Một tấm kính từ trên trời rơi xuống, người dân trong thị trấn bị mắc kẹt không thể thoát ra ngoài. Có thể là do người ngoài hành tinh gây ra không? Hôm nay mình giới thiệu một bộ phim sinh tồn đầy kịch tính, mời các bạn cùng đón xem. Một chú chim nhỏ chào đời tượng trưng cho một khởi nguồn cuộc sống mới, nhưng thực tế thì hoàn toàn ngược lại. Một người đàn ông lững thững đi giữa chốn đồng không, mông quạnh trên vai anh ta vác theo một cái xác không hồn. Chỉ thấy anh ta đào hố ném cái xác xuống rồi chôn vùi cái xác cùng mọi tội lỗi dưới lớp đất dày. Đây chẳng phải là đang tiêu hủy chứng cứ phạm tội hay sao? Tại đồn cảnh sát, nữ cảnh sát xinh đẹp Linda đang báo cáo cho đội trưởng biết tin một số người dân đã nghe thấy tiếng súng liên thanh. Bởi vì vậy người trong đồn cảnh sát bọn họ cần phải ra ngoài điều tra một chuyến. Big Jim nhàn nhã ngồi trong một quán nhỏ ven đường, vừa ăn bánh vừa uống cà phê, nhìn lơ ngơ ngồi giữa chợ mơ vậy chứ Big Jim lại là ủy viên thường vụ của thị trấn. Bên này đôi bạn trẻ vừa kết thúc trận chiến của một tình yêu nồng cháy. Người con trai đẹp trai tuấn tú nhưng đang trần như nhộng ngồi trên giường là James Rennie, con trai của Big Jim. Còn cô gái trẻ ngây thơ nhưng không trong sáng tên là Angie. Mặc dù cả hai người yêu nhau muốn chết đi sống lại nhưng chỉ vì một lý do nào đó mà không thể bên nhau. Người con gái đang bước đi vội vàng trên đường này là Julia Sungway, một nữ phóng viên mới được điều chuyển tới thị trấn công tác. Cô cũng là người nhận được tình báo về công tác điều tra việc vận chuyển khí propan tới thị trấn của bà lão. Đây là chiếc xe tải thứ tư vận chuyển khí propan tới thị trấn Chester S. Mill. Tuần trước đã có tới 6 xe tải lớn vận chuyển khí propan tới thị trấn. Phải biết propan là một chất cực kỳ dễ cháy. Một thị trấn nhỏ như Chester S. Mill lại cần nhiều khí propan như vậy là để chuẩn bị cho một bữa tiệc thịt nướng linh đình hay sao? Bởi vì vậy mà những người dân sinh sống trong thị trấn đều vô cùng lo lắng. Mặc dù người dân ở đây đã báo cảnh sát nhưng cảnh sát lại coi đó là chuyện hết sức là bình thường, người dân không phải phờ lo. Sau khi chôn vùi cái xác không hồn sâu dưới lòng đất, Dale thần không biết quỷ cũng bó tay .a còng nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Lúc này nữ cảnh sát xinh đẹp Linda cùng đội trưởng đang thong dong trên đường tới nơi xảy ra vụ nổ súng. Sau khi vô tình tiễn người khác về nơi chín suối, cứ hễ nhìn thấy cảnh sát là Dale giật mình thon thót. Dale hoảng sợ tới nỗi chuẩn bị sẵn một khẩu súng lục sẵn sàng chiến đấu. Người ngồi trong xe cảnh sát không ai khác chính là Linda ngờ nghệch và cảnh sát trưởng ngốc nghếch. Dale có tật giật mình, cứ tưởng hai người tới bắt mình tới đồn cảnh sát uống nước chè nên liên tục nhìn vào gương chiếu hậu. Hậu quả của việc mất tập trung là Dale suýt chút nữa đã đâm vào một đôi bò sữa đang ngắm cảnh giữa đường. Rồi xong quả này thì toang rồi bu em ạ. Dale hốt hoảng bẻ lái đâm vỡ tan hàng rào bên đường, phi thẳng vào trang trại. Cú quay xe khẩn cấp này khiến lốp xe của Dale nổ cái bùm, nhưng anh lại không mang theo lốp dự phòng. Lúc này từ trên cao bỗng truyền tới một tiếng nổ chói tai, đàn quạ đen bỗng bay tán loạn tìm nơi trú ẩn mới. Bên này cảnh sát trưởng Đúc cũng cảm thấy tim bỗng hụt một nhịp. Một trận cuồng phong quét qua trấn nhỏ, mặt đất cũng rung lắc liên hồi. Đột nhiên có một thứ gì đó trong suốt như thủy tinh từ trên trời rơi thẳng xuống thị trấn. Những đồ vật đang đứng ở ranh giới như con bò sữa hay ngôi nhà bỗng bị cắt làm hai ngay trước mắt Dale. Từ thở cởi trần bắn bi tới giờ đây là lần đầu tiên Dale được nhìn thấy một tảng thịt bò được cắt đôi hoàn hảo như vậy. Với bản tính tò mò lớn hơn con bò, Dale lập tức đưa tay lên chạm vào tấm kính. Trời đất quỷ thần ơi! Tấm kính có tích điện, nó giống như một rào chắn vô hình ngăn cách trấn nhỏ với thế giới bên ngoài. Trong khi Dale vẫn còn chìm sâu trong trạng thái hoang mang, Joe bỗng từ đâu bước tới lo lắng hỏi han anh. Khi Joe chạm vào tấm kính, anh cũng không thoát khỏi số phận bị điện giật giống Dale. Joe bàng hoàng khi nhìn thấy nhà kho đã bị chia làm hai ngả. Bên này cảnh sát trưởng Đúc cũng cảm thấy không ổn cho lắm khi máy trợ tim của ông có vấn đề. Điều đáng nói là chuyện này đột nhiên xảy ra kể từ khi tấm kính chắn rơi xuống. Lúc này hai người bỗng nhận được tin nhắn kêu gọi cứu trợ của đồng đội thông qua bộ đàm. Joe cho rằng một tấm kính vô hình đã bao lấy cả thị trấn đáng thương này. Lúc này từ trên trời cao bỗng rơi xuống một vài con quạ. Không những vậy, cổ của đám quạ này đều đã gãy ngang. Nếu đã nói như vậy thì tấm kính này hắn rất cao. Lúc này một chiếc máy bay đột nhiên bay ngang qua bầu trời thị trấn. Không ngoài dự đoán, chiếc máy bay xấu số đâm thẳng vào bức tường vô hình, phát nổ trong nháy mắt. Mảnh vỡ của máy bay rơi xuống dưới, suýt chút nữa tước đi quyền sống của Joe. Người dân trong thị trấn Chester S. Mill nhìn thấy máy bay bỗng nhiên phát nổ thì không khỏi bàng hoàng. Sau khi chứng kiến toàn bộ sự việc, có lẽ Big Jim đã cảm nhận được điều chẳng lành, lập tức lái xe tới hiện trường. Bên này Joe và Dale nhanh tay nhanh mắt cũng nhặt được một chiếc túi xách. Ngay sau khi nhận tin cứu viện, một chiếc xe cứu hỏa lao như bay tới thị trấn Chester S. Mill. Thấy vậy, Dale nhanh chóng lao ra giữa đường ngăn không cho chiếc xe lao thẳng vào tấm kính. Người lính cứu hỏa già tính nóng như kem, tưởng Dale giở người liền lao xuống xe định tẩn anh một trận lên bờ xuống ruộng. Kết quả ông lao thẳng vào bức tường trong suốt, gãy cả xương mũi. Tại đài phát thanh của thị trấn, hầu hết các kênh tin tức đều đã bị mất sóng. Hiện tại chỉ có duy nhất kênh tin tức địa phương do anh Tóc Xoăn chủ trì có thể lên sóng. Rõ ràng chuyện này không phải do mất điện được, vì họ có máy phát điện cỡ lớn cơ mà. Khi nữ cảnh sát Linda và cảnh sát trưởng Đúc tới hiện trường thì mọi thứ đã rối như nùi rẻ. Bây giờ điều hai người quan tâm không phải là Dale với gương mặt gian hết phần thiên hạ, mà chính là tấm kính vô hình ngăn cách thị trấn. Tấm kính dày tới nỗi khiến người trong trấn không thể nào nghe thấy âm thanh từ bên ngoài. Vì vậy Linda và bạn trai chỉ có thể bịn rịn nhìn nhau mà không thể nói lời yêu thương. Cuối cùng Big Jim cũng đã đánh con xe chiến của mình tới ranh giới ngăn cách thị trấn. Cảnh sát trưởng Đúc và Dale lập tức lấy ra bản đồ nghiên cứu đường đi khúc khuỷu loanh quanh tới trấn nhỏ. Trong lúc nước sôi lửa bỏng, cô phóng viên Julia còn ưỡn ẹo tới trục trạch các kiểu. Nhưng Julia vừa tới nơi còn chưa kịp hành nghề đã bị Linda chiếm giữ phương tiện di chuyển. Linda cần chiếc xế hộp của Julia để đi kiểm tra những nơi bị ngăn cách bởi tấm kính bí ẩn. Julia không còn cách nào khác đành phải tập trung khai thác thông tin từ Dale.
Bên này Hugh cùng hội chị em chuẩn bị đưa con gái tới trại huấn luyện thì thấy một vài chiếc xe cảnh sát lao như bay ngang qua. Lúc này họ vẫn không hề hay biết về mái vòm khổng lồ. Liệu tấm kính đột ngột từ trên trời rơi xuống này có khả năng tự tan biến vào hư vô không? Trong khi Julia hỏi Dale vô số những câu hỏi trên trời dưới biển, hai người bất ngờ nhìn thấy một người phụ nữ bị tấm kính trong suốt cắt đứt đôi cánh tay. Thấy vậy hai người vội vàng đưa cô gái tới bệnh viện cứu chữa. Trong khi đó Big Jim đã tới đài phát thanh của thị trấn, thông qua đài phát thanh thông báo tin khẩn tới mọi người trong trấn. Ông cần báo cho mọi người biết về sự tồn tại của cái mái vòm quái quỷ này và sự nguy hiểm của nó. Sau khi nghe tin từ đài phát sóng, Hugh cùng đồng bọn chỉ nghĩ đây là trò đùa dai của Big Jim. Đúng lúc này một chiếc container vô tình đâm vào tấm kính. Đầu xe nát bét như con tép, nhìn thảm thương vô cùng. Cảnh tượng trước mắt khiến Hugh tức tốc đạp chân phanh lao xuống xe kiểm tra tình hình chỉ trong một giây. Nori đột nhiên ngã lăn quay ra đất, miệng sùi bọt mép nhưng vẫn không ngừng nói những lời nói vô tri khó hiểu. Lẽ nào Nori đang nói chuyện với người ngoài hành tinh hay sao? Sau khi bị đuổi khỏi hiện trường vì còn quá non và xanh, Joe tức tốc chạy về báo cho mẹ biết về sự tồn tại của mái vòm. Tuy nhiên trong nhà chỉ có chị gái Joe, cũng chính là Angie, cô gái leo núi cùng James ở đầu phim. Lúc này mẹ của hai người đang dùng bữa ở bên ngoài mái vòm. Nói cách khác, hai chị em Angie chỉ còn có nhau. Bên phía bệnh viện hiện đã chật kín người. Dale và Julia cũng đã đưa cô gái xấu số đang yên đang lành thì cụt tay như dương quá tới bệnh viện. Mặt khác, nữ cảnh sát xinh đẹp Linda cũng đã dựng rào chắn trên một con đường bị chia cắt làm hai bởi vòng kính. Sau khi nghe ngóng được tin nóng, phóng viên lập tức nhao nhao kéo tới đưa tin về mái vòm khổng lồ, nhưng họ không thể nào tiếp cận được với những người bên trong thị trấn Chester S. Mill. Cùng lúc đó, quân đội cũng đã kéo tới phong tỏa xung quanh. Nhân viên của đội cứu hộ cũng mang theo đủ loại máy móc tới với mong muốn phá vỡ lớp kính nhưng cũng uổng công vô ích. Sau khi đưa cô gái xấu số tới bệnh viện, Dale ra ngoài hít thở không khí. Anh vẫn không thể tin vào những gì đang diễn ra trước mắt mình. Lúc này cô y tá Angie đột nhiên chạy tới xin lửa để hút điếu thuốc giải khuây. Cảnh tượng này đã bị James đứng từ xa chứng kiến tất cả. Mọi người trong trấn Chester S. Mill đều biết James là ông hoàng ghen tuông. Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, James cho rằng Angie đang cắm sừng mình. Đúng lúc này, Hugh và cô bạn thân hớt hải đưa Nori tới bệnh viện. Thấy Nori vẫn đang giật đùng đùng, Angie vội vàng dìu cô tới phòng cấp cứu. Buổi tối, Big Jim lại tới tìm cảnh sát trưởng Đúc để bàn chút chuyện riêng. Từ cuộc trò chuyện của hai người có thể nhận thấy việc vận chuyển khí propan vào thị trấn có liên quan tới Big Jim. Thật tình cờ khi nguồn nhiên liệu khổng lồ này lại được tích lũy trước khi thảm họa xảy ra không bao lâu. Liệu hai người đàn ông này có liên quan tới tấm kính vô hình không? Thông qua cục bắt sóng khổng lồ, người của đài phát thanh vô tình nghe được âm thanh giống như tiếng nói của người ngoài hành tinh. Nghe thì có vẻ hoang đường nhưng nghĩ lại thì cũng vô cùng hợp lý. Lúc này cơ quan chức năng thông báo tấm kính ngăn cách có thể cao tới 600.000 km. Mọi người gọi thứ quỷ quái này là mái vòm. Trong khi Dale đang lấy khẩu súng được giấu trong chiếc xe nát của mình thì James bất ngờ xuất hiện phía sau anh. Đang yên đang lành, James lại nói bản thân cực kỳ ghét loại người đập chậu cướp hoa như Dale. Nếu không phải Julia kịp thời xuất hiện thì có lẽ hai người đàn ông đã lao vào đánh nhau bôm bốp như thị nở giã gạo với Chí Phèo. Bởi vì Dale chỉ là một gã lang thang như mèo hoang chó dại, chẳng có chốn dung thân, cho nên Julia đã mời anh tới nhà mình. Dù sao thì chồng Julia cũng đã mất tăm mất tích nên nhà cũng còn chỗ trống. Lúc này người dân trong thị trấn Chester S. Mill vẫn lạc quan yêu đời tổ chức tiệc lửa bên rìa mái vòm. Joe và đồng bọn có vẻ khá hào hứng với chiếc mái vòm bỗng từ trên trời rơi xuống này. Joe cho rằng mái vòm không thể xuất hiện từ hư không, chắc chắn có một công tắc khởi động cái mái vòm quái quỷ này. Nghĩ là làm, Joe lập tức lên kế hoạch truy tìm công tắc kích hoạt mái vòm. Không ngờ lúc này Joe đột nhiên ngã lăn quay ra đất, miệng không ngừng lẩm bẩm ngôi sao hồng đang rơi, ngôi sao hồng đang rơi thành hàng. Đêm đó, sau khi Angie trở về nhà sau một ngày tất bật tại bệnh viện, một người đàn ông bí ẩn đột nhiên xuất hiện phía sau lưng cô. Bất ngờ chưa bà già, người đàn ông bí ẩn lại là James, bạn trai Angie. Anh muốn bắt cóc bạn gái của mình chỉ vì bản tính ghen tuông trời phú. Trong lúc hai người xô xát, Angie bị đánh bất tỉnh nhân sự. Cùng lúc đó, cảnh sát trưởng Đúc thông báo thị trấn Chester S. Mill không những bị cô lập với thế giới bên ngoài mà hiện đang có 12 người mất tích. Không những vậy, cho tới hiện tại vẫn không một ai biết cách phá vỡ tấm kính quái quỷ này. Sau khi tỉnh lại từ cơn mê, Angie ngơ ngác ngỡ ngàng nhận ra bản thân đã bị James bắt nhốt. Thông qua lời nói của James, Angie nhận ra cô đang bị nhốt dưới phòng trú ẩn của cha anh. Phòng trú ẩn đã được xây dựng từ lâu, chứng tỏ vòm kính bí ẩn này có liên quan tới Big Jim. James bắt nhốt Angie dưới này cũng chỉ vì muốn bảo vệ cô mà thôi. Chắc hẳn James cũng biết rất rõ nguyên nhân xuất hiện mái vòm che phủ cả thị trấn. Xem ra hai cha con James không hề đơn giản như đan dổ. Nói cách khác, hai người chính là nhân vật phản diện của bộ phim. Sau khi được Julia đưa về nhà, Dale vô tình nhìn thấy ảnh chồng cô. Gheo bất ngờ chưa bà già, có chết Dale cũng không ngờ chồng Julia chính là người bị anh tiễn đi chầu Diêm Vương. Good job baby, đã đưa người ta lên bàn thờ ăn chuối cả nải ăn gà cả con, lại còn gian díu díu với vợ người ta. Cùng lúc đó, cảnh sát trưởng Đúc cùng Linda đang đi điều tra xung quanh tấm kính. Một năm trước, Đúc đã từng bị một năm trước truy sát vì một thứ đáng sợ gì đó có liên quan đến thị trấn. Đang nói dở chuyện thì ông tò mò vươn tay ra sờ thử tấm kính. Máy trợ tim trong người ông đột nhiên nổ tung. Đúc chưa kịp nói hết câu đã ra đi mãi mãi. Đã kể từ ngày thứ hai kể từ khi mái vòm xuất hiện, toàn bộ thị trấn Chester S. Mill bị cô lập với thế giới bên ngoài, không điện không mạng, không có cách thức liên lạc với người khác. Liệu hàng vạn hàng ngàn người dân trong trấn sẽ làm cách nào để trốn thoát khỏi nơi này đây? Dale, một kẻ lang thang như mèo hoang chó dại, không có trốn dung thân, sau khi tiễn chồng Julia đi chầu Diêm Vương thì vẫn ăn nhờ ở đậu lại nhà cô. Thật lòng Dale cũng không muốn kết liễu cuộc đời trai trẻ của chồng Julia.
Ban đầu Dale chỉ muốn cho bộ nhá của chồng Julia đi tập thể dục quên đường đi lối về, sau đó lấy lại đồ cho ông chủ. Ai ngờ anh ta lại chĩa súng vào đầu Dale. Trong lúc hai người giao lưu võ thuật, Dale đã vô tình tiễn chồng Julia về nơi chín suối. Cũng bởi vì chuyện này mà Dale ám ảnh đến nỗi đêm nào cũng mơ thấy chồng Julia về đòi mạng. Trong cơn mơ màng, Dale gào thét to đến nỗi Julia ngủ ở phòng bên cạnh cũng phải giật mình tỉnh giấc. Sau khi chắc chắn không có chuyện gì xảy ra, Julia mới yên tâm quay về phòng ngủ đánh một giấc tới tận sáng. Lúc này Dale đột nhiên phát hiện chiếc vòng cổ đánh dấu thân phận anh vẫn luôn mang theo bên mình đột nhiên biến mất. Nghĩ đi nghĩ lại, Dale chợt nhớ ra anh đã làm mất chiếc vòng trong lúc đánh nhau với chồng Julia. Bên này, nữ cảnh sát xinh đẹp Linda vừa khóc lóc thảm thiết vừa ôm cảnh sát trưởng đang bị thương nặng vào trong lòng. Cuối cùng lực lượng cứu hộ cũng đã tới. Cảnh sát phát hiện tất cả đồ điện tử khi tiếp xúc với bề mặt kính sẽ bị ảnh hưởng, thậm chí là phát nổ như máy trợ tim của Đúc. Đúc đã ngỏm củ tỏi không còn, cảnh sát trưởng trật tự thị trấn sẽ rơi vào trạng thái hỗn loạn như ong vỡ tổ. Trước đó, Joe đột nhiên lên cơn động kinh quằn quại như cá cắn câu, miệng không ngừng lẩm bẩm những từ ngữ kỳ quái. Cùng lúc này, người dân trong thị trấn bắt đầu công cuộc đào bới, nhưng lớp kính cứ như vực sâu không đáy, việc đào bới căn bản không có tác dụng. Vì vậy, Joe và người anh em vào sinh ra tử quyết định sử dụng lượng rác để đo độ sâu và chiều cao của tấm kính quái quỷ này. Chính phủ khẳng định lửa không có tác dụng với bề mặt mái vòm, nhưng mái vòm cũng không có chất phóng xạ. Bức tường vô hình này chỉ đang cố nhốt những người dân trong thị trấn Chester S. Mill lại, chứ nó hoàn toàn vô hại. Vì vậy, người dân trong thị trấn cần hết sức bình tĩnh. Đài phát thanh quyết định chôn vùi tin tức quan trọng này không cho ai biết. Trên thực tế, thị trấn Chester S. Mill cũng chưa bị cô lập hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Họ vẫn còn một chiếc máy phát điện giúp cuộc sống của người dân bình thường hóa hơn một chút. Đúng lúc này, Big Jim vô tình gặp Hugh cùng người vợ đồng tính của mình tại quán cà phê. Đi cùng hai người họ còn có một cô con gái ngỗ ngược sức sược. Ba người họ chỉ vô tình đi ngang qua thị trấn, sau đó bị phong ấn tại đây. Nữ cảnh sát Linda hớt hải chạy tới báo tin về sự ra đi bất ngờ của cảnh sát trưởng Đúc. Ngày hôm sau, Julia điên cuồng ném bóng chày vào tấm kính nhưng cũng vô ích. Mặc cho Julia điên cuồng chửi bới, những người lính bên ngoài cũng không nghe không trả lời cô. Bây giờ cho dù Julia có nhảy thoát y thì họ cũng không quan tâm. Mọi thứ diễn ra khiến Julia nghi ngờ mái vòm chính là một thử nghiệm của chính phủ. Những người dân vô tội trong thị trấn Chester S. Mill chỉ là chuột bạch mà thôi. Julia không quan tâm bản thân đang bị phong ấn bên dưới mái vòm. Điều cô lo lắng là chồng cô đang lưu lạc bên ngoài không biết sống chết như nào. Khi nhìn thấy anh lính trẻ đang thông báo tình hình, Julia quyết định tới đài phát thanh một chuyến để xem có tin tức gì từ chính phủ không. Bên này, Angel vẫn bị James nhốt dưới hầm sâu không thấy ánh mặt trời. Nhân lúc James mang cơm tới, Angel đã dùng vali đánh lén anh, sau đó co giò bỏ chạy thoát thân. Nhưng bất ngờ chưa bà già, cánh cửa này đã mở ra, vẫn còn một cánh cửa nữa đang đóng chặt. Giờ thì tốt rồi, James một lần nữa vác Angel như bao cát quay về căn phòng. Lần này anh ta còn cẩn thận dùng xích khóa chân cô lại cho chắc ăn. Cho dù James muốn bảo vệ Angel nhưng anh làm như vậy là sai quá sai rồi. James trời sinh bản tính ghen tuông hơn người, cho rằng Angel đang đội cho mình một chiếc mũ xanh chỉ vì anh đã tận mắt nhìn thấy Angel xin lửa của người đàn ông khác. Vì muốn trốn thoát khỏi cái nơi quái quỷ này, Angel thẳng thắn thừa nhận bản thân đang gian díu díu mập mờ với Dale. Cũng đúng thôi, chuyện chăn gối của James quá kém, Angel không thể nào chấp nhận nổi. Mặc cho Angel nói nhăng nói cuội, James vẫn không thay đổi quyết định. Đứng trước cái xác không hồn của cảnh sát trưởng, Linda nước mắt hai hàng nói ra nỗi lòng của mình. Trước khi ngỏm củ tỏi, Đúc dường như muốn kể cho cô nghe những bí mật kinh hoàng của thị trấn Chester S. Mill. Linda còn chưa nói hết câu chuyện thì mục sư của thị trấn bước tới. Nghĩa trang thì nằm bên ngoài mái vòm, nhà xác thì đã chật kín. Giờ đây ông ta không biết phải xử lý xác chết như thế nào. Big Jim nhắc nhở ông ta chú ý lời ăn tiếng nói vì đây không phải một cái xác bình thường mà là xác của cảnh sát trưởng Đúc. Sau khi Linda rời đi, Big Jim đã cho mục sư biết thế nào là lễ hội bởi biểu hiện như xào ke quá liều của ông ta. Chỉ vì một chút sơ sót của mục sư mà mọi chuyện suýt chút nữa đã bị lộ. Không ngờ Big Jim lại lợi dụng thân thế của mình để buôn hàng nóng trong thị trấn. Không những vậy, cảnh sát trưởng Đúc cũng có liên quan tới vụ buôn bán khí propan. Cả hai quyết định dọn dẹp mớ hỗn độn này mà không để lại một chút dấu vết nào. Lúc này Joe đang lợi dụng lượng rác để áng chừng độ cao của mái vòm. Sau khi tính toán, Joe cho rằng mái vòm có độ cao khoảng 10 dặm. Điều này đã vô tình va phải sự chú ý của Dale, một người vô tình đi ngang qua. Dale khen Joe rất thông minh nhưng làm như vậy cũng chẳng có tác dụng gì. Trong khi đó, nhân viên của đài phát thanh vẫn đang cố gắng dò la tin tức từ bên ngoài. Nhìn thấy Julia thần không biết quỷ cũng bó tay.com xuất hiện ở đài phát thanh, hai người chỉ biết ngơ ngác ngỡ ngàng. Khi Linda tới đồn cảnh sát, cô vô cùng ngạc nhiên khi thấy có bóng người lấp ló trong văn phòng cảnh sát trưởng. Hóa ra đó chỉ là Big Jim chứ không phải quân trộm cướp nào cả. Linda thắc mắc Big Jim tới đây để làm cái quái gì. Big Jim viện cớ tới tìm di chúc của Đúc để đánh lạc hướng Linda. Bởi vì Đúc không con không cái cũng không có người thân thích, cho nên ông đã để lại toàn bộ tài sản cho Linda. Thấy mớ tài sản từ trên trời rơi xuống, Linda xúc động bật khóc. Sau khi rời khỏi đồn cảnh sát, Big Jim liền thở phào nhẹ nhõm. Big Jim chắc chắn Đúc không giấu chứng cứ vụ buôn bán propan ở đồn cảnh sát. Bởi vậy họ cần đi theo Linda tới nhà Đúc, lục tung căn nhà của ông lên để tìm kiếm. Nghĩ là làm, hai người lập tức bám theo Linda luôn cho nóng. Bên này Julia vẫn đang thắc mắc không hiểu vì sao người của đài phát thanh có thể nghe được thông tin từ bên ngoài. Hóa ra cô béo đã phát minh ra bộ chuyển đổi tần số sóng giúp cô có thể nghe được tin tức từ bên ngoài. Lúc này chính phủ lại báo tin tia laser cũng không thể xuyên qua lớp kính ma quái bao trùm thị trấn Chester S. Mill.
Với bản tính hóng hớt của một phóng viên, Julia liền báo cho mọi người biết bí mật được chôn giấu trong đài phát thanh. Điều này khiến gia đình nhà Hugh không khỏi lo lắng liệu bọn họ có bị mắc kẹt tại đây cho tới khi chút hơi thở cuối cùng không. Người dân trong thị trấn cũng lo lắng một ngày nào đó mái vòm sẽ sụp xuống, một ngày nào đó họ sẽ không còn không khí để mà hít thở. Linda trấn an mọi người chỉ cần tất cả bình tĩnh thì mọi chuyện đâu sẽ có đó như thịt chó có mắm tôm. Sau khi sự thật được bà Tám Julia công bố, không chỉ có người dân hoang mang mà một nam cảnh sát cũng đã mất khả năng khống chế cảm xúc. Chuyện này khiến Linda cảm thấy áp lực đè nặng trên đôi vai gầy. Lúc này mục sư đột nhiên bước tới chào hỏi Linda. Nhìn thì rất chào hỏi nhưng thật ra hắn ta đang ăn cắp chìa khóa nhà cảnh sát trưởng Đúc. Trên đường tới nhà cảnh sát trưởng, Big Jim vô tình nhìn thấy một chiếc máy xúc đang đào hầm tìm đường ra ngoài. Big Jim vội vàng chạy tới cản lại bởi tấm kính quỷ quái này sẽ khiến máy múc phát nổ. Nếu anh không muốn ăn chuối cả nải ăn gà cả con thì mau chóng dừng hành động điên rồ này lại. Trong khi Joe và người anh em Chí Cốt đi do thám tình hình đã nhìn thấy mọi người bên ngoài đang không ngừng tưới nước lên tấm kính. Joe đưa tay lên sờ thử thì phát hiện mái vòm giống như một tấm lưới dày. Nước có thể xuyên qua tấm kính nhưng chỉ là một lượng rất ít. Chính vì vậy con người không thể đi qua mái vòm vì cơ thể chúng ta chỉ có 70% là nước. Bên này Dale bắt đầu tích trữ thuốc lá bởi anh cho rằng nguồn hàng này rất nhanh cạn kiệt. Khi Dale đang thanh toán đã vô tình nhìn thấy con gái của Hugh đang thó một món hàng gì đó. Có lẽ vì không làm mà muốn có ăn cho nên cô nàng đã chọn con đường ăn cắp. Dale không những không khuyên nhủ cô bé mà còn dặn cô bé giấu cho kỹ. Ngay khi Dale rời khỏi cửa hàng tiện lợi, James đã bám theo anh như âm hồn bất tán. Tại đài truyền hình mọi người nghe đồn đến chính phủ cũng không biết chất liệu tạo nên tấm kính là cái quái quỷ gì. Điều này chứng tỏ chính phủ không liên quan tới mái vòm ngăn cách thị trấn Chester S. Mill. Chính phủ không làm, người dân không làm, vậy ai mới là người tạo ra mái vòm đây hả, người ngoài hành tinh? Cùng lúc đó Dale lò dò tới nơi đã tiễn chồng Julia đi chầu Diêm Vương. Khi Dale vừa nhặt chiếc vòng cổ đánh dấu thân phận lên thì James bỗng thù lù xuất hiện trước mặt. James thắc mắc đây có phải là nơi Dale và Angie thường xuyên gian díu díu mập mờ hay không. James giống như ếch ngồi đáy giếng không ngừng khiêu khích Dale mà không biết bản thân sẽ phải nhận cái kết đắng như thế nào. Sau một hồi lục tung nhà cảnh sát trưởng Đúc, cuối cùng mục sư cũng tìm thấy biên lai buôn bán propan. Ông ta chỉ muốn đốt cháy biên nhưng vô tình đã đốt luôn căn nhà. Trong lúc cùng bạn bè khám phá sự thật về mái vòm, Joe vô tình phát hiện một người đàn ông xấu số bị mái vòm cắt làm đôi. Thấy cách đó không xa bỗng có một luồng khói đen kịt, hai người lập tức chạy tới hóng hớt cho bớt buồn. Trên đường đi, Linda bất ngờ bị anh đồng nghiệp thần kinh Dung Dinh chặn đường. Sau xe anh chứa đầy súng trường, anh cảnh sát khẳng định chỉ một vài ngày nữa thôi Chester S. Mill sẽ rơi vào trạng thái hỗn loạn hơn bao giờ hết. Trong lúc mấy người đang nói ba xàm ba láp, Dale bỗng xuất hiện. Còn chưa kịp thẩm vấn, ba người đã nhận được tin báo nhà của cảnh sát trưởng Đúc bị cháy. Không còn cách nào khác, ba người đành phải đưa Dale đi theo. Cùng lúc đó Big Jim cũng nhận được tin báo. Big Jim chỉ yêu cầu mục sư tiêu hủy chứng cứ thôi, không ngờ ông ta lại đốt cả căn nhà. Ngọn lửa cần được dập tắt ngay lập tức, nếu không nó sẽ lan rộng, Chester S. Mill sẽ chìm trong biển lửa. Dale hớt hải yêu cầu mọi người đi tìm tất cả những đồ vật có thể chứa nước. Sau đó Linda ngầu như trái bầu lao vào biển lửa cứu mục sư. Cũng may là ngọn lửa không lớn lắm, nếu không mục sư đã phải đi chầu Diêm Vương rồi. Sau khi Linda thành công giải cứu mục sư, thùng chứa propan phía sau nhà bỗng phát nổ. Lúc này ngọn lửa càng lúc càng lan rộng. Thấy mọi người xếp thành một hàng dài khó khăn nhọc nhằn truyền từng xô nước để dập lửa, Big Jim quyết định lái máy múc tới nghiền nát căn nhà. Đây là cách dập tắt ngọn lửa nhanh nhất có thể. Bên này Angie vẫn đang cố gắng thoát khỏi xiềng xích của James. Cuối cùng James cũng đã quay trở lại nhưng anh ta nhất quyết không chịu cởi trói cho Angie. James bốc phét mình đã tiễn Dale về nơi chín suối nhưng Angie đâu có tin. James hy vọng sau chuyện này hai người có thể gương vỡ lại lành, nhưng mơ mộng hão huyền vừa thôi bé ơi. Ngọn lửa cuối cùng cũng được dập tắt, suýt chút nữa toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill đều đã trở thành thịt nướng cả con. Sau cùng mục sư phải viện cớ tới nhà Đúc chuẩn bị đồ đạc cho tang lễ của ông để đánh lạc hướng Linda. Sau thảm họa tàn khốc này, người dân trong trấn nhỏ cũng đoàn kết hơn rất nhiều. Tất cả mọi người đều vô cùng biết ơn Big Jim. Big Jim cũng vô cùng hào hứng với cảm giác được thần tượng hiện tại. Ngay khi Big Jim đang cổ vũ tinh thần của mọi người trong thị trấn, anh cảnh sát thần kinh Dung Dinh lại bất ngờ lên tiếng. Anh cảnh sát hốt hoảng vì mái vòm đã giữ luồng khói lại không có cách nào thoát ra. Anh rút súng ra bắn vào tấm kính nhưng viên đạn bắn vào tấm kính lại đập ngược trở lại cướp mạng anh đồng nghiệp đang đứng cạnh đó. Rồi xong, kèo này toang rồi bu em ạ. Thấy vậy Dale lập tức chạy nhanh như ăn cướp tới quyết sống mái với viên cảnh sát thần kinh Dung Dinh. Sau 3 ngày bị phong ấn bởi tấm kính ma quái, người dân thị trấn Chester S. Mill đã dần quen với sự tồn tại của mái vòm. Thậm chí những cậu thanh niên trai tráng trong trấn còn lợi dụng độ cong của mái vòm để trực ván. Joe ngồi một bên xem lại video Dale khống chế viên cảnh sát tinh thần không ổn định. Đột nhiên Joe có linh cảm Dale là một đặc vụ. Bên này Dale đang cùng Julia lái xe quay về nhà. Trong lúc nói chuyện, Dale nhận ra Julia khao khát được gặp lại chồng. Julia không hề biết rằng chính người ngồi bên cạnh cô đã tiễn chồng cô đi chầu Diêm Vương. Khi hai người tới đồn cảnh sát, xung quanh đã chật kín toàn người là người. Nếu không phải có Big Jim ngăn cản, có lẽ viên cảnh sát thần kinh Dung Dinh kia đã bị người dân vây quanh dạy dỗ cho biết thế nào là lễ hội. Bên này Nori, con gái Hugh, chủ động tới bắt chuyện Joe để hỏi chỗ sạc điện thoại. Mỡ đã dâng lên tận miệng, Joe ngại gì mà không hút cơ chứ. Joe dẫn Nori về nhà mình nghỉ chỉ vì ở nhà có máy phát điện. Lúc này Linda đã đưa viên cảnh sát thần kinh Dung Dinh vào trại giam để hắn tự hối cải. Ai ngờ thằng cha này lại giả vờ lên cơn hen suyễn để Linda mở cửa, sau đó đánh cô bất tỉnh nhân sự. Sau khi nhốt Linda như một con thú trong trại giam, hắn liền co giò bỏ chạy.
Big Jim vẫn luôn trách mắng James bởi anh không có mặt tại hiện trường vụ cháy. Thân là ủy viên hội đồng của thị trấn Chester S. Mill, ông không chấp nhận việc con trai mình làm ngơ trước biến cố của thị trấn. Đang chuẩn bị bộc phát mắng con trai té tát thì Big Jim bất ngờ nhìn thấy vết thương dày như mạng nhện trên mặt James. Hỏi mới biết James vừa mới bị Dale đánh thành kẻ có máu mặt. Nghe vậy Big Jim liền bênh vực con trai vô điều kiện. Ông không hề biết chính James là người đã đánh thức con chó trong người Dale. Ông cũng không hề biết James đang nhốt Angel dưới hầm trú ẩn. Angel bị nhốt dưới phòng trú ẩn cả ngày chẳng biết làm gì ngoài nghe radio hóng hớt drama bên ngoài. James mang thức ăn xuống dưới hầm nhưng anh căn bản không có ý định thả Angel. Đột nhiên Angel nghĩ tới việc trốn ra ngoài mái vòm bằng đường hầm sâu dưới mặt đất. Trước đó đã từng có người có suy nghĩ như vậy nhưng họ đã từ bỏ vì mái vòm quá sâu. Thấy James xuống, Angel liền nói cho anh nghe suy nghĩ táo bạo của mình. Bọn họ có thể trốn ra ngoài bằng đường hầm sâu dưới nhà máy xi măng. Đây từng là căn cứ bí mật của hai người. James chiều bạn gái thứ hai thì không ai dám chủ nhật. Anh quyết định làm theo kế hoạch của Angel cho cô rửa lòng. Giờ đây chỉ còn duy nhất mục sư biết chuyện Big Jim buôn hàng cấm. Vì vậy nếu mục sư không ngoan ngoãn làm theo lệnh của Big Jim thì ông sẵn sàng tiễn mục sư đi chầu Diêm Vương. Julia và Dale vừa tới đài phát thanh đã thấy anh tóc xoăn đang thong dong bên ngoài. Có lẽ giữa Dale và anh tóc xoăn có một bí mật khủng khiếp nào đó, vì vậy vừa nhìn thấy anh tóc xoăn Dale đã kiếm cớ rời đi. Bên này nhìn thấy Big Jim đi ngang qua, Linda vội vàng gọi anh tới cứu. Sau khi được thả ra, Linda phát hiện viên cảnh sát thần kinh Dung Dinh đã ăn cắp một khẩu súng trường. Linda quyết định sẽ tới khu rừng bí ẩn phía sau thị trấn nơi anh cảnh sát thường săn bắn. Trong nhà hàng, Hugh đang lo sốt vó vì cả ngày trời không thấy bóng dáng của báo thủ Nori. Trong lúc mải mê phát tin tức về mái vòm khổng lồ, Julia bỗng nhìn thấy James đang vội vàng tới nơi mà anh muốn đến. James là cậu ấm nhà ủy viên Big Jim. James biết rất nhiều thông tin nội bộ nhưng có trời mới hỏi được anh. Big Jim tới quán cà phê thông báo cho cả thị trấn biết tin viên cảnh sát thần kinh Dung Dinh đã bỏ trốn. Hiện Big Jim cần lập một nhóm truy tìm tung tích của anh cảnh sát điên. Hai ông lão tuổi khá cao nhưng sức không hề yếu lập tức xung phong tham gia. Qua cách cầm súng của Dale, thêm vào đó là những vết thương chằng chịt trên tay anh, Big Jim chắc chắn Dale là một bàn tay vàng trong làng đánh đấm. Điều quan trọng nhất lúc này là tìm thấy viên cảnh sát điên. Vì vậy Big Jim đã mời Dale tham gia vào nhóm săn người. Không bao lâu sau, cả nhóm đã tìm thấy xe của viên cảnh sát bên rìa rừng. Sau một hồi tìm kiếm, Big Jim nhìn thấy dấu chân bên đường. Ông đang định dẫn cả nhóm lần theo dấu chân tìm kiếm thì Dale đã ngăn mọi người lại. Bởi vì viên cảnh sát điên đó đã từng được quân đội huấn luyện chuyên nghiệp cho nên dấu chân đó chắc chắn là giả. Mặt khác, toàn bộ cành cây ở phía đối diện đều bị gãy. Cả nhóm quyết định chuyển hướng tìm người. James thong dong đi tới nhà máy xi măng mà không hề hay biết Julia vẫn luôn bám theo anh dai như đỉa đói. Julia đi theo James xuống tận dưới đáy hầm. Lúc này nữ cảnh sát xinh đẹp Linda cũng đang loanh quanh luẩn quẩn trong rừng. Bốn phía đều bị bao vây như vậy, e rằng anh cảnh sát thần kinh Dung Dinh kia muốn trốn cũng khó mà trốn được. Mặc cho hai người mẹ ráo riết tìm kiếm, Nori vẫn thong dong ở lại nhà Joe tận hưởng điện và đồ ăn thức uống miễn phí. Khi hai người đang nói chuyện vui vẻ thì đột nhiên bạn của Joe dẫn theo hai cô gái tới sạc nhờ điện thoại. Đúng là khổ vì bạn khốn nạn vì đàn bà mà. Cùng lúc đó Big Jim và những người trong nhóm đã tìm thấy anh cảnh sát điên. Bởi vì tiếng bước chân quá lớn cho nên một tình nguyện viên đã không may bị anh cảnh sát bắn vào đùi. Phải nói anh cảnh sát ngày nhìn thì ngơ ngơ nhưng thực chất lại là một cao thủ đầu mưng mủ. Cũng chính vì lý do này Big Jim đã yêu cầu hai tình nguyện viên dắt díu nhau quay về thị trấn trước khi chuyện tồi tệ hơn xảy ra. Mọi thứ ở đây cứ để cho ông và Dale giải quyết. Bên này James đã đi xuống tận dưới đáy hầm nhưng vẫn không thể thấy lối ra. Mái vòm thật sự rất sâu. James suýt chút nữa bị thương bởi chiếc đèn pin trên tay nhưng cũng may mà đã có Julia ngăn lại. James không hiểu vì sao Julia cứ bám theo anh như âm hồn bất tán như vậy. Nhưng Julia đi theo anh cũng chỉ vì mong muốn tìm thấy lối thoát mà thôi. Mang theo chút ảo tưởng sức mạnh của một chàng trai tuổi mới lớn, James điên cuồng đấm đá tấm kính nhưng chẳng ích gì. Sự thật chứng minh James có đấm thế đấm nữa cũng chỉ đau tay thêm mà thôi. Lúc này James bỗng nhớ tới một vấn đề nghiêm trọng. Hai người không có đèn pin, còn tầng hầm này thì chẳng khác gì một cái mê cung. Làm cách nào để James và Julia an toàn ra ngoài bây giờ? May mà Julia có mang theo bao diêm, bọn họ có thể dựa vào hướng gió thổi để dò lối ra. Trong khi Linda lang thang trong rừng tìm kiếm dáng hình của đồng đội thì một con lợn rừng đột nhiên xuất hiện. Cô sợ hãi rút súng ra định bắn thì con lợn lại chạy về hướng khác. Đúng là đồ con lợn. Nhờ ơn nhờ phúc cái miệng bô bô của anh bạn tóc dài mà mọi người nhao nhao kéo đến nhà Joe dùng ké tí điện. Vì vậy mà thế giới riêng chỉ có đôi ta của Joe cũng biến mất. Lúc này bạn Joe bắt đầu tận dụng nguồn điện hiếm hoi để kinh doanh. Chỉ cần bỏ ra 5 đô bạn sẽ được sạc điện thoại thoải mái trong vòng 5 phút, rồi là thoải mái giữa trưa. Thấy vậy Nori liền lên tiếng phản đối chiêu trò kinh doanh bẩn thỉu này. Đương nhiên Joe không thể khoanh tay đứng nhìn người tình trong mộng bị một gã đô con bắt nạt được. Khi hai bên chuẩn bị lao vào xanh chín một phen thì ổ điện bỗng dưng phát nổ. Mặc dù không có trận chiến nào xảy ra nhưng nguồn điện cuối cùng cũng đã bị cắt. Thấy vậy mọi người lũ lượt kéo nhau ra về. Cùng lúc đó phía sâu dưới đáy hầm, Julia và James đang bàn tán về Dale. James khẳng định Dale không phải là một người đơn giản. Kể từ khi Dale xuất hiện, thị trấn Chester S. Mill xinh đẹp đã gặp biết bao rắc rối. Không những vậy, James còn nói dối rằng Dale đã vô duyên vô cớ đánh anh thành kẻ có máu mặt. Khi que diêm cuối cùng cháy hết, hai người cũng đã tìm thấy lối ra thành công thoát khỏi nơi quỷ quái này. Bên này Big Jim đang truyền bá tư tưởng cá lớn nuốt cá bé cho Dale. Trong khi Big Jim đang giết gà dọa khỉ đe dọa Dale, anh cảnh sát điên bỗng thù lù xuất hiện một đống trước mặt. Kết quả anh cảnh sát còn chưa kịp nổ súng tiễn Big Jim về nơi chín suối thì một tiếng nổ khác đã vang lên.
Cùng với sự xuất hiện của Linda, viên cảnh sát điên ngã lăn quay ra đất. Khi màn đêm buông xuống, 3 người mang thi thể của anh cảnh sát tới chỗ mục sư. Big Jim cũng đã thăng chức cho Linda lên làm cảnh sát trưởng thị trấn để xoa dịu tâm lý cho cô. Điều đó đồng nghĩa với việc áp lực của Linda nhân đôi. Sau khi xử lý ổn thỏa mọi chuyện, Big Jim cùng Dale vừa thong dong đi về vừa tán gẫu đủ thứ chuyện. Cảnh tượng này vô tình bị James đi ngang qua nhìn thấy tất cả. Đêm đó Big Jim cảnh cáo cậu ấm James không được động đến một cọng lông đầu của Dale nếu không có sự cho phép của ông. Nhưng thói đời là vậy, cái gì người lớn càng cấm thì lại càng hấp dẫn trí tò mò của trẻ con. Lúc này Joe đang cùng Nori sửa máy phát điện. Ai mà có rẻ Hugh đã tìm tới tận cửa kéo cô con gái báo Nori về. Khi Nori vô tình nắm tay Joe, hai đứa trẻ bỗng lăn đùng ra đất, cô giật quằn quại như cá mắc câu. Miệng hai đứa không ngừng lẩm bẩm những câu nói khó hiểu như những ngôi sao hồng đang rơi hay những ngôi sao hồng vân vân và mây mây. James mang theo bộ dụng cụ y tế xuống dưới hầm trú ẩn thăm Angie. Anh cũng thông báo cho cô biết chuyện tầng hầm nhà máy xi măng sâu như vậy nhưng cũng chẳng thể tìm thấy lối ra. Vậy là Angie lại phải tìm cách khác để thoát khỏi sự bắt nhốt của James. Nhân lúc băng bó vết thương giúp James, Angie đã lén lén lút giấu một chiếc kéo. Sau khi nói chuyện tầm phào với James, Julia cũng bắt đầu bán tín bán nghi về thân phận thật sự của Dale. Tranh thủ lúc Dale đi tắm, Julia đã lén lục lọi ba lô của anh. Bên trong có một tấm bản đồ được đánh dấu đỏ. Julia thắc mắc vị trí được đánh dấu có gì đặc biệt. Julia liền lén lút nhảy luôn tấm bản đồ để tiện cho việc điều tra. Ngày thứ tư bị cách biệt với thế giới bởi mái vòm thị trấn Chester S. Mill bắt đầu xuất hiện một vài vấn đề không thể giải quyết. Mọi thứ dần trở nên hỗn loạn hơn bao giờ hết. Lúc này thị trấn Chester S. Mill vô cùng hỗn loạn, mặc cho người dân bị nhốt như chim trong lồng nhưng quân đội lại chẳng có động tĩnh gì. Thấy vậy, toàn bộ mọi người trong thị trấn Chester S. Mill bắt đầu biểu tình tập thể. Nữ cảnh sát xinh đẹp Linda tới trấn an lòng dân nhưng cũng chẳng có tác dụng gì. Linda đành phải dùng biện pháp mạnh, nổ súng đe dọa mọi người nhưng đám đông vẫn nhao nhao như cũ. Cuối cùng vẫn phải để Big Jim ra tay dẹp loạn. Phải công nhận Big Jim rất giỏi trong việc kiểm soát tình hình và trấn an mọi người. Linda đột nhiên không thể đứng vững bằng hai chân. Điều này chứng tỏ sức khỏe của cô đang không ổn một chút nào. Bên này Angie đang cố gắng dùng sức cắt đứt xiềng xích đang trói chặt bản thân. Đã mấy ngày trôi qua, James cũng biết điều, mang quần áo xuống cho Angie tắm táp. Tìm đâu ra một người bạn trai chu đáo như vậy. Nhân lúc James quay người rời đi, Angie đã lấy hết dũng khí cầm kéo đánh lén anh. Không ngờ James chỉ dùng một tay đã tóm gọn Angie. Thôi quả này toang rồi bu em ạ. James tức phát điên, càng siết chặt xiềng xích trên chân Angie. Mặc cho Angie có van này như thế nào thì James cũng coi như điếc. Lần theo vị trí đánh dấu trên bản đồ, Julia đã tìm thấy con xế hộp xăng xịn mịn của chồng. Nhưng khi Julia tìm thấy thì chiếc xe này đã được sang nhượng lại cho anh tóc xoăn ở đài phát thanh. Lúc này anh tóc xoăn bỗng rã rời cả chân tay, toàn thân run lẩy bẩy như cầy sấy. Sau cái chạm tay bất ngờ, Nori và Joe bỗng lăn đùng ra đất không ngừng co giật. Hugh và vợ muốn đưa Nori tới gặp bác sĩ tâm lý để tìm hiểu nguyên nhân nhưng bác sĩ đang ở bên ngoài mái vòm mất tiêu. Với tư cách là một bác sĩ, Christine muốn mượn một vài dụng cụ y tế để kiểm tra tổng quát cho hai đứa trẻ. Thấy James cũng đang ở bệnh viện, Joe liền hỏi thăm tình hình của chị gái bởi đã mấy ngày anh không nhìn thấy chị gái mình. Thế nhưng James lại điềm nhiên nói anh cũng không biết Angie đang trốn ở ngóc ngách nào. Vừa dứt lời thì thấy Big Jim cùng Dale dìu Linda tới bệnh viện vì cô có những biểu hiện như sốt cao, đau đầu, hoa mắt, chóng mặt. Thấy Big Jim tới bệnh viện, y tá liền thông báo ngày càng có nhiều người trong trấn có biểu hiện tương tự như vậy. Có lẽ người dân thị trấn Chester S. Mill đang phải đối diện với đại dịch cúm. Bệnh viện càng lúc càng đông bệnh nhân nhưng lại khan hiếm bác sĩ. Anh chàng tóc xoăn của đài truyền hình được Julia dẫn tới bệnh viện rất có thể cũng đã bị cúm. Angie bị giam cầm dưới hầm trú ẩn bắt đầu tìm cách thoát thân. Cô muốn trèo lên giường gào thét vào ống thông gió với hy vọng có người tới cứu nhưng lại vô tình làm đường ống nước bị vỡ. Nước tràn ra sàn, Angie bất tỉnh nhân sự. Trong lúc Christine đang khám tổng quát cho Joe và Nori thì Big Jim tới tận nơi nhờ cô giúp đỡ. Những người mắc bệnh ngày càng nhiều, bệnh viện nhỏ đã chật kín người. Hiện tại trong thị trấn chỉ có duy nhất Christine là bác sĩ. Mặc dù không muốn nhưng cô vẫn phải ra trận cứu người. Bên này Julia đã chơi bài ngửa, cô cầm theo tấm bản đồ kỳ lạ chất vấn Dale. Julia muốn Dale giải thích rõ ràng lý do anh tới thị trấn Chester S. Mill. Thêm vào đó cô muốn biết chồng cô có liên quan gì đến Dale không. Còn chưa kịp nhận được câu trả lời, Julia đã có những biểu hiện của một người mắc bệnh. Mọi người cho rằng chính mái vòm là nguyên nhân khiến bệnh dịch lây lan. Nó giống như một cái lò ấp khiến virus gây bệnh phát triển và lây lan nhanh chóng. Christine cho rằng người dân trong thị trấn Chester S. Mill mắc bệnh viêm màng não, một căn bệnh khá khó chữa. Lúc này người mắc bệnh có thể ổn nhưng một lúc sau thì không chắc. Không những vậy, đây lại là một căn bệnh truyền nhiễm dễ lây lan qua đường hô hấp. Nhưng vì sao những người như Big Jim hoặc Dale lại không mắc bệnh? Đương nhiên không phải do hào quang của nhân vật chính, cũng không phải do họ khỏe như trâu mà là vì họ đã tiêm phòng. Christine tuyên bố những người mắc bệnh cần được tiêm kháng sinh trong vòng 12 giờ, nếu không hậu quả khôn lường. Vấn đề là bệnh viện không đủ kháng sinh để tiêm cho những người mắc bệnh. Để đảm bảo bệnh dịch không bùng phát, Big Jim đã đưa James một khẩu súng để cậu ấm canh gác bệnh viện. Big Jim dặn dò không được để bất kỳ ai trốn ra ngoài cho đến khi ông cho phép. Người dân trong thành phố có hai sự lựa chọn, một là ngoan ngoãn ở lại chữa bệnh, hai là ăn kẹo đồng của James. Nước vẫn không ngừng tràn vào hầm trú ẩn nơi James nhốt Angie. Nếu không có ai phát hiện, tôi e rằng Angie không thể giữ được cái mạng nhỏ này. Nước trên sàn khiến Angie tỉnh dậy từ cơn mê. Cô không ngừng kêu cứu nhưng có cố gắng như thế nào cũng chẳng ích gì. Trong bệnh viện, Julia không ngừng truy hỏi anh chàng tóc xoăn quen biết chồng cô như thế nào. Nhưng lúc này anh chàng tóc xoăn đang ngấm thuốc, miệng nói liên thiên như người xào ke quá liều. Anh ta căn bản không nghe hiểu Julia.
Cùng lúc đó Big Jim và Dale chịu trách nhiệm đi khắp các tiệm thuốc trong thị trấn tìm kháng sinh. Khi hai người tới tiệm thuốc duy nhất còn sót lại trong thị trấn thì bất ngờ phát hiện toàn bộ kháng sinh đã bị đánh cắp. Bệnh nhân ngày càng đông như quân nguyên, số lượng đã vượt quá 30 người. Thấy Christine xanh xao như tàu lá chuối, Hugh không khỏi lo lắng cho vợ mình. Hai người còn chưa kịp dặn dò nhau hết lời thì y tá đã chạy tới báo trường hợp khẩn cấp. Nhiệt độ cơ thể của Linda đã vượt quá 40 độ. Huyết áp của bà lão mắc bệnh nằm giường bên tụt nhanh hơn tốc độ tụt quần. Nhưng hiện tại bệnh viện chỉ còn lại duy nhất một liều kháng sinh. Bà lão quyết định nhường liều kháng sinh duy nhất còn lại cho Linda. Bản thân bà có thể gắng gượng tới lúc Big Jim mang kháng sinh quay lại. Bởi vì tình trạng bệnh tình của Julia tương đối nhẹ cho nên cô muốn được ra ngoài tìm chồng. Thế nhưng Big Jim đã căn dặn James không được để bất kỳ ai rời khỏi bệnh viện. Mặc dù James rất muốn giúp Julia nhưng anh không thể làm gì khác. Trong lúc nói chuyện, James đã tiết lộ cho Julia biết vị trí cụ thể của căn nhà gỗ nhỏ nơi anh đã bắt gặp Dale. Điều này khiến khát khao được ra ngoài tìm chồng của Julia càng mãnh liệt hơn. Cô định trốn ra ngoài bằng cửa sau nhưng lại không có thẻ từ. Mặc dù biết việc bản thân cố chấp ra ngoài chẳng khác nào đang hại người khác nhưng Julia không còn lựa chọn nào khác. Cô tới phòng của chồng tìm thẻ từ rồi lén lút chạy ra ngoài. Lúc này Dale và Big Jim đang trên đường truy tìm kẻ đã ăn cắp kháng sinh. Không ngờ mục sư chính là người đã lấy cắp kháng sinh. Không những vậy, ông còn thẳng tay đốt toàn bộ số kháng sinh còn sót lại trong thị trấn. May thay Big Jim và Dale đã kịp thời tìm thấy mục sư. Dale thay trời hành đạo đánh mục sư lên bờ xuống ruộng, sau đó ôm thuốc rời đi. Sau khi được tiêm kháng sinh, Linda dần hồi phục trở lại. Nhưng bà lão bên cạnh thì không may mắn như vậy. Tim bà đã ngừng đập vì không được tiêm kháng sinh kịp thời. Có lẽ bà đã chọn cách nhường lại sự sống cho người xứng đáng hơn. Khi người dân bị cách ly trong bệnh viện nằng nặc đòi ra ngoài, James đã nổ một phát súng cảnh báo. Người nào dám bước chân qua cánh cửa này, anh sẽ cho ăn một viên kẹo đồng ngọt ngào. Thật lòng James không muốn làm tổn thương ai cả. Sau một hồi dùng lời ngon lẽ ngọt thuyết phục mọi người, James đặt súng xuống đất. Nữ cảnh sát trưởng Linda đã được tận mắt chứng kiến toàn bộ quá trình James trấn an lòng dân. Cô không ngừng cảm thán James có biệt tài thuyết phục đám đông giống bố mình. Lúc này Julia đã chạy tới căn nhà gỗ nhỏ sâu trong rừng. Sau một hồi lục lọi, cô đã phát hiện toàn bộ bí mật của chồng. Đột nhiên đầu óc Julia quay như trong chóng, sau đó cô dần chìm vào cơn mơ. Bên này Andre và Joe hào hứng ghi lại khoảnh khắc hai người co giật khi tay chạm tay. Hai người tay nắm chặt tay nhưng không có chuyện gì xảy ra. Khi Nori cho rằng chuyện này quá ngớ ngẩn thì hai người bất ngờ lăn đùng ra đất không ngừng co giật. Cùng lúc đó Big Jim và Dale đã thành công vận chuyển kháng sinh tới bệnh viện. Sự việc gần như đã được giải quyết ổn thỏa. Andre vẫn đang mắc kẹt dưới căn hầm ngập nước. Cô không ngừng la hét ầm ĩ nhưng không một ai xuất hiện. Ông trời có mắt ngó xuống mà coi con báo James đã gây ra chuyện tày đình gì này. Khi Dale phát hiện Julia đã trốn ra bên ngoài, anh lập tức truy hỏi anh tóc xoăn. Không nhận được câu trả lời như mong muốn, anh vô duyên vô cớ đạp chiếc xe lăn của anh tóc xoăn quay mòng mòng. Trong quá trình tra khảo, Dale phát hiện chồng Julia đang gặp phải vấn đề tài chính lớn. Đó cũng chính là lý do vì sao chồng Julia bán lại con xế xịn cho anh tóc xoăn. Kỳ thật anh tóc xoăn cũng không biết chồng Julia nợ nần như thế nào, cũng không biết anh ta đã trốn đi đâu. Lúc này Julia bắt đầu xuất hiện ảo giác, bắt đầu nhìn thấy chồng mình. Hai đứa trẻ nghịch ngợm muốn trải nghiệm cảm giác mạnh cũng đã tỉnh lại. Trong video sau khi ngất đi, hai người không ngừng nhắc đến những ngôi sao hồng đang rơi. Quan trọng là Joe còn làm động tác giữ im lặng trước ống kính. Lẽ nào mái vòm không muốn hai người tiết lộ chuyện này cho người khác biết hay sao? Sau khi nói chuyện với James, người có nhiệm vụ canh gác bệnh viện, Dale biết chuyện Julia đã dò hỏi về căn nhà gỗ nhỏ sâu trong rừng. Dale lập tức lái xe tới đó, thành công giải cứu Julia. Bên này dòng nước lạnh buốt khiến Andre run như cầy sấy. Trong khi đó James đang chìm trong cảm giác sung sướng khi nhận được lời khen ngợi từ Linda. Lần này Big Jim rất tự hào về cậu con trai báo thủ. Big Jim liền đề cử James tới làm việc tại cơ quan thực thi pháp luật vì thị trấn đang rất cần cảnh sát. Sau khi từ cõi chết trở về, Julia bắt đầu dò hỏi Dale về chồng mình. Cô đã biết tài khoản chồng cô hiện không còn một xu và căn nhà cũng sắp bị tịch thu vì không có khả năng trả nợ. Sau một hồi tâm sự mỏng, Dale cũng đã tiết lộ thân phận thật sự của mình. Dale là một kẻ đòi nợ thuê, anh tới đây để đòi nợ và mục tiêu của anh là chồng Julia. Chồng Julia là một con nghiện cờ bạc và anh ta đang mang một khoản nợ khổng lồ. Đương nhiên Dale đâu có dại mà kể hết toàn bộ bí mật. Trong sự thật chỉ có một nửa là sự thật mà thôi. Dale khuyên Julia đừng cố gắng tìm chồng nữa bởi anh ta đã ôm theo số nợ khổng lồ cao chạy xa bay rồi. Biết gia đình Hugh hiện không có trốn dung thân tử tế, Joe liền mời gia đình Hugh tới nhà mình ở. Dù sao bố mẹ anh cũng đang ở ngoài mái vòm, còn chị gái anh đã mất tăm mất tích mấy ngày nay. Sau khi nói ra hết nỗi lòng, Dale không còn mặt mũi nào tiếp tục ở lại nhà Julia. Bởi vì không muốn chơi đùa thêm một chút cho nên Dale chọn cách chim cút cho nhanh. Hugh tới bệnh viện thó một vài liều kháng sinh dự phòng nhưng đã bị Christine bắt tại trận. Hành động đáng xấu hổ này không giống Hugh một chút nào. Christine khuyên Hugh để thuốc lại chỗ cũ, dù sao bệnh dịch cũng đã được kiểm soát, vì vậy họ không cần thuốc dự phòng. Sau khi nhận được huy hiệu cảnh sát từ Linda thì James đã nắm trong tay quyền thực thi pháp luật. Vừa về tới nhà, Big Jim đã bị sự xuất hiện của mục sư dọa sợ té đái. Mục sư đã đợi Big Jim ở đây từ chiều, đi đâu mà lâu lắm mới gặp lại. Mục sư muốn trả lại toàn bộ số tiền dơ bẩn hai người kiếm được với hy vọng có thể tẩy trắng. Nói đoạn ông ném bọc tiền xuống đất rồi quay người rời đi. Mục sư cũng thật ngây thơ khi cho rằng Big Jim dễ dàng để người nắm giữ bí mật của mình cao chạy xa bay. Andre bị nhốt dưới hầm trú ẩn không ngừng gào thét gọi cứu trợ trước khi bị làn nước nhấn chìm. Trong khi lấy nước uống, Big Jim vô tình nghe thấy tiếng hét thất thanh vọng lên từ đường ống. Không nghĩ nhiều, Big Jim lập tức chạy xuống hầm trú ẩn kiểm tra tình hình.
Liệu Big Jim có giải cứu Angel sau khi phát hiện sự tồn tại của cô bé dưới hầm trú ẩn không? Đã là ngày thứ 5 kể từ khi thị trấn Chester S. Mill bị cô lập với thế giới. Chính phủ dự định sẽ dùng bom nguyên tử để phá vỡ mái vòm. Như vậy đồng nghĩa với việc những người ở trong mái vòm sẽ gặp nguy hiểm. Trong khi Joe cùng Nori dạo quanh sân vườn rộng lớn, hai người không ngừng nói về lý do mái vòm chọn họ là người gửi thông điệp. Mỗi khi hai người sát lại gần nhau một chút, hai người sẽ nhận được thông điệp về mái vòm và những ngôi sao hồng đang rơi. Cả hai bất ngờ phát hiện một đàn bướm cam đang bậu kín xung quanh mái vòm. Điều này thật sự rất tuyệt vời ông mặt trời. Bên này Big Jim đã sửa lại đường ống nước dưới hầm trú ẩn. Sau khi biết tin chính con trai mình là người đã bắt nhốt Angel, ông đã không cởi trói cho cô. Cũng chỉ vì hai chữ danh dự của bản thân và tương lai sáng lạn của con trai mà Big Jim nỡ bỏ mặc Angel đáng thương dưới hầm. Big Jim vừa lên tới mặt đất, mục sư đã bất thình lình xuất hiện trước mắt. Mục sư không ngừng lải nhải chuyện Chúa đã gửi thông điệp cho ông ta. Big Jim thật sự không hiểu cái thông điệp quái quỷ mục sư nói có ý nghĩa gì. Ông cho rằng mục sư lại xào ke quá liều nên không quan tâm mà đuổi ông ta chim cút nhanh cho khuất mắt. Lúc này chiếc máy trợ thính trên tai mục sư lại vang lên những âm thanh kỳ lạ. Dale đang say giấc nồng trên xe thì bị sự ồn ào của Nori và Joe đánh thức. Khi nhìn thấy đàn bướm đậu trên mặt kính mái vòm, Dale không khỏi kinh ngạc há hốc mồm. Đột nhiên bên ngoài mái vòm xuất hiện một vài chiếc xe bus, nhưng người ngồi trên xe bus không phải người của quân đội cũng không phải khách tham quan mà là người thân của những người bị nhốt bên trong mái vòm. Thông qua đài phát thanh, Julia thông báo cho người dân trong thị trấn biết tin thân nhân của mọi người tới thăm nom. Cùng lúc đó Big Jim đang ngắm nhìn bức ảnh ông chụp cùng James lúc nhỏ. Nghĩ tới cậu con trai báo đời báo kiếp vẫn luôn lừa dối mình bấy lâu nay, Big Jim không khỏi chạnh lòng. Đúng lúc này James bỗng từ đâu xuất hiện thù lù một đống. Big Jim muốn nói chuyện với James một chút nhưng anh đã thẳng thừng từ chối. James cũng báo cho Big Jim biết tin thân nhân của người trong trấn mới tới thăm nom. Nghe vậy Big Jim liền đề xuất James nên tuyển thêm một phụ tá giúp kiểm soát đám đông. Toàn bộ người dân trong thị trấn hào hứng tới nơi gặp gỡ người thân. Linda nhờ Dale giúp cô dựng rào chắn giữ mọi người cách xa tấm kính một khoảng cách nhất định. Cô không muốn bất kỳ một ai chạm vào tấm kính để rồi thiết bị điện tử trên người họ phát nổ. Linda miệng thì ngăn cản mọi người không được tới gần tấm kính nhưng bản thân lại bất chấp nguy hiểm vượt quá giới hạn. Thậm chí cô còn không nể nang ai mà phanh xích lô bạn trai qua tấm kính. Bên trong đài phát thanh thông qua đài thu sóng, Julia đã nghe được mấy cái số liệu linh tinh của đài phát sóng quân đội. Đúng lúc này đài thu sóng thu được thông tin chính phủ đã sơ tán người dân ở những thị trấn lân cận Chester S. Mill. Tin tức này được công bố bởi một anh phóng viên đẹp trai đang tác nghiệp bên ngoài mái vòm. Điều này đồng nghĩa với việc nếu mái vòm không được phá vỡ thì đây sẽ là lần cuối cùng người dân thị trấn Chester S. Mill gặp lại người thân của mình. Trong biển người chen chúc, Nori bất ngờ nhìn thấy một người đàn ông xa lạ đang tìm kiếm mình. Càng ngạc nhiên hơn khi người đàn ông trước mắt lại chính là bố của Nori. Đột nhiên mục sư la hét lớn những thứ vớ vẩn về Chúa và về những điều Chúa muốn truyền tải tới ông ta. Thấy vậy Big Jim liền đi tới kéo ông già điên này sang một bên. Big Jim đe dọa nếu mục sư dám phá hỏng buổi họp mặt gia đình ngày hôm nay, ông ta sẽ cho mục sư biết thế nào là lễ hội. Không ngờ mục sư lại lôi những chuyện xấu xa hai người đã từng làm trong quá khứ ra đe dọa Big Jim. Lúc này Julia vẫn không ngừng ngóng trông hình bóng của chồng mình mà không hề hay biết anh ta đã bị Dale tiễn đi chầu Diêm Vương. Lúc này Hugh đã dẫn theo Christine tới chỗ của Nori. Nhìn nét mặt của Christine có thể thấy bố Nori không phải hạng người tốt đẹp gì cho cam. Đột nhiên em dâu của Julia xuất hiện giữa dòng người chen chúc. Cô nàng mang đến cho Julia một bức thư do chính chồng cô viết. Thấy sắc mặt của Julia không ổn, Dale liền chạy tới hỏi thăm tình hình. Julia rất buồn vì đến cả bức thư chia tay chồng cô cũng không tự tay đưa cho cô. Nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp diễn, buồn thì buồn một chút thôi chứ đâu ai buồn hoài buồn mãi được. Khi nhìn thấy James khoác trên mình bộ đồng phục cảnh sát, Dale không dám tin vào mắt mình. Anh không ngờ một người ngáo đớ như James lại có thể làm cảnh sát. Cũng phải thôi, thị trấn nhỏ này đang thiếu thốn mọi thứ, một người có quyền có thế nhưng thiếu kiến thức như James lên làm cảnh sát là điều hết sức bình thường. Lần đầu được nhìn thấy vị thân sinh của mình, Nori không những không vui mà còn vô cùng sầu riêng. Nori còn cho rằng bố tới tận đây tìm cô chỉ vì muốn được lên TV mà thôi. Trong khi Joe không ngừng dùng đủ mọi cách an ủi Angel thì anh bạn thân của Joe bỗng từ đâu đi tới. Anh vô tình nghe thấy người qua đường bàn tán về việc chính phủ là người tạo ra mái vòm để nghiên cứu một loại siêu vũ khí nào đó. Nghe thì rất hợp lý nhưng lại vô cùng ảo tưởng sức mạnh. Bên này Dale phát hiện cô nàng mập mạp của đài phát thanh có khả năng sử dụng ngôn ngữ hình thể cũng như đọc khẩu hình rất tốt. Dale quyết định nhờ cô mập giúp mình một việc quan trọng. Anh dẫn cô tới gần tấm kính rồi lấy ra một huy hiệu kỳ lạ. Sau khi nhìn thấy huy hiệu trên tay Dale, một anh lính da đen đã nghiêm túc chào anh theo tác phong quân đội. Anh lính da đen báo cho Dale biết tin sau ngày thăm nom này sẽ không một ai được phép lảng vảng xung quanh thị trấn Chester S. Mill. Lúc này Dale đột nhiên nhớ tới những lời nói kỳ lạ mục sư không ngừng lải nhải. Có lẽ máy trợ thính của mục sư đã bắt được một vài tín hiệu nhất định giống như máy thu sóng ở đài phát thanh. Hơn nữa, thứ mà vị mục sư nghe thấy không phải là kinh thánh hay lời căn dặn của Chúa mà là tên của một loại vũ khí hạng nặng. Dale hoàn toàn không cảm thấy ngạc nhiên khi chính phủ quyết định phóng vũ khí hạt nhân phá vỡ mái vòm quái quỷ này. Nhưng điều đó đồng nghĩa với việc toàn bộ người dân trong thị trấn Chester S. Mill sẽ đi chầu Diêm Vương. Cô mập của đài phát thanh lập tức báo cho Big Jim biết thông tin chấn động này. Thật trùng hợp là Julia cũng nghe được những thông tin tương tự như vậy ở đài phát thanh. Julia đã nghe thấy phía quân đội không ngừng thông báo khu vực 1 đã được sơn xanh vào hồi 1 giờ 30 phút. Nói cách khác, 1 giờ 30 phút trưa ngày hôm nay chính phủ sẽ cho nổ mái vòm bao trùm thị trấn Chester S. Mill. Toàn bộ người dân trong thị trấn Chester S. Mill chỉ còn chưa đầy 3 tiếng nữa để sơ tán.
Julia lập tức nhớ tới đường hầm bên dưới nhà máy xi măng. Nó đủ sâu và đủ rộng để toàn bộ người dân trong thị trấn trú ẩn. Nếu đã như vậy thì còn chần chừ gì nữa mà không hành động ngay lập tức đi nào các bé yêu. Julia lập tức tới đài phát thanh thông báo cho mọi người biết tin tức sốc tới tận nóc này. Big Jim cho rằng sau khi bom nguyên tử được bắn ra, toàn bộ người dân trong thị trấn Chester S. Mill đều sẽ ngỏm củ tỏi. Vì vậy, ông quyết định trả lại tự do cho Angel đáng thương. Còn việc tên lửa có sức công phá khiến tầng hầm sụp đổ hay không còn phụ thuộc vào vận may của tất cả mọi người. James muốn xuống hầm trú ẩn tìm kiếm Angel nhưng đã bị Big Jim ngăn lại. James liên tục tìm lý do lấp liếm mà không hề biết rằng Big Jim đã thả tự do cho Angel. Big Jim cho rằng điều duy nhất hai bố con ông cần làm lúc này là tới phòng trú ẩn. Nhưng sau khi biết tin Angel đã được thả, James lập tức quay xe lao vun vút trên đường. Sau khi được thả tự do, Angel ba chân bốn cẳng chạy về nhà tìm kiếm em trai. Không ngờ James đã ngồi sẵn trong phòng chờ cô quay về. Cùng lúc đó, Big Jim vẫn đang vô cùng lo lắng cho an nguy của James. Đã chuẩn bị tới giờ chính phủ kích hoạt bom nguyên tử nhưng ông vẫn không thấy bóng dáng cậu con trai báo đời báo kiếp đâu. James cho rằng sau khi chính phủ thành công phá hủy mái vòm, kiểu gì người dân trong thị trấn Chester S. Mill cũng ngỏm củ tỏi. Anh biết chuyện này nhất định sẽ đến, vì vậy anh đã nhốt Angel dưới tầng hầm. Lúc này James cảm thấy cực kỳ có lỗi về những hành động dại dột của mình. Nghe xong, Angel chọn cách tha thứ cho anh bạn trai khờ của mình. Dưới hầm trú ẩn, Dale dự định sẽ nói cho Julia biết chuyện anh đã vô tình tiễn chồng cô đi chầu Diêm Vương. Thế nhưng khi Dale chuẩn bị lên tiếng thì nhìn thấy Hugh hốt hoảng tìm kiếm con gái. Christine muốn ra ngoài tìm Nori nhưng đã bị chặn lại. Mái vòm sắp sập và bà không thể ra khỏi đây cho tới khi mọi thứ an toàn. Julia còn biết một con đường khác có thể lên trên mặt đất, vì vậy cô quyết định đi tìm lũ trẻ. Thấy vậy, Dale cũng muốn đi theo cô. Bên trên mặt đất, Joe và Nori vẫn đang mải miết tìm kiếm Angel. Đồng hồ đã điểm 1 giờ 30 phút, thời khắc chính phủ kích hoạt bom nguyên tử đã tới nhưng Nori và Joe vẫn không tìm thấy Angel. Vào giây phút cuối cùng của cuộc đời, hai đứa trẻ quyết định trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy. Sau khi quả bom nguyên tử được kích hoạt, một tiếng nổ chói tai vang lên, nhưng mái vòm vẫn không hề xi nhê gì cả. Phải công nhận độ bền của cái mái vòm này rất tuyệt vời ông mặt trời. Mọi thứ bên ngoài đã biến thành tro bụi nhưng cái mái vòm vẫn đứng nguyên đó không hề xi nhê. Sau chuyện này, Julia và Dale quyết định cùng nhau kề vai sát cánh vượt qua mọi khó khăn. Big Jim cũng bước tới kiểm tra tấm kính. Sau khi sờ thử lên bề mặt kính, ông vội vàng rụt tay lại vì tấm kính có tĩnh điện. Đúng lúc này, mục sư bước tới không ngừng đe dọa Big Jim. Big Jim bất ngờ dí đầu mục sư lên tấm kính, chỉ thấy máu từ tai mục sư không ngừng chảy ra. Big Jim biết thiết bị điện tử sẽ phát nổ khi tiếp xúc với mái vòm, vì vậy ông đã lợi dụng điều này để kết liễu mục sư. Đã là ngày thứ 6 kể từ khi mái vòm xuất hiện. Do thiếu nước sinh hoạt nên người dân trong thị trấn bắt đầu đổ xô tới siêu thị tranh cướp nhau một cách điên cuồng. Mặc dù chính phủ đã sử dụng bom nguyên tử để phá vỡ tấm kính nhưng cũng chẳng ích gì. Khi mọi người bước ra khỏi đường hầm của nhà máy xi măng, toàn bộ thị trấn vẫn không có gì đổi thay. Thế nhưng khung cảnh bên ngoài mái vòm lại vô cùng hoang tàn. Big Jim vừa khi nãy còn lợi dụng điện trường của mái vòm để tiễn mục sư về nơi chín suối, vậy mà bây giờ lại đóng vai người tốt duy trì trật tự thị trấn. Thậm chí trước mặt nữ cảnh sát xinh đẹp Linda, ông còn giả vờ buồn rầu xót xa cho cái chết của vị mục sư ngốc nghếch. Hiện tại trong thị trấn có quá nhiều người đang thiếu lương thực và propan để sinh tồn. Mặc dù Big Jim không bao giờ phải lo lắng về lương thực và propan nhưng ông vẫn tỏ ra mình là người cùng khổ dạy dỗ mọi người. Trong khi Big Jim cãi nhau với người trong trấn, gia đình Hugh lo lắng trâu bò đánh nhau rồi muỗi ngỏm củ tỏi nên đã gọi Joe về nhà nhanh còn kịp. Lúc này bộ đàm của Linda đột nhiên có vấn đề, không thể nào bắt được tần số. Để có người giúp đỡ mình xử lý vấn đề, Linda đã lấy huy hiệu cảnh sát ra mời gọi Dale. Dale đồng ý giúp Linda nhưng anh không cần cái huy hiệu ngớ ngẩn của cô. Cơn địa chấn đã qua, mọi người cần về nhà tiếp tục cuộc sống của mình. Với tư cách là ủy viên thường vụ thị trấn, Big Jim hứa sẽ không để ai phải đói phải khát. Trước khi bom nguyên tử được kích hoạt, Angel cứ nghĩ mình và James sẽ đồng quy vô tận nên đã chọn cách tha thứ cho nhanh. Nhưng khi thấy bản thân vẫn bình an vô sự, Angel lập tức quay xe. Dù sao việc James nhốt Angel dưới hầm trú ẩn cũng đã xảy ra, niềm tin của Angel cũng đã mất. Lo lắng bản thân tiếp tục bị James bắt nhốt, Angel lập tức co giò bỏ chạy. Bên phía gia đình Hugh cũng không ổn chút nào khi Christine lên cơn kích động. Christine cảm thấy bên trong xe quá ngột ngạt nên muốn ra ngoài hít thở không khí một chút. Trong khi Christine lao ra đường trong vô thức thì một chiếc xe tải cỡ lớn cũng đi về hướng này. Mặc dù không có ai bị thương nhưng tháp nước trong thị trấn đã bị hỏng nặng. Joe và Nori nhanh như chớp chạy tới giải cứu bác tài xế đáng thương. Vấn đề lớn nhất hiện tại là tháp nước của thị trấn đã bị hỏng. Người dân đã khổ sở vì khan hiếm lương thực, nay lại còn mất nước. Dale cùng Linda quyết định tới hồ lớn một chuyến để xem nước ở đó còn sử dụng được không. Trên thực tế, Christine mắc bệnh tiểu đường. Nếu thiếu insulin cô sẽ có những hành động mất kiểm soát. Hugh lo lắng đưa Christine tới bệnh xá một chuyến để kiểm tra sức khỏe. Trong phòng phát thanh, máy thu sóng không ngừng phát ra những âm thanh đinh tai nhức óc. Khi Julia còn đang mải suy nghĩ có nên đi tìm nguyên nhân của tiếng ồn hay không thì cô mập đã mang tới một cỗ máy dò tần số sóng khá lớn. Ba người chỉ cần đi theo tín hiệu là có thể tìm được nguồn gây nhiễu sóng. Khi Linda và Dale tới hồ lớn, hai người bất ngờ phát hiện tất cả cá trong hồ đều đã chết lềnh phềnh. Chuyện quái quỷ gì đang xảy ra thế này? Bên phía bệnh viện cũng đã cạn kiệt insulin. Trong thị trấn có tất cả 23 bệnh nhân mắc bệnh tiểu đường và ai trong số họ cũng cần chúng. Nhưng bệnh viện cũng không thể làm gì khác vì mục sư đã ăn cắp toàn bộ số thuốc cần thiết của thị trấn. Lão điên đó đã đốt cháy gần như toàn bộ insulin nên bệnh viện cũng còn lại chẳng bao nhiêu. Sau khi từ hồ lớn quay về, Dale cùng Linda liền tới báo cáo cho Big Jim tính nghiêm trọng của nguồn nước.
Tháp nước của thị trấn đã hỏng, còn nước trong hồ lớn thì đã ô nhiễm bởi khí metan. Nếu trời không mưa thì toàn bộ người dân trong thị trấn sẽ chết khô vì thiếu nước. Big Jim bỗng đứng dậy chỉ vào bản đồ thị trấn. Trong sân sau nhà Oli có một mạch nước ngầm rất lớn. Đây là nguồn nước duy nhất có thể cứu sống người dân thị trấn Chester S. Mill. Nhưng Oli quả thật là một người đàn ông rất khó nhắn. Big Jim quyết định đích thân tới thương lượng với Oli. Sau khi thoát khỏi nanh vuốt của James, Angel lao như bay vào rừng tìm đường thoát thân. Bên này James cũng mong muốn tìm sự giúp đỡ từ bố mình. Không ngờ Big Jim không những không giúp mà còn mắng anh té tát. Đến người yêu của mình còn không tìm được thì ai tìm được. Người dân thị trấn Chester S. Mill lâm vào cảnh thiếu nước và khí đốt trầm trọng. Bởi vậy đối với họ tiền không phải là tất cả mà còn có propan. Người dân muốn mua đồ ở siêu thị thì cần có propan hoặc pin, còn tiền mặt thì không được chấp nhận. Ngay khi anh da đen định đánh chủ cửa hàng tiện lợi túi bụi thì Linda đã kịp thời xuất hiện giải quyết vấn đề. Đồng thời Linda cũng nói ra mong muốn không xảy ra bạo loạn bởi chuyện gì cũng có cách giải quyết. Linda đưa Dale một khẩu súng để anh dùng lúc cần thiết nhưng Dale đã từ chối. Người dân trong thị trấn đang hoang mang sợ hãi nên cảnh sát không cần gây thêm áp lực cho họ. Lúc này Big Jim đang cùng Oli thảo luận về vấn đề chia sẻ nguồn nước dồi dào. Mối quan hệ của hai người đã trải qua bao nhiêu sóng gió và Oli cũng quá hiểu Big Jim. Đương nhiên Oli cũng không phải tuýp người chịu thiệt. Big Jim cần phải dùng nguồn khí propan dồi dào của mình để đổi lấy nguồn nước của Oli. Lẽ đời mà Big Jim phải dùng thứ mình có để đổi lấy thứ mình cần là chuyện đương nhiên. James miệng nói đi tìm Angel nhưng lại vô tâm đi ngang qua cô mà không hề hay biết. Trong thị trấn đang có biến lớn nên Linda đã chặn đầu xe James đề nghị anh tới siêu thị giữ an ninh trật tự. Người dân đổ xô tới siêu thị ăn trộm nước và nhu yếu phẩm cần thiết, tình hình hỗn loạn hơn bao giờ hết. Bên này Christine cần insulin gấp nếu không sẽ không cầm cự thêm được nữa. Trong thị trấn có quá nhiều bệnh nhân mắc bệnh tiểu đường cho nên bệnh xá hiện đang thiếu insulin. Vừa muốn cứu mẹ vừa không muốn làm mà vẫn có ăn cho nên Nori đã chọn cách đi ăn cắp. Angel ba chân bốn cẳng chạy về thị trấn tìm người giúp đỡ nhưng không may lại đụng độ James. Nhân lúc tình hình hỗn loạn, Angel đã bỏ chạy tới chỗ của bà chủ nhà hàng. Angel kể lại cho bà nghe tất cả những chuyện kinh hoàng cô đã phải trải qua khi bị nhốt dưới tầng hầm. Nhưng hiện James đang là cảnh sát của thị trấn. Không những vậy bố anh còn là ủy viên thường trực. Bây giờ cho dù Angel có nói như thế nào thì người dân trong thị trấn cũng không tin. Sau khi lục tung danh sách, Nori đã lò mò đi tới nhà của một bệnh nhân mắc bệnh tiểu đường. Ngay khi Nori vừa phá nát cánh cửa để vào trộm insulin thì nghe thấy tiếng nạp đạn phía sau. Nghe vậy hai đứa trẻ nghịch ngợm liền co giò bỏ chạy. Nhưng nhọ là người đàn ông này cũng đã sử dụng liều insulin cuối cùng. Tình hình trong trấn bắt đầu mất kiểm soát, người dân không ngừng tranh cướp nhu yếu phẩm. Có người còn liều mạng tới nỗi đấm thẳng mặt Dale. Quả này thì anh ta đi đời nhà ma thật rồi. Không hiểu anh ta lấy dũng khí ở đâu ra mà dám đánh một người như Dale. Mãi cho tới khi Linda chạy tới ngăn cản Dale mới dừng tay. Biết tin bà chủ quán ăn vẫn còn thịt trong ngăn đông, hai anh em nhà nọ đã tấn công nhà hàng để ăn trộm. Bọn chúng không biết thương hoa tiếc ngọc mà đánh đập hai người phụ nữ chân yếu tay mềm một cách tàn nhẫn. Trong lúc xô sát, Angel bị đánh bất tỉnh nhân sự. Cuối cùng số thịt còn sót lại cũng bị bọn chúng mang đi. Bên ngoài mặc dù cảnh sát đã tung hỏa mù để trấn an người dân nhưng cũng vô ích. Lúc này Nori và Joe đã tới trước cửa nhà của một bệnh nhân tiểu đường khác. Trong tủ lạnh nhà họ thật sự có insulin nhưng bệnh nhân lại là một đứa trẻ. Mặc dù rất muốn lấy hết số thuốc nhưng lương tâm Nori chỉ cho phép cô lấy một lọ. Ngay khi hai người vừa ra ngoài đã bắt gặp cô Mập và Julia đang đi tìm nguồn gốc của việc nhiễu sóng. Bên này Big Jim cũng đã mang khí propan tới giao cho Oli, nhưng Oli tham lam lại muốn có được lượng propan lớn như vậy mỗi tuần. Nếu không ông có thể ngẫu hứng cắt đi nguồn nước bất cứ lúc nào. Nếu Big Jim dám trái lời ông thì ông sẽ cho Big Jim biết như thế nào là lễ hội. Hai tên ăn trộm thịt bò đang định rời đi thì nhìn thấy Angel đang nằm sõng xoài trên mặt đất. Mới liếc nhìn cô một cái mà một tên đã có suy nghĩ đồi trụy. Hắn lập tức nhờ bạn gác cửa để bản thân làm những việc mà con người không ai làm. Cùng lúc đó Julia và cô Mập đang chất vấn cặp đôi báo thủ Nori và Joe. Nhưng hai đứa trẻ thật sự không biết bản thân là lý do làm nhiễu sóng, chúng cũng không biết nguyên nhân từ đâu. Chuyện đã tới nước này, Joe quyết định nói cho Julia biết bí mật. Joe còn cho Julia và cô Mập xem đoạn video hai đứa lên cơn co giật miệng không ngừng nói linh tinh mỗi khi chạm vào nhau. Trong quá trình giữ an ninh trật tự cho thị trấn, Dale vô tình nhìn thấy một người đàn ông khả nghi cứ loanh quanh luẩn quẩn trước cửa nhà hàng. Bước vào bên trong, Dale ngơ ngác ngỡ ngàng khi thấy bà chủ nhà hàng đã bị sát hại. Khi thấy người đàn ông đang định giở trò đồi bại với Angel, Dale lập tức ra tay thay trời hành đạo. Suýt chút nữa Dale đã đưa tên này đi chầu Diêm Vương nhưng chút lý trí còn sót lại đã kịp thời ngăn anh lại. Dale nhanh chóng bế Angel ra ngoài, dự định dùng xe của Linda đưa Angel tới bệnh viện nhưng thật trớ trêu khi lốp xe cảnh sát đã bị chọc thủng. Lúc này mọi người vẫn không ngừng tranh giành đấu đá tranh cướp miếng ăn, đã đến lúc áp dụng luật rừng. Thân là một cảnh sát, Linda sẵn sàng nổ súng để ngăn cuộc ẩu đả này lại. Đột nhiên trời đổ mưa to, ai ai cũng sẽ có nước mà không cần tranh cướp. Big Jim lái xe tới yêu cầu mọi người nhanh chóng mang tất cả mọi thứ trong nhà ra hứng nước. Sau đó Dale không tốn chút sức lực nào ôm Angel tới xe của Big Jim. Thấy trời bỗng đổ cơn mưa, Big Jim cho rằng mái vòm đã biến mất nhưng không nha má. Khi mọi người tới nơi kiểm tra, mái vòm vẫn còn nguyên đó, không hề xi nhê. Khi Joe và Nori cùng chạm tay lên tấm kính, thiết bị dò sóng đã không còn bị nhiễu nữa. Bởi vì ai cũng có công việc còn dang dở cho nên mọi người tách nhau ra đường ai nấy đi. Nori vội vã mang insulin tới cho mẹ. Julia vẫn không ngừng thắc mắc hai đứa trẻ liệu có liên quan gì tới cái mái vòm ma quái đó.
Mặc dù rất thắc mắc nhưng Julia và cô Mập vẫn quyết định giữ kín mọi chuyện để tránh người dân trong thị trấn gây bất lợi cho hai đứa trẻ. Sau khi được tiêm insulin, Christine cũng dần bình ổn trở lại. Nhưng sau này nếu có chuyện tương tự xảy ra, gia đình Nori cũng không biết phải làm sao. Sau cuộc bạo loạn vì tranh cướp nước, Dale và Julia cũng trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy dưới mưa. Dù sao Julia và chồng cũng đã ly hôn rồi cho nên đây không tính là ngoại tình. Sau khi được Big Jim đưa về nhà nghỉ ngơi tĩnh dưỡng, Angel hoang mang lo lắng về sự ra đi của bà chủ nhà hàng. Nhưng Big Jim không quan tâm, cái ông cần là đạt được thỏa thuận với Angel. Chỉ cần Angel không công khai sự thật James là kẻ biến thái bắt nhốt cô thì cô muốn gì cũng được. Tiền thì Big Jim không thiếu nhưng chủ yếu là bao nhiêu. Suy cho cùng thì đây cũng là một thỏa thuận có lợi cho Angel. Cho dù Angel có nói ra thì mọi người trong thị trấn cũng không tin James là một kẻ biến thái, bởi vì giờ đây anh đã là cảnh sát. Đến nay đã là ngày thứ 7 người dân thị trấn Chester S. Mill bị giam dưới mái vòm bí ẩn. Cuối cùng Joe và Nori cũng phát hiện ra một sinh vật kỳ bí dưới mái vòm. Mối quan hệ của Dale và Julia cũng đang phát triển nhanh như the Flash. Khi hai người đang nô đùa trên giường thì cô hàng xóm mang bầu lại tới xin sữa chua. Đây hẳn là minh chứng cho câu nói đúng người sai thời điểm. Vì muốn xoa dịu tâm trạng của Angel để cô đồng ý không nói ra bí mật, Big Jim đã thẳng tay tát lệch mặt James rồi đuổi anh ra khỏi nhà trước mặt cô. Big Jim thẳng thừng tuyên bố nếu James còn dám động vào một cọng tóc của Angel thì ông sẽ cho anh biết thế nào là lễ hội. Cuối cùng Angel cũng đã được trả tự do, cô cũng đồng ý giữ kín như bưng chuyện James giam giữ cô. Sau khi xin được mấy hộp sữa chua, cô hàng xóm mang bầu cũng chào tạm biệt Julia rồi ra về. Vừa ra ngoài cô bỗng thấy người chồng đang làm việc trong quân đội của mình. Cô muốn đưa tay ra tay nắm tay với chồng nhưng điện từ của tấm kính đã khiến cô thức tỉnh. Hóa ra tất cả chỉ là ảo giác của một cô gái bụng mang dạ chửa. Julia nghe thấy động tĩnh lạ thì vội ra xem xét tình hình. Tới nơi Julia thấy cô hàng xóm đã vỡ ối, có vẻ như đứa trẻ sắp chào đời. Bên này nữ cảnh sát Linda và James cũng đưa ra quyết định bắt giữ hai thanh niên đã sát hại cô chủ nhà hàng. Linda đề nghị James tiếp tục tuần tra trong thị trấn để tránh những chuyện không hay xảy ra nhưng anh đã từ chối. James đề nghị Dale đi tuần thay anh, còn anh sẽ đi cùng Linda. James quen biết hai thanh niên bố láo ăn cắp đó nên anh có thể thương lượng để hai người tới đầu thú mà không cần dùng vũ lực. Có lẽ vì ảo giác mà bà bầu đã nhìn thấy chồng. Cô vô tình chạm tay vào tấm kính, sau đó lên cơn đau bụng dữ dội. Vì lẽ đó mà Julia đã đề nghị đưa cô tới bệnh xá kiểm tra. Cuối cùng Angel cũng lấy hết dũng cảm tới nhà hàng một chuyến. Trước mặt cô là thi thể của bà chủ mà cô quý mến. Đột nhiên bên cạnh truyền đến một tiếng nói khá quen thuộc. Thì ra đó chỉ là cậu tóc dài bạn thân của Joe. Hai chị em liền lên kế hoạch chuẩn bị an táng cho bà chủ nhà hàng. Mặc dù trời đã mưa nhưng người dân trong thị trấn vẫn phải tới nhà Oli lấy nước. Lúc này Oli tốt bụng nhắc nhở Big Jim phải canh chừng nguồn propan cẩn thận. Trong thời buổi 1 mét vuông 10 thằng ăn trộm như hiện tại, nói không chừng nguồn propan dồi dào của Big Jim đã không cánh mà bay tự bao giờ. Có lẽ ông bạn thân ai nấy lo này của Big Jim đã can thiệp vào nguồn propan của ông. Cùng lúc đó Nori và Joe vừa trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy vừa tìm hiểu mái vòm có liên quan gì đến mình. Hiện tại cả hai đã không còn giật đùng đùng như chó ăn phải bả mỗi lần chạm vào nhau nữa. Joe cho rằng mái vòm chỉ như một nguyên tử, còn tấm kính chắc chắn này chỉ là các electron, chứng tỏ vẫn còn có một hạt nhân nằm ở trung tâm của mái vòm. Chính vì vậy hai đứa quyết định tìm bằng được cái lõi của mái vòm quỷ quái này. Sau khi bị thằng bạn thân đe dọa, Big Jim lập tức tới kho dự trữ propan kiểm tra một chuyến. Quả như những gì ông đã dự đoán, nơi này đã đổi chủ. Oli còn cẩn thận cử một tay đầu gấu đầu mèo tới chỗ này canh chừng ngăn không cho bất kỳ ai tới gần. Trong trận chiến này Big Jim đã thất bại hoàn toàn. Lúc này James đang trên đường cùng Linda truy đuổi hai anh em không làm mà muốn có ăn nên đã ăn cắp thịt của cô chủ nhà hàng. Khi nghe Linda kể chuyện hai anh em đó đã đánh đập Angel tàn nhẫn, James lập tức có cảm giác muốn tiễn hai anh họ đi chầu Diêm Vương. Bên này Julia cũng đang đưa bà bầu tới bệnh viện. Không ngờ trên đường tới bệnh viện Julia lại bị hai anh em bố láo ăn cắp kia chặn đầu xe. Sau khi chặn đầu xe Julia, hai anh em họ bắt đầu rút hết xăng trong xe cô. Cũng may mà Dale vô tình đi tuần ngang qua đây kịp thời giải cứu hai người. Thấy tình hình của bà bầu có vẻ không khả quan, Dale đành báo cáo hướng chạy trốn của lũ mất dạy, còn mình thì đưa bà bầu tới bệnh viện. Nhưng đường đến bệnh xá còn xa quá các bác ơi, bà bầu lo sợ bản thân không trụ được tới lúc đó. Dale và Julia quyết định đưa bà bầu tới nhà Christine, bác sĩ duy nhất mà họ biết, để nhờ cô đỡ đẻ cho bà bầu. Cùng lúc đó Linda vẫn không ngừng khuyên ngăn James không nên dùng luật rừng mà hãy dùng luật pháp với lũ mất dạy kia. Nhưng đời nào James chịu nghe mấy cái lý thuyết ba xàm ba láp này. Joe và Nori cũng bắt đầu hành trình tìm trung tâm của mái vòm. Đột nhiên con chó đi theo hai người bỗng sủa không ngừng, như thể có chuyện kỳ quái gì đó sắp xảy ra. Con chó hoảng sợ chạy về thị trấn, còn chủ của nó thì không. Sau khi an táng bà chủ đáng thương, Angel quay lại dọn dẹp nhà hàng để kinh doanh lại từ đầu. Trong khi Christine cùng Hugh cùng khiêu vũ một bài để ăn mừng Christine từ cõi chết trở về, đột nhiên Dale chạy đến gõ cửa rình rình. Đi bên cạnh Dale còn có một người phụ nữ bụng mang dạ chửa. Cuối cùng Joe và Nori cũng đã tìm thấy một vật thể kỳ lạ có liên quan tới mái vòm giữa nơi hoang vu hẻo lánh. Đó chính là một cái mái vòm nhỏ bên trong cái mái vòm lớn này. Sau khi dùng nước lau sạch bụi, một quả trứng màu đen huyền bí bỗng xuất hiện trước mắt hai đứa trẻ. Cái quái gì đang xảy ra thế này? Lẽ nào đây là trứng của người ngoài hành tinh để lại hay sao? Lúc này Christine đang giúp bà bầu chào đón một sinh mệnh mới ra đời dưới mái vòm. Những người đứng một bên không ngừng cổ vũ tiếp thêm sức mạnh cho bà bầu. Oli cũng mang theo vẻ mặt đắc thắc tới tìm Big Jim. Giờ đây Oli đã nắm trong tay nguồn nước và nguồn propan dồi dào.
Đây là hai nguồn tài nguyên người dân thị trấn Chester S. Mill cần nhất lúc này, vì vậy đã đến lúc Oli lên nắm quyền kiểm soát thị trấn. Những gì Big Jim cần làm lúc này là ngoan ngoãn nghe theo sự sắp đặt của Oli. Bên này Linda và James cuối cùng cũng đã tìm thấy hai anh em phường trộm cắp. Dĩ nhiên hai anh em họ cũng đâu phải dạng vừa đâu đậu vừa giang. Thấy không có sự xuất hiện của Dale, hai người lập tức phản kháng. Kết quả người anh bị Linda đi một đường quyền đánh ngất, còn người em trong lúc chơi đuổi bắt với James thì ngã sóng xoài. Mặc cho người em không ngừng van nài nhưng James vẫn cho hắn ăn một viên kẹo đồng. Đây rõ ràng là dùng việc công để trả thù riêng mà. Joe và Nori đang không ngừng gào thét kiểu dạng như vừng ơi mở ra với quả trứng nhưng hoàn toàn không có tác dụng. Hai người liền thử cùng chạm tay vào quả trứng để giao tiếp với người ngoài hành tinh. Nhưng lúc này hai đứa trẻ bỗng xuất hiện ảo giác. Cả hai đều nhìn thấy Christine, nhưng khi Nori vội vàng rút tay lại thì bóng hình Christine bỗng biến mất vào hư vô. Cảm thấy chuyện chẳng lành, Nori ba chân bốn cẳng chạy về nhà tìm mẹ. Christine vẫn đang giúp bà bầu vượt cạn nhưng mọi chuyện có vẻ không suôn sẻ cho lắm. Đột nhiên Christine cảm thấy đau đầu, chóng mặt, mỏi gối, tê tay. Không còn cách nào khác, Dale đành phải đỡ đẻ thay cô. Trong màn đêm đen nghịt, người canh gác của Oli đang lén lút vận chuyển propan. Big Jim bỗng từ đâu xuất hiện, dùng súng bắn nổ bình propan được đặt trên ghế phụ. Sẽ không ai điều tra nguyên nhân cái chết của người canh gác bởi anh ta đã chết trong một vụ nổ khí propan. Bên này mặc dù cơ thể không thoải mái nhưng Christine vẫn cố gắng giúp bà bầu vượt cạn. Cuối cùng James ra tay cắt dây rốn thành công, giúp bà bầu mẹ tròn con không méo. Đây là em bé đầu tiên ra đời dưới mái vòm bí ẩn. Khi mọi người đều nhìn em bé nở một nụ cười hạnh phúc cũng là lúc Christine lên cơn đau tim. Angel vừa dọn dẹp quán gọn gàng sạch sẽ, James lại tới tìm cô. Biết rõ bản thân không thể quay lại với Angel cho nên James chỉ tới đây để xin lỗi cô về mọi chuyện. Anh cũng báo cho cô biết tin mừng, kể từ nay về sau anh em nhà trộm cắp kia sẽ không bao giờ tới làm phiền cô nữa. Khi Nori về tới nơi, Christine cũng đang nằm thoi thóp trên giường. Có lẽ trận chiến sinh tử vừa rồi đã khiến Christine kiệt sức. Lúc này Angel cũng đã gặp lại em trai sau bao ngày xa cách. Sau khi nói lời chăn chối với con gái, Christine cũng đã trút hơi thở cuối cùng. Giờ đây Nori chỉ còn lại Hugh là người thân duy nhất bên đời. Đến nay đã là ngày thứ 8 kể từ khi mái vòm bí ẩn xuất hiện. Nori không thể lý giải liệu cái chết của Christine có liên quan gì tới chuyện cô tìm thấy một cái mái vòm nhỏ. Bên này Big Jim đang ngủ rớt cả rãi thì đột nhiên bừng tỉnh từ cơn mơ. Thấy tiếng động lạ, Big Jim lập tức cầm súng xuống nhà kiểm tra, nhưng đứng trước mặt ông không phải ai xa lạ mà lại là cậu con trai báo James. Không biết James đang cảm thấy như thế nào khi bố lại cầm súng chào đón mình sau một ngày làm việc vất vả. Big Jim cũng đã lợi dụng bản thân là một cảnh sát để giải quyết ân oán với hai anh em phường trộm cắp. Hành động ngu ngốc của James khiến Big Jim vô cùng xấu hổ. Big Jim cho rằng James hành động túng quẫn hệt mẹ mình vào những giây phút cuối đời. Thậm chí Big Jim còn muốn cắt đứt quan hệ cha con với cậu con trai báo. James cũng đâu phải dạng vừa. Sau khi bị bố dứt khoát đuổi ra khỏi nhà, anh cảnh cáo Big Jim không được đụng chạm tới người mẹ quá cố của anh. Ngày hôm sau, chuyên gia đào hố Dale đã tới giúp Hugh đào một cái hố thật hoàn hảo để chôn cất Christine. Mặc dù Julia hết lời khen ngợi nhưng nhìn Dale vẫn ủ rũ cực kỳ. Julia cũng bày tỏ sự nghi ngờ nhân sinh quan khi tận mắt chứng kiến những sự việc trùng hợp đến bất ngờ nha vậy. Cùng một ngày trong cùng một ngôi nhà, sự sống và cái chết lại xuất hiện cùng một lúc. Sau khi được trả tự do, Angel vẫn rất uy tín giữ đúng lời hứa của mình. Thậm chí cô còn không nói cho em trai ruột của mình biết chuyện bản thân đã bị James giam giữ dưới hầm trú ẩn. Sau cái chết của Christine đáng thương, Nori cũng mất hết sức sống suốt ngày ngồi ủ rũ một mình. Cùng lúc đó, Angel cũng đã lên kế hoạch mở lại nhà hàng. Khi Angel và Julia đang vừa thưởng thức cà phê vừa tâm sự thì Big Jim bỗng xuất hiện thù lù một đống trước mặt hai người. Thấy Big Jim xuất hiện, Angel liền kêu ông vào bếp tâm sự dày tâm sự mỏng. Thôi xong cậu con trai báo đời báo kiếp lại gây họa cho ông nữa rồi. Nguồn lương thực trong kho của nhà hàng cũng sắp cạn kiệt, vì vậy Angel đã nhờ Big Jim giúp đỡ. Big Jim vẫn luôn đau đầu về vấn đề đồ ăn thức uống của người dân trong thị trấn. Ông quyết định sẽ tới thương lượng cùng Oli. Dù sao thị trấn Chester S. Mill cũng đã bị mái vòm ngăn cách với thế giới bên ngoài, vì vậy mọi người cần làm nông mới có lương thực. Angel dùng ánh mắt đầy lo lắng nhìn Big Jim. Lẽ nào bọn họ sẽ bị phong ấn ở đây mãi mãi sao? Lúc này Joe đang mải mê vẽ vời nghiên cứu một thứ gì đó. Đúng đó chính là quả trứng nằm bên dưới mái vòm nhỏ cậu và Nori phát hiện. Không lâu sau, Big Jim một thân một mình tới nhà Oli. Big Jim thông báo thị trấn Chester S. Mill đang thiếu lương thực trầm trọng. Ông hy vọng Oli có thể cùng ông giúp người dân giải quyết vấn đề nan giải này. Nhưng Oli đã dự trữ đủ lượng propan cần thiết. Thứ Oli cần hiện giờ là cái ghế ủy viên của Big Jim, vì vậy hắn sẽ không bao giờ bắt tay hợp tác với ông. Bên này Dale vừa cùng Linda đi tuần tra thị trấn về. Đột nhiên hai người nghe thấy tiếng động lạ trong phòng chứa súng. Khi hai người cẩn thận bước vào kiểm tra thì phát hiện James đang lấy súng. Bầu không khí bỗng ngột ngạt một cách kỳ lạ. Đúng lúc này Big Jim bỗng chạy tới đồn cảnh sát cầu xin sự giúp đỡ của Linda. Big Jim quyết định sử dụng pháp luật thu hồi quyền sử dụng nguồn nước của Oli. Chính vì Oli cũng không phải đậu vừa giang dạng vừa đâu cho nên Big Jim mới cần đến sự giúp sức của cảnh sát. Mềm không được thì anh đây đành phải cứng vậy. Nori vẫn đang ngồi thu lu một góc ủ rũ, suy nghĩ việc cô bé chạm vào quả trứng bí ẩn chính là lý do khiến mẹ cô ra đi mãi mãi. Nori thật sự không hiểu vì sao lại có sự trùng hợp đến bất ngờ như vậy. Khi cô và Joe cùng chạm tay vào mái vòm nhỏ, cả hai bỗng có ảo giác về bà Christine. Cùng lúc đó ở thế giới thực, Christine cũng lên cơn đau tim rồi qua đời. Nori cho rằng Christine chính là vật tế thần cho mái vòm. Lúc này Nori chỉ muốn một mình suy nghĩ về sự đời sự người.
Bên này Big Jim đã dẫn theo đội cảnh sát thị trấn tới nhà Oli, thế nhưng Oli cũng đã có sự chuẩn bị từ trước. Giây tiếp theo bốn bề đều đã bị phục kích, trên tay mỗi người đều cầm theo một khẩu súng trường. Thấy cảnh sát ngoan cố không chịu tránh xa cái giếng, Oli lập tức cho người nổ súng bắn thẳng đầu gối anh cảnh sát. Trong khi Big Jim vẫn cứng đầu cứng cổ không chịu kém miếng nào với Oli thì cậu ấm James đã chọn cách khuất phục trước kẻ thù. Thậm chí James còn sẵn sàng cướp súng của Big Jim trước sự ngỡ ngàng của ông và tất cả những người có mặt. Đúng là con trai ngoan của ta, nhưng cũng phải thôi, dù sao hai người cũng cắt đứt quan hệ cha con rồi mà. Lúc này Joe đang buồn bã ngắm nhìn cái hố đã được đào trước sân nhà. Thấy vậy Julia liền bước tới nhẹ nhàng an ủi cậu bé. Trong lúc hai người nói chuyện, Joe đã vô tình tiết lộ về sự tồn tại của quả trứng đen huyền bí. Nghe vậy Julia lập tức kêu Joe dẫn mình tới nơi quả trứng tồn tại. Bên này Big Jim vẫn đang ấm ức giấm dứt vì thất bại thảm hại về cả mặt số lượng lẫn chất lượng trước kẻ thù không đội quần chung. Ông quyết định sẽ tập hợp một nhóm người tương đối mạnh, sau đó quay lại trả đũa Oli. Đương nhiên Dale không đồng tình với ý kiến của Big Jim, vì vậy anh đã gọi Linda tới văn phòng thương lượng lại. Dale chỉ vào bản đồ phân tích, ngoài cái giếng của Oli thì trong thị trấn vẫn còn một vài cái giếng khác. Chỉ cần phá hỏng cái giếng của gia đình Oli thì những cái giếng khô kia sẽ hoạt động trở lại. Phương án này nghe có vẻ hợp xử lý hơn rất là nhiều, nhưng chớ trêu là bây giờ họ chỉ có thể tìm thấy thuốc nổ trong trang trại của Oli mà thôi. Lúc này Big Jim đã tập hợp được một nhóm người sẵn sàng tham gia vào đội của ông. Ngay cả anh tóc xoăn của đài phát thanh cũng có mặt trong cuộc họp này. Đội này nhìn khá mạnh nhưng lại là mạnh ai nấy lo rồi đấy. Bởi vì không muốn đại chiến nội bộ thị trấn Chester S. Mill xảy ra cho nên Dale đã đề nghị Big Jim dùng cách khác để giải quyết vấn đề. Tuy nhiên Big Jim đã từ chối đề nghị của Dale. Ông lo sợ nguồn nước duy nhất còn lại của thị trấn sẽ bị ô nhiễm. Thế nhưng nếu kế hoạch của Big Jim thất bại thì số người thương vong cũng rất lớn. Bên này Oli đang kể cho James nghe về nguyên nhân cái chết của mẹ anh. Cái chết của mẹ James hoàn toàn không phải là tai nạn mà là bà ấy cố ý. Không biết trước khi đi chầu Diêm Vương bà đã phải chịu áp lực lớn đến nhường nào. Nghe xong James muốn tự tay tiễn bố mình về nơi chín suối. Lúc này Joe đã dẫn Julia tới trung tâm của mái vòm, nơi có cái mái vòm nhỏ. Nhưng lúc này quả trứng màu đen huyền bí trước đó đã chuyển sang màu khác. Khi Julia chạm vào mái vòm nhỏ, cô lại gặp ảo giác. Trước mặt cô bỗng xuất hiện một Joe khác không ngừng lải nhải câu nói đức vua sắp đăng quang với cô. Julia sợ hãi lập tức rút tay về, ảo ảnh cũng nhờ vậy mà biến mất. Sau đó Julia hốt hoảng dẫn Joe rời khỏi cái nơi quỷ quái này. Trên đường đi Joe không ngừng chất vấn Julia. Khi Joe và Nori chạm vào mái vòm nhỏ, cả hai đã nhìn thấy Christine. Không bao lâu sau thì Christine đột ngột qua đời. Liệu việc Julia nhìn thấy Joe có phải là điềm báo cho một mối nguy hiểm đang cận kề không? Bên này Dale một thân một mình xông vào hang ổ của Christine. Tại nhà kho anh bắt đầu chế tạo bom hóa học để chuẩn bị cho cuộc chiến. Sau khi mẹ ra đi, mãi mãi Nori cả ngày sống trong đau khổ. Thấy vậy Angel liền tới an ủi động viên cô bé đáng thương. Cả hai cùng dùng quả cầu pha lê chứa các thành phố ném vào tấm kính để xả stress. Những quả cầu này nhìn chẳng khác gì một Chester S. Mill thu nhỏ cả. Tất cả đều là những thị trấn được bao quanh bởi một lớp kính dày. Khi nhìn thấy quả cầu Los Angeles, Christine bỗng bật khóc vì nhớ mẹ. Christine không ngừng tự trách vì sự bồng bột của bản thân mới khiến mẹ ra đi mãi mãi. Khi màn đêm buông xuống, Big Jim dẫn theo một đội quân đông đảo tới trang trại của Oli. Lúc này đến cả sự an nguy của con trai mình Big Jim cũng đếch thèm quan tâm. Trong khi đó Dale đang đặt bom xung quanh giếng. Tất cả đã sẵn sàng cho một trận chiến căng thẳng. Khi Dale chuẩn bị kích hoạt bom, một người đàn ông bất ngờ xuất hiện phía sau anh. Dale cũng đâu phải dạng vừa, hai người bắt đầu lao vào tẩn nhau tơi bời. Trong lúc hai bên đánh nhau, anh chàng tóc xoăn đã bị bắn trúng ngực. Thấy vậy Linda lập tức di chuyển anh ta đến một nơi khác. Khi Big Jim đang dẫn theo một đội quân hùng mạnh tiến gần đến ngôi nhà thì Dale đã đánh bại người đàn ông rồi kích hoạt quả bom tự chế. Giếng nước nổ tung, trận chiến vì thế cũng kết thúc. Big Jim ngoan cố không chịu rút quân, nhưng cậu ấm James của ông bỗng từ đâu xuất hiện một cước hạ gục bố mình. Khi tỉnh lại, Big Jim đã được hai người đàn ông lôi vào nhà Oli. Lúc này Joe đang thất thần lê từng bước rời khỏi khu rừng. Suýt chút nữa Joe đã bị Linda đang vội vàng lái xe tới bệnh xá đâm trúng. Bên ngày James đang chĩa súng thẳng đầu Big Jim. Anh không ngừng hỏi bố lý do thật sự khiến mẹ anh ra đi mãi mãi là gì. Hóa ra sau khi James chào đời mẹ anh đã mắc trầm cảm sau sinh, tinh thần luôn không ổn định. Một lần sau khi cãi nhau với Big Jim, trong cơn tức giận bà đã lái xe với tốc độ 130 km/h lao thẳng vào gốc sồi cổ thụ. Nói cách khác, cái chết của mẹ James cũng có một chút liên quan tới Big Jim. Khi Oli không còn đủ nhẫn nại định tự tay kết liễu Big Jim thì James đã cho ông ăn một viên kẹo đồng. Cuối cùng James cũng chọn cách tha thứ cho người đã sinh ra mình. Cuộc chiến tranh giành nước của người dân thị trấn Chester S. Mill cũng đã đi đến hồi kết. Bên này Joe và Julia cũng đã về tới nhà. Nhờ có Julia động viên tiếp sức, cuối cùng Joe cũng lấy hết dũng khí đến bên động viên Nori. Trong trận chiến tranh giành nước đã có tổng cộng 5 người dân vô tội thiệt mạng. Dale ở bên không ngừng trách móc sự cứng đầu của Big Jim. Nếu Big Jim ngoan ngoãn nghe lời Dale dùng bom tự chế cho nổ cái giếng của Oli thì đã không có ai phải đi chầu Diêm Vương rồi. Big Jim làm mọi chuyện cũng chỉ vì muốn thỏa mãn lòng tham không đáy của ông. Một khi Big Jim nắm được quyền kiểm soát cái giếng, ông sẽ nắm trong tay toàn bộ thị trấn Chester S. Mill. Bên này khi được Linda hỏi lý do phản bội bố mình, James đã thông minh đáp trả rằng không vào hang cọp thì sao bắt được cọp con. James chỉ giả vờ đầu quân cho địch để đột nhập vào hang ổ của Oli mà thôi. Sau khi Dale về nhà, Julia cũng kể cho anh nghe những chuyện kỳ bí cô đã gặp phải trong ngày hôm nay. Cô thật sự không hiểu câu nói đức vua sẽ sớm đăng cai có nghĩa là gì. Camera đột nhiên tập trung vào hình tha thu cánh bướm trên vai Angel. Lúc này Angel cũng đang nhìn Joe và Nori rồi nhếch miệng cười đều.
Liệu hình tha thu cánh bướm trên vai Angel có liên quan gì tới cái mái vòm kỳ bí này không? Để giải đáp thắc mắc, Julia đã dẫn Dale vào rừng tìm mái vòm nhỏ. Thế nhưng cái mái vòm nhỏ và quả trứng kỳ bí đã không cánh mà bay. Tất cả những gì còn sót lại chỉ là một cái hố sâu thẳm. Lúc này bộ đàm trên thắt lưng của Dale bỗng vang lên. Trong thị trấn đang xảy ra một vụ bạo loạn, vì vậy Dale cần giải quyết việc cấp bách này trước. Liệu chuyện chiếc mái vòm nhỏ biến mất có liên quan gì đến Nori và Joe hay không? Sau khi vấn đề nguồn nước được giải quyết, Big Jim cũng đã vui vẻ trở lại. Big Jim cũng đã nghĩ ra một thỏa thuận về thực phẩm với những người nông dân trong thị trấn Chester S. Mill. Bọn họ sẽ phải đổi hàng hóa hoặc dịch vụ lấy rau thịt. Việc này giống như đang thiết lập một trật tự mới. Lúc này Angel lại đem chuyện James đã từng nhốt cô dưới hầm trú ẩn ra để đe dọa Big Jim. Angel yêu cầu Big Jim phải chuyển quyền quản lý nhà hàng sang cho cô, nếu không đừng trách vì sao miệng cô đi chơi xa. Dale cũng đã kịp thời chạy tới hiện trường vụ nổ súng. Sau khi thẩm vấn mới biết chủ nhà chỉ muốn nổ súng phòng vệ vì có một kẻ điên đã đột nhập vào nhà anh. Thật trớ trêu khi viên đạn không trúng kẻ xấu mà lại sạt qua vai hàng xóm của anh. Theo lời kể của người nổ súng thì kẻ điên lạ mặt hiện vẫn đang trong nhà anh ta. Miệng kẻ đột nhập vào nhà anh không ngừng gào thét hắn ta phải chạy trốn, những giọng nói phát ra từ mái vòm. Nghe vậy Dale và Linda lập tức xông vào nhà trấn áp kẻ đột nhập. Không ngờ kẻ đột nhập lại là một con nghiện ma túy và hắn đang trong cơn phê sau khi chơi một loại thuốc có tên dập chờ. Điều đáng kinh ngạc là chính mục sư lại là người thường xuyên bán thuốc cho con nghiện. Tại nhà hàng, James lại tới làm phiền Angel. Chuyện James nhốt Angel trong căn phòng tối đã tạo nên bóng ma tâm lý quá lớn cho cô, vì vậy cô không muốn gặp lại anh thêm một lần nào nữa. Nhưng chỉ một giây sau, Angel đã ngã sõng xoài ra đất không ngừng co giật. Miệng cô cứ mãi lẩm bẩm chuyện những ngôi sao hồng đang rơi giống hệt với những gì Joe đã từng nói. Về tới nhà, Big Jim phát hiện cửa nhà mình không hề khóa. Lẽ nào có kẻ to gan lớn mật dám đột nhập vào nhà ông hay sao? Big Jim liền rút súng ra sẵn sàng chiến đấu hết mình với kẻ trộm. Thế nhưng khi nhìn thấy người phụ nữ xinh đẹp trước mắt, Big Jim lập tức ngơ ngàng bật ngửa. Nhìn cô gái xinh đẹp này có vẻ biết rất rõ về quá khứ dơ dáy của Big Jim. Sau khi tỉnh dậy từ cơn mê, Angel hốt hoảng phát hiện bản thân đang ở trong xe của James. Angel điên cuồng gào thét vì cho rằng James đang muốn bắt nhốt cô thêm một lần nữa. Thế nhưng James thật sự chỉ muốn đưa Angel về nhà mà thôi. Lúc này Julia đang không ngừng truy hỏi Nori và Joe có mang quả trứng bí ẩn đi không. Nhưng hai đứa trẻ thật sự không hề hay biết chuyện quả trứng đã biến mất. Vừa về tới nhà, Angel đã kể lại những chuyện kỳ quái bản thân vừa mới trải qua rồi tức giận cởi áo khoác ra. Hình xăm con bướm đậu trên vai Angel đã vô tình va phải sự chú ý của Nori. Nori cho rằng Angel chính là đức vua sắp đăng quang, nhưng Joe lập tức phản bác vì hình xăm đó đã có từ rất lâu rồi. Ba người Julia, Joe và Nori quyết định đi tìm quả trứng để giải đáp thắc mắc. Nori cho rằng máy dò năng lượng của cô mập ở đài truyền hình có thể giúp họ dễ dàng hơn trong việc tìm lại quả trứng. Vì vậy Julia quyết định tới đài truyền hình một chuyến để thương lượng với cô mập. Cô gái lạ mặt đột nhập vào nhà Big Jim chính là Maxine, một trong những cộng sự buôn bán ma túy của ông. Maxine cũng vô tình bị phong ấn bởi cái mái vòm quỷ quái này, thế nhưng cô không chọn cách xuất đầu lộ diện mà âm thầm sống trong bóng tối. Cô cũng chính là người chế tạo ra dập chờ, một loại thuốc lắc liều mạnh. Maxine quyết định tận dụng chuyện bị nhốt dưới mái vòm để buôn ma túy cho người dân trong thị trấn Chester S. Mill. Nhưng Maxine không thể làm một mình, vì vậy cô cần sự trợ giúp của Big Jim. Bên này Linda và Dale đang khám xét căn nhà của tay mục sư đều giả. Trong quá trình khám xét, hai người phát hiện quả thật khi còn sống mục sư đã từng sản xuất ma túy lớn. Ngoài ra họ còn phát hiện công thức điều chế thuốc của mục sư. Trong đó một trong những thứ không thể thiếu chính là propan lỏng. Đây cũng chính là một trong những manh mối quan trọng của hai người. Lúc này Julia cũng đã tới chỗ của cô mập, thế nhưng máy dò tần số sóng đã bị hỏng. Thứ duy nhất giúp họ tìm được quả trứng cũng đã không còn. Khi Linda và Dale quay lại đồn cảnh sát thì Big Jim cũng đã có mặt tại đây. Big Jim muốn lợi dụng chuyện người dân xả súng bừa bãi để tịch thu toàn bộ súng của mọi người. Việc này hoàn toàn dựa trên tinh thần tự nguyện và Big Jim sẽ là người thực hiện đầu tiên. Big Jim giải thích bản thân không muốn thấy người dân tàn sát lẫn nhau khi khan hiếm lương thực, vì vậy ông đã nghĩ ra giải pháp này. Dale muốn xem Big Jim rốt cuộc muốn giở trò gì, vì vậy đã giơ hai tay hai chân đồng ý. Sau khi nhận được sự tán thành, Big Jim lập tức tới đài phát thanh thông báo chuyện này với toàn bộ người dân trong thị trấn. Big Jim khẳng định việc giao nộp súng là hoàn toàn tự nguyện và sẽ không có ai tới tận nhà tịch thu súng của mọi người. Thế nhưng những ai tình nguyện giao nộp súng sẽ được nhận thức ăn và propan miễn phí. Không những vậy, ngay sau khi mái vòm bị phá vỡ, mọi người sẽ được trả lại súng của mình. Không ngờ chính Maxine là người đã bày ra cái trò vớ va vớ vẩn này. Bên này Julia cũng quay về báo cho hai đứa trẻ biết chuyện máy dò tần số sóng đã bị hư hỏng nặng nề. Nori đột nhiên nhớ ra chính chú chó trong nhà Joe đã dẫn hai người tới chỗ của quả trứng. Bọn họ có thể nhờ đến sự trợ giúp đắc lực của chú chó đốm này. Tại đồn cảnh sát, Linda dự định sẽ cùng James tới nhà kho chứa propan để điều tra đường dây sản xuất buôn bán ma túy trái phép của mục sư. Đúng lúc này Angel lại tới tìm James có việc gấp. Không còn cách nào khác, Linda đành một thân một mình xông vào hang cọp. Angel thật sự thắc mắc vì sao James biết trước chuyện mái vòm sẽ khiến cô mắc bệnh. Sau khi nhận được thông báo có thể đổi súng lấy lương thực và propan, người dân thị trấn Chester S. Mill lũ lượt kéo nhau tới nhà hàng đổi súng. Thế nhưng người đàn ông nhiều súng nhất thị trấn lại chọn cách không giao nộp súng. Cả vợ và con ông ta đều đã đi chầu Diêm Vương khi mái vòm xuất hiện. Ông ta sợ sẽ mất đi cảm giác an toàn khi giao nộp súng cho Big Jim. Big Jim quyết định sẽ tới tận nhà người đàn ông đó ép ông ta nộp súng, mặc dù trước đó ông đã nói chuyện này hoàn toàn dựa trên tinh thần tự nguyện. Cũng chính vì vậy mà Dale quyết định đi theo Big Jim. Bên này ba người một chó vẫn đang miệt mài tìm kiếm dấu vết của quả trứng kỳ bí.
Thế nhưng sau một ngày dài vất vả tìm kiếm họ vẫn không thể tìm thấy quả trứng đó. Cùng lúc đó Linda một thân một mình tới kho chứa propan để điều tra. Người hàng xóm trước đó đã vô số lần nộp đơn tố cáo chuyện vận chuyển trái phép khí propan bỗng xuất hiện phía sau Linda. Kho chứa propan này có rất nhiều điểm đáng nghi, thế nhưng 10 lần bà ta tố cáo với Đúc thì cả 10 lần đều bị từ chối xử lý. Đương nhiên Linda không bao giờ tin Đúc lại có dây mơ dễ má tới chuyện này. Linda lập tức rút súng bắn vỡ khóa tiến vào trong kho xem xét tình hình. Dale và Big Jim vừa tới nhà người có nhiều súng nhất thị trấn Chester S. Mill đã bị ông ta dùng súng tấn công thông. Có lẽ gã này là một người khá khó nhằn. Lúc này Angel cũng đang nỗ lực tìm ra nguyên nhân khiến bản thân không ngừng co giật. Angel đánh liều đi theo James tới xưởng của mẹ anh khi còn sống. James kể rằng vài tháng trước khi tạm biệt dương thế mẹ anh đã mơ thấy anh. Sau khi tỉnh dậy bà đã vẽ vội một bức tranh. Trong bức tranh là James đang đứng trên một ngọn đồi, xung quanh có rất nhiều những ngôi sao màu hồng. Vào tới nhà người đàn ông không chịu giao nộp súng, Big Jim kinh ngạc phát hiện số lượng súng ông ta có gần bằng số lượng súng của cả thị trấn gộp lại. Big Jim chịu trách nhiệm củng cố tinh thần anh ta, còn Dale chịu trách nhiệm giám sát từ xa. Dale sẵn sàng nổ súng nếu như có chuyện chẳng lành xảy ra. Sau cái chết bất đắc kỳ tử của vợ con, tâm lý của người đàn ông này đã không còn ổn định. Đã vậy giờ đây Big Jim lại còn tới bắt ông giao nộp súng, thứ ông coi là cả sinh mệnh. Người đàn ông dự định sẽ dùng một quả lựu đạn cỡ nhỏ để đi chầu Diêm Vương theo vợ con, nhưng may mà Big Jim đã kịp thời ngăn cản. Bên này Linda đã phá cửa tiến vào phòng giám sát kho chứa propan. Sau khi điều tra camera giám sát, Linda kinh ngạc phát hiện sự xuất hiện thần kỳ của Maxine. Cảnh tượng Maxine hối lộ một khoản tiền lớn cho Đúc khiến Linda ngơ ngác ngỡ ngàng. Angel và James vẫn đang không thể lý giải được chuyện mẹ James biết trước tương lai về mái vòm và James có liên quan gì đến việc này. Buổi tối khi Big Jim và Dale đang kiểm đếm số lượng súng họ thu được thì Maxine bỗng dưng xuất hiện. Maxine muốn tự mình tới đây chúc mừng Big Jim vì chiến lợi phẩm ông đã gặt hái được. Nhưng điều bất ngờ nhất là Maxine và Dale đã quen nhau từ trước. Thế giới này thật sự quá tròn có phải không? Kết thúc một ngày dài nhưng Joe và Nori vẫn chẳng tìm thấy manh mối gì về quả trứng. Khi hai đứa trẻ đang thất thần lê bước về nhà thì con chó bỗng chạy về phía nhà kho sủa điên cuồng. Khi hai người vào nhà kho kiểm tra một chút thì bất ngờ chưa bà già. Mất cả một ngày trời vất vả tìm kiếm mà quả trứng và mái vòm nhỏ lại ở trong chính nhà kho của Joe. Bên này Maxine, Big Jim và Dale vẫn đang bận thanh toán ân oán với nhau. Khi Dale biết tin Big Jim và Maxine muốn lợi dụng chuyện thu thập súng cùng tình hình khó khăn của mái vòm để trục lợi, anh đã từ chối tham gia. Thế nhưng đâu có dễ dàng vậy đâu bé ơi. Dale không có quyền lựa chọn vì Maxine mới là người quyết định. Vì nắm trong tay quá nhiều bí mật cho nên Maxine cũng đã mua bảo hiểm nhân thọ để phòng trường hợp bị ăn kẹo đồng. Cũng bởi vậy Maxine không hề sợ hãi khi công khai bí mật của mọi người, quả là một con đàn bà mưu mô mà. Maxine uy hiếp Dale phải tham gia vào thương vụ phi pháp của cô và Big Jim, nếu không cô sẽ nói cho Julia biết chính Dale là người đã tiễn chồng Julia về nơi chín suối. Bên này Joe và Nori vẫn đứng ngây như phỗng ngắm nhìn cái mái vòm nhỏ và quả trứng bí ẩn. Angel bỗng bước tới cắt ngang dòng suy nghĩ của hai người. Angel cũng nói chính Joe là người nửa đêm nửa hôm đem cái thứ quái gở này về nhà kho, nhưng Joe thật sự không hề hay biết chuyện này. Có lẽ trong cơn mộng du Joe đã mang mái vòm nhỏ và quả trứng về nơi này. Lúc này Julia cũng tâm sự cho Dale biết chuyện quả trứng không cánh mà bay. Nhưng lúc này Dale còn đang mải lo nghĩ chuyện bản thân đã tiễn chồng Julia đi chầu Diêm Vương, đâu có tâm trạng để ý tới mấy chuyện ba sàm ba láp này. James kinh ngạc phát hiện hầm trú ẩn vốn không có ai lại có ánh sáng. Thì ra Big Jim đang ở dưới này, ông đang cất giấu toàn bộ số súng đã thu được của mọi người. Xem ra Big Jim vẫn còn bí mật gì đó, vì vậy ông đã không vận chuyển số súng tới kho chứa propan như lời Maxine. Bên này Angel, Joe và Nori vẫn không ngừng đoán đông đoán tây lý do Joe vận chuyển quả trứng về nhà kho. Nori cho rằng mái vòm không muốn ba đứa trẻ cho ai biết bí mật của nó. Khi ba đứa trẻ cùng chạm vào mái vòm nhỏ, một luồng sáng xanh bỗng phát ra. Mái vòm nhỏ giống như một chiếc ổ khóa, còn bàn tay của ba đứa chính là ổ khóa duy nhất. Chỉ khi 4 người có liên quan tới mái vòm tập hợp thì mái vòm nhỏ mới được mở. Vậy ai là người còn lại liên quan đến mái vòm này? Vốn dĩ bên trong mái vòm Joe mang về chỉ có một quả trứng, nhưng chỉ sau một đêm lại xuất hiện thêm một chú sâu xanh. Ôi, tất cả các bạn đang đặt sàn trong nhà kho. Đêm qua Angel, Nori cùng Joe cùng ngủ lại nhà kho canh giữ quả trứng, nhưng không một ai biết chú sâu từ đâu mà có. Joe cho rằng sự xuất hiện của chú sâu không phải tình cờ. Chú sâu bên trong mái vòm nhỏ là một chú sâu bướm, thêm vào đó ảo ảnh của Joe từng nói vị vua sẽ sớm đăng cai. Có lẽ vị vua mà mái vòm muốn nói chính là bướm vua. Không nghĩ nhiều, cả ba quyết định lên đường tìm người bị co giật còn lại để mở khóa mái vòm nhỏ này. Ngay khi ba người rời khỏi nhà kho, cô mập ở đài phát thanh vẫn luôn lén điều tra Joe đã lẻn vào và phát hiện sự tồn tại của mái vòm nhỏ. Mới sáng sớm, Dale đã tới gõ cửa nhà Big Jim để bàn chuyện về sự xuất hiện của Maxine. Maxine nắm trong tay bí mật của cả hai người đàn ông nên họ không thể manh động. Muốn xử lý Maxine thì trước hết hai người cần xử lý cái hợp đồng bảo hiểm cô đang nắm giữ. Nếu không thì cho dù Maxine có đi chầu Diêm Vương thì bí mật của Dale và Big Jim vẫn bị phanh phui. Sau một hồi tra cứu thông tin mua bán nhà đất của Maxine, hai người phát hiện Maxine đã từng mua một căn biệt thự nghỉ dưỡng nằm trên đảo chim nằm bên rìa thị trấn Chester S. Mill. Khi hai người đang bàn ra tán vào xem có nên mang súng tới đó cướp hồ sơ bảo hiểm không thì Maxine từ đâu xuất hiện. Thấy vậy, Dale vội vàng cất giấu hồ sơ xuống dưới ngăn kéo tủ. Maxine tới tận đây chỉ vì muốn nhờ Big Jim mua giúp cô một số nhu yếu phẩm của một vài thương hiệu cao cấp. Đương nhiên Dale cũng không được rảnh tay vì anh còn việc khác phải làm. Bên này cô mập đang dùng điện thoại di động chụp lại quả trứng và mái vòm nhỏ.
Cô Mập cố gắng dùng tay chạm vào mái vòm nhưng rất tiếc bạn không phải là người được chọn. Vừa chạm tay vào mái vòm cô Mập đã bị điện giật nhe răng. Cũng may mà Joe cùng đồng bọn đã kịp thời quay lại cứu cô. Cái giá của việc tùy tiện chạm vào mái vòm là cô Mập đã bị bỏng nguyên một bàn tay. Ba đứa trẻ lập tức đưa cô Mập tới bệnh viện nhưng khi tỉnh lại cô Mập hoàn toàn không nhớ gì về mái vòm nhỏ. Nhờ có lời nói bông đùa của cô y tá Angel bỗng nhớ ra James từng có những hành vi rất kỳ lạ trong đêm dạ hội từ hồi lớp 10. Bên này Julia cũng tới tận đồn cảnh sát để tìm Dale. Tuy nhiên khi tới nơi Julia lại bị thu hút bởi một vài chuyện kỳ lạ xảy ra tại kho chứa propan mà Linda nhắc đến. Trước đó bà lão sống gần kho chứa propan đã báo tin cho Julia nhưng cô đã bỏ ngoài tai những lời nói của bà. Nhưng khi xem đoạn video đúc giao dịch tiền mặt với Maxine cùng với những gì Linda nói liên quan đến ma tóe đá, Julia đã suy nghĩ lại. Có lẽ mục sư đã phóng hỏa nhà đúc để che giấu bằng chứng phạm tội của hai người. Nhưng cả hai đều đã ngỏm củ tỏi cho nên việc điều tra không hề dễ dàng như đưa nàng đi hè. Lúc này Linda bỗng để mắt tới chiếc mũ khi còn sống đúc chưa bao giờ bỏ ra khỏi đầu. May mắn thay cô đã tìm thấy một manh mối vô cùng quan trọng. Bên trong chiếc mũ có chìa khóa hòm ký gửi của ngân hàng Chester S. Mill. Cùng lúc đó Big Jim đang cưỡi trên con du thuyền sang xịn mịn tới đảo chim để tìm kiếm hợp đồng bảo hiểm của Maxine. Trong khi tuần tra quanh thị trấn, James vô tình phát hiện một người đàn ông vô cùng khả nghi. Sau khi thành công tóm gọn anh chàng râu quai nón, James phát hiện anh ta đã ăn trộm muối. Anh chàng râu quai nón cho biết dưới tầng hầm nhà máy xi măng đang tổ chức một sòng bạc và muối chính là một tấm vé quan trọng để vào. Đương nhiên người điều hành sòng bạc này không ai khác ngoài Maxine. Maxine dẫn Dale tới sân đấu quyền Anh để anh tận mắt chứng kiến thương vụ cá cược đấu võ quyền Anh đang ăn nên làm ra. Big Jim cũng đã lái du thuyền tới biệt thự bên hồ của Maxine. Thế nhưng khi Big Jim hỏi thăm quản gia căn biệt thự lại nói bà không hề quen biết Maxine. Nếu nói nhân một ngày trời không xanh không khí cũng chẳng trong lành bản thân tới đây nghỉ ngơi thì không ai tin. Vì vậy Big Jim đành nói dối ông tới đây để hỏi thăm xem người dân của ông có cần gì trong thời kỳ khủng hoảng này hay không. Sòng bạc dưới hầm nhà máy xi măng mới được Maxine khai trương vào tuần trước trong một lần ngồi chơi sơi nước. Tại đây mọi người trao đổi nhu yếu phẩm cần thiết trong cuộc sống hàng ngày thay vì tiền. Chỉ cần thắng trong trận đấu quyền Anh bạn sẽ có được một lượng lương thực cùng nhu yếu phẩm khổng lồ. Maxine khẳng định nếu cô bị kẹt mãi mãi trong mái vòm này thì cô sẽ cố gắng sống tốt nhất có thể. Theo thời gian, số lượng nhu yếu phẩm và lương thực mọi người đặt cược sẽ ngày càng nhiều. Khi đó Maxine sẽ nắm trong tay toàn bộ thị trấn. Maxine mà mưu mô số 2 thì chắc không ai dám nhận chủ nhật. Angel cho rằng James chính là người thứ tư được mái vòm chọn lựa. Trong khi nói chuyện, Angel vô tình tiết lộ chuyện bản thân từng bị James nhốt dưới hầm, vì vậy cô rất ám ảnh James. Sau khi nghe được chuyện này, Joe ba máu sáu cơn muốn tới tiễn James về nơi chín suối. Thế nhưng để tìm hiểu nguyên nhân xuất hiện mái vòm, ba người cần sự trợ giúp của James. Angel quyết định dẫn Joe cùng Nori tới xưởng tranh của mẹ James để xem một vài thứ vô cùng quan trọng. Bên này Linda và Julia đã tới ngân hàng thị trấn Chester S. Mill. Đối với người dân thị trấn Chester S. Mill, tiền giờ đây chẳng khác gì giấy rác, vì vậy ngân hàng cũng đã bị bỏ không từ lâu. Bởi vì không có ai cho nên Linda đã trực tiếp phá khóa kết sắt ngân hàng. James định cầm muối tới sòng bạc điều tra, thế nhưng lại bị nhân viên bảo vệ chặn lại từ cổng. Mặc dù đã bị bảo vệ loại từ vòng gửi xe nhưng James vẫn kiên quyết muốn vào. Cuối cùng anh bảo vệ da đen đã đấm James thành kẻ có máu mặt. Đương nhiên Maxine dẫn Dale tới sòng bạc không phải để tham quan. Cô muốn anh tham gia một trận đấu quyền Anh, đối thủ là một trong những con nợ cũ của anh. Quy tắc của sòng bạc này là không có quy tắc, vì vậy Dale chỉ cần đánh anh ta thừa sống thiếu chết thì thôi. Có vẻ như Maxine đã đặt cược khá nhiều vào Dale, vì vậy cô rất kỳ vọng ở anh. Bên này Big Jim bắt đầu lục soát căn biệt thự dưới sự lơ đãng của quản gia. Sau khi nhìn thấy tấm ảnh trên bàn, Big Jim bất ngờ phát hiện cô quản gia lại là mẹ của Maxine. Big Jim còn chưa kịp phản ứng, bà quản gia đã bắn vỡ tan lọ hoa bên cạnh ông khiến ông gần như chết lặng. Lúc này Dale cũng đã sẵn sàng cho trận chiến sống còn. Dale là một tay đấm khá có tiếng ở thị trấn Chester S. Mill, vì vậy rất nhiều người đặt cược anh sẽ thắng. Thế nhưng vừa mới vào trận, Dale đã bị đối phương đánh thành kẻ có máu mặt. Thật bất ngờ khi mẹ Maxine và Big Jim từng là bạn học từ thời cấp 3. Thế nhưng vì có thai ngoài ý muốn khi mới 16 tuổi cho nên mẹ Maxine đã phải nghỉ học giữa chừng. Sau khi hạ sinh Maxine, bà đã bị người đời phỉ báng, bị xã hội dùng bỏ đến không ngóc đầu lên được. Tình cờ một trong những người thường xuyên chỉ trích bà lại là Big Jim. Trong khi hai người bạn cũ tâm sự, mẹ Maxine đã nói ra hết drama ở thị trấn Chester S. Mill, bao gồm cả chuyện Dale vô tình tiễn chồng Julia đi chầu Diêm Vương và chuyện James giam giữ Angel dưới hầm dự trữ. Sau khi nắm được điểm yếu của mẹ Maxine, Big Jim lập tức ra đòn tâm lý với bà. Nhân lúc bà lơ đãng, Big Jim đã giật lấy súng thành công xoay chuyển tình thế. Bên này Angel đã cho Joe và Nori chiêm ngưỡng bức tranh dự đoán trước tương lai của mẹ James. Ba người khẳng định James chính là người còn lại được mái vòm chọn. Đúng lúc này James xuất hiện thù lù một đống phía sau ba người. Joe tức giận lao tới muốn đánh gã đàn ông đã giam giữ chị mình một trận, nhưng cậu căn bản không phải đối thủ của James. Cuối cùng Angel cũng đã thành công thuyết phục James tới nhà kho một chuyến để tận mắt chứng kiến quả trứng kỳ lạ. Angel khẳng định cả bốn người bọn họ đều được kết nối với một thứ gì đó rất đáng kinh ngạc. Bên này chỉ với một vài đường quyền, Dale đã thành công hạ gục đối thủ. Dù sao Dale cũng từng là thành viên của đội lính đặc nhiệm, sức mạnh của anh cũng không phải dạng vừa. Thế nhưng cuối cùng Dale lại chọn cách để đối phương knock out mình. Đáng lẽ sau khi Dale bị đánh bại, Maxine sẽ mất hết tất cả, nhưng không. Maxine biết Dale sẽ chống lại mình cho nên cô đã đặt cược hết vào đối thủ của anh. Không ngờ Dale lại bị Maxine cho ăn một cú lừa thêm một lần nữa. Bên này nữ cảnh sát Linda đã tìm thấy hòm ký gửi của Đúc. Thế nhưng bên trong lại chỉ có vỏn vẹn một bức thư thú tội của Đúc.
Không có gì ngạc nhiên khi nội dung bức thư nói về tội buôn bán ma túy trái phép của Đúc mục sư cùng Big Jim. Suy cho cùng Đúc đã chọn cách bán linh hồn của mình cho quỷ dữ vì sự an toàn của người dân thị trấn Chester S. Mill. Julia cũng lấy hết dũng khí mở hòm ký gửi của chồng. Trong hòm ký gửi có một hợp đồng bảo hiểm và người thụ hưởng không ai khác ngoài Julia. Điều này chứng tỏ tất cả những gì Dale nói trước kia đều không đúng sự thật. Sau khi tiêu hủy hợp đồng bảo hiểm của Maxine, Big Jim đã đưa mẹ cô quay lại thị trấn Chester S. Mill. Giữa đường đi chẳng hiểu vì sao mẹ Maxine bỗng ngã lộn nhào xuống nước. Đáng lẽ Big Jim có thể đưa tay ra cứu mạng bà, nhưng làm như vậy thì lại không phải là Big Jim mà mọi người biết rồi. Big Jim chọn cách để mẹ Maxine trôi theo dòng nước bởi vì bà đã biết quá nhiều bí mật. Sau trận chiến, Dale đau đến nỗi dường như không còn sức để thở. Maxine đe dọa sẽ tiết lộ cho Julia biết toàn bộ sự thật nếu Dale dám làm trái lệnh cô, thế nhưng Dale căn bản không biết sợ là gì. Đối với Dale, chuyện của anh và Maxine đã kết thúc hoàn toàn. Cô không cần phải dọa bởi vì Dale sẽ đích thân nói cho Julia biết toàn bộ sự thật. Tới tối mịt, Big Jim mới về tới nhà, còn Linda đã ngồi sẵn ở hiên nhà chờ ông từ rất lâu rồi. Mặc dù vụ bê bối ma túy đớ có rất nhiều khúc mắc liên quan tới Big Jim, thế nhưng nghĩ đến những gì ông đã cống hiến cho thị trấn, Linda quyết định để ông nghỉ ngơi một đêm. Sáng ngày hôm sau, Big Jim cần tới sở cảnh sát uống nước chè tâm sự sớm trước khi Linda nổi giận. Bên này Dale cũng không cần mở miệng giải thích bởi vì Julia đã biết chuyện anh tiễn chồng cô đi chầu Diêm Vương. Sự thật đã bày ra trước mắt, thế nhưng Julia cố chấp không muốn tin Dale là người như vậy. Trước khi ngỏm củ tỏi trồng, Julia đã mua bảo hiểm nhân thọ, vì vậy cô sẽ được hưởng một số tiền khổng lồ. Hiện tại mối quan hệ của ba người chẳng khác nào một vòng xoáy luẩn quẩn không có lối ra. Sau khi quay lại nhà kho, bốn người Andre, James, Nori và Joe ngạc nhiên phát hiện chú sâu xanh đã làm kén. Bốn người lập tức đưa tay chạm vào mái vòm, quả trứng bên trong thật sự có phản ứng. Trước mắt họ bỗng xuất hiện một dải ngân hà với những vì sao màu hồng lấp lánh tuyệt đẹp. Nhưng những ngôi sao hồng này có ý nghĩa gì? Ngày hôm sau, sau khi quả trứng phát ra dải ngân hà với những vì sao màu hồng trên mái nhà của nhà kho đã hình thành các chòm sao. Có lẽ mái vòm đang muốn truyền tải cho họ một thông điệp gì đó. Đột nhiên Joe phát hiện 4 chấm tròn kỳ lạ. 4 chấm tròn này không thuộc một chòm sao nào hết và nó đại diện cho bốn người bọn họ. Lúc này cái kén cũng đã chuyển màu, có lẽ nó sắp hóa bướm. Liệu chuyện gì sẽ xảy ra khi bướm vua xuất hiện? Cả bốn người bỗng nghĩ tới vị vua trong câu nói nhà vua sắp lên ngôi hiện của Joe. Lẽ nào sau khi bướm vua xuất hiện nó sẽ chỉ điểm người được chọn làm vua hay sao? Mọi người tin chắc người được chỉ điểm làm vua sẽ giúp mái vòm biến mất mãi mãi. Andre lập tức nghĩ tới Julia, một trong những người được mái vòm tin tưởng. Không nghĩ nhiều, Joe lập tức lên đường tìm kiếm Julia. Bên này Big Jim đã vác xác tới đồn cảnh sát uống nước chè tâm sự với Linda. Chưa nói chuyện được bao lâu, Big Jim lại áp đặt suy nghĩ và tư tưởng của mình lên người khác, hay nói cách khác chính là tẩy não. Big Jim cho rằng việc ông buôn bán propan chỉ vì muốn đổi lấy sự bình yên cho người dân thị trấn Chester S. Mill. Toàn bộ đèn điện của thị trấn Chester S. Mill vẫn sáng nhờ có nguồn propan của Big Jim. Cửa hàng vẫn có thể hoạt động cũng nhờ có propan. Big Jim cho rằng việc làm của bản thân xứng đáng nhận được sự hò reo ca ngợi của tất cả người dân thị trấn Chester S. Mill. Không những vậy, Big Jim còn rất thông minh khi chuyển hướng chú ý của Linda sang Dale, một người mà ông cho rằng là tội phạm thực sự. Bên này Julia nhờ Dale đưa cô tới thăm mộ chồng lần đầu cũng là lần cuối. Chỉ có như vậy thì hai người mới có thể tiếp tục bên nhau. Xem ra Julia đã đem lòng yêu Dale đậm sâu mất rồi. Tại đồn cảnh sát, Big Jim không ngừng điên cuồng vu khống Dale. Thậm chí ông còn nói bóng nói gió chuyện Dale đã tiễn chồng Julia đi chầu Diêm Vương. Big Jim cứ khua môi múa mép nói về người khác mà không hề suy nghĩ tới hậu quả. Thứ duy nhất ông quan tâm chỉ là lợi ích của bản thân mình. Trong khi đó, Maxine đã tới gõ cửa nhà Julia, không nói không rằng cho cô ăn một viên kẹo đồng. Đây rõ ràng là hành động trả thù Dale, bởi Maxine biết Dale không thể sống thiếu Julia. Sau khi phát hiện Julia bị tấn công, Dale lập tức dùng bộ đàm liên lạc với Linda. Dale muốn nhờ Linda tới trợ giúp bởi anh không thể vừa cầm máu vừa lái xe đưa Julia tới bệnh viện. Thế nhưng Big Jim vẫn không ngừng lải nhải bên tai Linda đừng để vẻ ngoài tri thức của Dale đánh lừa. Lúc này Andre vẫn cố nài nỉ van xin Andre quay lại với mình. Nhưng kể từ ngày James nhốt Andre dưới hầm thì anh đã bít cửa rồi. Andre tức giận quát tháo chuyện hai người gương vỡ lại lành là không thể. Hơn nữa cô cũng sẽ đi khuất mắt James ngay khi mái vòm biến mất. Nhưng Andre đã quá dại khi nói ra điều này. Biết chuyện Andre sẽ biến mất cùng mái vòm, James quyết định từ bỏ quyền được mái vòm nhỏ lựa chọn. Anh thà sống dưới mái vòm cùng cô còn hơn mất cô mãi mãi. Trên đường tới giải cứu Julia vừa ăn kẹo đồng, Linda phát hiện xe cảnh sát đã bị rút xăng, bởi vậy cô đã chặn con xe sang của anh chàng tóc xoăn lại. Bên này Dale vẫn đang cố gắng cầm máu giúp Julia. Tình hình có vẻ khá căng, vì vậy Julia cần được đến bệnh viện nhanh nhất có thể. May mà có Joe đi ngang qua, Dale đã gọi với Joe lại nhờ cậu đưa hai người tới bệnh viện. Sau khi Dale bế Julia lên xe, Joe lập tức phi như bay trên đường quốc lộ nhanh chóng đưa hai người tới bệnh viện. Trên bầu trời bỗng xuất hiện một cơn lốc xoáy, nó báo hiệu cho một chuyện chẳng lành sắp xảy ra. Khi Big Jim còn đang thắc mắc về cơn lốc thì Maxine nhãn nhã bước tới. Maxine nhắc nhở Big Jim khôn hồn thì đừng chống lại cô, nếu không cô sẽ cho ông biết thế nào là lễ hội. Maxine vừa dứt lời thì James từ đâu xuất hiện. Thấy James khôi ngô tuấn tú, Maxine liền khen anh rất giống mẹ. Lời khen của Maxine cũng chính là một lời cảnh báo dành cho Big Jim. Nếu Big Jim dám chống lại cô thì James cũng sẽ nhận cái kết đáng giống như mẹ anh. Hành trình đưa Julia tới bệnh viện cũng vô cùng khó khăn vất vả. Trên đường đi có vô số cây đổ ngáng đường, đã vậy suýt chút nữa chiếc xe đã bị cái cây bên đường đè bẹp. Cùng lúc đó cơn lốc cũng ngày càng lớn, có lẽ mái vòm đang nổi cơn thịnh nộ với người dân thị trấn Chester S. Mill.
Liệu mái vòm tức giận vì James đã bỏ cuộc hay vì Julia, người có thể được chọn làm vua, đang không biết sống chết như nào? Cuối cùng đã tới bệnh viện, nhưng trong bệnh viện chỉ có duy nhất một cô y tá. Vết thương của Julia quá nặng, cô cần được phẫu thuật để làm giảm áp lực lên tim và lồng ngực gấp. Đột nhiên có một người dân tới nhờ y tá giúp đỡ. Tình hình của bệnh nhân có vẻ khá căng, y tá cũng không thể thấy chết mà không cứu. Hơn nữa bệnh viện không có nguyên tắc ai đến trước được xử lý trước, nên y tá đã lựa chọn đi cứu bệnh nhân thương nặng hơn. Cũng may mà Dale từng có kinh nghiệm đặt ống thông ngực cho một trung sĩ bị đạn bắn, vì vậy đối với anh chuyện này chỉ là mũi đốt cột điện. Lúc này Big Jim dẫn James xuống hầm trú ẩn, lấy súng sẵn sàng sống mái một phen với Maxine. Để phòng Maxine làm tổn thương cậu ấm nhà mình, Big Jim đã đưa James một khẩu súng để phòng thân trong lúc ông đi vắng. Không những vậy, Big Jim còn căn dặn James phải ngoan ngoãn ở trong nhà, không được mở cửa cho bất kỳ ai ngoài ông. Nói xong, Big Jim một thân một mình bỏ đi đâu đó. Tại đài phát thanh, cô mập đang sử dụng máy dò tần số sóng do cô tự sáng chế ra, dò la tin tức từ bên ngoài. Từ tin tức có thể thấy phía quân đội đang lục tung mọi ngóc ngách để tìm kiếm Dale. Xem ra quá khứ của Dale vô cùng phức tạp. James đang ở nhà một mình thì ở bên ngoài đột nhiên có tiếng gõ cửa. James hốt hoảng từ từ mở cửa ra thì bất ngờ chưa bà già, người đứng ngoài cửa lại là Angel. Angel lặn lội tới tận đây để giải thích cho James biết nguyên nhân xảy ra cơn lốc xoáy. Có lẽ mái vòm đang giận dữ vì James đã tự ý rời khỏi nhóm mà không có sự cho phép của nó. Kể từ khi James quay lưng lại với nhóm 4 người, cơn lốc bỗng xuất hiện. Angel cho rằng mái vòm đang nổi cơn thịnh nộ, hoặc là có đầy đủ 4 người hoặc là không có gì cả. Tất nhiên tất cả chỉ là suy đoán của Angel. Bên này khi Dale đang cố gắng cứu chữa cho Julia thì đột nhiên một nhành cây bên ngoài đập vỡ tan cửa sổ. Lúc này tim của Julia cũng đã ngừng đập. Trong cơn tuyệt vọng, Dale cắm thẳng ống hút vào lồng ngực Julia, dùng miệng hút không khí thừa trong ngực ra ngoài. Cơn lốc xoáy trên bầu trời ngày càng lớn, ngày càng gào thét dữ dội hơn. Angel cho rằng 4 người họ phải tập trung tại nhà kho ngay lập tức trước khi cơn lốc phá tan thị trấn Chester S. Mill. Một chiếc ghế dài bị cơn gió thổi bay tới chỗ Angel và James. Thấy vậy, James nhanh chóng chạy lên phía trước đỡ cho người yêu cũ. Sau khi James thành công giải cứu Angel, cơn lốc cũng nguôi ngoai hơn một chút. Điều này chứng tỏ suy đoán của Angel là chính xác. Bên này Joe lại thay đổi suy nghĩ, cho rằng Dale chính là đức vua được nhắc đến. Khi mái vòm rơi xuống thị trấn, Dale đã cứu Joe, đến giờ Dale lại thành công đưa Julia về từ cõi chết. Có lẽ mái vòm đã cử Dale tới đây để giải cứu thị trấn Chester S. Mill đáng thương này. Maxine cũng đã về tới biệt thự ven bờ biển đảo chim. Khi đang đi dạo quanh bãi biển, Maxine bỗng nhìn thấy mẹ mình đang nổi lềnh bềnh trên mặt nước, hai tay vẫn bị trói chặt. Dale cũng đã thành công cướp Julia về từ bàn tay của thần chết. Dale khẳng định chính Maxine là người đã bắn Julia, vì vậy anh quyết sống mái với con ả này. Ngay khi Dale chuẩn bị lên đường thì Big Jim xuất hiện thù lù một đống trước mặt anh. Hai người tuy rằng có thân phận khác nhau nhưng lại cùng có kẻ thù không đội quần chung. Dale đề nghị Big Jim phải làm theo luật của anh, cả hai cùng hợp sức bắt sống Maxine. Thế nhưng trong suy nghĩ nông cạn của Big Jim chỉ có giết hoặc bị giết. Ông muốn dùng một viên kẹo đồng tiễn Maxine về nơi chín suối mà không cần nghĩ nhiều. Big Jim căn bản chỉ biết nghĩ cho bản thân mình. Trên thực tế, những gì Big Jim làm không phải là giải cứu thị trấn mà là thỏa mãn ham muốn nắm thị trấn Chester S. Mill trong lòng bàn tay của mình. Dale khẳng định sau khi mọi chuyện kết thúc anh sẽ đá Big Jim rơi khỏi ngai vàng do chính ông tạo dựng bằng mọi giá. Joe cũng vội vàng chạy về nhà kho báo cho mọi người biết tin Dale chính là vị vua được nhắc đến, bởi vì sau khi Dale thành công giải cứu Julia thì cơn lốc cũng biến mất vào hư không. Nhưng James lại cho rằng cơn bão tan vì anh đã quay trở lại nhóm. Bây giờ cái gì đã tạo ra cơn lốc và cái gì đã khiến nó dừng lại đã không còn quan trọng. Thứ họ cần quan tâm là họ nên làm gì tiếp theo để mái vòm biến mất. Nori cho rằng 4 người họ cần tới chỗ cái vòm lớn để giải quyết vấn đề. Joe lập tức phân tích những địa điểm tương ứng với những chòm sao được mái vòm nhỏ chỉ dẫn. Vậy còn chần chừ gì nữa mà không cùng bắt tay vào hành động ngay thôi nào các bạn trẻ ơi. Lúc này Dale và Big Jim cũng đã tới cửa sau dẫn tới hầm của nhà máy xi măng. Để đề phòng chuyện bất trắc xảy ra, Dale đã lắp một chiếc đồng hồ báo động ở hộp điện cạnh cửa thoát hiểm. Nếu có chuyện chẳng lành xảy ra, đây chính là phao cứu sinh của hai người. Khi Linda tới nhà Julia thì cũng đã quá muộn rồi. Anh tóc xoăn cho rằng Dale đã đưa Julia tới bệnh viện trước khi hai người tới nơi. Sau khi nhìn thấy vũng máu trên sàn, anh tóc xoăn cảm thán Dale đã hành động liều mạng vượt xa tầm suy nghĩ của anh. Linda và anh tóc xoăn đều suy đoán rằng Dale đã sát hại Julia vì Julia đã biết toàn bộ bí mật của Dale. Bên này Dale và Big Jim cũng đã xuống tới tầng hầm của nhà máy xi măng, nhưng thật trớ trêu khi Maxine đã phát hiện và dí súng thẳng đầu hai người. Thời điểm thích hợp đã đến, chiếc đồng hồ báo động khiến toàn bộ căn hầm không còn một ánh đèn. Nhân lúc mọi người hỗn loạn, Dale chỉ cần dùng tay trái đã có thể dễ dàng cướp súng của Maxine. Quả là một cú lộn ngược dòng hoàn hảo. Khi Dale chuẩn bị dẫn Maxine cùng tên côn đồ tới sở cảnh sát uống nước chè thì Big Jim bất ngờ nổ súng tiễn Maxine đi chầu Diêm Vương. Big Jim định xử luôn cả Dale nhưng ông căn bản không phải là đối thủ của Dale. Đúng lúc Dale chĩa súng về phía Big Jim để phòng vệ thì Linda bỗng xuất hiện phía sau. Thấy Linda xuất hiện, Big Jim thảo mai thảo quả đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Dale. Big Jim đóng giả làm nạn nhân, nói chính Dale là người đã tiễn Maxine đi chầu trời, giờ đây đang định xử lý nốt ông. Không ngờ nữ cảnh sát Linda đầu to nhưng óc lại như con chim sẻ lại tin vào mấy cái lời nói phét vớ vẩn của Big Jim. Không còn cách nào khác, Dale đành phải hạ gục Linda, sau đó nhặt súng rồi co giò bỏ chạy như một người có tội. Big Jim lập tức tới đài phát thanh phát lệnh truy nã Dale trên toàn thị trấn. Ông ta không hề ngượng miệng khi đem hết mọi tội lỗi mình đã gây ra đổ lên đầu Dale. Big Jim khẳng định ngay khi bắt được Dale, ông sẽ cho anh phải lĩnh án tử. Lúc này Nori, Joe, Angel cùng James đã tới nơi mà Joe cho rằng mái vòm đã chỉ định.
Khi bốn người cùng chạm tay vào mái vòm thì đột nhiên xuất hiện ảo giác. Cả bốn đã nhìn thấy Big Jim bị thương nặng trên tay, mỗi người còn cầm theo một con dao nhỏ. James hốt hoảng vội vàng rút tay lại, ảo giác cũng vì thế mà biến mất. Thân là đứa con trai duy nhất của Big Jim, James vội vàng chạy đi tìm bố kiểm tra tình hình. Vậy ảo giác vừa mới thấy muốn nhắn nhủ với bốn người điều gì? Quả trứng bên dưới mái vòm nhỏ lúc này bỗng phát ra một thứ ánh sáng màu tím kỳ bí. Liệu chuyện này có liên quan gì tới Julia hay không? Trong màn đêm đen kịt, toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill đổ xô đi tìm Dale dưới sự dẫn dắt của Big Jim. Big Jim cũng đã ban bố tình trạng khẩn cấp, cần vì vậy phải cẩn thận khám xét từng nhà để tìm ra tung tích của Dale. Giờ đây toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill đều đã bị Big Jim dắt mũi, thậm chí còn có người cho rằng Big Jim là một thủ lĩnh tuyệt cả là vời. Thân là người ngoài cuộc, Hugh tỏ ra vô cùng nghi ngờ những lời nói bốc phét của Big Jim. Cùng lúc đó, cô mập tại đài phát thanh cũng nghe ngóng được thông tin chính phủ đang săn lùng Dale. Sau khi nghe được tin tức một vật thể chưa xác định nhìn giống như quả trứng, cô mập lập tức mở album ảnh trên điện thoại. Bất ngờ chưa không ngờ đó lại chính là quả trứng khiến tay cô bị bỏng. Trong nhà kho, Joe, Angie cùng Nori đang mải mê nhìn ngắm quả trứng đang không ngừng phát sáng. Angie cho rằng quả trứng tức giận vì bốn người bọn họ vẫn chưa tiễn Big Jim đi ăn chuối, cả nải, ăn gà cả con. Nếu Dale đúng là vua thì có lẽ mái vòm đang muốn bốn người bảo vệ sự sống còn của Dale. Nhưng suy cho cùng tất cả cũng chỉ là phỏng đoán mà thôi. Khi ba đứa trẻ đang mải mê bàn tán thì Hugh bỗng mở cửa nhà kho và nhìn thấy sự tồn tại của quả trứng cùng mái vòm nhỏ. Nori cho rằng quả trứng chính là trái tim, là nguồn cung cấp năng lượng cho mái vòm. Nori cũng thành thật nói cho Hugh biết chính quả trứng là thứ đã đưa cô bé về nói lời tạm biệt cuối cùng với Christine. Hugh nhắc nhở lũ trẻ phải giấu quả trứng tới một nơi bí mật trước khi Big Jim cùng mọi người đi lục soát từng nhà một. Đối với Hugh, người không đáng tin nhất trong thị trấn này chính là Big Jim. Linda hy vọng có thể bắt sống Dale chứ không phải cứ hơi tí là chém là giết. Sau một đêm vất vả tìm kiếm, cuối cùng James cũng tìm thấy Big Jim để nhắc nhở ông đang gặp nguy hiểm khi có người đang ủ mưu hãm hại ông. Người đó có thể là Dale hoặc bất kỳ ai trong thị trấn Chester S. Mill này. Đương nhiên James không nói cho Big Jim biết sự tồn tại của mái vòm nhỏ. Vì không muốn sự thật bị phơi bày ra ánh sáng, Big Jim đã nói dối cả con trai mình. Ông khua môi múa mép nói Dale chính là người đã nổ súng sát hại Julia cùng những người khác. Big Jim còn cử James tới canh gác bệnh viện đề phòng Dale quay lại sát hại Julia thêm một lần nữa. Nếu Julia tỉnh lại từ cơn mê, James cần phải thông báo cho Big Jim ngay lập tức, chỉ mình ông chứ không phải một ai khác. Vừa dứt lời, cô mập ở đài phát thanh cũng hốt hoảng tới tìm Big Jim. Cô tới tận đây để báo cho Big Jim biết tin quân đội đang lùng sục Dale ở khắp mọi nơi. Dale tới nói cho Angie biết sự thật anh bị Big Jim gài bẫy. Angie cũng không có niềm tin ở Big Jim, vì vậy cô quyết định giúp đỡ Dale. Hiện tại bệnh viện được canh gác quá nghiêm ngặt, vì vậy Dale muốn nhờ Angie đưa Julia ra ngoài bằng cửa sau. Hai người dự định sẽ cướp xe cứu thương của bệnh viện để đưa Julia đi, nhưng có quá nhiều vấn đề có thể xảy ra. Lính gác trong lính gác ngoài khiến Angie lo lắng, muốn hút một điếu thuốc cho bớt căng thẳng. Thôi thì cháu có lòng thì chú có bát nước chấm, cầm điếu thuốc lên chú châm lửa cho. Bên này Big Jim đang hớt hải chạy tới đài phát thanh. Đột nhiên Big Jim nghe thấy phía quân đội bàn tán xem ai có đủ năng lực tìm kiếm Dale. Một người trong số họ đã đề cử Big Jim, nhưng sếp của anh ta lập tức phản bác bởi vì một chiếc máy bay đã quay được cảnh Big Jim tiễn mục sư đi chầu trời. Nghe đến đây Big Jim vội vàng rút hết mớ dây dợ của bộ thu sóng, nhưng cô mập đã đứng sau nghe thấy toàn bộ câu chuyện. Bên này Joe cũng đã mang cái mái vòm nhỏ tới để nhờ ở nhà anh bạn thân tóc dài. Sở dĩ Joe muốn giấu mái vòm nhỏ tại đây bởi vì mọi người đã lục soát qua một lần rồi. Lúc này Angie và Dale cũng thành công đột nhập vào bệnh viện từ cửa sau. Bởi vì James có bộ đàm, vậy nên Angie cho rằng việc dùng vũ lực để xử lý James là không khả thi. Angie quyết định khoác lên mình bộ đồng phục y tá tới bên cạnh James, dùng mỹ nhân kế thuyết phục anh ra ngoài một lúc. Thấy cô mập đã nghe được toàn bộ bí mật của mình, Big Jim biết ông không thể để cô mập sống thêm một giây một phút nào nữa. Sau khi dò la được thông tin quả trứng đang được giấu trong kho nhà Joe, Big Jim liền rút súng tiễn cô mập về nơi chín suối. Kể từ ngày mái vòm xuất hiện, Big Jim như thể là vua của thị trấn Chester S. Mill, vì vậy ông cũng không muốn mái vòm biến mất. Vì vậy đối với Big Jim thì cô mập chỉ là vật ngáng đường không có giá trị lợi dụng. Không những vậy, Big Jim còn tiện tay phá hỏng máy dò tần số sóng và đài phát thanh, nơi duy nhất có thể nhận được một vài tin tức từ bên ngoài. Sau cùng Big Jim giả ngây giả ngô dùng bộ đàm báo cho Linda biết tin đài phát thanh đã bị cháy. Anh tóc xoăn cho rằng Dale đã làm điều này vì đài phát thanh đã phát sóng tin tức về Dale suốt ngày suốt đêm. Sau khi mang quả trứng cùng mái vòm nhỏ tới nhà anh bạn tóc dài, Joe căn dặn bạn mình không được chạm vào quả trứng nếu không muốn bị thương. Bên này Angie đang giả vờ gặp gỡ rồi thảo mai thảo quả nhờ James ra ngoài tâm sự cho vơi bớt nỗi lòng. Thấy người tình trong mộng cần mình đến như vậy, James cũng không quan tâm tới lời căn dặn của bố nữa. Nhân cơ hội nghìn năm có một, Dale đã lẻn vào phòng bệnh giải cứu Julia. Anh tóc xoăn vô cùng đau lòng trước sự ra đi mãi mãi của cô mập. Linda ngồi một bên không ngừng an ủi và tuyên bố sẽ khiến Dale phải chịu sự trừng phạt thích đáng. Phải công nhận Big Jim có tài thao túng tâm lý không thua kém gì Anna Bắc Giang. Toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill đều bị Big Jim dắt mũi mà không hề hay biết gì. Vì muốn kéo dài thời gian nhiều nhất có thể, Angie đã chủ động phanh xích lô James. Thế nhưng cũng vì vậy mà James đã ngửi thấy mùi thuốc lá hôi rình từ miệng Angie. Kế hoạch của Angie đã thất bại thảm hại, nhưng cũng may mà Dale đã kịp thời mang Julia đi xa. Lúc này Big Jim đã dẫn theo một vài người đàn ông cao to đen hôi tới trước cửa nhà kho. Sau một hồi thương lượng bất thành, Big Jim cho người khống chế Hugh, người đang cố canh giữ cửa nhà kho, đi chỗ khác. Nori và Joe cũng đã kịp thời về tới nơi nhưng cũng chẳng ích gì.
Cửa nhà kho được mở ra nhưng thật bất ngờ là bên trong lại chẳng có cái khỉ gió gì. Big Jim tức giận đưa Nori và Joe về đồn cảnh sát uống nước chè vì tội cản trở người thi hành công vụ. Dale vừa đưa Julia lên xe cứu thương thì James cũng đã đuổi theo sau và dùng bộ đàm báo tin cho Linda. Thấy vậy Dale đi một đường quyền đánh James ngã bất tỉnh nhân sự rồi cướp bộ đàm. Sau cùng Dale đưa Angel bộ đàm rồi nhờ Angel lái xe đưa Julia tới nơi an toàn. Lúc này Linda cũng đã kịp thời đuổi tới nơi. Dale quyết định đầu thú để Angel có thời gian đưa Julia bỏ trốn. Sau khi bắt được Dale, anh tóc xoăn liền tung một cước cho bộ nhá của Dale đi tập thể dục để trả thù cho đồng nghiệp. Trong trại giam tạm thời, Nori cho rằng Angel nói rất đúng, đáng lẽ ra bọn họ phải tiễn Big Jim đi chầu Diêm Vương ngay khi họ có cơ hội. Khi hai đứa trẻ đang cãi lộn thì Big Jim đột nhiên xuất hiện hỏi nơi hai đứa đang cất giấu quả trứng. Nhưng dăm ba cái trò của Big Jim thì dễ gì hù dọa được Nori. Big Jim tức giận mở cửa phòng giam đe dọa Nori rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Ai mà có dè Nori lại nhân cơ hội đó đâm cho Big Jim một nhát. Big Jim tức giận nhốt hai đứa trẻ lại, dọa sẽ xử tử hai đứa cùng Dale như những gì hai đứa muốn. Angel cho rằng nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất, vì vậy đã đánh xe đưa Julia quay lại trạm xá. Lúc này Linda cũng đã được giao thêm nhiệm vụ phải tìm bằng được tung tích của Angel và Julia. Quả trứng thì đang không ngừng phát ra những âm thanh đinh tai nhức óc khiến anh bạn tóc dài nhức nhức cái đầu. Bên dưới, Big Jim cố tình đưa Joe và Nori đi ngang qua buồng giam của Dale. Big Jim uy hiếp Dale phải thay ông nhận hết mọi tội lỗi trước dân chúng, nếu không ông sẽ cho Dale và đồng bọn biết thế nào là lễ hội. Bởi vì muốn Nori, Joe, Angel cùng Julia được hưởng một cuộc sống yên bình, Dale đành đồng ý nhận tội thay Big Jim. Ngay khi Joe và Nori được thả ra ngoài, Big Jim đã yêu cầu Linda phải sát sao theo dõi hai đứa trẻ. Để lấy được lòng tin của Linda, Big Jim đã nói cho cô nghe về sự tồn tại của mái vòm nhỏ. Sau cùng, Big Jim lệnh cho James phải bắt bằng được Angel và Julia trước khi quá muộn. Ông cho phép James có quyền nổ súng trong trường hợp cần thiết. Mặc dù Big Jim là người đã sinh ra James, nhưng hiện tại James lại bắt đầu nghi ngờ ông đang giấu giếm anh bí mật nào đó vô cùng kinh khủng. Sau khi được thả tự do, Nori và Joe lập tức tới nhà của anh bạn thân tóc dài. Tuy nhiên Nori và Joe không hề hay biết rằng Linda vẫn luôn bám theo dõi nhất cử nhất động của hai người. Cuối cùng Julia cũng tỉnh lại từ sau cơn mê. Sau khi biết những chuyện ngớ ngẩn đang xảy ra tại thị trấn, Julia khẳng định người sát hại cô không phải là Dale. Nhưng đây cũng chính là lý do vì sao Dale phải giấu Julia khỏi tầm kiểm soát của Big Jim. Bên này, Big Jim cũng đã dẫn Dale tới trước mặt toàn bộ người dân trong thị trấn. Ông tuyên bố toàn bộ tội danh của Dale rồi hỏi anh có gì để bào chữa không. Chắc hỏi cho có lệ thôi chứ Dale mà có bào chữa thì Big Jim có chịu nghe đâu. Lúc này quả trứng từ màu tím cũng đã chuyển sang màu cam. Đây liệu có phải cảnh báo cho một chuyện kinh khủng gì sắp xảy ra? James lại tới bên mái vòm, chạm tay lên tấm kính một lần nữa. James thật sự muốn biết Big Jim có đang lừa dối anh hay không. Cuối cùng Julia cũng đã tận mắt nhìn thấy mái vòm nhỏ và quả trứng kỳ lạ trong lời kể của Big Jim. Khi con bướm trong mái vòm nhỏ phá kén bay ra ngoài cũng là lúc Dale phủ nhận toàn bộ tội danh vốn không thuộc về mình. Cuối cùng con bướm vua cũng chịu phá kén chui ra ngoài. Sau khi phát hiện sự tồn tại của mái vòm cùng con bướm, Linda hành động như thể mất hết lý trí. Hugh đứng bên cạnh cố gắng giải thích rằng Nori và Joe cho rằng quả trứng chính là nguồn phát của mái vòm. Joe cho rằng con bướm vừa phá kén chính là bướm vua mà nó rất quan trọng. Những điều tưởng chừng như phi lý này khiến Linda khó lòng chấp nhận ngay được. Bên kia, sau khi bị Dale quay lại cắn cho một phát, Big Jim tức muốn ói máu. Giờ phút này Dale chỉ có thể đặt toàn bộ niềm tin và hy vọng của mình vào Julia. James cố gắng chạm vào mái vòm để tìm hiểu sự thật nhưng lại chẳng thu được thành quả gì. Julia vừa mới tỉnh dậy còn chưa kịp hồi sức đã muốn đi tẩy trắng cho Dale. Lúc này trong đầu nữ cảnh sát Linda đang có một vạn câu hỏi vì sao. Linda cho rằng mái vòm nhỏ có chất phóng xạ, vì vậy Joe và Nori cần phải giao nộp nó lại cho cảnh sát. Linda vừa dứt lời thì con bướm trong mái vòm bay loạn xạ. Chú bướm cứ chạm vào đâu thì mái vòm lại xuất hiện vệt đen đến đấy. Ngoài trời bắt đầu tối sầm lại. Lúc này suy đoán mái vòm nhỏ chính là nguồn cung cấp năng lượng cho mái vòm lớn của lũ trẻ càng chắc chắn hơn. Big Jim và Dale đang đấu võ mồm nhìn thấy cảnh này cũng tạm dừng để xem xét xem chuyện gì đang xảy ra. Cả thị trấn Chester S. Mill dần chìm trong bóng tối, dựa vào nguồn propan ít ỏi còn lại chỉ có một chút đèn điện được thắp sáng. Mái vòm vốn trong suốt bỗng chuyển sang một màu đen kìn kịt. Có lẽ mái vòm muốn mọi người phải đưa con bướm vua ra ngoài trước khi nó ngỏm củ tỏi. Thế nhưng Linda lại dùng bộ đàm gọi Big Jim và James tới nhà anh bạn tóc dài tịch thu thứ kỳ lạ này ngay lập tức. Vừa dứt lời, mái vòm nhỏ lại phát ra thứ âm thanh đinh tai nhức óc. Joe và Nori định tiến tới xoa dịu mái vòm nhỏ để nó không la hét nữa, thế nhưng Linda đã ngăn họ lại. Hiện mái vòm nhỏ đã là tài sản của cảnh sát, vì vậy nếu người nào đó chạm vào nó thì người đó phải là Linda. Hậu quả của việc tự ý động vào mái vòm là Linda bị điện giật bắn ra xa vạn dặm. Cuối cùng James cũng đã tới nơi. Dù sao James cũng là một trong những người may mắn hoặc không may mắn cho lắm khi được mái vòm lựa chọn, vì vậy anh cũng muốn biết câu trả lời của mái vòm. Nghe tin Big Jim sắp tới tịch thu mái vòm nhỏ, James liền giúp sức cùng mọi người đem nó đi tới nơi an toàn hơn. Lúc này Angel và Julia cũng đã dắt díu nhau tới được đồn cảnh sát. Cuối cùng Julia cũng đã gặp lại Dale, nhưng việc hai người cần làm lúc này không phải là phát cơm chó mà là chạy ngay đi trước khi quá muộn. Big Jim vội vã tới nhà anh tóc dài nhưng đã chậm một bước. Mái vòm và quả trứng kỳ bí đã được chuyển tới một nơi an toàn hơn. Sau khi tỉnh dậy từ cơn mê, Linda khẳng định mái vòm nhỏ là thứ duy nhất có thể khiến mái vòm lớn biến mất. Bên này Nori đang lo lắng không biết làm cách nào để liên lạc với Angel thì James nói họ có thể liên lạc với Angel thông qua bộ đàm cô đã ăn trộm. Thế nhưng đây không phải là một ý kiến hoàn hảo.
Khi Dale chuẩn bị trốn thoát khỏi đồn cảnh sát thì anh tóc xoăn bỗng từ đâu xuất hiện, hai người lập tức lao vào đánh nhau như chó với mèo, nhưng anh tóc xoăn không phải là đối thủ của Dale. Dale đang chuẩn bị rời đi cùng Angel và Julia thì bộ đàm bỗng phát ra tiếng nói của Joe. Joe hẹn Angel tới nơi hai chị em đã bỏ trốn khi hai chị em lỡ làm vỡ chiếc gương yêu thích của mẹ. Không ngờ nơi mà chị em nhà Angel nhắc tới lại chính là tầng hầm của nhà máy xi măng. Vừa nhìn thấy Dale, một cái James liền rút súng ra chĩa thẳng về phía Dale. Julia kịp thời xuất hiện giải thích Dale không phải là người bắn cô mà là một người phụ nữ khác. Lúc này mái vòm nhỏ đột nhiên xuất hiện 4 dấu tay màu đỏ nổi bật. Khi 4 người đã được mái vòm chỉ định chạm vào tấm kính, mái vòm nhỏ đột nhiên phát ra một luồng sáng kỳ lạ. Cuối cùng mái vòm nhỏ cũng vỡ tan, may mà con bướm nhỏ không có mệnh hệ gì. Chú bướm bay vòng quanh Dale chứng tỏ Dale chính là vị vua đã được nhắc tới trước đó. Trên đường đi tìm kiếm mái vòm nhỏ, Big Jim bỗng nhìn thấy mọi người tới nhà thờ cầu nguyện trước ngày tận thế. Một người giỏi thao túng tâm lý lại còn không tin vào chuyện tâm linh như Big Jim không cho phép chuyện này xảy ra. Big Jim bước lên bục cao không ngừng thao túng mọi người, thế nhưng không một ai nghe bởi vì mặt trời đã biến mất hoàn toàn. Giờ đây người dân trong thị trấn Chester S. Mill không thể trồng trọt cũng không thể sản xuất quần áo. Lương thực ngày càng cạn kiệt, nhiệt độ ngày càng giảm. Nếu như người dân thị trấn Chester S. Mill không chết vì đói khát thì cũng chết vì lạnh. Mặc dù Big Jim không biết giải quyết vấn đề này như thế nào nhưng ông vẫn không ngừng đem đạo lý ra thuyết phục mọi người. Cuối cùng Big Jim cũng thành công trấn an tâm lý của toàn bộ người dân trong trấn. Bên này quả trứng bắt đầu phát ra ánh sáng và không ngừng rung lắc như thể muốn nổ tung. Cùng với sự chuyển động của quả trứng, nhà máy xi măng cũng rung chuyển mạnh mẽ như muốn đổ sụp xuống. Khi mọi người hoảng loạn tìm đường rời khỏi nơi nguy hiểm này, Julia lại bình tĩnh cầm quả trứng lên. Chuyện kỳ lạ đã xảy ra, quả trứng như được xoa dịu khi nằm trong lòng bàn tay của Julia. Con bướm cũng đậu xuống lòng bàn tay của Julia. Điều này chứng tỏ Julia mới là vị vua thật sự. Bên này Big Jim đã tìm thấy cuốn sách gia truyền tổ tiên để lại, anh tóc xoăn cũng đã tới nơi. Big Jim nhờ anh tóc xoăn tìm giúp mình một vài thợ mộc lành nghề để đóng một cái giá treo cổ. Sau khi nhìn thấy những đốm trắng trên trần nhà kho của Joe, Linda lập tức kết nối bộ đàm với Big Jim. Linda báo cho Big Jim biết cô đã nhìn thấy dòng chữ những ngôi sao hồng đang rơi theo hàng trên bức tường của nhà kho. Sau khi nghe được những gì Linda nói, Big Jim liền ngồi sụp xuống ghế, như thế ông đã đoán được điều gì đó. Big Jim liền gọi Linda tới nhà ông để cho cô xem điều gì đó. Lúc này James như phát điên phát dại khẳng định Julia không phải là vị vua đã được nhắc tới trước đó. Điều James muốn làm lúc này là giao quả trứng cho Big Jim, bố của anh. Mặc cho mọi người không ngừng vạch trần tội ác của Big Jim nhưng James đều bỏ ngoài tai. Từng lời của những người ở đây khiến James cảm thấy bố mình bị xúc phạm tới mức không thể chấp nhận được. James lập tức rút súng ra đe dọa Julia nhưng cô không thể giao trứng cho ác được. Julia lập tức ném quả trứng cho Angel để mọi người mang nó đi xa thật xa. Đương nhiên James làm gì có gan bắn Angel đâu. Nhân lúc James không chú ý, Dale đã dùng sức đẩy anh ngã sõng xoài để mọi người có cơ hội chạy trốn. Bởi vì hai tay vẫn đang bị còng nên cuối cùng Dale cũng bị James khống chế. Big Jim cũng đang cho Linda bức tranh vợ ông vẽ trước khi qua đời. Điều đáng ngạc nhiên là bức tranh vẽ quả trứng và những ngôi sao hồng rơi theo một đường thẳng. Sau khi nắm trong tay quả trứng, Angel cùng mọi người chạy tới nơi hoang vu hẻo lánh không một bóng người. Khi Nori cầm trên tay quả trứng, ảo ảnh Christine lại xuất hiện phía sau lưng cô. Tuy nhiên đây chỉ là một hình thức để mái vòm truyền tải thông điệp tới mọi người mà thôi. Christine nói rằng thị trấn Chester S. Mill chuẩn bị hứng chịu một thảm họa cực kỳ lớn. Sự xuất hiện của mái vòm không phải sự trừng phạt mà nó đang cố gắng bảo vệ người dân thị trấn Chester S. Mill. Đổi lại mọi người cũng phải bảo vệ quả trứng khỏi thế lực hắc ám. Quả trứng còn thì thị trấn Chester S. Mill, còn quả trứng mất thì thị trấn cũng biến mất mãi mãi, đó chính là quy luật. Julia còn chưa kịp hỏi làm cách nào để bảo vệ quả trứng thì ảo ảnh của Christine lại biến mất vào hư vô. Lúc này James cũng đã đưa Dale quay lại đồn cảnh sát. Giá treo cổ cũng sắp hoàn thành, nó sinh ra để dành cho Dale. Liệu Dale có thể thoát khỏi nanh vuốt của cái ác hay không? Bên này Angel và đồng bọn đang lén lén lút lút mang quả trứng tới nhà hàng. Trong khi mọi người đang thảo luận tìm nơi an toàn để giấu quả trứng thì giọng nói của Big Jim vọng ra từ bộ đàm. Big Jim thông báo nếu Julia muốn cứu Dale thì phải mang quả trứng tới chỗ của ông ta. Trong vòng 1 giờ nếu Julia không mang quả trứng tới đồn cảnh sát thì hậu quả khó mà tưởng tượng được. Sau đó Big Jim không ngừng lấy những cái lý lẽ vớ vẩn ra tiếp tục lừa dối James. Big Jim cho rằng ông và con trai đã được định sẵn là người lãnh đạo thị trấn thông qua bức tranh của người vợ quá cố. Ông cũng thú nhận ông từng tiễn người khác đi chầu Diêm Vương nhưng tất cả những gì ông làm đều vì những người đó xứng đáng. Đúng là lừa trẻ con ăn cứt gà. Nói trắng ra Big Jim làm tất cả mọi việc cũng chỉ vì tham vọng thống trị thị trấn Chester S. Mill của ông mà thôi. Thế nhưng James ngây thơ dại khờ vẫn bị ông bô của mình cho ăn một cú lừa. Julia và đồng bọn vẫn đang vắt óc suy nghĩ xem có nên đổi quả trứng lấy sự sống của Dale hay không. Cả nhóm rất muốn cứu Dale nhưng việc đưa quả trứng cho Big Jim là điều không thể. Nếu quả trứng huyền bí rơi vào tay Big Jim thì thị trấn Chester S. Mill sẽ không có tương lai. Chính vì vậy Julia quyết định không giao nộp quả trứng. Đêm cũng đã muộn, Angel, Nori và Joe nên về nhà nghỉ ngơi, còn việc cất giấu chứng cứ để Julia bởi vì cô chính là quốc vương đã được mái vòm lựa chọn, giá treo cổ cuối cùng cũng đã hoàn thành. Cùng lúc đó Julia đã mang quả trứng đến bên một dòng sông. Big Jim cùng James dẫn Dale tới bên chiếc giá treo cổ tuyên bố bản án tử dành cho Dale trước mặt toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill. Khi James chuẩn bị hành quyết Dale cũng là lúc Julia ném quả trứng xuống dòng sông sâu thẳm. Có lẽ đây là cách duy nhất để cô cất giấu quả trứng mãi mãi. Quả trứng vừa rơi xuống nước, dòng sông lập tức phát ra ánh sáng hồng, những ngôi sao hồng từ từ lao lên từ dưới dòng nước. Mọi người trong thị trấn Chester S. Mill đều ngơ ngác ngỡ ngàng khi nhìn thấy cảnh tượng này.
Lợi dụng chuyện này, Big Jim còn nói láo Chúa đang ủng hộ quyết định của ông và ông cần hành hình Dale ngay lập tức. Ngay sau khi những ngôi sao hồng lao lên bầu trời, mặt trời cũng bắt đầu xuất hiện trên thị trấn Chester S. Mill. Cùng với sự xuất hiện của ánh mặt trời là tiếng ồn đinh tai nhức óc đến từ không trung. James đang cầm tay cầm chuẩn bị hành quyết Dale cũng bị phân tán bởi âm thanh bí ẩn này. Có lẽ mái vòm không muốn James tiễn Dale về nơi chín suối, vì vậy anh cứ đắn đo suy nghĩ không dám gạt tay cầm của giá treo cổ. Julia sau khi lên bờ chăm chú nhìn vào tấm kính, dường như mái vòm không còn được trong suốt như lúc ban đầu nữa rồi. Julia đang mải mê suy nghĩ thì dưới sông chợt có tiếng kêu cứu của một người phụ nữ bị rơi xuống nước. Mặc dù bị thương nhưng Julia vẫn dũng cảm nhảy xuống cứu người. Thời gian trôi nhanh như đánh con đề mà bị tạch, vậy mà đã 2 tuần kể từ ngày cái mái vòm xuất hiện. Lúc này mái vòm bắt đầu hoạt động như một chiếc nam châm siêu to khổng lồ hút tất cả những vật dụng bằng sắt trong thị trấn. Chiếc chuông trong nhà thờ bị hút mạnh lên, tấm kính nóc nhà thờ cũng vì thế mà bị sập. Suýt chút nữa thì Joe cùng đồng bọn cũng đi đời nhà ma luôn. Tại nơi hành quyết Dale, ánh sáng chói lóa cùng âm thanh đinh tai nhức óc khiến tất cả những người có mặt ở đó đồng loạt ngất lịm. Trước khi bị hành hình, Dale đưa ra nguyện vọng được tạm thời thả ra để cứu mọi người, nhưng Big Jim không có chịu. Ngay khi Big Jim định kéo tay cầm của giá treo cổ để tiễn Dale về nơi chín suối, Linda đã dùng súng ngăn cản ông ta. Sau tất cả những gì Linda tận mắt chứng kiến, cô cũng cho rằng mái vòm đang muốn gửi thông điệp gì đó tới mọi người. Bọn họ cần tới chỗ mái vòm trước khi hành động dại dột. Đi đâu mà vội mà vàng, mà vấp phải đá, mà quàng phải dây. Nhưng cô gái bị rơi xuống nước kia là ai? Liệu cô gái đó có liên quan gì tới quả trứng mới được ném xuống hay không? Khi Julia đang loay hoay sơ cứu cho cô bé thì Sam bỗng xuất hiện. Thấy cô bé có vẻ không ổn cho lắm, Sam lập tức quỳ xuống hô hấp nhân tạo cho cô. Sau khi sơ cứu thành công, Sam liền đưa 2 người phụ nữ tới nhà mình. Cùng lúc đó, nữ cảnh sát Linda cùng 3 người đàn ông to con đã tới bên mái vòm để kiểm tra tình hình. Tất cả đều kinh ngạc vô cùng khi phát hiện mái vòm đang hút tất cả những vật dụng được làm bằng sắt. Ngay cả còng tay của Dale cũng bị mái vòm hút vào. Thấy vậy, Linda liền vội vàng chạy tới cứu Dale. Thế nhưng một giây trước khi Dale được mở khóa còng tay, một chuyện chẳng lành đã xảy ra. Chiếc xe của Big Jim cũng bị hút vào mái vòm. Linda mở khóa thành công đẩy Dale ra khỏi vùng nguy hiểm, còn bản thân lại bị chiếc xe đè bẹp. Julia vẫn đang không ngừng thắc mắc cô bé này là ai và vì sao cô bé lạ mặt này lại xuất hiện dưới nước. Có lẽ cô bé vẫn còn đang sốc tâm lý nên không thể trả lời Julia. Thấy vết thương của Julia có vẻ không ổn lắm, thân là một bác sĩ, Sam đã đề nghị băng bó lại vết thương giúp cô. Bên kia Big Jim vẫn đang cố gắng lấy khẩu súng bị mái vòm hút để tiễn Dale đi ăn chuối cả nải, ăn gà cả con. Dale lập tức phanh phui bộ mặt thật cùng những việc làm xấu xa của Big Jim cho James biết. Thế nhưng việc họ cần làm hiện tại không phải tiếp tục cãi nhau mà là tìm cách tắt từ tính của mái vòm trước khi quá nhiều tai nạn ngoài ý muốn xảy ra. Big Jim muốn đuổi theo ngăn Dale lại liền bị Dale đi một đường quyền thành kẻ có máu mặt. Bây giờ đến cả James cũng đã không còn niềm tin ở Big Jim nữa rồi. Dale dự định nhảy một chiếc xe bên đường để đi về thị trấn cho nhanh thì chủ nhân của chiếc xe đột nhiên xuất hiện phía sau anh. Chủ nhân của chiếc xe tên Rebecca, một giáo viên vật lý của một trường cấp 2 bình thường. Thấy sự xuất hiện đường đột của Dale, Rebecca lập tức chĩa súng về phía anh. Dale chỉ dùng tay trái đã cướp được khẩu súng nhưng anh không bắn Rebecca mà trả lại khẩu súng cho cô. Sau khi nói rõ lý do xuất hiện, 2 người liền bắt tay làm hòa. Rebecca cho biết cô đang nghiên cứu chuyên sâu về mái vòm. Sau khi thống kê, Rebecca cho rằng tiếng kêu của mái vòm đang ngày càng mạnh, thay thì cho đi mạng sống thì con người có thể ngủ mãi mãi nếu không xử lý kịp thời. Mọi vật dụng làm bằng kim loại vẫn không ngừng bị mái vòm hút vào. Joe, Angie và Angie vội vàng chạy về nhà khi nhớ ra Hugh vẫn một thân một mình trong phòng. Sau khi tránh được cơn mưa nồi niêu xoong chảo, cả ba thấy Hugh đang nằm dưới sàn do bị thương ở vùng đầu. Đồ vật bằng kim loại bay tứ tung khắp phòng khiến 3 người không thấy an toàn một chút nào. Cả ba quyết định dùng một chiếc bàn ăn làm lá chắn. Không ngờ lúc này một chiếc đinh nhọn bật ra đâm thẳng vào tay Joe. Trời ơi, phải nói là đau thấu tận tâm can. Bên này Big Jim một thân một mình xuống hầm trú ẩn để lấy súng. Cuối cùng Big Jim đã bị nhốt dưới hầm trú ẩn do sức hút của mái vòm quá lớn. Sức hút của mái vòm đang cố gắng kéo chiếc đinh đâm xuyên qua tay Joe. Sau khi chiếc đinh đâm xuyên qua tay Joe thì Dale cũng đã kịp thời chạy tới. Trước khi thảm họa xảy ra, mọi người đã kịp thời đưa Hugh ra bên ngoài một cách an toàn nhất có thể. Cũng may vừa ra đến nơi thì căn nhà đổ sụp xuống trước sự ngỡ ngàng của những người có mặt tại đó. Dưới căn hầm, Big Jim bỗng nhìn thấy cô mập ở đài truyền hình, người ông đã tự tay tiễn về với đất mẹ. Big Jim tự an ủi bản thân gặp ảo giác do chịu áp lực quá lớn, nhưng cô mập lại lên tiếng khiến ông sợ hết hồn. Cô mập khẳng định người gây ra mọi lỗi lầm là Big Jim, thế nhưng người gánh chịu hậu quả lại là những người dân vô tội. Big Jim thở hắt một hơi thật mạnh, ảo giác cũng theo đó mà biến mất. Thế nhưng cửa phòng trú ẩn đã đóng chặt, Big Jim không thể nào thoát ra khỏi đây. Trong khi tìm kiếm, Big Jim đã tìm thấy một quả lựu đạn. Không biết người đàn ông này sẽ làm ra những điều ngớ ngẩn gì. Joe cùng mọi người đưa Hugh tới trường học vì nơi này cách tấm kính đủ xa để kim loại không bị tấm kính hút bay loạn xạ. Rebecca vẫn đang mải mê phân tính từ tính của mái vòm. Nếu sóng từ của mái vòm không ngừng tăng lên, nó sẽ xé tan toàn bộ thị trấn Chester S. Mill ra thành từng mảnh. Nếu bọn họ có thể tự tạo một cái nam châm khác thật lớn và nối nó với nguồn điện đủ mạnh thì vấn đề sẽ được giải quyết. Sau một hồi suy nghĩ, mọi người đều nghĩ đến tháp tín hiệu. Hiện tại đây là giải pháp hữu hiệu nhất họ có thể làm để giải cứu thị trấn. Thế nhưng Angie lại không đặt quá nhiều niềm tin vào phương pháp khoa học này. Mái vòm đã cho 4 người được nó chỉ định thấy cái chết của Big Jim. Điều này chứng tỏ mái vòm không muốn Big Jim tồn tại. Angie cho rằng chỉ cần tiễn Big Jim đi chầu Diêm Vương mọi chuyện sẽ được giải quyết. Thế nhưng Dale đã phản đối ý kiến ngớ ngẩn của cô.
Bên kia cô gái được Julia cứu cũng đã tỉnh lại, không một ai biết cô gái đến từ đâu và đã trải qua những chuyện kinh khủng khiếp gì. Sau khi được Sam giúp băng bó lại vết thương, Julia quyết định quay lại thị trấn. Julia cho rằng mọi chuyện tồi tệ đang xảy ra đều do lỗi của cô, vì vậy cô cần phải giải quyết. Julia vừa rời đi, Sam đã lấy ra một cuốn sách bí ẩn. Nội dung cuốn sách có vẻ nói rất chi tiết về những gì đã đang và sẽ xảy ra với mái vòm. Người con gái được vẽ trong cuốn sách nhìn vô cùng giống Julia. Sam giật mình phát hiện cô gái được cứu cũng đã bỏ trốn bằng cửa sau. Cô gái đang bước đi lang thang vô định như một cái xác không hồn giữa thị trấn thì vô tình gặp Angel đi ngang qua. Thế nhưng Angel còn mải tới nhà hàng tìm súng, vì vậy không hề để tâm tới cô gái kỳ lạ này. Đúng vậy, Angel muốn tự tay tiễn Big Jim về nơi chín suối. Trong khi Angel đang không nhớ khẩu súng được giấu ở đâu thì James xuất hiện đề nghị giúp đỡ. Big Jim bị mắc kẹt dưới hầm trú ẩn cũng đang cố gắng dùng lựu đạn để khai thông lối ra. Bên kia Rebecca, Joe Dallaire cùng những người khác cũng đang cố gắng lợi dụng từ tính của tháp tín hiệu để trung hòa mái vòm. Rebecca khẳng định sau khi tích đủ điện, chiếc nam châm tự chế của cô sẽ hoạt động giúp giảm bớt từ tính của mái vòm. Ảo ảnh của cô Mập vẫn không ngừng khuyên Big Jim lợi dụng mái vòm để biến mình thành vua của Chester S. Mill. Các cụ đã dạy đời cha ăn mặn đời con khát nước, vì vậy cô Mập khuyên Big Jim đừng làm chuyện ngu ngốc trước khi hối hận muộn màng. Thế nhưng Big Jim không quan tâm, cứ ra được ngoài trước rồi chuyện khác tính sau. Một giây sau, mái vòm lại vang lên âm thanh đinh tai nhức óc. Lần này tới lượt Norris xỉu ngang xỉu dọc ngay tại chỗ. Cùng lúc đó, Angel và James trên đường tới đồn cảnh sát lấy súng cũng bất tỉnh nhân sự giữa đường. Rebecca cùng Joe cũng đã ngã sõng xoài trên mặt đất. Giờ đây chỉ còn lại mình Dallaire là vẫn bình an vô sự. Sau khi tỉnh lại, James thấy mình đã tới một thế giới khác. Trước mặt anh là một thành phố trống trải không một bóng người. Đột nhiên một người phụ nữ đi ngang qua đường đã va phải sự chú ý của James. Thật bất ngờ khi người phụ nữ đó lại chính là mẹ của James. Hai mẹ con lâu ngày không gặp tay bắt mặt mừng. Ở thế giới thực, Big Jim đang mải miết tìm kiếm bóng hình của James. Trong khi Dallaire đang không biết phải xử lý mọi chuyện như nào thì Julia bỗng xuất hiện. Vừa gặp lại, hai người đã trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy. Thế nhưng vấn đề lớn nhất của hai người hiện tại là làm thế nào để xử lý từ tính của mái vòm. Hầu như toàn bộ người dân trong thị trấn Chester S. Mill đã chìm vào cơn mê. Lúc này Big Jim lại xuất hiện ảo giác như xào ke quá liều. Sau khi được ảo ảnh của Linda giảng cho một vài đạo lý cơ bản, Big Jim bỗng nghĩ tới chuyện tự mình đi về nơi chín suối. Có lẽ đây là cách duy nhất có thể giúp Big Jim cứu James và tất cả mọi người trong trấn. Có lẽ cái giá treo cổ Big Jim thuê thợ tạo dựng trước đó không phải dành cho Dallaire mà là dành cho chính bản thân ông. Khi Big Jim chuẩn bị làm chuyện dại dột thì may mà Dallaire cùng Julia cũng đã kịp thời tới nơi ngăn cản. Thế nhưng Big Jim cứng đầu nhất quyết không nghe hai người khuyên nhủ. Dù sao đi nữa ông cũng phải đi chầu Diêm Vương để cứu lấy mọi người. Vào thời khắc ngàn cân treo sợi lông, chân Julia đã dùng dao cắt đứt sợi dây cứu Big Jim một mạng. Hóa ra mái vòm không hề muốn lấy mạng Big Jim mà nó muốn Big Jim hãy dừng việc giết chóc lại. Vào thời khắc Julia thành công cứu Big Jim, mái vòm lập tức trở lại bình thường, người ngất đi cũng dần tỉnh lại. Cô gái bí ẩn được Julia cứu cũng đã tới bên cái xác không hồn của Linda nói lời xin lỗi. Có lẽ cô gái bí ẩn này chính là hiện thân của quả trứng đen huyền bí dưới mái vòm nhỏ. Giá treo cổ đã được tháo dỡ nhưng người dân thị trấn Chester S. Mill vẫn chưa thoát khỏi mái vòm. Sau chuyện này, Big Jim quyết tâm trở thành một người tốt, bù đắp hết những lỗi lầm ông đã gây ra. Nghe nói Hugh đã mất đi ngôi nhà vì mái vòm, Big Jim đã đưa cho cô chìa khóa nhà riêng để cô và lũ nhóc dọn về đó ở. Mặc dù nhà ông không quá rộng nhưng nó cũng đủ để che mưa che nắng. Mái vòm đã gây ra tổn thất rất lớn cho thị trấn Chester S. Mill. Có lẽ số năng lượng ít ỏi còn lại không đủ cho người dân thị trấn sử dụng quá lâu. Thế nhưng chuyện ngày mai hãy để ngày mai tính, suy nghĩ lắm chi cho đau đầu. Lúc này Sam cũng đã tới nhà hàng, thật bất ngờ khi biết Sam chính là chú của James. Sam tới tận đây để tìm cô gái bí ẩn đã được Julia cứu sống. Sau khi gặp lại, Julia cũng giới thiệu Dallaire với Sam. Bên này James cũng kể cho bố nghe chuyện anh đã gặp lại mẹ trong cơn mê. James cho rằng mẹ anh chưa ngỏm củ tỏi mà chỉ đang mắc kẹt ở một nơi bí ẩn nào đó. Tối đó khi đi đổ rác, Angel tình cờ gặp lại cô gái bí ẩn kia. Angel lập tức bám theo sau cô gái không rời nửa bước. Tới trường học, Angel thấy cô gái cứ nhìn chằm chằm vào một ngăn tủ. Sau khi phát hiện sự tồn tại của Angel, cô gái bí ẩn kia lập tức co giò bỏ chạy. Có lẽ trong tủ đang chứa đựng một bí ẩn kinh hoàng nào đó. Angel vừa mở cánh cửa tủ ra thì một ai đó đã đâm cô một nhát. Liệu hung thủ có phải là cô gái bí ẩn hay một người nào khác? Trong đêm, cô gái bí ẩn sợ hãi chạy thật sâu vào bên trong rừng nơi không một ai có thể tìm thấy cô. Sáng hôm sau, khi Julia và Dallaire đang ôn lại kỷ niệm xưa trên chiếc giường nhỏ thì một đàn bướm bỗng xuất hiện che kín cửa sổ. Có lẽ chúng đang cố truyền tải một thông điệp gì đó cho Julia. Sau một đêm ngủ khá ngon trong nhà, Big Jim, Joe và Norris phát hiện cả đêm qua Angel không hề về nhà. Giờ đây Big Jim dường như đã thay đổi thành một con người hoàn toàn khác. Big Jim không những lo hết mọi chuyện lớn nhỏ xảy ra trong thị trấn Chester S. Mill còn chuẩn bị bữa sáng cho Norris và Joe. Rebecca chuẩn bị ra ngoài thì phát hiện vườn rau trước nhà đã bị một đàn sâu xanh phá hoại. Liệu đây có phải dấu hiệu của một chuyện chẳng lành sắp xảy ra? Kể từ khi James biết bộ mặt thật của Big Jim, anh căm ghét bố mình đến nỗi không muốn chung sống dưới một mái nhà cùng ông. Thay vì về nhà chăn ấm nệm êm, James đã ngủ lại phòng giam của đồn cảnh sát. Thấy vậy, Big Jim liền tới đồn cảnh sát kêu James tới trường cho mở mang đầu óc. Học sinh sắp quay lại trường học, vì vậy Big Jim cần James tới đó dọn dẹp. Tới trường học, đập vào mắt James là cảnh tượng một đàn bướm đang đậu trên xác Angel. Cảnh tượng trước mắt khiến James bật khóc nức nở. Big Jim đã được nhiều người yêu mến hơn rất nhiều. Mọi người đều cho rằng Big Jim thật cao thượng khi sẵn sàng hy sinh bản thân để cứu thị trấn Chester S. Mill.
Sau đó Rebecca đã tới báo cho Big Jim biết sự tồn tại của loài sâu bướm tàn phá vườn rau trước nhà cô. Lũ sâu này có sức ăn rất lớn, chúng có thể ăn lượng thức ăn gấp 200 lần trọng lượng cơ thể. Hơn nữa loài vật này không hề kén cá chọn canh. Vì vậy nếu loài sâu này phát triển thì lương thực của Chester S. Mill sẽ nhanh chóng cạn kiệt. Đúng lúc này James thất thần bước vào nhà hàng. Cái chết bất đắc kỳ tử của Angel đã thu hút sự chú ý của toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill. Big Jim lập tức dẫn anh tóc xoăn cùng Dale tới hiện trường để điều tra vụ án. Nhưng Dale có cố gắng như thế nào cũng không thể mở cái tủ có in dấu tay của Angel. Trong khi điều tra vụ án, anh tóc xoăn phát hiện hung thủ đã để lại dấu chân ở hiện trường. Tại khu rừng nơi Joe và Nori đang đi dạo lang thang có rất nhiều xác bướm chết. Vòng đời của loài bướm kết thúc đồng nghĩa với việc chúng đã đẻ trứng, một chu kỳ sống mới chuẩn bị bắt đầu. Đột nhiên cả hai nhìn thấy cô gái bí ẩn đang nằm thu lu giữa chốn đồng không mông quạnh. Cô gái dường như đã mất trí, hoàn toàn không nhớ những chuyện đã xảy ra. Tại trường học, hai bố con nhà Big Jim đang không ngừng chất vấn nhau. Cả hai bố con đều nghi ngờ đối phương là hung thủ tiễn Angel đi chầu Diêm Vương. Đối với James mà nói, Angel chính là cuộc đời của anh. Nếu anh biết Big Jim chính là hung thủ thì anh sẽ cho ông biết thế nào là lễ hội. Cho dù Big Jim có là bố của James đi chăng nữa thì anh cũng sẽ khiến ông sống không bằng chết. Khi Joe cùng Nori đưa cô gái bí ẩn đi ngang qua trường, Joe thấy người ta bàn tán xôn xao chuyện chị gái cậu đã ngỏm củ tỏi. Nghe tin Angel đã qua đời, thế giới xung quanh Joe như sụp đổ. Dale nghi ngờ cô gái lạ mặt chính là người đã tàn nhẫn đưa Angel đi ăn chuối cả nải. Suy cho cùng trong thị trấn ngoài Big Jim và James thì chẳng còn ai có động cơ sát hại Angel cả. Thế nhưng tại hiện trường vụ án, anh tóc xoăn lại tìm thấy dấu chân của một người con gái. Không ai biết cô gái lạ mặt đến từ đâu, có xuất thân như thế nào, chính vì vậy cô là kẻ tình nghi lớn nhất. Julia lại cho rằng cô gái bí ẩn chỉ là một đứa trẻ vô tình đi lạc tới Chester S. Mill, hoàn toàn không có khả năng sát hại Angel. Cùng lúc đó ở phía xa xa bỗng xuất hiện một đám khói đen kìn kịt. Người gây ra chuyện này không ai khác ngoài Rebecca. Cô đang đốt cánh đồng lúa mì ngoài rìa thị trấn vì muốn ngăn chặn sự sinh sôi nảy nở của loài sâu bướm. Sau cái chết của chị gái, Joe cảm thấy bản thân trống rỗng, không muốn giao tiếp với bất kỳ ai. Nori cho rằng cô gái bí ẩn chính là người đã ám sát Angel bởi cảnh sát đã phát hiện dấu chân con gái ở hiện trường. Bên dưới nhà, Julia thuyết phục cô gái lạ mặt cố gắng nhớ lại những chuyện xoay quanh cái chết của Angel. Chỉ có như vậy Julia mới có thể bảo vệ cô bé khỏi sự nghi ngờ của mọi người. Cô gái lạ mặt khẳng định đêm qua cô cũng có mặt ở hiện trường vụ án, hơn nữa cô còn nhìn thấy mặt tên hung thủ. Nhưng vì quá sợ người đàn ông đó sẽ giết người diệt khẩu nên cô gái lạ mặt không dám nói ra sự thật. Dale và Big Jim cũng đã tới cánh đồng lúa mì bị Rebecca thiêu rụi. Rebecca cho hai người xem loài sâu bướm cô đã tìm được. Sau khi sâu bướm nở ra từ trứng, chúng sẽ ăn ngấu nghiến tất cả mọi thứ trong tầm nhìn của chúng. Sau cùng Rebecca lôi ra một tấm bản đồ nói bọn họ cần đốt tất cả những nơi đám sâu bướm có khả năng phá hoại. Thế nhưng việc dùng lửa để giải quyết vấn đề này không phải là một phương án khả thi. Ngoài việc đốt hết lương thực còn có một phương pháp hay hơn là phun thuốc trừ sâu. Big Jim lập tức nghĩ tới chiếc phi cơ riêng của mình. Lúc này Julia đã vào sâu trong rừng tìm Sam kể cho anh nghe những gì cô gái bí ẩn nhìn thấy. Sam liền đưa cho Julia xem bức tranh vẽ một cô gái chị gái anh đã vẽ nhiều năm về trước. Mặc dù bức tranh đã được vẽ từ 20 năm trước nhưng cô bé trong bức tranh rất giống cô gái bí ẩn. Sau một hồi trò chuyện, Julia phát hiện Sam lại chính là em rể của Big Jim. Big Jim dẫn Rebecca cùng Dale tới chỗ máy bay. Mặc dù máy bay đã cũ nhưng nó vẫn còn hoạt động được. Để điều tra vụ án, Sam cùng Julia đã tới nơi cất giữ xác của Angel. Thấy James sầu não ngồi bên Angel đã lạnh ngắt, Sam liền tâm sự mỏng với anh. Suy cho cùng việc mất đi một người thân yêu không phải là chuyện dễ dàng. Máy bay đã được đổ đầy nhiên liệu, mặc dù Big Jim muốn tự mình lái nó nhưng Dale không đồng ý. Dù sao cơ hội cũng chỉ có một, bọn họ không thể mạo hiểm chỉ vì Big Jim muốn đánh bóng tên tuổi của bản thân. Nhân lúc Rebecca đánh lạc hướng Big Jim, Dale đã lái máy bay lao vào không trung. Bên này Joe và Nori đã mang giày của cô gái lạ mặt tới trường để xem nó có khớp với dấu chân để lại hiện trường vụ án hay không. Cùng lúc đó Dale đang lái máy bay phun thuốc trừ sâu khắp cánh đồng theo chỉ dẫn của Rebecca. Sau khi xác nhận dấu chân trùng khớp, anh tóc xoăn lập tức dẫn cô gái lạ mặt tới đồn cảnh sát uống nước chè. Mặc dù Julia cố gắng minh oan cho cô bé nhưng bằng chứng đã bày ra trước mắt. Joe cùng Nori cũng tới báo cho James biết hai người đã tìm được thủ phạm sát hại Angel. Mọi người đều cho rằng cô gái lạ mặt chính là hung thủ và cô gần phải trả giá cho những gì mình đã gây ra. Khi Dale phun thuốc trừ sâu tới mảnh ruộng cuối cùng thì cũng là lúc máy bay sắp hết nhiên liệu. Không những vậy, mảnh ruộng đó còn quá gần mái vòm, e rằng mái vòm sẽ đốt cháy toàn bộ đồ điện tử bên cạnh Dale. Big Jim và Rebecca đều khuyên Dale nên dừng lại trước khi quá muộn. Bọn họ sẽ nghĩ giải pháp thay thế an toàn hơn. Nhưng Dale đâu phải tuýp người dễ khuất phục trước khó khăn. Anh bỏ ngoài tai lời nói của hai người, tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ của mình. Cánh máy may đã chạm vào mái vòm, nhiên liệu cũng sắp hết và có vẻ như máy bay sắp rơi. Ngay khi máy bay sắp rơi xuống đất, Big Jim đã nói cho Dale biết công tắc kích hoạt bình xăng dự phòng. Cũng nhờ vậy mà Dale mới có thể đáp đất an toàn. Sam và Julia cũng đã tới bệnh xá tiến hành khám nghiệm tử thi Angel. Trong quá trình khám nghiệm, hai người đã thấy một dấu tay của một người đàn ông trên cơ thể Angel. Điều này chứng tỏ hung thủ không phải cô gái lạ mặt mà là một người đàn ông. Khi James cùng Nori và Joe tới đồn cảnh sát chuẩn bị kết liễu cô gái lạ mặt nhằm trả thù thay Angel thì Julia cũng kịp thời xuất hiện. Julia khẳng định sát nhân không phải cô gái lạ mặt mà là một người đàn ông. Ngày hôm sau, tất cả mọi người trong thị trấn đều tới dự tang lễ của Angel đáng thương. Lúc này Nori chạy ra ngoài báo cho James biết tin cô đã tìm kiếm mọi ngóc ngách nhưng vẫn không thấy Joe.
Sau một hồi tìm kiếm, Dale thấy Joe đang mải miết lục lọi nhà hàng để tìm chiếc vòng tay Angel luôn mang bên mình. Joe thật sự chưa thể chấp nhận sự ra đi mãi mãi của Angel. Thấy vậy, Dale liền bước tới tâm sự hết những gì mình đã từng trải qua để an ủi Joe. Dale hứa sẽ tìm ra kẻ đã ám sát Angel và khiến kẻ đó phải chịu cái kết đắng. Ngoài Joe ra thì còn James không tới tham dự đám tang của Angel. Ngày tổ chức tang lễ, James trốn trong trại giam uống rượu suốt cả ngày. Khi James khua tay tìm chai rượu, anh đã vô tình nhặt được chiếc vòng tay Angel luôn mang bên mình. Lẽ nào James chính là thủ phạm hay sao? Dale cũng đã thành công thuyết phục Joe tới tham dự tang lễ của chị gái mình. Trong đám tang của Angel, thay vì đọc điếu văn, Big Jim lại không ngừng nói ra công lao như trời như bể của mình. Nhờ vậy, người dân trong thị trấn cũng dần tin tưởng Big Jim hơn. Sau đám tang, Rebecca đã tới nói chuyện riêng với Big Jim. Rebecca cho rằng thị trấn Chester S. Mill có quá nhiều người mà nguồn lương thực còn sót lại thì quá ít, bởi vậy tất cả mọi người không thể cùng sống sót được. Đêm đó, James lại tới tìm Sam, người chú luôn sống ẩn giật của anh. James lo sợ bản thân chính là hung thủ sát hại Angel, vì vậy anh đã tới tâm sự cùng Sam. Ngày hôm sau, khi cô gái lạ mặt lục tung tủ đồ của Dale để tìm kiếm thứ gì đó thì Dale xuất hiện kịp thời. Cô gái lạ mặt nói cô chỉ đang tìm kiếm một vật gì đó giúp cô khôi phục trí nhớ, bởi cô luôn có cảm giác đã từng gặp Dale ở đâu đó nhưng không thể nào nhớ ra. Thấy vậy, Dale lập tức tra khảo kỹ càng cô gái lạ mặt. Julia xuất hiện và hai người lại cãi nhau như chó với mèo vì chuyện này. Dale nhắc nhở Julia cần phải thận trọng hơn khi mang một đứa trẻ không rõ tung tích về nhà nuôi. Dale không muốn nuôi ong tay áo nuôi cáo trong nhà. Bên này, Big Jim nhận được sự tin tưởng của người dân thì vô cùng vui vẻ. Trước khi tới nhà hàng, Big Jim đặc biệt tới tiệm hớt tóc tút tát lại nhan sắc. Đã vậy, ông còn đặc biệt dặn chủ tiệm hớt tóc sức thêm một chút nước hoa cho thơm nước mũi. Tại nhà hàng, người dân thị trấn Chester S. Mill đang mải miết làm bảng khảo sát. Bởi vì lương thực hiện rất khan hiếm, vì vậy Big Jim cần phân phát hợp lý. Trong lúc dẫn theo cô gái lạ mặt tới nhà hàng đăng ký công dân, Julia đã gặp Joe và Nori. Joe cũng kể cho Julia nghe chuyện sau khi Angel qua đời, trên mái vòm nhỏ chỉ còn lại 3 dấu vân tay. Joe cho rằng bọn họ đã nhầm khi nghĩ mái vòm đang bảo vệ bọn họ, có lẽ 4 người được chọn chính là vật hiến tế mái vòm cần. Rebecca bỗng bước tới nhờ Joe tới trường dọn dẹp phòng thí nghiệm. Rebecca muốn chế tạo ra một máy phát điện cỡ lớn để người dân trong thị trấn có đủ điện sử dụng. Cô gái lạ mặt đứng một bên cũng rất hào hứng với thử nghiệm này của Rebecca, vì vậy cô muốn theo Joe tới trường. Bên này, James kể cho Sam nghe chuyện anh đã phát hiện chiếc vòng tay của Angel dưới gầm giường mình. Thế nhưng cái đêm Angel qua đời, James đã bị ngất và hoàn toàn không nhớ được một cái gì. Sam cho rằng trường hợp của James rất giống mẹ mình trước khi qua đời. Mẹ James thường xuyên rơi vào trạng thái mất ý thức, nhưng khi quay lại nơi bị ngất một chút, trí nhớ ít ỏi sẽ ùa về trong tâm trí bà. Nghe vậy, James quyết định lái xe quay lại nơi Angel bị sát hại. James vừa đi, sấm bỗng vang ầm trời, có lẽ sắp có một cơn mưa. Thấy vậy, Big Jim liền huy động người dân thị trấn mang tất cả những vật dụng có thể chứa nước ra hứng nước mưa, bởi nước cũng là một trong những nguồn tài nguyên khan hiếm hiện tại. Nhưng ai mà có dè, khi Rebecca mở cửa ra thì đập vào mắt mọi người lại là một cơn mưa máu. Khi mọi người còn đang thắc mắc thứ nước màu đỏ từ trên trời rơi xuống này là gì thì cô gái lạ mặt đã đưa tay ra sờ thử rồi bị bỏng. Những người có mặt tại nhà hàng không một ai dám ra khỏi đây vì sợ chuyện không lành sẽ xảy đến. Rebecca chạy tới bên Big Jim khẳng định thứ nước màu đỏ này không phải là máu, trực tiếp bác bỏ suy nghĩ mê tín dị đoan của ông thợ cắt tóc. Rebecca đã thu được vật mẫu, vì vậy cô muốn tới phòng thí nghiệm tại trường phân tích và tìm ra cách trung hòa axit. Lúc này ở xung quanh nhà hàng có rất nhiều người bị bỏng nặng do dính mưa máu. Sam và Dale quyết định trùm áo mưa đi tìm xe cứu thương giải cứu những người đang mắc kẹt ngoài kia. Bên kia, cô gái lạ mặt cùng Joe và Nori vô tình nhìn thấy James cũng xuất hiện tại trường học. Cùng lúc đó, Big Jim và Rebecca bất chấp nguy hiểm lái xe tới trường để nghiên cứu nguồn gốc của thứ nước màu đỏ từ trên trời rơi xuống này. Khi hai người đang mải mê nói chuyện, một người đàn ông mặc áo mưa bất ngờ xuất hiện đứng chắn ngang đường. Big Jim không kịp đề phòng đánh lái đâm thẳng vào gốc cây lớn bên đường. Còn chưa kịp hiểu chuyện gì, người đàn ông đã kéo Big Jim ra khỏi xe rồi rời đi cùng với Rebecca. Sau khi bị ném ra khỏi xe, Big Jim lùng cồm bò tới dưới tán cây dùng áo che mưa, nhưng không thể tránh khỏi việc ông vẫn bị bỏng như thường. Lúc này những đứa trẻ vẫn bị mắc kẹt ở trường. Khi Joe mở máy tính bảng lên, Joe vô cùng bất ngờ khi phát hiện máy tính của cậu lại có thể kết nối mạng. May mà Big Jim vẫn luôn mang theo bộ đàm, vì vậy ông đã gọi người tới cứu trợ trước khi quá muộn. Joe không chỉ phát hiện vô vàn những tin tức về thị trấn Chester S. Mill trên mạng mà còn nhìn thấy email của bố mẹ mình. Khi thấy hai người nhắc đến Angel, cậu lại bật khóc như một đứa trẻ. Khi James mở hòm thư của mình lên, anh vô cùng ngạc nhiên khi nhìn thấy một email ẩn. Người nặc danh nói sẽ giúp anh giải quyết vấn đề, nhưng khi James nhấn vào đường link thì bên đó lại yêu cầu anh nhập ngày sinh nhật của mẹ mình. Sau khi nhận được điện báo của Big Jim, nhóm người Julia lập tức lái xe cứu thương tới nơi giải cứu ông. Khi mọi người tới nơi, Big Jim chỉ còn thở thoi thóp, có lẽ ông đã bị sốc phản vệ. Thật bất ngờ khi người bắt cóc Rebecca lại chính là ông lão cắt tóc. Không ngờ Rebecca không những không sợ mà còn cứng rắn yêu cầu ông lão cắt tóc thả cô ra vì cô biết cách ngăn cơn mưa kỳ lạ này lại. Này chị gái ơi, chị không biết tình cảnh của mình đang như nào hay sao mà còn mạnh mồm mạnh miệng như vậy? Thế nhưng ông lão cắt tóc lại không muốn ngăn cơn mưa lại, bởi với ông mọi thứ đều đã được thần an bài. Trong cơn mê, Big Jim không ngừng nói cho Dale biết thủ phạm chính là thợ cắt tóc và Dale phải đi cứu Rebecca trước khi quá muộn. Trên thực tế, ông lão cắt tóc không hề muốn làm hại Rebecca, thế nhưng ông không thể để Rebecca can thiệp vào kế hoạch mang tên ngày tận thế của mình. Chỉ cần Rebecca ngoan ngoãn nghe theo lời ông thì cô sẽ được yên ổn, nhưng Rebecca mà bướng số 2 thì không ai dám nhận số 1.
Bên này James đã nhập ngày tháng năm sinh của mẹ mình vào đường link. Một video lập tức hiện lên, trong video mẹ James nói cho anh biết bà vẫn còn sống nhăn răng. Bà còn căn dặn nếu James muốn điều tra sự thật thì hãy tới tiệm cắt tóc tìm ông lão chủ tiệm. Máy tính đột nhiên mất mạng, James vội vã mặc áo mưa tới tiệm cắt tóc tìm câu trả lời. Trong khi Dale cùng Julia tới tiệm cắt tóc tìm manh mối thì vô tình nhìn thấy một bức hình. Julia thắc mắc liệu ông lão cắt tóc có mối liên hệ như thế nào với Sam và mẹ James. Lúc này James cũng đã tới tiệm cắt tóc. Vừa nhìn thấy bối cảnh trong bức ảnh, James đã nhận ra ông lão cắt tóc đang nhốt Rebecca ở đâu. Bên này Joe vẫn đang mải mê suy nghĩ về nguồn của internet. Joe cho rằng mái vòm có lỗ hổng và họ sẽ tìm được lối ra nếu như tìm thấy nguồn của tín hiệu. Qua cuộc trò chuyện của Big Jim và Sam có thể thấy Sam đang cất giấu một bí mật vô cùng kinh khủng. Trong nhà kho, ông lão thợ cắt tóc đang trừng phạt Rebecca. Cũng may mà trước khi ông lão tiễn Rebecca về nơi chính suối, Dale cùng đồng bọn đã kịp thời xuất hiện. Thấy vậy, ông lão thợ cắt tóc bèn dí súng thẳng đầu Rebecca, đe dọa những người có mặt phải bỏ súng xuống. Julia đứng một bên bắt đầu không ngừng thao túng tâm lý ông lão. Thay vì lớn tiếng cãi cọ, Julia nhẹ nhàng nói rằng cô đã từng nói chuyện với mái vòm. Vừa nói, Julia vừa bước tới an ủi ông lão cắt tóc. Nhân lúc ông lão phân tâm, Rebecca đã cởi dây trói rồi tạt nước thẳng mặt ông. Dale lập tức chạy tới khống chế ông lão cắt tóc trước khi quá muộn. Julia tức muốn phát điên, rõ ràng ông lão sắp nhượng bộ rồi, thế nhưng Rebecca lại hành động mất nhân tính như vậy. Tại trường, Joe cùng hai cô gái vẫn đang mải mê tìm kiếm nguồn phát tín hiệu. Không ngờ máy tính lại dẫn ba người tới nơi Angel đã bị sát hại. Điều đó chứng tỏ nguồn phát tín hiệu nằm trong tủ chứa đồ. Khi Joe còn đang phân vân không biết có nên mở cánh tủ ra hay không thì cô gái lạ mặt đã bước tới đặt tay lên dấu tay Angel để lại. Chỉ một lúc sau, cô gái lạ mặt đã đoán được mật khẩu mở ngăn tủ chứa đồ. Thế nhưng thật bất ngờ khi bên trong lại chẳng có gì cả. Chứng kiến những chuyện vừa xảy ra, Nori lập tức nghi ngờ nguồn gỗ xuất xứ của cô gái lạ mặt. Sau khi được giải cứu, Rebecca đã huy động mọi người mang nước tưới lên mặt hồ. Rebecca chỉ cần làm như vậy, cơn mưa axit đỏ đã biến mất hoàn toàn. Rebecca giải thích chỉ cần dùng muối và một vài chất có độ pH cao là có thể trung hòa axit. Thế nhưng những thứ vĩ mô như vậy Big Jim làm sao có thể hiểu được. Sau cơn mưa, tình hình của thị trấn Chester S. Mill ngày càng tệ hơn, chính vì vậy bọn họ cần phải đưa ra một vài quyết định khó khăn. Julia ở cạnh đó nghe được liền thắc mắc Rebecca muốn đưa ra quyết định ngớ ngẩn gì. Bên này Nori đã mất hết kiên nhẫn chuẩn bị đánh cô gái lạ mặt thành cô gái có máu mặt. Nori làm như vậy một phần vì nghi ngờ, 10 phần vì ghen. Rebecca cho rằng thị trấn Chester S. Mill đang gặp phải một cuộc khủng hoảng về tài nguyên, vì vậy trong trường hợp cần thiết thị trấn cần phải giảm bớt số người sống một cách có chọn lọc. Julia tức giận cầm lấy bản đăng ký mắng chửi Rebecca. Không ngờ mục đích của bản đăng ký lại là cuộc điều tra dân số để Rebecca quyết định ai sống ai chết chứ không phải vì muốn phân phát lương thực. Julia tức giận gọi Dale về cho khuất mắt, mà không ngờ Dale cũng đồng tình với kế hoạch dự phòng của Rebecca. Hai người lại bắt đầu cãi nhau tơi bời hoa lá một trận. Dale cho rằng con xuồng cứu sinh đang chìm và việc họ cần làm là giảm bớt trọng lượng. Thế nhưng đối với Julia mà nói, việc đẩy những người khác vào chỗ chết là việc làm vô nhân tính. Tại trại giam, Sam đã tìm thấy ông lão cắt tóc đang bị tạm giam. Sam tức giận mắng ông lão dại dột khi không nghe theo những gì anh chỉ dẫn. Thế nhưng ông lão đã có thủ lĩnh mới. Ông lão cắt tóc tin rằng mái vòm sẽ đưa mọi người tới một nơi tốt đẹp hơn nhiều. Có lẽ Sam không hề biết James ngồi trong phòng giám sát đã nghe được toàn bộ cuộc nói chuyện của hai người. Bên này Rebecca đề xuất với Big Jim nên loại bỏ người già và người ốm yếu trước tiên. Thế nhưng người đưa ra quyết định phải là Big Jim chứ không phải Rebecca, bởi cô tin rằng mái vòm đã chọn Big Jim là thủ lĩnh. James lại một lần nữa xuất hiện hỏi ông lão cắt tóc xem mẹ anh liệu còn sống hay đã ngỏm củ tỏi. Đương nhiên ông lão cắt tóc cũng đâu phải một kẻ ngốc. Nếu James muốn biết đáp án thì việc đầu tiên anh phải làm là thả ông lão ra. Lúc này Joe đang tìm kiếm mọi thứ có thể giúp cô gái lạ mặt khôi phục trí nhớ. Cuối cùng Joe đã nhìn thấy cô gái lạ mặt trong album ảnh kỷ yếu năm 1988. Lẽ nào cô gái lạ mặt đã xuyên không quay về đây sao? Khi Big Jim đang phân vân không biết nên loại bớt ai thì Rebecca đã tới ăn cắp thẻ của ông. Xem ra cô nàng Rebecca này cũng không phải hạng người tốt đẹp gì cho cam. Julia cũng tới kể cho Sam nghe kế hoạch giảm thiểu dân số quái quỷ của Rebecca. Nghe thì rất điên rồ nhưng Julia không ngờ Dale lại ủng hộ ý kiến của Rebecca. Bởi vậy Julia và Sam phải làm điều gì đó để giải cứu người dân khỏi kế hoạch ngớ ngẩn này. Sau khi biết danh tính của cô gái lạ mặt, Joe cùng Nori vô cùng nghi ngờ nhân sinh quan. Thế nhưng vấn đề khó khăn là cô gái lạ mặt không hề nhớ mình tới từ đâu và vì sao cô lại xuất hiện ở thị trấn Chester S. Mill. Đúng lúc này Dale xuất hiện thù lù một đống. Tôi cũng nghe nói anh gà nước Chris dùng máy tính bảng để nhận email. Nghe nói Joe đã bắt được mạng trong trường học, Dale liền nhờ cậu bé đưa mình tới đó để thử liên lạc với thế giới bên ngoài. Tại trại giam, sau một hồi suy nghĩ, James đã tới thả ông lão cắt tóc ra ngoài. James thật sự rất muốn biết mẹ anh còn sống hay đã chết và hiện bà đang ở nơi nào. Tất nhiên vì lý do an toàn cho cả đôi bên, khi được thả ông lão phải đeo còng tay. Không lâu sau, trong thị trấn lại phát sinh vấn đề, một con lợn của anh nông dân đột nhiên cúm rồi qua đời. Trong khi anh nông dân đi lấy xe chở xác con lợn đi tiêu hủy, Rebecca đã lén lút dùng kim tiêm hút máu chú lợn còn này. Dale cùng lũ trẻ đã tới trường học, thế nhưng tín hiệu wifi cũng đã mất. Dale dự định sẽ phá khóa tủ, thế nhưng cô gái lạ mặt lại trực tiếp tới nhập mật khẩu của cánh cửa. Sau khi nghe tin cô gái lạ mặt xuyên không đến từ năm 1988, trên mặt Dale liền hiện lên một vạn câu hỏi vì sao. Bên này Julia đã dùng thẻ từ phá khóa cửa nhà Rebecca vào nhà tìm kiếm manh mối. Nhờ vào xét nghiệm mẫu máu, sách thú y và bùn trên thảm chùi chân, hai người lập tức nghi ngờ Rebecca đang để mắt tới những trang trại lợn quanh đây.
Cùng lúc đó Big Jim đang đi khắp trường tìm kiếm bóng hình Rebecca. Lúc này Big Jim mới phát hiện thẻ từ của mình đã không cánh mà bay tự bao giờ. Dale và ba đứa trẻ thì lại đang xem lại tất cả những bài báo có liên quan đến Chester S. Mill từ những năm 1988. Trong một bài báo có viết cô gái lạ mặt không phải dân bản địa mà chuyển đến từ một thị trấn khác. Cô gái lạ mặt chuyển đến từ thị trấn Zenith và không bao lâu sau thì cô mất tích. Dale ngạc nhiên bởi anh cũng đến từ Zenith, bảo sao hai người lại thấy nhau quen quen. Nhìn thấy địa chỉ nhà của cô gái lạ mặt trên tạp chí, Joe quyết định tới đó điều tra một chuyến. James đã đưa ông lão cắt tóc tới tiệm cắt tóc. Theo những gì ông lão cắt tóc nói, mẹ James thật sự chưa hề chết. Mẹ James biết mái vòm sẽ xuất hiện vì vậy đã bỏ đi nơi khác. Mấy năm qua bà và ông lão cắt tóc vẫn luôn liên lạc bằng thư từ cho tới khi mái vòm xuất hiện. Để chứng minh lời nói của mình hoàn toàn chính xác, ông lão cắt tóc đã lấy ra một xấp thư, trong đó có một vài bưu thiếp gửi từ nhiều nơi khác nhau. Nội dung bức tranh được vẽ sau bức thư đều là những thứ đã xảy ra tại Chester S. Mill kể từ khi xuất hiện mái vòm. Mẹ James thật sự có khả năng nhìn thấy trước những gì xảy ra xung quanh mái vòm. Rebecca đang làm thí nghiệm với mẫu máu lợn thì Big Jim xuất hiện thù lù một đống. Rebecca bình tĩnh tiết lộ bản thân đã lấy trộm thẻ của Big Jim và đang nghiên cứu về loài lợn. Đây không phải chuyện ngày một ngày hai mà loài lợn chuẩn bị mắc đại dịch cúm. Big Jim định lợi dụng điều này để giảm thiểu bớt số người già và người bệnh trong thị trấn. Dale dẫn ba đứa trẻ tới nhà cô gái lạ mặt nhưng cô gái lạ mặt vẫn không thể nhớ ra điều gì. Nhìn Joe và cô gái lạ mặt tay trong tay, Nori tức muốn sôi máu. Đột nhiên Joe phát hiện trên tường nhà cô gái lạ mặt có vẽ rất nhiều những ngôi sao hồng. Cô gái lạ mặt nói cô đã từng thấy những ngôi sao màu hồng rơi xuống khu rừng cạnh nhà nơi Joe và Nori đã tìm thấy mái vòm nhỏ. Julia và Sam đã tìm kiếm khắp các trang trại lợn nhưng vẫn không thể thấy manh mối gì. Không những vậy, mối quan hệ của hai người phát triển theo chiều hướng càng lúc càng sai. Bên này Rebecca vẫn đang cố gắng đầu độc tư tưởng Big Jim. Chỉ cần Big Jim ngoan ngoãn làm theo những gì Rebecca nói, 1/4 dân số Chester S. Mill sẽ ngỏm củ tỏi. Chỉ có như vậy mới có thể đảm bảo cuộc sống cho những người còn sống sót. James và ông lão cắt tóc vẫn đang miệt mài xem lại những bức tranh mẹ James vẽ. Những hình ảnh có trong bức vẽ thực sự đều đã xảy ra tại thị trấn Chester S. Mill. Ông lão cắt tóc cho rằng mẹ James sẽ ghi chi tiết mọi chuyện trong cuốn nhật ký của bà, thế nhưng sau đám tang Sam đã lấy chúng đi. Ông lão cắt tóc khẳng định mẹ James không muốn Sam có được cuốn nhật ký đó, vì vậy hai người quyết định đi tìm lại cuốn nhật ký. Biết đâu trong cuốn nhật ký của mẹ James lại ghi lại cảnh tượng Angel bị sát hại. Sau một ngày dài tìm kiếm, cuối cùng Julia và Sam cũng phát hiện một trang trại lợn bị nhiễm cúm. Sự việc ngày càng nghiêm trọng, Julia cũng đã đoán được phần nào âm mưu của Rebecca. Sam cùng Julia nhất định phải ngăn chặn kế hoạch đen tối của Rebecca trước khi mọi chuyện đi quá xa. Dale cùng ba đứa trẻ cũng đã vào sâu bên trong rừng rậm. Ngay khi cô gái lạ mặt đặt chân lên nơi Joe cùng Nori tìm thấy mái vòm nhỏ, vô vàn ký ức kỳ lạ bỗng ùa về trong tâm trí cô. Cô gái lạ mặt nhớ cô đã từng cùng Sam, ông lão cắt tóc và mẹ James tới đây để tìm những ngôi sao hồng. Tại nơi này họ đã từng tìm được một tảng thiên thạch phát sáng. Sau khi bốn người chạm vào khối thiên thạch vỡ ra từng mảnh, bên trong đó còn có một quả trứng. Bởi vì tò mò cũng bởi vì muốn bảo vệ cho nên cô gái lạ mặt đã nhặt quả trứng lên. Mờ thanh chói tai quả trứng phát ra khiến mẹ James không thể khống chế được cảm xúc. Khi cô gái lạ mặt đang mải mê ngắm nhìn quả trứng, bỗng có một bàn tay đẩy cô xuống hố. Thật không may, đầu của cô gái lạ mặt đã đập vào một tảng đá, kể từ đó cũng không có ai có tin tức gì về cô nữa. Cô gái lạ mặt chắc chắn đây là nơi cô đã thiệt mạng. Bên này Big Jim vẫn đang đắn đo suy nghĩ về những quyết định của mình. Nếu Big Jim không cắt giảm dân số thì một thời gian ngắn nữa thôi toàn bộ thị trấn Chester S. Mill sẽ chết đói chết khát. Nếu giảm thiểu dân số thì những người còn sót lại có khả năng sẽ sống lâu hơn một chút. Cuối cùng Big Jim vẫn nghe theo Rebecca phát tán virus vào nguồn nước. Dale cùng ba đứa nhóc vẫn đang ở sâu trong rừng tìm hiểu về quá khứ của cô gái lạ mặt và vì sao cô lại xuất hiện ở đây thêm một lần nữa. Đào sâu xuống một chút, Dale đã tìm thấy hòn đá và vòng cổ của cô gái lạ mặt. Thế nhưng họ vẫn không biết cô gái lạ mặt rốt cuộc có nguồn gốc xuất xứ như thế nào, xương cốt cô đang được chôn cất ở đâu. Dale cho rằng Sam là người duy nhất có thể giúp mọi người trả lời những câu hỏi lúc này. Có lẽ chỉ có Sam và ông lão cắt tóc là biết rõ nhất mà thôi. Dale cũng nghi ngờ Sam hoặc ông lão hớt tóc là thủ phạm tiễn cô gái lạ mặt về trời, thế nhưng cô lập tức phản bác. Sam là bạn trai cô, vì vậy cô không tin Sam nỡ sát hại cô. Khi Big Jim tới nhà hàng chuẩn bị phát tán virus thì Julia và Sam đã xuất hiện. Tới nơi, Sam và Julia lập tức vạch trần kế hoạch của Big Jim ngay tại chỗ. Big Jim vẫn cố gân cổ lên cãi thì Sam đã tìm thấy ống virus giấu trong túi quần ông. Thế nhưng khi Sam mở ra bên trong lại chẳng có gì. Đây rõ ràng là kế điệu hổ ly sơn của Rebecca, ống virus thật đang nằm trong tay cô nàng. Sau một hồi lục soát, cuối cùng James và ông lão cắt tóc cũng đã tìm thấy cuốn nhật ký trong nhà Sam. Bên trong thực sẽ vẽ rất chi tiết những chuyện đã đang và có thể sắp xảy ra tại Chester S. Mill. Khi James tra hỏi những chuyện có liên quan tới cái chết của Angel, ông lão đã dùng gậy đánh lén James bất tỉnh nhân sự. Sau cùng ông lão mang theo cuốn nhật ký cao chạy xa bay. Bên này Rebecca đã mang theo virus tới nhà thờ nơi tập trung quá trời quá đất người. Nói thật thì Rebecca không tin Big Jim có đủ tàn nhẫn ra tay sát hại mọi người. Rebecca vừa bước ra khỏi nhà thờ, Julia đã chạy tới xô cô ngã sấp mặt. Thế nhưng Rebecca vẫn chưa phát tán virus ra bên ngoài. Nghe nói virus đã biến đổi, vì vậy Rebecca đã suy nghĩ lại. Mặc dù Rebecca sẵn sàng làm tất cả nhưng cô không bao giờ hành động mù quáng. Thế nhưng Big Jim và Rebecca vẫn bị đưa tới đồn cảnh sát chờ phiên xét xử vào ngày mai. Người dân trong thị trấn có quyền quyết định số phận của mình. Với phương châm một con ngựa đau cả tàu cũng phải đau, Big Jim hy vọng Julia bắt cả Dale vì anh cũng tán thành ý kiến của Rebecca.
Lúc này Dale cùng 3 đứa trẻ cũng đã tới nhà Sam. Tại đây 4 người đã thấy James bị đánh ngã sấp mặt dưới nền đất. Khi tỉnh lại, James tố cáo ông lão cắt tóc là người đã đánh anh, vì vậy mọi nghi vấn đều đã đổ dồn về ông lão. Có lẽ cái chết của Angel và cô gái bí ẩn đều có liên quan tới ông lão cắt tóc. Tối đó Julia đã đưa Sam về nhà mình. Khi hai người đang hàn huyên tâm sự, Dale lại tới trước cửa nhà Julia. Dale chỉ muốn kể cho Julia nghe tất cả những chuyện kỳ lạ anh đã gặp phải trong ngày hôm nay, thế nhưng cô lại thẳng thừng từ chối. Thấy đã đến thời điểm thích hợp, Sam định hôn Julia cái chụt, thế nhưng không dễ như vậy đâu bé ơi. Chị đây không phải người phụ nữ dễ dãi như vậy. Mặc dù Julia chỉ mới chạm nhẹ một cái, thế nhưng thật bất ngờ khi trên vai Sam lại có một vết thương. Lẽ nào vết thương trên vai Sam là do Angel để lại? Lẽ nào Sam mới chính là hung thủ sát hại Angel? Ngày hôm sau, khi cô gái lạ mặt tỉnh dậy từ giấc mơ kinh hoàng, Joe và Nori đã đứng trước mặt cô như hai kẻ ngốc. Bên này Dale cũng tới tận nơi nói cho Julia nghe nguồn gốc xuất xứ của cô gái lạ mặt. Dale cho rằng Sam biết rõ tất cả mọi chuyện, vì vậy anh đến tìm Sam để điều tra sự thật. Thế nhưng điều Dale không ngờ là Sam đã qua đêm ở nhà Julia. Mặc dù Julia nói rằng hai người đã thức cả đêm để làm việc, nhưng ai mà biết được Dale có bị cắm sừng hay không. Sau khi bình tĩnh ngồi xuống nói chuyện, Dale đã kể cho Julia nghe về nguồn gốc của cô gái lạ mặt và tập ảnh kỷ yếu từ năm 1988. Tóm lại, Dale đã kể cho Julia nghe tất tần tật về cô gái lạ mặt. Nghe xong câu chuyện của Dale, trên mặt Julia hiện rõ dòng chữ thằng cha này đang làm nhảm cái quái gì vậy. Khi Sam về tới nhà thì tất cả mọi thứ trong nhà anh đã rối tung rối mù hết cả lên. Mặc dù cuốn nhật ký đã bị đánh cắp, nhưng cũng may mà Sam đã cất giấu trang quan trọng nhất. Trong phòng ngủ bỗng phát ra tiếng động lạ, Sam nhẹ nhàng nhặt cây gậy bóng chảy lên, tiến vào bên trong kiểm tra. Thật bất ngờ khi người làm rối tung căn phòng không ai khác mà chính là cậu cháu trai báo James. Khi Sam lân la hỏi về cuốn nhật ký thì James cho biết ông lão cắt tóc đã lấy nó đi, còn James chỉ đang lân la tìm kiếm những thứ có thể có liên quan tới Angel trong nhà Sam mà thôi. James cho rằng chính ông lão cắt tóc là kẻ đã sát hại Angel. Nghe James nói như vậy, Sam lập tức đổ hết mọi tội lỗi lên đầu ông lão cắt tóc. James vô cùng hối hận vì bản thân đã thả con quái thú ra ngoài xã hội. Đồng thời James cũng báo cho Sam biết tin mẹ anh vẫn còn sống nhăn răng. Tại nhà hàng, một nửa số dân trong thị trấn Chester S. Mill phản đối chuyện Julia bắt nhốt Big Jim, còn nửa còn lại cho rằng Julia làm rất đúng. Sau khi thảo luận, Hugh quyết định sẽ làm người đại diện của Big Jim trong buổi phán quyết. Thế nhưng vấn đề quan trọng không phải là việc Big Jim phát tán virus sát hại mọi người, mà là vì sao cô gái lạ mặt có mặt tại đây. Trong phiên tòa, Julia công khai thông báo cho mọi người biết tình hình thiếu thốn lương thực trầm trọng hiện tại. Julia hy vọng mọi người có thể mang hết những thứ có thể ăn được tới trạm cứu hộ để phân phối đều thức ăn, đảm bảo không ai chết đói. Lúc này Rebecca và Big Jim cũng đã được áp giải tới phiên tòa. Julia còn chưa kịp tuyên bố tội trạng của Big Jim, người dân đã nhốn nháo bàn ra tán vào. Một trong những người phản đối Big Jim thậm chí còn kích động tới nỗi rút súng ra tiễn Big Jim về trời. Thấy vậy, Dale lập tức lao tới giành lấy khẩu súng. Thế nhưng anh tóc xoăn đã mất hết lý trí, rút súng ra tiễn người đàn ông đó về nơi chín suối. Mặt Big Jim lúc này như muốn nói để tôi xem Julia sẽ xử lý mớ hỗn độn này như thế nào. Bên này Sam vẫn không tin vào sự thật chị gái mình vẫn còn sống. Sam cho rằng những trang nhật ký bị mất chính là chìa khóa để tìm được ông lão cắt tóc. Khi cuốn nhật ký hoàn thiện, bí mật cũng sẽ dần được hé lộ. Trên thực tế, Sam chỉ đang lợi dụng sự ngốc nghếch của James để đạt được mục đích cá nhân mà thôi. Julia cho rằng anh tóc xoăn không đủ đạo đức nghề nghiệp để làm cảnh sát trưởng của thị trấn. Mặc dù anh tóc xoăn có thể bắt sống người cầm súng, thế nhưng anh đã chọn cách bắn chết anh ta. Vì vậy Julia muốn anh tóc xoăn phải từ chức để Dale thay thế anh đảm nhiệm chức vụ quan trọng này. Anh tóc xoăn lập tức từ chức, đồng thời phê phán Julia đang ngáo quyền lực quá đà. Julia muốn Dale làm cảnh sát trưởng thay anh tóc xoăn bởi Dale có một nền tảng rất tốt. Liệu Julia có thể một bước lên mây từ một cô phóng viên quèn trở thành ủy viên thị trấn thay thế Big Jim hay không? Thế nhưng Dale chưa sẵn sàng nhảy vào những cuộc xung đột của thị trấn Chester S. Mill. Cuối cùng Dale đành viện cớ còn bận đi bắt ông lão tóc để rời đi. Lúc này Nori cùng Joe đã dẫn cô gái lạ mặt tới bên mái vòm. Có lẽ mái vòm sẽ cho cô gái lạ mặt thấy ảo ảnh, từ đó chỉ dẫn ba người đi đúng đường, thế nhưng cô lại chẳng nhìn thấy cái gì cả. James và Sam cũng đã tới tiệm cắt tóc. Nhân lúc James không chú ý, Sam đã lén để những trang nhật ký bị xé dưới gầm ghế để tạo cảm giác ông lão cắt tóc đã giấu chúng. Sau cùng Sam giả ngây giả ngô cầm tờ giấy lên đưa cho James. Trong bức tranh là Angel. Cuối cùng Sam cũng thành công cho James ăn một cú lừa. James thật sự không hiểu vì sao ông lão cắt tóc sát hại Angel trong khi ông còn không biết cô là ai. Ngoài ra còn có một bức vẽ 4 bàn tay đang chạm vào mái vòm. Mẹ James thường nói rằng 4 bàn tay nâng đỡ mái vòm, nếu không nó sẽ sụp đổ. Đây có lẽ là lý do khiến Angel ra đi mãi mãi khi còn quá trẻ. James lập tức muốn tới báo tin cho Dale để anh bảo vệ những bàn tay còn lại khỏi sát nhân. Nhưng điều James không ngờ là chính chú ruột mình mới là sát nhân chứ không phải ông lão cắt tóc. Sau khi từ chức, anh tóc xoăn cầm theo chai rượu xe lướt tới phòng giam tâm sự cùng Big Jim. Anh tóc xoăn luôn cảm thấy Big Jim không còn sự lựa chọn nào khác mới thực hiện kế hoạch phát tán virus. Chính vì vậy anh đã định thả tự do cho Big Jim, nhưng ông lại từ chối. Đây không phải là cách hay để giải quyết vấn đề lúc này. Bên này cô gái lạ mặt vẫn đang cố gắng tìm nguyên nhân vì sao cô chết đi sống lại, nhưng mái vòm không hồi đáp nguyện vọng của cô. Nori thậm chí còn lớn tiếng trách cô gái lạ mặt hèn nhát không dám đối mặt với sự thật. Chỉ có khổ Joe khi đứng giữa hai người con gái không biết nên bênh vực ai. Lúc này Sam cũng đi theo James về nhà tìm kiếm Nori và Joe. Sam cho rằng James đang căng thẳng quá độ, vì vậy cậu cần một chút cồn để giảm stress. Sau một hồi suy nghĩ, Joe cuối cùng vẫn chạy theo cô gái lạ mặt an ủi cô.
Khi Nori chạy tới nơi đập vào mắt cô lại là cảnh tượng hai người cho nhau ăn cháo lưỡi. Hai cô gái bắt đầu cãi nhau tơi bời hoa lá để tranh giành Joe. Hai người cứ như vậy, cô đẩy tôi một cái, tôi cũng đẩy cô một cái, cuối cùng Nori ngã sấp mặt. Nhìn thấy vết máu trên tay Nori, Joe bỗng nghĩ ra một ý tưởng. Người dân thị trấn Chester S. Mill cũng bắt đầu tán thành với ý kiến phân bố đều thức ăn của Julia. Dale thấy vậy liền giúp Julia vận chuyển lương thực. Trong quá trình vận chuyển, Dale phát hiện có rất nhiều thùng rỗng. Thế rồi một tiếng nổ vang lên, cả kho lương thực chìm trong biển lửa. Sau khi Dale giải cứu thành công Julia, cả thị trấn bắt đầu hoang mang lo lắng vì toàn bộ lương thực đã mất. Khi mọi người thắc mắc gia đình họ sẽ đổ cái gì vào miệng thì anh tóc xoăn đã tới tố cáo tội trạng của Julia. Anh tóc xoăn cho rằng nếu Big Jim ở đây thì đã không có chuyện đáng tiếc này xảy ra. Câu nói này khiến Julia tự trách bản thân, suy nghĩ bốc đồng khiến cả thị trấn gặp nguy hiểm. Dale bước tới an ủi Julia, đồng thời khẳng định vụ nổ này không phải do sai sót của cô. Dale cho rằng Big Jim đã sai anh tóc xoăn mang những thùng rỗng có dấu bom tới hãm hại Julia. Ra tới bên ngoài, Julia thấy một bà lão đang phát nước khoáng cho mọi người. Lúc này Joe đang soi máu của bản thân và máu của cô gái lạ mặt dưới kính hiển vi xem hai người có gì khác biệt hay không. Thế nhưng kết quả dưới kính hiển vi lại vượt tầm hiểu biết của Joe. Joe cho rằng chỉ có Rebecca mới có thể giúp họ trả lời những câu hỏi. Lẽ nào Joe muốn giúp Rebecca vượt ngục hay sao? Cùng lúc đó, Dale cũng tới phòng giam nói cho Big Jim nghe về vụ nổ. Nghe xong, Big Jim lập tức bày ra bộ mặt ngạc nhiên hơn bất kỳ ai. Big Jim không tin rằng anh tóc xoăn dám làm điều dại dột này. Anh tóc xoăn cũng đã tới kho lương thực, hóa ra vẫn còn bí mật khác ở đây. Trước khi vụ nổ xảy ra, anh tóc xoăn đã di rời toàn bộ thức ăn tới một nơi khác. Đúng lúc này, Hugh xuất hiện. Sau khi biết bản thân đang nắm giữ bí mật của anh tóc xoăn, Hugh lập tức co giò bỏ chạy. Nhưng cuối cùng Hugh vẫn bị anh ta tóm gọn. Sau khi chuốc rượu, James say bí tỉ Sam định ra tay hãm hại cháu trai mình. Mặc dù là chú cháu, thế nhưng James lại là một trong 4 người được chọn. Lúc này Dale cũng đã lân la tới kho anh tóc xoăn cất giấu đồ ăn. Nhìn thấy một người đàn ông cao to đen hôi đang vận chuyển thức ăn, Dale lập tức chĩa súng về phía anh ta. Mặc dù anh tóc xoăn đã lấy Hugh ra làm con tin, thế nhưng khi Hugh nghiêng đầu, Dale đã bắn thẳng vào vai anh ta. Khi Julia lái xe tới nhà bà lão, cô đã thật sự choáng ngợp trước kho lương thực của nhà bà. Số lương thực bà lão có nhiều đến nỗi đủ để nuôi cả thị trấn trong vòng vài tháng. Tất cả số lương thực này đều được chồng bà tích trữ trước khi qua đời để đề phòng thảm họa xảy ra. Sam không thể ra tay sát hại cháu mình cũng bắt đầu mất bình tĩnh. Trong lúc tức giận, Sam vô tình phát hiện bí mật đằng sau bức tranh vẫn thường được treo trên tường. Bức tranh vẽ một ngăn tủ ở trường cùng con số 1821 khó hiểu. Sau khi lấy được lương thực thực phẩm, Julia đã tiếp đãi cả thị trấn một bữa no nê. Đồng thời Julia cũng đã lựa chọn tha thứ cho Rebecca và Big Jim. Julia hy vọng Big Jim có thể hợp tác cùng cô đưa Chester S. Mill vượt qua khó khăn. Trong bữa tiệc, Dale đã trao cho Julia một nụ hôn nồng cháy. Nhìn thấy họ hôn nhau, Joe đã kéo Nori vào bếp nói chuyện riêng. Đã hôn người con gái khác rồi còn muốn nói chuyện gì nữa vậy anh trai? Cô gái lạ mặt cũng tới tìm Rebecca xem xét mẫu máu của mình và Joe dưới kính hiển vi. Trong khi nghiên cứu mẫu máu, Rebecca vô tình nghe thấy tiếng động lạ ở bên ngoài. Bước ra ngoài, Rebecca mới thấy Sam và James đang lục lọi tủ đồ. Lần này khi hai người mở tủ đồ ra, bên dưới lại là một hang động không đáy. Nó trông giống như một lối đi bí ẩn, không một ai hay biết con đường này sẽ dẫn tới đâu. Để giải đáp thắc mắc, James quyết định tự mình xuống dưới kiểm tra tình hình. Tại đây, James đã thấy một vài dấu chân dẫn tới một nơi nào đó, đoán là của ông lão cắt tóc để lại. James và Sam quyết định đi theo dấu chân để tìm ông. Bên này, Dale cũng mượn xe của Julia để đi tìm ông lão cắt tóc. Nếu biết được bí mật của cô gái lạ mặt có lẽ sẽ thuận lợi hơn cho việc tìm hiểu bí ẩn về mái vòm. Nori mắng chửi Joe, thậm chí còn gọi anh là đồ cặn bã vì anh đã hôn cô gái lạ mặt trước mặt cô. Nghe Nori nói cô không còn yêu mình nữa, Joe liền giận dỗi thu dọn hành lý. Dù sao Nori cũng không yêu Joe thì anh còn lý do gì để ở lại nơi này. Sau cùng Joe đóng sầm cửa rồi chạy ra ngoài. Lúc này Big Jim và Julia đang thương lượng chuyện để người dân bỏ phiếu quyết định quyền sống còn của mình. Big Jim cực kỳ phản đối chuyện này vì ông cho rằng người dân đang không còn đủ tỉnh táo để quyết định mọi việc. Dale đang lau lớp bụi dày trên xe thì Big Jim tới mách lẻo với anh. Bộ đàm trong xe bỗng vang lên là Rebecca đang gọi Dale. Nghe Rebecca báo tin James và Sam đang lần theo dấu vết của ông lão cắt tóc, Dale lập tức lái xe tới trường. Bụi bay tứ tung, có lẽ thị trấn Chester S. Mill sắp phải hứng chịu một trận bão cát. Lúc này Sam cùng James đã đi sâu xuống dưới hầm. Dale cũng đã tới nơi, cả ba liền cùng nhau đi tìm ông lão cắt tóc. Thấy cuốn nhật ký ở nơi góc cuối con đường, James vội vàng chạy tới muốn nhặt nó lên. Dale còn chưa kịp cản James lại thì vụ nổ đã xảy ra. Phần mái bắt đầu đổ xuống, Dale liền chạy tới đỡ cho James. Một thanh gỗ lớn đã đập trúng vai Dale. Khi trần nhà sập xuống một lần nữa, Sam đã chạy tới đẩy Dale ra khỏi vùng nguy hiểm. Mặc dù Sam và Dale đều bình an vô sự, thế nhưng đá đã chặn kín lối ra. James thấy vậy liền 3 chân 4 cẳng chạy đi tìm người tới cứu viện. Rõ ràng đây là một cái bẫy hoàn hảo của ông lão cắt tóc. Lối ra đã bị chặn, Dale và Sam chỉ có thể đi tiếp về phía trước. Nếu không thể tìm thấy lối ra thì ít nhất họ cũng sẽ bắt được ông lão cắt tóc. James cũng đã báo cho Big Jim và Julia biết tin hang động đã bị sập. Mặc dù việc giải cứu Sam và Dale rất quan trọng, thế nhưng hiện giờ họ còn có một vấn đề nghiêm trọng hơn rất nhiều. Bên ngoài gió thổi mạnh, bụi bay tứ tung. Rebecca chỉ cần liếc mắt một cái đã đưa ra kết luận nồng độ axit trong cơn mưa đã đốt cháy mặt đất. Nếu cứ như vậy thì mái vòm sẽ bị bịt kín. Khi đó thị trấn Chester S. Mill sẽ không có không khí, toàn bộ người dân trong thị trấn sẽ chết ngạt.
Bây giờ chỉ còn cách phun nước vào không khí nhanh hết mức có thể để bụi rơi xuống đất. Để làm được điều này, bọn họ có thể sử dụng vòi cứu hỏa, quạt, thậm chí là cối xay gió cỡ đại. Vì vậy mọi người quyết định chia làm hai hướng. Một bên Big Jim tới nhà hàng kêu gọi mọi người chung sức xây dựng một cái cối xay gió để giải quyết cơn bão cát. Những người còn lại thì tìm cách giải cứu Sam và Dale đang mắc kẹt dưới hầm. James cho rằng ông lão cắt tóc là một phần tử nguy hiểm bởi ông lão đã sát hại Angel và đang có ý định tiễn nốt 3 người được mái vòm chọn còn lại về nơi chín suối. Vì vậy James và cô gái lạ mặt cho rằng trước tiên họ cần phải bảo vệ sự an nguy của Nori và Joe. Đi đến ngã ba đường, Dale và Sam quyết định mỗi người một ngả vì đã chán cảnh phải nhìn thấy mặt nhau. Bên này Big Jim đang gặp rắc rối lớn bởi người dân trong thị trấn không tin anh. Sau khi bỏ phiếu, rất ít người đồng ý việc xây dựng hệ thống phun nước cỡ đại. Thay vào đó, phần lớn người dân chọn cách ngồi im chờ đợi. Thấy vậy, anh chàng tóc dài liền giận dỗi rời khỏi nhà hàng. Big Jim biết anh để quên máy trợ thở nhưng lại cố tình không nhắc nhở. Lúc này James và cô gái lạ mặt đã về tới nhà tìm Nori và Joe. Nhìn thấy cô gái lạ mặt đang ve vãn James, Nori tức giận quát cô là con đàn bà lăng loàn có ý định tán tỉnh tất cả mọi người. Nghe tin ông lão cắt tóc có ý định săn lùng 4 người được chọn, Nori lập tức co giò chạy đi tìm Joe. Bên này Sam vẫn bám đuôi theo Dale. Khi Sam chuẩn bị tấn công Dale thì anh đã quay ngoắt lại phòng thủ. Thế nhưng khi bị phát hiện, Sam lại nói rằng anh nhìn gà hóa quốc, tưởng Dale là ông lão cắt tóc. Trước nay Dale đã nghi ngờ Sam gặp chuyện này, anh lập tức tra hỏi về cô gái lạ mặt. Trong lúc mải mê nói chuyện không chú ý, Dale suýt chút nữa đã rơi xuống vách đá. Cũng may mà Sam kịp thời nắm lấy tay Dale, nếu không anh cũng đã lên bàn thờ ăn chuối cả nải ăn gà cả con rồi. Sau đó Dale nhìn thấy bên cạnh có một chiếc đèn dầu cùng một bộ quần áo. Có lẽ đây là đồ dùng của ông lão cắt tóc để lại. Liệu ông lão đã nhảy xuống vách đá hay vẫn còn loanh quanh luẩn quẩn trong thị trấn? Bên này cuối cùng Nori, James và cô gái lạ mặt cũng đã tìm thấy Joe đang hờn dỗi. Joe cho rằng có thể Angel cũng sẽ chết đi sống lại giống cô gái lạ mặt, 10 thậm chí 20 năm sau Angel sẽ bất thình lình từ cõi chết trở về. Thế nhưng bọn họ vẫn phải tìm ra nguyên nhân vì sao cô gái lạ mặt có mặt tại đây. Trong lúc suy nghĩ, cô gái lạ mặt bỗng nhớ tới cái hồ nơi cô đã được Julia tìm thấy. Cùng lúc đó Dale cũng dùng một hòn đá để thử độ sâu của cái hố không đáy trước mặt. Dale và Sam lại bắt đầu cãi nhau như chó với mèo vì bất đồng quan điểm. Bên ngoài, Rebecca và Julia cũng đã tìm thấy bản đồ trường học và nhà máy xi măng. Hiện tại bọn họ không còn cách nào khác ngoài việc sử dụng bom nổ tung chỗ đất đã bị chặn. Bão cát ngày càng lớn, anh chàng tóc dài mắc bệnh hen suyễn cũng đã quay lại nhà hàng. Big Jim lập tức lấy ống thở anh đã để quên đưa cho anh. Chẳng bao lâu nữa tất cả mọi người cũng sẽ nghẹt thở như anh tóc dài vì thiếu không khí. Chỉ còn cách xây dựng cối xay gió cỡ lớn mới có thể cứu toàn bộ người dân trong thị trấn. Sam không có chuyện gì để làm, lại lôi chuyện của Julia ra để nói. Sau một hồi nói chuyện, hai người đàn ông lại lân la về chuyện quá khứ. Năm xưa tiếng kêu của quả trứng đã khiến ông lão cắt tóc mất hết lý trí mà đẩy cô gái lạ mặt xuống hố sâu. Đen đủi thay, đầu của cô gái lạ mặt lại đập vào khối thiên thạch. Ngay khi cô gái lạ mặt ngừng thở, Sam và ông lão cắt tóc đã ném xác cô xuống một cái hố. Sam không ngờ cô gái lạ mặt có thể từ cõi chết trở về như ngày hôm nay. Bên này Big Jim cùng mọi người cũng đã bắt tay xây dựng một cái máy xay gió cỡ đại. Rebecca và Julia cũng đang mải mê chế tạo chất nổ, cố gắng làm thông lối vào đường hầm. Sau khi nước được phun vào không khí nhờ cối xay gió cỡ đại, cơn bão cát cũng dần biến tan. Nhờ có sự đồng lòng chung sức, thị trấn Chester S. Mill lại cùng nhau vượt qua một thảm họa khác. Nori, James cùng cô gái lạ mặt tới hồ nhưng không thấy sự xuất hiện của quả trứng. Năm xưa cô gái lạ mặt cũng đã từng là người được quả trứng chọn, vậy bây giờ liệu cô có thể thay thế Angel hay không? Thật kỳ lạ là khi 4 người đập tay lên nhau, quả trứng đã xuất hiện. Dưới hang động, Sam cho rằng cô gái lạ mặt xuất hiện tại nơi này vì muốn đày đọa anh. Năm xưa chính tay Sam đã ném xác bạn gái mình xuống hố, thế mà bây giờ cô lại xuất hiện trước mặt anh như chưa có chuyện gì xảy ra. Đây là một chuyện mà người bình thường khó có thể chấp nhận được. Lúc này Dale đột nhiên nhìn thấy dấu tay hằn trên vai Sam. Cũng vì chuyện này mà Dale chắc chắn Sam chính là người hãm hại Angel. Cùng lúc đó, Rebecca và Julia đã chế tạo thành công loại bom có thể khai thông lối ra. Sam cũng đã thú nhận chính anh là người đã sát hại Angel. Trong cuốn nhật ký có nói rõ chỉ khi 4 người được chọn đều đi chầu trời thì mái vòm mới biến mất. Chính vì vậy Sam không còn cách nào khác ngoài việc sát hại những người được chọn để giải cứu thị trấn Chester S. Mill. Nghe thì có vẻ Sam đang làm mọi thứ vì thị trấn, thế nhưng Dale không đồng ý với hành động dại dột của anh. Sau khi James, Nori, Joe cùng cô gái lạ mặt chạm tay lên quả trứng, những ngôi sao hồng lại một lần nữa xuất hiện. Lúc này những ngôi sao hồng bỗng hợp lại thành một ngọn tháp ở quê hương của cô gái lạ mặt. Sau khi châm ngòi, Rebecca và Julia thành công khai thông lối vào hang động. Sam đã quá mệt mỏi, vì vậy anh quyết định để lại cuốn nhật ký cho Dale rồi gieo mình xuống vực sâu không đáy. Bên này Big Jim đang vênh váo với người dân trong thị trấn vì thành công vừa rồi của ông. Ông cũng kể cho mọi người biết Julia đã lựa chọn cứu Dale thay vì giải cứu thị trấn. Vừa nghe đã biết Big Jim đang cố gắng khôi phục lại niềm tin trong lòng tất cả mọi người. Vừa đi tới cuối con đường, Julia đã được Dale báo tin về cái chết không đáng có của Sam. Liệu dưới vực sâu không đáy còn tồn tại bí mật kinh hoàng nào không? Ngày hôm sau, Dale giật mình thức giấc từ giấc ngủ say. Lúc này Julia đang mải mê đọc cuốn nhật ký mẹ James để lại. Có thể sau khi 4 người được chọn ra đi, mãi mãi mái vòm sẽ thật sự sụp xuống. Dale quyết định sáng sớm hôm sau sẽ nói cho Joe và James biết sự thật. Dale nghĩ James cần biết sự ra đi của Sam và sự thật về cái chết của Angel. Sau một giấc ngủ chập chờn, James, Nori, Joe và cô gái lạ mặt cũng đã tỉnh dậy. Không một ai có thể giải thích vì sao những ngôi sao lại tụ họp lại thành đỉnh tháp tại quê hương cô gái lạ mặt. Thế nhưng quê hương của cô gái lạ mặt cũng chính là quê hương của Dale.
Liệu hai người và quả trứng có mối quan hệ mật thiết gì không? Đột nhiên bên ngoài có tiếng gõ cửa, cô gái lạ mặt lập tức ôm quả trứng trong tay nhất quyết bảo vệ nó đến cùng. James cũng rút súng ra sẵn sàng cho tình huống xấu nhất. Người đứng ngoài cửa không ai khác ngoài Julia và Dale. Không cần nhiều lời, Dale trực tiếp nói James nghe chuyện Sam đã nhảy xuống vách đá. Sau khi nói ra sự thật chính Sam mới là người sát hại Angel. Thế nhưng James đã không chịu tin những gì Dale nói. Dale quyết định xuống dưới hố sâu tìm xác Sam để chứng minh những gì anh nói hoàn toàn là sự thật. Nghĩ là làm, Dale lập tức đi chuẩn bị dây thừng và một vài vật dụng leo núi khác. Dưới sự yểm trợ của Rebecca và Julia, Dale đã sẵn sàng leo xuống hố sâu nơi mà đến cả tia laser cũng không thể chiếu tới đáy. Điều kỳ lạ là đứng ở đây la bàn cứ quay mòng mòng không rõ phương hướng, như thể họ đang quay về mọi hướng cùng lúc. Khi Dale leo xuống độ sâu khoảng 6 mét, một lực hút vô hình đã kéo anh xuống, những chiếc đinh cố định đóng trên vách đá cũng bật ra. Thấy vậy, Julia cùng Rebecca vội vàng nắm lấy sợi dây, nhưng suy cho cùng sức lực của hai cô gái cũng chỉ có giới hạn. Dale liền bảo họ buông tay trước khi tất cả cùng rơi xuống dưới. Nhưng người ở dưới lại là bạn trai của Julia, cho nên có nói như thế nào cô cũng không chịu buông tay. Không còn cách nào khác, Dale đành cắt đứt dây cứu hộ rồi biến mất trong bóng tối. Julia không dám tin vào mắt mình, đứng ở trên gào khóc gọi tên Dale nhưng không một ai trả lời. Bên này James vẫn không thể tin chú mình chính là hung thủ sát hại Angel. Trong lúc James tâm sự với cô gái lạ mặt, Big Jim đã vô tình nghe được câu chuyện của hai người. Sau khi biết tin Sam đã đi chầu Diêm Vương, Big Jim ngồi lải nhải cả buổi để khẳng định tầm quan trọng của mình. Joe vẫn không khỏi thắc mắc vì sao trước đây dưới trường không có đường hầm mà giờ bỗng nhiên lại có. Julia vẫn chưa thể chấp nhận sự thật rằng Dale đã ra đi mãi mãi, vì vậy cô định leo xuống vách đá tìm anh, thế nhưng Rebecca đã ngăn cô lại. Julia liền dặn dò Rebecca không được nói cho Big Jim biết chuyện Dale đã rơi xuống vực sâu không đáy, bởi vì không có Dale không ai có thể biết Big Jim sẽ làm trò con bò gì. Vừa nhắc Tào Tháo đã đến. Nhìn thấy Big Jim, Julia vội quay đi lau giọt nước mắt còn đọng trên mi. Nghe Big Jim hỏi về tung tích của Dale, hai người liền nói dối rằng Dale đang dưới hang động tìm xác Sam. Đường hầm rất nguy hiểm bởi nó có thể sập xuống bất cứ lúc nào, vì vậy Big Jim không nên xuống dưới. Sau cùng Julia đành viện cớ nhờ Big Jim tới đồn cảnh sát giải quyết một số vấn đề để đuổi khéo ông. Điều kỳ lạ là sau khi rơi xuống vách đá, Dale vẫn còn sống nhăn răng. Khi Dale tỉnh dậy liền thấy bản thân đang nằm trong một sân chơi tại quê hương mình. Có thể nói sau khi nhảy xuống vách đá, Dale đã vượt ra ngoài mái vòm. Điều tương tự cũng xảy ra với Sam và ông lão cắt tóc. Dale vừa đi khỏi thì Sam xuất hiện cùng một tờ giấy chỉ đường tới một bệnh viện nơi chị gái anh cũng là mẹ James đang điều trị. Dưới mái vòm, Julia cũng đã báo cho Joe và Nori biết tin Dale đã ra đi mãi mãi. Trong lúc hoảng loạn, Joe cho rằng chính mái vòm đã tạo ra hang động dưới trường học. Joe sống ở đây từ nhỏ tới lớn chưa bao giờ thấy hang động, hơn nữa mái vòm lúc nào cũng bảo vệ Dale, chưa bao giờ có ngoại lệ. Vì vậy Joe muốn sử dụng một thiết bị tương tự flycam để tìm hiểu xem bên dưới hang động là gì. Dưới sự chỉ dẫn tận tình của anh bác sĩ, cuối cùng Sam cũng đã gặp lại chị gái của mình. Nhìn thấy Sam, mẹ James ngỡ ngãng đến nỗi đánh rơi cả bút vẽ đang cầm trên tay. Sau nhiều năm giả vờ chết, bà không ngờ có ngày được gặp lại em trai. Khi biết tin James bình an vô sự thế nhưng vẫn mắc kẹt dưới mái vòm, mẹ James cũng không mảy may lo lắng. Bà bình tĩnh cứ như thể mọi chuyện đều nằm trong tầm kiểm soát của bà vậy. Rebecca vừa về tới nhà thì thấy Big Jim đã ngồi đây chờ cô từ chiều. Dưới sự uy hiếp của Big Jim không còn cách nào khác, Rebecca đành phải khai ra sự thật Dale đã rơi xuống vách đá. Thế nhưng sự thật là Dale chưa hề nghèo mà đã quay trở về quê hương. Về tới nhà, Dale liền lấy từ sau bức tranh một khẩu súng và một mớ tiền, dự định tới mái vòm giải cứu Julia cùng mọi người. Thế nhưng địch đã đuổi tới tận cửa, một mình Dale khó có thể đánh bại 4 người đàn ông cao to đen hôi. Cuối cùng Dale bị bọn họ trói chặt trên ghế, bởi Dale đã hứa sẽ giúp họ lấy được một vài thông tin ở phòng nghiên cứu phát triển năng lượng, thế nhưng anh lại lặn mất tăm. Đây là nguồn thông tin có thể giúp họ kiếm được cả một mớ tiền, vậy mà Dale dám sai hẹn tận 3 tuần. Mặc dù Dale liên tục giải thích anh đã bị mắc kẹt dưới mái vòm, nhưng làm sao những người này có thể tin lời anh nói. Sau khi ăn vài cú đấm như trời giáng, Dale quyết định ỉm luôn thông tin không nói cho họ nghe nữa. Sam cũng đã kể cho chị gái nghe việc anh đã nhảy xuống vách đá sau đó tới được đây. Đương nhiên Sam không hề biết trước việc này, khi đó trước mắt anh chỉ có một màu đen kình kịt, anh cũng không hiểu vì sao mình tới được đây. Khi nghe chị gái nói bà đã gặp lại ông lão cắt tóc, Sam chợt giật mình nhận ra bí mật của mái vòm. Trong mái vòm, Nori cùng Joe đang đứng bên rìa vách đá khởi động flycam để tìm hiểu bí mật bên dưới vách đá. Thế nhưng flycam mới bay được một lúc đã mất tín hiệu. Thế nhưng khi Joe kiểm tra lại video quay được, anh đã phát hiện ra một bí mật. Trong những hình ảnh cuối cùng flycam quay được, Joe đã thấy hình ảnh của một sân chơi nào đó. Những thước quay này cũng đã tiếp thêm hy vọng cho Julia và mọi người. Bên này Dale dẫn theo anh đầu chọc đi ăn trộm thông tin. Dale cố tình bấm nhầm chuông cửa để kích hoạt chuông báo động, sau đó đấm anh đầu chọc ngã lăn quay ra đất. Ai mà có ngờ Dale nhìn hèn hèn vậy mà lại là Phú Nhị Đại, con trai của ông trùm giàu có. Thế nhưng mối quan hệ giữa hai cha con Dale có vẻ không được bình thường cho lắm. Lần này Dale tới đây không phải vì muốn ăn cắp thông tin của công ty bố mình mà mong ông giúp mình một việc quan trọng. Sau khi rơi xuống vách đá, trạng thái tinh thần của ông lão cắt tóc cũng không còn ổn định. Suốt cả một ngày ngoài ăn và ngủ, ông chỉ nhắc đi nhắc lại tên của cô gái lạ mặt. Nghe thấy tên cô gái lạ mặt, Sam không ngừng run như cầy sấy. Cuối cùng Sam cũng đành nói cho chị gái biết chuyện cô gái lạ mặt đã trở về từ cõi chết. Mẹ James không dám tin những gì tai bà vừa nghe được. Dale muốn nhờ bố sử dụng mối quan hệ dây mơ dễ má của mình giúp anh một lần nữa được quay lại mái vòm. Chỉ có như vậy Dale mới có thể giúp người dân thị trấn Chester S. Mill thoát khỏi cái mái vòm quỷ quái đó.
Nhưng đây quả thật là một yêu cầu khó nhằn bởi quân đội đã thiết lập vành đai bảo vệ tới 16 km xung quanh mái vòm. Nếu bố Dale đưa anh tới mái vòm, mọi người xung quanh sẽ nghĩ ông là một kẻ ngốc. Thế nhưng nhìn Dale chưa bao giờ cầu xin giúp đỡ mà lần này lại van nài hết lần này tới lần khác, người làm bố cũng có chút động lòng. James và cô gái lạ mặt cũng đã đến trường tìm đồng bọn. Nghe thấy giọng nói của Joe vọng lên từ đường hầm, hai người lập tức đi xuống xem xét tình hình. Tại nhà hàng Big Jim đang tổ chức lễ tưởng niệm Dale. Kể từ giờ thị trấn Chester S. Mill sẽ làm theo những gì Big Jim chỉ đạo bởi không còn ai có thể cản bước ông ta. Bên này Dale cũng nói cho bố biết lý do anh muốn quay lại mái vòm vì trong đó còn người phụ nữ anh yêu. Anh sẵn sàng hy sinh mạng sống của mình để cứu Julia. Nghe được lý do, bố Dale cũng đồng ý giúp đỡ con trai báo. Khi James cùng cô gái lạ mặt xuống đường hầm, quả trứng bỗng nhiên phát sáng. Những ngôi sao hồng lại rơi xuống một lần nữa. Hiện ra trước mắt mọi người là hình ảnh quê hương của cô gái lạ mặt và Dale. Có lẽ Dale vẫn còn sống và vách đá là lối thoát duy nhất để thoát khỏi mái vòm. Julia tin rằng nếu Dale đã thoát ra ngoài và vẫn còn sống thì anh nhất định sẽ quay lại giúp mọi người. Sau khi Dale biến mất, Big Jim cũng thành công lên nắm chức cảnh sát trưởng thị trấn Chester S. Mill. Big Jim còn thảo mai thảo quả đưa Rebecca một bộ đàm để cô có thể gọi ông trong trường hợp khẩn cấp. Một người đã từng đột nhập vào nhà Rebecca đe dọa cô như Big Jim, liệu có thể đem lại cảm giác an toàn cho cô không? Bên này bố Dale vẫn đang vắt óc suy nghĩ cách đưa anh quay lại mái vòm. Dù sao khu vực xung quanh mái vòm cũng là khu vực của quân đội, không thể muốn vào là vào được. Mặc dù việc đưa Dale quay lại mái vòm rất khó, nhưng bố anh có thể dễ dàng gửi email tới đó bởi ông có đặc quyền tạm thời gỡ bỏ tường lửa. Nghe vậy Dale lập tức viết ra giấy những điều anh muốn nói với Julia. Thế nhưng Dale chỉ để lại một vài lời động viên Julia vì anh biết kỳ tích sẽ xảy ra. Bên này Joe cùng Nori đang dùng điện thoại quay lại cuộc sống thường ngày của hai người tại thị trấn Chester S. Mill. Khi hai người muốn xuống đường hầm quay lại khung cảnh của vách đá thì điện thoại bỗng bắt được tín hiệu. Sau khi nhận được email của Dale, hai đứa lập tức mang máy tính bảng tới báo tin cho Julia để cô biết Dale vẫn còn sống. Tuy nhiên nội dung email đã bị thay đổi một chút. Người gửi yêu cầu Julia hãy lấy quả trứng và mang theo nó. Thế nhưng không thể khẳng định người gửi là Dale. Julia lo sợ người gửi không phải là Dale mà chỉ đang mạo danh anh để lừa cô. Bởi vậy cả đám lại rồng rắn kéo nhau tới trường học xem còn tín hiệu để trả lời email không. Nhìn ông lão cắt tóc cứ ngơ ngơ ngẩn ngẩn như thằng ngớ ngẩn, Sam sợ hãi quay người muốn bỏ trốn. Mãi Sam mới có cơ hội thoát khỏi mái vòm, vì vậy anh muốn làm lại cuộc đời, không muốn liên quan gì đến Chester S. Mill và mái vòm nữa. Thế nhưng chị gái anh lại muốn quay lại mái vòm vì chồng con bà vẫn còn trong đó, không biết sống chết ra sao. Nếu Sam và ông lão cắt tóc có thể ra ngoài được thì hẳn sẽ có lối vào. Có lẽ ông lão cắt tóc biết lối vào nằm ở đâu. Bên này Dale đang ngồi dưới bóng cây trong công viên mải mê suy nghĩ xem làm cách nào để anh có thể đến được đây. Đột nhiên một chiếc camera an ninh ở góc tường đã va phải sự chú ý của Dale. Một anh hacker chuyên điều tra thông tin về mái vòm đã nhìn thấy Dale qua camera an ninh. Sau một hồi xác nhận khuôn mặt khẳng định người đó chính là Dale, anh ta liền nở một nụ cười khá nguy hiểm. Anh hacker muốn biết Dale đã thoát ra khỏi mái vòm như thế nào, vì vậy đã bám đuôi anh. Dale từng là một người lính, lại còn có năng lực trinh sát cực kỳ mạnh mẽ. Không cần ngoái đầu lại, Dale cũng biết có một cái đuôi đang lẽo đẽo phía sau mình. Chỉ với một vài động tác cơ bản anh đã tóm gọn anh chàng hacker. Dale vô cùng bất ngờ khi anh chàng này biết rõ ngày tháng năm sinh cũng như xuất xứ của anh. Không những vậy, anh ta còn biết chuyện Dale đã từng bị nhốt dưới mái vòm ma quái. Anh còn biết luôn cả chuyện bố Dale đã lén thay đổi nội dung email gửi cho Julia. Anh chàng hacker còn tốt bụng nhắc nhở Dale chú ý đi lại cẩn thận bởi trong thành phố có rất nhiều camera. Một khi phía quân đội phát hiện sự xuất hiện của Dale, họ chắc chắn sẽ không để anh yên. Julia cùng lũ trẻ đã tới trường học nhưng lại không thể bắt được tín hiệu. Julia khẳng định Dale đã ngỏm củ tỏi bởi cô đã tận mắt chứng kiến anh rơi xuống vách đá sâu thăm thẳm. Bọn họ không thể liều mạng nhảy xuống chỉ vì một cái email vớ vẩn được, trừ khi nhận được câu trả lời xác nhận của Dale, nếu không Julia sẽ không để mọi người làm chuyện dại dột như vậy. Cả đám quyết định sử dụng phương thức gửi thư bằng chai để gửi tin nhắn cho Dale. Bên này Sam cùng chị gái cũng tác hợp để đánh cắp loại thuốc đang được thử nghiệm của bệnh viện. Big Jim đang nói chuyện cùng James thì bỗng nhận được cuộc gọi đàm của Rebecca. Có lẽ thị trấn đã xảy ra bạo loạn, vì vậy hai bố con Big Jim lập tức lái xe tới nhà hàng. Tại đây ba người phát hiện cối xay gió cỡ đại dùng để ngăn chặn bão cát đã bị hạ xuống. Cùng lúc đó James bỗng nhận được thông báo trong thị trấn có một đám cháy. Big Jim cho rằng có lẽ có người đang cố tìm cách trả thù ông. Vì muốn xác nhận lời nói của anh chàng hacker, Dale đã cả gan đột nhập vào phòng làm việc của bố mình. Dưới sự hướng dẫn của chàng trai trẻ, Dale đã thành công hack máy tính truy cập vào email của bố mình. Bố Dale quả thật đã thay đổi email. Thế nhưng Dale không hiểu bố anh cần quả trứng để làm gì. Dale định gửi email khuyên Julia không được nhảy xuống vách đá, thế nhưng đã quá muộn. Trong lúc lỗi hệ thống, Dale vô tình phát hiện bố anh vẫn thường theo dõi nhất cử nhất động của người dân thị trấn Chester S. Mill. Lúc này bố Dale bỗng bước vào, nhưng may mà anh chàng hacker đã kịp thời khôi phục lại mọi thứ như phút ban đầu. Dưới mái vòm, Big Jim cho rằng những người đang cố tình gây rối trật tự ở thị trấn đều vì muốn nhắm vào ông. Bên này Dale đã theo bố tới công ty của gia đình anh. Tại đây bố Dale thú nhận sau khi mái vòm xuất hiện, công ty ông đã được thuê để theo dõi mức độ phóng xạ. Tính tới tận bây giờ, công ty ông là người đầu tiên và duy nhất có thể đưa tín hiệu Wi-Fi vào trong mái vòm. Mặc dù đã ký hợp đồng với bên quân đội, thế nhưng công ty ông vẫn còn giữ lại cho riêng mình một vài kỹ thuật để có thể gửi tin nhắn tới bên trong mái vòm. Sau khi giải thích, ông liền dẫn Dale tới phòng điều khiển. Thật bất ngờ khi anh chàng hacker Hunter lại chính là nhân viên ưu tú của công ty.
Tại đây bố Dale đã nhờ Hunter gửi thêm một tin nhắn nữa tới Joe cũng như Julia dưới mái vòm. Bên này Julia cùng đồng bọn chuẩn bị sử dụng phương thức thả chai cổ xưa để gửi tin nhắn cho Dale thì lại nhận được email của anh. Mặc dù nội dung bức thư vẫn giống một bức thư tình thế nhưng Dale lại ngầm nhắc nhở Julia không được tin vào email trước đó. Dale nhắc nhở Julia chỉ cần tới nhà Joe nơi hai người lần đầu hôn nhau là cô sẽ tìm ra sự thật. Tin nhắn này khiến Julia vô cùng vui mừng, mặc dù cô không biết bản thân có thể ra khỏi đây hay không nhưng ít nhất cô cũng biết Dale vẫn còn sống. Julia quyết định một thân một mình đi tìm sự thật. Bên này Sam cùng chị gái đã tiêm thuốc thử nghiệm lên người ông lão cắt tóc, nhưng không hiểu sao mỗi lần tiếp xúc với ông lão cắt tóc tay Sam lại run bần bật. Khi anh chàng hacker Hunter xuống hầm lấy xe, Dale đã tóm gọn anh để điều tra anh có mục đích gì. Thật ra trước đó Hunter đã từng hack vào hệ thống công ty của bố Dale. Sau một lần số nhọ bị bắt, Hunter đành phải đầu quân cho công ty vì không muốn vào tù chăn kiến. Nghe vậy Dale liền nhờ Hunter giúp anh tìm cách quay trở lại mái vòm. Nếu Hunter không chịu giúp Dale thì anh sẽ báo với phía quân đội chuyện Hunter đã hack tường lửa. Dưới mái vòm, Big Jim đã chuẩn bị sẵn sàng súng ống quyết sống còn với những người có ý định trả thù ông. Ngoài ra còn có James và Rebecca cũng đồng ý giúp Big Jim một cách không tình nguyện cho lắm. Big Jim đã liệt kê danh sách những người ghét mình, sau đó bọn họ chia ra điều tra từng người một. Dưới sự giúp đỡ của Hunter, Dale đã hóa trang thành một nhà nghiên cứu khoa học thành công tiến vào khu vực mái vòm được quân đội bảo vệ nghiêm ngặt. Thế nhưng còn tận 16 km nữa mới tới nơi Dale muốn đến, vì vậy anh đã chọn cách đi gầm xe tải quá giang tới gần mái vòm. Lúc này ông lão cắt tóc cũng đã tỉnh lại, tâm trí cũng dần ổn định hơn một chút. Thế nhưng ông lão hớt tóc cũng không hiểu vì sao bản thân lại xuất hiện ở đây. Tất cả những gì ông có thể nhớ là ông đã nhảy xuống giếng. Trên đường Julia lái xe tới nhà Draco đã bị Big Jim chặn đầu xe. Mặc dù Julia đã giải thích đến khô cả họng thế nhưng Big Jim vẫn tỏ ra nghi ngờ cô. Bên này Dale đã chạy tới khu rừng bên rìa mái vòm, thế nhưng anh lại không may chạm phải tia hồng ngoại cảnh báo. January cùng cô gái lạ mặt cũng đang thảo luận tìm cách giúp Dale quay trở lại mái vòm. Sau khi ông lão cắt tóc hồi phục trí nhớ, mẹ James quyết định ba người sẽ cùng nhau quay lại mái vòm. Mẹ James nghi ngờ manh mối giúp họ quay lại bên trong mái vòm nằm trong đống danh thiếp bà đã gửi cho ông lão cắt tóc. Bên này James và Rebecca cũng bắt đầu thẩm vấn từng người trong diện khả nghi phá hoại Big Jim và thị trấn Chester S. Mill. Thế nhưng đi cả ngày trời hai người vẫn không tìm được manh mối nào cả. Hết cách, James đành gọi điện hỏi thăm Big Jim, thế nhưng đúng lúc này anh tóc xoăn đã đánh Big Jim bất tỉnh nhân sự. Có lẽ chính anh tóc xoăn mới là người ủ mưu tính kế hãm hại Big Jim. Nguyên nhân anh tóc xoăn làm như vậy vì Big Jim đã nhờ anh làm chuyện dơ bẩn, sau đó lại đổ hết mọi trách nhiệm lên đầu anh. Trong lúc hai người đang cãi qua cãi lại, James và Rebecca đã kịp thời chạy tới. Dưới sự hợp tác ăn ý, ba người đã thành công tóm gọn anh tóc xoăn. Cuối cùng Big Jim đấm anh tóc xoăn một cú thật mạnh khiến anh bất tỉnh nhân sự ngay tại chỗ. Bên này Sam cùng chị gái và ông lão cắt tóc đang sắp xếp lại những tấm bưu thiếp ông lão đã nhận được. Tấm danh thiếp cuối cùng chị gái Sam vẫn chưa kịp gửi đi thì mái vòm đã xuất hiện. Nội dung tấm bưu thiếp vẽ một cánh cửa màu đỏ nhưng đến người vẽ ra nó cũng không hiểu ý nghĩa của nó là gì. Sau khi Big Jim ra khỏi đồn cảnh sát, ông đã nhìn thấy một chiếc máy bay không người lái bay lơ lửng trên không trung. Julia vẫn lặng lẽ ngồi bên tấm kính chờ đợi kỳ tích xảy ra. Cuối cùng Julia cũng có cơ hội gặp lại Dale, thế nhưng chưa kịp hàn huyên Dale đã bị bắt đi. Không có quá nhiều thời gian để Dale nói cho Julia nghe mọi chuyện. Anh chỉ kịp nói bên ngoài không hề an toàn và khuyên cô không nên nhảy xuống vách đá. Trước khi bị lôi đi, Dale vẫn không ngừng gào thét khuyên Julia đừng nhảy xuống. Thế nhưng vấn đề là người bên trong mái vòm không thể nghe thấy người bên ngoài nói gì. Toàn bộ quá trình đã bị Big Jim đứng từ xa dùng ống nhòm chứng kiến hết. Sau khi bắt được Dale, người mặc áo đen không ngừng hỏi vì sao Dale lại quay lại mái vòm, tại sao anh lại có thể ra khỏi mái vòm, tại sao anh lại khuyên Julia đừng nhảy, vân vân và mây mây. Suy cho cùng bọn họ cũng chỉ muốn lấy được quả trứng thứ họ cho là nguồn năng lực thần bí. Đương nhiên Dale sẽ không bao giờ nói cho họ biết những gì họ cần. Big Jim cũng tới gõ cửa nhà Julia để tìm hiểu về chuyện của Dale và những gì xảy ra bên ngoài kia, thế nhưng Julia lại không chịu nói gì. Khi Big Jim rời đi, ông đã vô tình nhìn thấy một chiếc xe cảnh sát đỗ gần đó. Không cần nghĩ cũng biết chủ nhân của chiếc xe đó chính là James. Sau khi Big Jim rời đi, Julia quyết định cùng xấp nhỏ quay lại trường học kiểm tra xem còn tín hiệu hay không. James có trách nhiệm quay lại đồn cảnh sát để mắt tới Big Jim. Bên này Sam cùng chị gái và ông lão cắt tóc vẫn không ngừng tự hỏi cánh cửa được vẽ trên bưu thiếp có ý nghĩa gì. Sam và ông lão cắt tóc đều thoát khỏi Chester S. Mill thông qua cánh cửa tủ màu đỏ ở trường học. Ba người cho rằng sẽ có một cánh cửa tương tự như vậy giúp họ quay lại Chester S. Mill. Có lẽ cánh cửa này được đặt tại sân chơi nơi Sam và ông lão cắt tóc đã tỉnh dậy sau khi nhảy xuống vách đá. Vì vậy mọi người quyết định tới sân chơi kiểm tra một lần. Lúc này Big Jim cũng bắt đầu tra hỏi James về chuyện Dale vẫn còn sống, thậm chí Dale còn đã ra khỏi mái vòm. Không ngờ James lại một lần nữa phản bội đồng đội của mình. Nhờ tất cả những mối quan hệ bản thân có, cuối cùng bố Dale cũng có 2 phút gặp mặt cậu con trai báo. Đồng thời ông cũng hy vọng Dale có thể thuyết phục Julia mang quả trứng ra bên ngoài. Quả trứng là thứ duy nhất có đủ giá trị để đổi lấy sự tự do của Dale. Thế nhưng Dale thà bị nhốt chứ không đồng tình với ý kiến này. Thực chất toàn bộ những người mặc đồ đen đều do bố Dale thuê tới bắt con trai mình nhằm lấy quả trứng. Ông ta thậm chí còn yêu cầu đội trưởng làm bất cứ điều gì cần thiết miễn là có được quả trứng. James đã đưa Big Jim tới bên rìa vách đá nơi Dale đã nhảy xuống rồi thoát ra bên ngoài. Mặc dù chuyện này vô cùng hoang đường nhưng nghĩ lại những gì vợ đã nói trước khi qua đời, Big Jim lại thấy cũng hợp xử lý. Big Jim muốn cùng người dân thị trấn thoát ra bên ngoài bằng con đường này.
James cũng báo cho Big Jim biết tin đám lính gác bên ngoài muốn tranh cướp quả trứng thứ được cho là nguồn năng lượng duy trì mái vòm. Thế nhưng James cũng rất khôn ngoan khi không nói ra nơi họ giấu quả trứng. Sam cùng chị gái và ông lão cắt tóc đã đến sân chơi. Ở đây quả thật có một cánh cửa màu đỏ giống như trong bức vẽ của chị gái Sam. Thế nhưng có lẽ đang có vô số tai mắt theo dõi ba người. Sam và ông lão quyết định đánh lạc hướng hai người đàn ông lạ mặt. Sau khi cắt đuôi thành công, ba người sẽ tập hợp lại ở công trình đá trong công viên. Thế nhưng cánh cửa màu đỏ này lại chỉ là một cánh cửa bình thường chứ không phải đường dẫn tới mái vòm như những gì họ nghĩ. Khoảng chừng là 5 giây, chiếc flycam trên tay cậu bé trông rất giống chiếc flycam Joe đã làm rơi xuống vách đá. Bố Dale đã ép buộc anh chàng hacker Hunter gửi thêm một tin nhắn tới mái vòm mặc cho Hunter không muốn một chút nào. Trong lúc January cùng cô gái lạ mặt đang ngồi mòn đít quần chờ đợi một tin nhắn từ Dale thì máy tính bảng đột nhiên có tín hiệu. Joe cũng nhận được một email mới. Khi Joe mở nó ra, bên trong không có chữ mà chỉ có một đường dẫn video. Không ngờ có ngày bố của Dale sẽ dùng khổ nhục kế để thuyết phục Julia giao quả trứng cho ông. Ông giả ngây giả ngô vờ như không biết chuyện gì, khóc lóc báo cho Julia biết tin Dale đã bị bắt. Bố Dale cho biết nguồn năng lượng mà Julia thường gọi là quả trứng có thể là chìa khóa để đưa người dân thị trấn Chester S. Mill ra ngoài mái vòm. Đó cũng là thứ duy nhất Julia có thể trao đổi để Dale được thả tự do. Lúc này đám lính đánh thuê lại tiến vào cho bộ nhá của Dale đi tập thể dục, quên hết đường đi lối về. Không ngờ Dale lại lợi dụng sợi dây xích to tổ bố trên tay hạ gục tên lính đánh thuê thành công, lấy được chìa khóa và súng rồi trốn thoát. Bên dưới mái vòm, Big Jim lại tới nhà hàng tìm Rebecca. Thế nhưng Rebecca thật sự không hề hay biết chuyện Dale vẫn còn sống. Cô cũng không hề biết sự tồn tại của quả trứng cũng như nguồn năng lượng kinh khủng khiếp mà quả trứng có. Big Jim muốn Rebecca chế tạo một cỗ máy có thể dò quả trứng hay một cái gì đó miễn là ông có thể có được quả trứng trong tay. Lúc này trong đầu mẹ James lại nảy ra một ý tưởng khác. Những ảo ảnh hình xoắn ốc liên tục hiện ra trong đầu bà khiến bà có chút sợ hãi. Thế nhưng vấn đề hiện tại là ba người họ đang bị theo dõi và họ cần một nơi an toàn để trốn. Dưới mái vòm, chỉ vì đoạn video của bố Dale mà January cùng cô gái lạ mặt cãi nhau om sòm. Một bên muốn giao nộp quả trứng để đổi lấy sự tự do, còn bên còn lại thì muốn giữ khư quả trứng vì cảm thấy không an toàn. Julia cũng cho rằng chỉ khi giao nộp quả trứng thì thị trấn mới có thể lấy lại tự do như thuở ban đầu. Thế nhưng cô gái lạ mặt vẫn kiên quyết phản đối. Dù sao cô cũng đã từng một lần ngỏm củ tỏi vì quả trứng và rồi nó lại đưa cô trở lại. Từ sâu trong trái tim mình, cô gái lạ mặt cảm nhận được quả trứng muốn họ giữ chặt nó. Đúng lúc này Rebecca tình cờ xuất hiện thù lù một đống trước mặt đám người Julia. Rebecca đến để cảnh báo Julia rằng Big Jim đã biết tất cả mọi chuyện. Bên này chị gái Sam đã đưa Sam và ông lão cắt tóc tới nhà Hunter. Không ngờ chàng hacker trẻ này lại là một trong những học trò giỏi nhất của chị gái Sam. Đúng lúc này bên ngoài xuất hiện một vị khách không mời mà tới. Vị khách vừa nhắc tới không ai khác ngoài Dale. Thấy Sam và ông lão cắt tóc cũng có mặt tại đây, Dale ngơ ngàng bật ngửa. Dale cũng nói cho chị gái Sam biết chuyện Sam chính là một kẻ sát nhân bởi vì anh đã tiễn Angel đi chầu Diêm Vương. Lúc này Big Jim cũng đi tới mái vòm nói với đám lính đánh thuê rằng ông muốn gặp người có chức có quyền nhất. Trong khi hai bên nói chuyện, Big Jim khẳng định ông có thể đưa đối phương nguồn năng lượng họ muốn. Ban đầu Big Jim đưa ra điều kiện đưa tất cả người dân thị trấn Chester S. Mill ra khỏi mái vòm, thế nhưng đối phương lại lắc đầu nguây nguẩy. Big Jim rút ngắn số lượng, chỉ còn lại ông cùng James. Lúc này đối phương mới nói cho Big Jim biết vị trí chính xác của quả trứng. Chỉ cần có được quả trứng họ sẽ đưa Big Jim cùng James ra ngoài. Không ngoa khi nói Big Jim là một con cáo già mà. Bên này Sam không ngừng bị chị gái khiển trách về việc anh đã sát hại Angel. Thế nhưng chính những bức tranh của chị gái là thứ đã khiến Sam hiểu nhầm để rồi Angel chết một đời oan uổng. Chính vì vậy chị gái Sam cho rằng họ càng phải quay lại mái vòm để chuộc lại lỗi lầm họ đã gây ra. Bởi lẽ này Hunter bắt đầu tìm kiếm tất cả những cánh cửa có màu đỏ trong thị trấn để tìm lối quay lại mái vòm. Khi Dale nhìn thấy dấu sơn màu vàng trên cánh cửa đỏ, anh lập tức có được câu trả lời. Dưới mái vòm, James lén mang quả trứng đi thì vô tình gặp cô gái lạ mặt. Bởi vì James đã vô tình tiết lộ chuyện Julia đang giữ quả trứng cho Big Jim, vì vậy anh cần di chuyển quả trứng tới một nơi an toàn hơn. Cô gái lạ mặt cũng lo lắng trong phút bốc đồng Julia sẽ đổi quả trứng lấy Dale. Thế là James cùng cô gái lạ mặt quyết định cùng nhau mang quả trứng tới một nơi an toàn hơn để bảo vệ nó. Sau khi phát hiện quả trứng không cánh mà bay, Julia lập tức tới sở cảnh sát dằn mặt Big Jim. Julia cho rằng chính Big Jim là người đã lấy quả trứng, thế nhưng ông cũng chỉ là người đến sau chịu nhiều đớn đau mà thôi. Thậm chí Big Jim còn trách Julia chỉ biết nghĩ cho Dale mà không biết nghĩ cho thị trấn. Không ngờ nhìn Big Jim thô kệch như vậy mà lại là một gã lụy tình. Big Jim thẳng thừng tuyên bố ông sẵn sàng đánh đổi tất cả để vợ mình quay về. Bên này bố Dale đang thương lượng với thủ lĩnh của đám lính đánh thuê cách tìm ra tung tích của Dale. Đột nhiên ông nhìn thấy Dale đã quay lại và bị vệ sĩ của mình tóm gọn. Tuy nhiên khi ông ra ngoài thì người mặc áo đen lại không phải Dale mà chỉ là thế thân của anh. Ông không ngờ có một ngày bản thân lại rơi vào kế điệu hổ ly sơn của cậu con trai báo nhà mình. Cùng lúc đó Dale cùng đồng bọn đang hớt hải chạy tới nóc hầm rượu tại sân sau nơi có cánh cửa màu đỏ. Bố Dale lập tức ra lệnh khám xét toàn bộ khu đất để không một ai có thể chạy trốn. Lúc này Dale và những người khác đã chạy tới cánh cửa màu đỏ. Dấu vân tay màu vàng trên cánh cửa chính là dấu vân tay của Dale từ khi anh còn nhỏ xíu. Bên dưới hầm rượu còn có một cửa phụ, đằng sau cánh cửa là một đường hầm sâu thăm thẳm. Hunter quyết định cùng mọi người đi tới mái vòm giải cứu người dân thị trấn Chester S. Mill. Người lính đánh thuê xuống dưới tầng hầm kiểm tra một lượt nhưng không thấy gì nên đành quay người rời đi. Người dẫn đầu là Sam. Sau khi xuống đường hầm, một vòng xoáy bỗng lao thẳng tới chỗ của Sam khiến anh rơi vào hồi tưởng.
Vòng xoáy khiến Sam quay lại cái ngày Big Jim tổ chức tang lễ cho chị gái mình. Trong đám tang, Sam không ngừng an ủi James, đứa trẻ đáng thương vừa mới mất mẹ. Người tiếp theo bị vòng xoáy tấn công chính là Dale. Vòng xoáy đưa Dale tới ngày anh đã đặt bàn tay mình lên cánh cửa gỗ đỏ của hầm rượu. Khi Dale còn nhỏ, cô gái lạ mặt từng làm bảo mẫu bán thời gian cho nhà anh. Chẳng trách khi gặp lại nhau hai người lại thấy đối phương rất quen mắt. Bên này, vòng xoáy đưa chị gái Sam tới một cái hố nơi có quả trứng và cô gái lạ mặt. Tại đây, cô gái lạ mặt không ngừng nói đây là nơi bắt đầu và cũng là nơi kết thúc cho tất cả mọi chuyện. Sam, chị gái Sam, Dale và Hunter đều đã có mặt dưới mái vòm, thế nhưng lại không thấy ông lão cắt tóc đâu. Đây là lần đầu tiên Hunter tới đây, vì vậy anh không nên xuất đầu lộ diện trước mặt mọi người. Bởi lẽ này, chị gái Sam quyết định để Sam và Hunter ở lại đây chờ đợi ông lão cắt tóc quay trở lại. Sau đó Dale lén lút tới chỗ Julia, còn bà thì đi tìm James, cậu con trai bé bỏng của bà. Bên này, James đã mang quả trứng giấu dưới hầm trú ẩn nơi anh đã từng bắt nhốt Angel. James làm như vậy vì anh cho rằng nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất. Big Jim sẽ không bao giờ nghĩ quả trứng lại nằm dưới này. Khi mẹ James quay về nhà tìm kiếm bóng hình của con trai thì lại vô tình gặp lại Big Jim. Nhìn thấy người vợ quá cố của mình bỗng nhiên xuất hiện, Big Jim ngơ ngác đứng nghệt mặt ra. Thậm chí Big Jim còn cho rằng bản thân đang gặp ảo giác, giống như lần gặp gỡ cô mập làm việc tại đài truyền hình hay Linda. Bởi vì trong suy nghĩ của Big Jim, vợ ông đã ngỏm củ tỏi trong vụ tai nạn xe hơi cách đây 9 năm. Thế nhưng mẹ James chưa từng lên bàn thờ ăn chuối cả nải, ăn gà cả con. Khi tai nạn xe hơi xảy ra, bà không hề ngồi trong xe. Sau khi tạo dựng hiện trường giả cho cái chết của mình, bà đã rời khỏi Chester S Mill. Năm xưa bà đã nói cho Big Jim nghe tất cả những ảo ảnh của bà về mái vòm, thế nhưng Big Jim đã không chịu tin bà. Mẹ James biết chuyện kinh khủng khiếp sắp xảy ra, thế nhưng bà lại cho rằng mái vòm sẽ bám theo bà. Vì vậy bà đã quyết định dứt áo ra đi để bảo vệ gia đình nhỏ của mình. Bên này, Rebecca bỗng cảm thấy khí hậu bắt đầu có gì đó sai sai. Rõ ràng đang là mùa hè, thế nhưng lá cây lại chuyển màu giống như mùa thu, không những vậy nhiệt độ cũng đang giảm dần. Thấy Dale ở phía xa xa, Julia hớt hải chạy về phía anh, trao cho anh một nụ hôn nồng cháy. Nori và Joe cũng đã phát hiện chuyện quả trứng không cánh mà bay. Nori khẳng định cô gái lạ mặt đã mang quả trứng đi bởi cô luôn bảo vệ quả trứng một cách quá đáng. Đúng là như vậy, James và cô gái lạ mặt đã giấu quả trứng dưới hầm trú ẩn nơi James từng giam giữ Angel. Trước khi ra về, cô gái lạ mặt còn trao cho James một nụ hôn chào tạm biệt. Cô gái lạ mặt vừa rời khỏi, James đã gặp ảo giác. James bỗng nhìn thấy Angel đứng phía sau mình, nhưng anh chỉ quay đi quay lại một cái, Angel đã biến mất. Cùng lúc đó, Dale cũng đang nói rõ cách anh rời khỏi thị trấn Chester S Mill cho Rebecca và Julia. Dale khẳng định vách đá là con đường duy nhất đưa người dân ra khỏi mái vòm quái quỷ này. Thế nhưng để làm được điều này, họ cần phải lên một kế hoạch hoàn hảo, bởi tháo chạy toán loạn là điều tối kỵ. Dale cho rằng họ nên bắt đầu từ những người họ tin tưởng nhất. Sau 1 tiếng đồng hồ nữa, tất cả sẽ tập trung tại nhà hàng. Cuối cùng, Sam cũng đã tìm thấy cô gái lạ mặt, cô bạn gái thuở nào của anh. Mỗi ngày Sam đều sống trong sự cắn rứt lương tâm, bởi năm xưa anh đã không ngăn cản ông lão cắt tóc. Giờ đây Sam muốn bù đắp mọi lỗi lầm cho cô gái lạ mặt, nhưng đã quá muộn rồi. Khi biết tin vợ tới để giải cứu mình và con trai, Big Jim lập tức thay đổi thái độ. Tất cả những gì Big Jim muốn làm lúc này là chứng minh bản thân đã thương, đã nhớ vợ biết bao nhiêu. Big Jim hứa sau khi sắp xếp lại mọi việc, ông sẽ đưa vợ con và cả thị trấn rời khỏi cái mái vòm quái quỷ này. Khi đó cả gia đình ông sẽ lại quây quần hạnh phúc bên nhau. Julia và Dale vẫn đang cãi nhau về việc họ nên hay không nên để người dân nhảy xuống vách đá. Mặc dù đây là con đường duy nhất có thể giúp họ ra bên ngoài, nhưng nó lại vô cùng nguy hiểm. Sau khi ông lão cắt tóc nhảy xuống vách đá, mặc dù đã ra bên ngoài nhưng ông lúc nào cũng ngơ ngơ như bò đội nón. Không một ai có thể khẳng định toàn bộ người dân thị trấn Chester S Mill sẽ an toàn sau khi nhảy xuống vách đá. Thế nhưng lương thực đã gần hết, nhiệt độ bên trong mái vòm cũng ngày một giảm sâu. Nếu cứ cố gắng bấu víu lại đây thì người dân không chết vì đói thì cũng sẽ chết vì lạnh. Sau một hồi tranh luận, hai người vẫn không thể đi đến tiếng nói chung. Đúng lúc này, cô gái lạ mặt cũng quay trở về. Nhìn thấy cô bé, Julia lập tức tra hỏi cô bé giấu quả trứng ở đâu. Julia cần quả trứng để đưa người dân thị trấn Chester S Mill ra khỏi đây, thế nhưng cô gái lạ mặt lại nhất quyết không đồng ý. Thấy hai cô cháu nói chuyện có vẻ hơi căng, Dale liền kéo cô gái lạ mặt sang một bên tâm sự mỏng. Trong khi Nori và Joe tới trường học tìm lại quả trứng thì tình cờ bắt gặp Hunter. Hunter cũng đã nghe thấy hai đứa trẻ cãi nhau ầm ĩ về chuyện tìm lại quả trứng, vì vậy ba người quyết định cùng nhau tới đồn cảnh sát để tìm súng bắn tốc độ, một thứ có thể giúp họ tìm quả trứng. Lúc này Dale và cô gái lạ mặt tâm sự lại chuyện quá khứ với nhau. Sau một hồi tâm sự và sâu chuỗi vấn đề, Dale chợt nhận ra cô gái lạ mặt không phải là bảo mẫu bán thời gian của nhà anh mà chính là chị gái cùng mẹ khác cha của anh. Nói thật, tự cổ chí kim, đây là lần đầu tiên tôi thấy một trường hợp oái oăm như thế này. Sau cùng hai người quyết định cùng nhau tới nhà hàng tập trung cùng mọi người trong thị trấn. Big Jim cùng vợ đang xem lại album ảnh của James từ nhỏ đến lớn. James cũng đã về đến nhà, nhìn thấy mẹ bằng da bằng thịt, anh bỗng có một cảm giác xa lạ đến lạ kỳ. Big Jim quyết định tới đồn cảnh sát để hai mẹ con có thời gian tâm sự với nhau sau bao năm xa cách. Hơn nữa, với tư cách là cảnh sát trưởng của thị trấn, Big Jim phải bàn với Dale về kế hoạch đưa mọi người ra khỏi đây. Khi nghe mẹ nói Sam cũng đã quay lại mái vòm, James tức giận muốn tìm Sam để trả nợ máu thay Angel. Có lẽ hành động này của James đã khiến quả trứng lại phát ra âm thanh đinh tai nhức óc. Nghe tiếng gào thét của quả trứng, đầu mẹ James bỗng đau như búa bổ. Tại nhà hàng, một vài người được cho là uy tín của thị trấn đang bàn bạc về chuyện đưa toàn bộ người dân thị trấn Chester S Mill rời khỏi mái vòm. Julia cần tìm hai người làm nhóm trưởng cùng một vài người có kinh nghiệm sơ cứu dẫn theo nhóm nhỏ người dân lẫn lộn các lứa tuổi nhảy xuống vách đá.
Thế nhưng trong hai người được chọn chỉ có một người đồng ý, người còn lại không ủng hộ ý kiến của Julia vì bà lo sợ sẽ có chuyện không hay xảy ra. Hơn nữa dù sao Chester S. Mill cũng là quê hương của họ cho nên họ không thể bỏ quê hương mà đi. Big Jim bỗng xuất hiện đề nghị được đóng góp phần nhỏ vào kế hoạch. Tại đồn cảnh sát, Hunter và Joe đã cải tạo máy bắn tốc độ thành máy dò tần số sóng âm. Thứ này sẽ giúp ích cho họ trong việc tìm quả trứng. Joe lo lắng Hunter sẽ ăn trộm quả trứng, vì vậy anh đã không để Hunter đi cùng. Thật không may khi anh tóc xoăn bị nhốt dưới phòng giam đã tình cờ nghe được đoạn hội thoại của hai đứa trẻ. Bên này Big Jim cho rằng ông sẽ là người đi trước để thương lượng. Dù sao Big Jim cũng là ủy viên hội đồng thị trấn kiêm cảnh sát trưởng, vì vậy ông có trách nhiệm phải bảo vệ thị trấn. Dale và Julia cũng vui vẻ đồng ý để Big Jim đi trước với điều kiện vợ con ông phải ở lại cùng mọi người. Thế nhưng Big Jim đâu phải dạng người bao dung như vậy. Vừa về tới nhà, Big Jim đã thấy vợ mình lại đang vẽ vời một thứ gì đó. Bức tranh có vẻ sắp hoàn thành. Nội dung của bức tranh chính là cái kết của gia đình Big Jim. Mẹ James liên tục gào thét bởi tiếng kêu của quả trứng, thế nhưng Big Jim lại chẳng nghe thấy cái quái gì. Thấy vợ mất bình tĩnh, không thể khống chế cảm xúc khiến mọi thứ trở nên hỗn loạn, Big Jim liền khóa cửa nhốt vợ trong phòng. Đột nhiên tiếng rít của quả trứng vang vọng bên tai Big Jim. Lần mò theo âm thanh đinh tai nhức óc, Big Jim đi xuống hầm trú ẩn. Tại đây Big Jim quả thật đã nhìn thấy quả trứng ông vẫn luôn kiếm tìm. Nhưng Big Jim vừa đưa tay ra chạm vào quả trứng, một thế lực vô hình đã hất văng ông ra xa vài mét. Dale vẫn không ngừng làm công tác tư tưởng cho cô gái lạ mặt để cô nàng dẫn mình đi lấy quả trứng. Sau một hồi đắn đo suy nghĩ, cô gái lạ mặt quyết định dẫn Dale và Julia tới chỗ cất giấu quả trứng. Cùng lúc đó Nori và Joe cũng đã tìm thấy quả trứng. Nori vừa cầm quả trứng lên an ủi thì quả trứng đã ngừng gào thét. Hóa ra quả trứng chỉ đang sợ hãi mà thôi. Big Jim cũng đã tỉnh lại, ông lập tức rút súng ra đe dọa hai đứa trẻ phải mang theo quả trứng cùng ông tới vách đá bên trong trường học. Khi Big Jim dẫn theo Nori và Joe tới trường, Hunter đã vô tình nhìn thấy. James cũng đã tới nơi trú ẩn của Sam, cảm thấy để Sam ăn kẹo đồng vẫn còn quá nhẹ nhàng, James hạ quyết tâm phải để chú mình chịu đau đớn trước khi đi chầu Diêm Vương. Ngay khi James định dùng rìu bổ đầu Sam như bổ củi, ảo ảnh của Angie đã xuất hiện ngăn anh lại. Angie cho rằng nếu Sam ngỏm củ tỏi, tất cả mọi người dưới mái vòm sẽ hứng chịu hậu quả. Vì để chứng minh bản thân vẫn còn yêu Angie rất nhiều, James đã tha mạng cho Sam. Dưới sức mạnh của khẩu súng, Big Jim đã thành công dẫn Nori và Joe xuống vách đá. Khi Nori và Joe vẫn còn đắn đo do dự không dám ném quả trứng xuống thì Big Jim đã thẳng tay ném nó xuống dưới. Mặc dù Big Jim rất yêu quý người dân thị trấn Chester S. Mill, thế nhưng ông không muốn tiếp tục nhìn vợ mình đau khổ. Mặt đất bắt đầu rung chuyển, Big Jim và hai đứa trẻ lập tức co giò bỏ chạy. Mọi chuyện có vẻ đã kết thúc. Lúc này hơi thở của cô gái lạ mặt cũng dần yếu đi. Trận động đất khiến anh tóc xoăn bị giam trong phòng giam sợ đái ra máu. Cũng may mà cánh cửa phòng giam bỗng bật ra giúp anh kịp thời chạy ra ngoài. Dale và Julia cũng đã mang cô gái lạ mặt tới chỗ Sam. Sau khi được tiêm thuốc, cô gái lạ mặt lập tức tỉnh lại từ cơn mê. Sau khi nhờ Sam coi chừng cô gái lạ mặt, Dale và Julia yên tâm lên đường đi tìm hai đứa trẻ cùng quả trứng. Khi leo lên mặt đất, Nori vô tình đạp đổ hòn đá lót chân. May mà Hunter kịp thời xuất hiện kéo hai người lên trên mặt đất. Sau khi ném quả trứng xuống dưới vách đá, vợ Big Jim quả thật đã không còn đau đầu nữa. Thế nhưng bà cũng không thể tiên tri được chuyện gì sẽ xảy ra với mái vòm. Sau khi biết những chuyện tồi tệ Big Jim đã làm, Dale liền muốn tới tìm Big Jim tính sổ. Đúng lúc này anh tóc xoăn bỗng xuất hiện lao xuống dưới hang động. Không nghĩ nhiều, anh tóc xoăn lập tức nhảy xuống vách đá với mong muốn tìm được lối ra, thế nhưng lúc này vách đá đã có đáy. Lối ra duy nhất đã bị đóng lại, bên dưới chỉ toàn là những mỏm đá nhọn hoắt. Nếu ai đó cố tình nhảy xuống thì chỉ có nước đi chầu Diêm Vương mà thôi. Bên ngoài, phía quân đội đã phong tỏa khu vực sân chơi. Mặc dù bọn họ đã dùng mọi cách để cầm quả trứng lên nhưng cũng lực bất tòng tâm. Ngoại trừ những người được chọn, không một ai có thể chạm vào quả trứng. Do có phản ứng dây chuyền với quả trứng nên cô gái lạ mặt bắt đầu đau đầu dữ dội. Quá lo lắng, James đã kết nối bộ đàm kêu gọi cứu trợ. Thế nhưng Rebecca lại khuyên James không nên đưa cô gái lạ mặt tới bệnh viện bởi trần nhà đã bị sập do trận động đất. Trăm sai ngàn sai đều do Big Jim sai. Nếu Big Jim không ném quả trứng xuống vách đá thì chuyện tồi tệ như vậy đã không xảy ra. Bây giờ vách đá đã có đáy, lối thoát duy nhất cũng đã biến mất. Người dân thị trấn Chester S. Mill sẽ làm cách nào để ra ngoài đây? Dale và Julia tức giận trách Big Jim chỉ biết nghĩ đến mình mà phá hỏng kế hoạch giúp mọi người thoát khỏi mái vòm. Rebecca bỗng chạy tới báo có rất nhiều người bị thương trong trận động đất. Nhiệt độ đang ngày một giảm sâu, nếu cứ tiếp tục như thế này thì sẽ có vô số người chết cóng trước khi trời sáng. Bởi vì không biết bên trong mái vòm khác hẳn so với bên ngoài cho nên Hunter đã không mang theo áo. Nhìn Hunter sắp đóng băng vì lạnh, Joe đã ném cho anh một chiếc áo khoác của mình. Ba người muốn tới mái vòm xem nó sẽ ảnh hưởng như thế nào sau khi quả trứng biến mất. Cả ba cùng ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi thấy mái vòm đã đóng băng hoàn toàn. Khi Joe đưa tay ra chạm vào mái vòm, tấm kính bỗng dịch chuyển. Ba người phải căng cơ mông đồn cơ đít dùng hết sức bình sinh mới có thể kéo tay Joe ra trước khi quá muộn. Đương nhiên việc Joe bị mất một mảng da tay là điều không tránh khỏi. Trong khi quay lại trường học để Sam xử lý vết thương, Joe đã báo cho Rebecca biết tin mái vòm đang dịch chuyển. Vừa bước ra bên ngoài, Rebecca và Joe lập tức hiểu ra vấn đề. Mái vòm thực chất có hình cầu và nó đang xoay liên tục. Bên này Big Jim muốn nói chuyện với vợ để giảng hòa, thế nhưng hai người lại cãi nhau om sòm. Vợ của Big Jim cho rằng Big Jim là một người chỉ biết nghĩ cho bản thân mà không bao giờ quan tâm tới cảm xúc của người khác. Việc Big Jim ném quả trứng đi mặc dù giúp vợ không còn đau đầu nữa nhưng ảo ảnh cũng đã biến mất và ông lão cắt tóc cũng có thể không bao giờ quay trở lại. Rebecca dường như đã tìm ra nguyên nhân khiến nhiệt độ bỗng nhiên giảm mạnh như vậy.
Việc mái vòm quay vòng khiến bầu khí quyển bị đảo ngược, khí lạnh ở trên cao sẽ đảo chỗ cho khí ấm ở bên dưới. Hiện tại không có cách nào khác để thay đổi bầu khí quyển, vì vậy việc họ cần làm là đảm bảo mọi người đều có chỗ ẩn náu và được giữ ấm đầy đủ. Máy phát điện của bệnh viện có lẽ không còn đủ nhiên liệu để chống chọi qua đêm nay. Vì vậy Julia quyết định cùng Dale lái xe cứu thương tới nhà thờ lấy nhiên liệu và qua nhà hàng lấy lương thực cần thiết. Nhìn cô gái lạ mặt thở từng hơi thở yếu ớt, mẹ James đau lòng không thôi. Dẫu sao hai người cũng là chị em cây khế, không đau lòng làm sao được. Trên đường tới nhà hàng, Dale và Julia không ngừng thảo luận làm cách nào để sống sót qua những ngày tháng lạnh lẽo này. Cả hai bất lực khi không biết làm cách nào để đối mặt với cái đói và cái rét hiện tại. Đúng lúc này chiếc giường cứu hộ bỗng tuột ra không ngừng dịch chuyển. Thấy vậy Julia liền đi ra phía sau xe buộc nó lại. Đột nhiên xe cứu thương bị mất lái, toàn bộ chiếc xe lật đổ. Điều tồi tệ nhất đã xảy ra. Không may một thanh sắt đã đâm xuyên qua đùi Julia. Có lẽ thanh sắt đã đâm trúng động mạch chủ cho nên không thể rút ra được. Nếu cố chấp rút thanh sắt ra, Julia sẽ mất máu dẫn tới tử vong. Dale lo lắng tìm trong xe thuốc giảm đau hay thứ gì đó tương tự để giúp Julia giảm bớt đau đớn. Bộ đàm cũng đã hỏng, họ không thể gọi người tới cứu trợ. Cũng may mà xe vẫn còn nổ máy, vì vậy nhiệt độ bên trong cũng không quá thấp. Thời tiết bên ngoài quá khắc nghiệt, vì vậy hai người quyết định ở lại trong xe. Lúc này Big Jim muốn nhờ James nói đỡ mình vài câu để vợ hết giận. Thế nhưng James lại không mong muốn bố mẹ mình quay lại bên nhau. Bên ngoài nhiệt độ đã giảm xuống chỉ còn 2 độ và không có dấu hiệu dừng lại. Mọi người cần bịt chặt tất cả cửa sổ và mở máy sưởi. Hunter từ bên ngoài trở về, toàn thân anh như tê cóng vì lạnh. Cô gái lạ mặt đang nói chuyện với mẹ James bỗng nhiên lên cơn co giật. Sau một hồi co giật mạnh, cô bỗng ngất lịm đi. Có lẽ có ai đó ở bên ngoài đã làm gì với quả trứng cho nên cô gái lạ mặt mới bị ảnh hưởng như vậy. Bên này Dale đã đặt pháo sáng bên ngoài xe cứu thương để ai đó đi qua có thể nhìn thấy bọn họ. Chuyện tồi tệ nhất cũng đã xảy ra, xe cứu thương đã hết nhiên liệu, vì vậy thiết bị làm ấm cũng ngừng chạy. Julia liền đề nghị Dale tới nhà hàng lấy nhiên liệu và lương thực cứu sống người khác trước tiên. Sau một hồi tìm kiếm, Dale cũng tìm được một lọ mỡ bôi trơn. Nó sẽ giúp hai người bịt kín các khoảng trống, ngăn không cho không khí bên ngoài lọt vào trong xe. Tại bệnh viện, một người dân ôm theo người vợ đã đóng băng của mình tới nhờ bác sĩ giúp đỡ. Mặc dù bác sĩ đã cố gắng hết sức, thế nhưng chuyện không may vẫn xảy ra. Nhiên liệu cũng đã cạn sạch. Rebecca lập tức sơ tán người dân vào những phòng nhỏ. Nhiều người sát cạnh nhau có thể giúp không khí ấm hơn một chút. Lúc này một chút lương tâm cắn rứt trong lòng Big Jim cũng đã trỗi dậy. Big Jim quyết định lái xe giữa trời đêm lạnh giá đi tìm nhiên liệu giải cứu người dân. Sau khi dùng mỡ bịt kín các khoảng trống trong xe, Dale và Julia giữ ấm cơ thể bằng cách đốt nến và đắp thêm một vài chiếc chăn mỏng. Chẳng bao lâu sau, tấm kính chắn của xe ô tô cũng đã nứt toác. Trời quá lạnh, có bôi bao nhiêu mỡ cũng vô dụng. Sau khi mọi người chen chúc vào một căn phòng nhỏ, Joe và Nori đã giận hờn trách móc nhau. Thấy vậy, Hunter liền đuổi theo Nori xem có chuyện gì xảy ra. Nhân cơ hội đó, Joe đã kiểm tra điện thoại của Hunter và phát hiện Hunter đang liên lạc với người ở bên ngoài. Thứ họ muốn tìm hiểu chính là quả trứng và cách khai thác nguồn năng lượng của nó. Bên trong xe cứu thương ngày càng lạnh, Julia không thể di chuyển, vì vậy cô muốn Dale quấn thật ấm rồi rời khỏi đây. Julia thà ngỏm củ tỏi một mình còn hơn ấm thêm một chút rồi hai người đồng quy vô tận. Một người có kinh nghiệm sinh tồn phong phú như Dale đột nhiên nhớ ra một chuyện quan trọng. Nếu Julia bị giảm thân nhiệt, tim của cô sẽ co bóp mạnh rồi ngừng đập tạm thời. Khi đó Dale có thể rút thanh sắt ra khỏi chân Julia mà không khiến cô mất quá nhiều máu. Sau cùng Dale sẽ đưa Julia tới nhà hàng sơ cứu. Mặc dù chuyện gì cũng có rủi ro, thế nhưng hai người không còn cách nào khác. Julia lập tức bỏ hết chăn cùng áo đang có trên người để thân nhiệt giảm nhanh nhất có thể. Bên này Big Jim đã lái xe đến bên bến sông để tìm kiếm nhiên liệu. Dưới dòng nước lạnh giá, Big Jim đột nhiên phát hiện ông lão cắt tóc đang cố vùng vẫy dưới nước. Cứ tưởng Big Jim sẽ thấy chết không cứu, thế nhưng ông đã ném phao xuống vớt ông lão cắt tóc lên. Nori đang than thở với Hunter về việc bản thân vô trách nhiệm khi đã để Big Jim ném quả trứng xuống vách đá. Tất cả những người có thể chạm vào quả trứng đều nằm bên trong mái vòm. Hiện tại Nori cũng không biết làm cách nào để giải cứu mọi người khỏi cái mái vòm quái quỷ này. Sau khi được Big Jim kéo lên bờ, ông lão cắt tóc đã kể cho Big Jim nghe toàn bộ những chuyện kinh khủng khiếp ông đã trải qua khi rơi vào ảo ảnh. Những ngọn lửa bùng cháy cao đến hàng trăm mét không ngừng lan rộng, đốt cháy tất cả mọi thứ. Cảnh tượng xung quanh ông lúc đó cứ như ngày tận thế vậy. Cùng lúc đó Julia cũng đã rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Sau khi trò chuyện đôi ba câu để Julia yên tâm, Dale đã nhẹ nhàng rút thanh sắt ra. Cuối cùng Dale vội vàng ôm Julia chạy tới nhà hàng trước khi quá muộn. Tới nhà hàng, Dale lập tức bật bếp lửa lên để sưởi ấm cơ thể. Sau một hồi hô hấp nhân tạo, cuối cùng Dale cũng thành công đưa Julia trở về từ cõi chết. Ngày hôm sau, khi mặt trời ló dạng, nhiệt độ bắt đầu tăng dần. Thế nhưng áp suất không khí cũng đang ở mức cao hơn ngưỡng bình thường. Nori đột nhiên phát hiện Hunter lén lút bỏ đi mà không nói một câu gì. Thấy vậy, Joe lập tức bám theo Hunter để tìm hiểu ngọn nguồn sự việc. Thấy Big Jim đã dũng cảm hy sinh bản thân để giải cứu thị trấn cũng như sẵn sàng giải cứu ông lão cắt tóc. Cuối cùng vợ ông cũng chọn cách tha thứ cho ông. Thế nhưng chuyện đó vẫn không thể thay đổi sự thật, chính Big Jim là người đã đẩy thị trấn Chester S. Mill rơi vào nghịch cảnh này. Bên này Nori và Joe cũng đã phát hiện Hunter đang cố gắng liên lạc với những người ở bên ngoài. Cứ tưởng bản thân đã bị ăn một cú lừa, Nori và Joe lập tức lao tới vạch trần bộ mặt thật của Hunter. Mặc dù không muốn nhưng Hunter không còn cách nào khác ngoài việc tới đây làm gián điệp cho bố Dale. Tuy nhiên Hunter chưa từng phản bội đồng đội cũng như chưa tiết lộ thông tin quan trọng nào ra bên ngoài. Lúc này mái vòm bỗng nhiên la hét thảm thiết. Mặc dù đang trong cơn mê nhưng cô gái lạ mặt bỗng bật dậy vì cảm thấy bất an. Khi Nori, Joe cùng Hunter đưa tay ra chạm vào mái vòm, Nori phát hiện mái vòm đã ngừng quay.
Thay vào đó nó đang thu nhỏ lại, mặt đất bắt đầu tách làm đôi, mái vòm tạm thời ngừng co lại một lúc. Rebecca cũng không thể lý giải được nguyên nhân vì sao, thế nhưng cũng may mà nó không xoay chuyển đảo ngược tầng khí quyển nữa. Mái vòm lại bắt đầu co lại. Rebecca sẽ ở lại tìm hiểu nguyên nhân, còn Nori, Joe cùng Hunter sẽ chạy khắp thị trấn thông báo mọi người sơ tán tới trung tâm thị trấn. Chẳng hiểu sao ông lão cắt tóc lại nổi cơn ghen khi nhìn thấy vợ chồng Big Jim tình bề bình. Lẽ nào ông là điển hình của việc tiểu tam ghen ngược với chính thất hay sao? Sau khi trận rét đậm rét hại qua đi, sức khỏe của cô gái lạ mặt cũng đã hồi phục hơn rất nhiều. Thế nhưng khi nghe James nói mái vòm đang áp sát mọi người, cô lại bắt đầu cảm thấy khó chịu. Bên này Dale đang sơ tán những người sống xung quanh mái vòm tới trung tâm thị trấn. Nhà của Julia cũng đang rung lắc không ngừng, chỉ cần chậm một chút thì e rằng cái mạng của hai người cũng khó giữ. Big Jim cũng đã nghe nói mái vòm đang co lại. Ông muốn biết mái vòm co rút nhanh đến cỡ nào để tính đường đi nước bước tiếp theo. Theo tính toán của Rebecca thì với cái tốc độ này thì chẳng bao lâu nữa mái vòm sẽ nghiền nát mọi người. Mặc dù vậy, Julia vẫn tin rằng mái vòm ở đây để bảo vệ tất cả mọi người. Rebecca lập tức phản bác, hai người lại cãi nhau như chó với mèo. Cũng may mà Dale đã kịp thời tới ngăn cản cuộc chiến giữa hai người phụ nữ. Lúc này Nori và Joe cũng đưa Hunter tới thú nhận tội lỗi. Không còn cách nào khác, Hunter đành phải thú nhận bản thân đã bí mật móc nối với bố Dale. Ban đầu nhiệm vụ của Hunter là đưa quả trứng ra ngoài, thế nhưng chính Big Jim mới là người làm điều đó. Dale tức sôi máu muốn đấm Hunter thành kẻ có máu mặt, nhưng Nori đã ngăn anh lại. Sau khi bình tĩnh lại, Dale liền dẫn Hunter tới bên mái vòm để liên lạc với bố mình. Joe tò mò muốn biết Dale sẽ xử lý như thế nào, vì vậy đã rủ Nori lén lút bám theo sau. Big Jim cũng rủ vợ về nhà kho xem lại những bức tranh bà đã từng vẽ trước đây. Có thể một trong những bức vẽ sẽ chỉ cho họ cách ngăn mái vòm co lại. Ở bên mép mái vòm, Hunter bắt đầu liên lạc với người bên ngoài. Khi người mặc áo đen tới nơi, Hunter liền nói anh muốn gặp bố của Dale. Đương nhiên Hunter đã bị từ chối thẳng thừng. Dale tức giận bước ra dùng súng uy hiếp Hunter cũng như người mặc đồ đen ở bên ngoài mái vòm. Thấy vậy, người mặc đồ đen sợ hãi rút điện thoại ra gọi bố Dale. Cuối cùng James cũng đã tìm thấy mẹ mình trong sân nhà. James muốn mẹ vẽ một bức tranh để dự đoán số phận của cô gái lạ mặt. Thế nhưng ảo ảnh của bà đã biến mất từ lúc quả trứng rời khỏi Chester S. Mill. Tất cả những chuyện này Âu cũng chỉ vì Big Jim đã nghịch dại. Big Jim làm chuyện này cũng chỉ vì sự an toàn của gia đình mà thôi. Julia và Rebecca lại tranh cãi về mái vòm và những ẩn số xung quanh nó. Cô gái lạ mặt bỗng bật dậy, miệng ho ra máu, tóc cũng không ngừng rụng. Rebecca cho rằng cơ thể của cô bé đang phân rã. Cô không biết cô gái lạ mặt có thể chống chọi tới lúc mọi người thoát ra khỏi mái vòm hay không. Thân là một bác sĩ, Sam cho rằng việc truyền máu có thể giúp cô gái lạ mặt cầm cự thêm một thời gian. Thế nhưng nếu truyền sai máu thì cô bé cũng sẽ ngỏm củ tỏi, mà ở đây lại không có máy xét nghiệm máu. Rebecca đột nhiên nhớ ra đậu bơ có thể giúp họ xác định được nhóm máu của mỗi người. Trong đậu bơ có chứa chất lectin phản ứng với hồng cầu. Chỉ cần nghiền nát đậu bơ sau đó hòa với máu là có thể phân loại nhóm máu. Trong hoàn cảnh cái gì cũng thiếu như này thì đây có lẽ là cách tốt nhất. Nghĩ là làm, Sam và Rebecca lập tức lên đường đi tìm đậu bơ. May mà trong kho vẫn còn rất nhiều đậu bơ được tính trữ. Sau khi biết tin cô gái lạ mặt đã ngỏm củ tỏi từ 25 năm trước, Rebecca ngơ ngác không dám tin vào tai mình. James đang lật tung từng trang nhật ký của mẹ, cố gắng tìm nội dung liên quan đến cô gái lạ mặt. Thế nhưng vấn đề là James có nhìn cũng không hiểu mẹ mình đang vẽ gì. Ông lão cắt tóc bỗng bước tới giúp James giải thích ý nghĩa các bức vẽ. Bên này Big Jim cùng vợ đã lục tung cả nhà kho cũng không tìm thấy bức vẽ nào có liên quan tới việc mái vòm co lại hay một đường hầm khác giúp họ thoát ra bên ngoài. Big Jim không dám tin vào sự thật, ông không muốn bỏ mạng tại nơi quái quỷ này. Sau khi dùng đậu bơ để thử nghiệm máu, thật mừng là nhóm máu của Rebecca trùng với nhóm máu của cô gái lạ mặt. Cuối cùng bố Dale cũng đã tới bên mái vòm gặp mặt cậu con trai báo. Thế nhưng cho dù Dale có nói rát cổ mỏi miệng, bố anh cũng không có ý định trả lại quả trứng cho mái vòm. Dale đe dọa nếu bố muốn con trai và con gái mình bị nghiền nát thì ông hãy cứ làm những gì mình thích. Khi nghe Dale nhắc tới cô gái lạ mặt cũng chính là chị gái Dale, bố anh lập tức thay đổi thái độ. Nhưng con gái ông đã mất tích từ 25 năm trước. Bố Dale cho rằng cậu con trai báo của mình chỉ đang nói dối để lấy lại quả trứng. Để chứng minh những gì mình nói là thật, Dale đã gọi Joe và Nori đang núp một góc ra. Sau khi xem đoạn video Joe quay cùng cô gái lạ mặt, bố Dale đứng hình khoảng chừng là 5 giây. Ông không dám tin vào mắt mình, ông cũng không dám tin con gái mình vẫn còn sống. Cuối cùng bố Dale cũng quyết định trả lại quả trứng để đổi lấy sự sống của hai đứa con. Nhờ vậy Dale cũng chỉ cho ông lối vào mái vòm. Sau khi bố Dale đồng ý trả lại quả trứng, mái vòm cũng ngừng co lại. Dale lập tức cắt cử Joe và Nori đi lấy điện đàm rồi đến bên hồ canh chừng. Hai đứa cần trốn thật kỹ, nếu thấy bố Dale đến thì phải báo với anh ngay lập tức. Bệnh tình của cô gái lạ mặt cũng đã thuyên giảm, thế nhưng không ai có thể lý giải nguyên do vì sao cô bị bệnh. Bên này Big Jim không ngừng khuyến khích vợ hãy thử thêm một lần nữa. Nếu không cầm cọ lên thử vẽ một lần thì làm sao bà có thể biết được bản thân có còn cảm hứng hay không. Big Jim cầm lấy tay vợ giúp bà đi những đường cọ đầu tiên. Thật bất ngờ khi vợ Big Jim cũng dần có cảm hứng vẽ vời trở lại. Bên ngoài bố Dale đã tới công viên lấy quả trứng để đi giải cứu hai đứa con của mình vẫn còn mắc kẹt trong mái vòm. Cứ tưởng quả trứng sẽ hất ông văng ra xa nhưng thật bất ngờ khi không có chuyện gì xảy ra. Khi nằm trên tay bố Dale, quả trứng cũng đã bình tĩnh trở lại, thế nhưng đám lính đánh thuê đã quay sang tấn công ông. Lính đánh thuê đã nhận được lệnh phải đảm bảo quả trứng không được mang trở lại mái vòm. Suy cho cùng bố Dale cũng chỉ là một trong những người sáng lập ra công ty năng lượng mà thôi. Những người còn lại sẽ không bao giờ đồng ý từ bỏ món hời béo bở này chỉ vì lý do cá nhân của ông.
Bên dưới mái vòm cô gái lạ mặt vừa mới đỡ hơn một chút, hiện tại tình hình lại chuyển xấu. Thấy cô gái lạ mặt ngất lịm đi, Julia liền tới bên mái vòm cầu xin mái vòm hãy cứu lấy cô bé. Suy cho cùng Julia mới là người được mái vòm chọn. Julia muốn dùng mạng sống của mình để đổi lấy sự bình an cho người dân thị trấn Chester S. Mill. Bên này vợ Big Jim vừa hoàn thành một bức tranh thì có cảm giác bức tranh vẽ dở đang rỉ máu. Mặc dù bức vẽ không chỉ cho Big Jim cách giải cứu thị trấn, thế nhưng nó lại có liên quan đến cô gái lạ mặt. Chỉ khi 8 bàn tay được mái vòm chọn cùng chung sức mới có thể khiến cô gái lạ mặt khỏe lại. Thế nhưng bức tranh còn dang dở vẫn đang không ngừng rỉ máu. Sau khi tới trường học, Big Jim cùng vợ lập tức tập hợp tất cả những người được chọn lại. Khi tất cả mọi người đã sẵn sàng, Dale cùng mọi người đưa cô gái lạ mặt tới cái hố nằm sâu trong rừng. Bọn họ cần thử tất cả mọi cách, còn thành công hay không thì là do ý trời. Thế nhưng Angel đã mất, hiện tại những người được chọn chỉ còn lại 7 người. 7 người được chọn cùng quỳ xung quanh cô gái lạ mặt, dùng tay chạm vào cơ thể cô. Không có một kỳ tích nào xảy ra cả, có lẽ bọn họ đã làm sai ở bước nào đó. Lúc này cô gái lạ mặt bỗng lên cơn co giật. Sau một hồi phân tích, Rebecca cho rằng chính bản thân cô gái lạ mặt là người thứ 8, cô chính là cầu nối của quá khứ và hiện tại. Mọi người lại thử lại một lần nữa, lần này kỳ tích đã xảy ra. Toàn thân cô gái lạ mặt bỗng phát ra thứ ánh sáng màu tím, có vẻ cô ấy đã hồi phục sức khỏe. Nhưng đúng lúc này dưới chân cô gái lạ mặt bỗng xuất hiện một cơn lốc kéo cô xuống dưới. Sau khi cô gái lạ mặt biến mất, trước mắt tất cả mọi người bỗng xuất hiện một cái hố. Thấy vậy, James muốn nhảy xuống cái hố cứu người, thế nhưng Dale và Sam đã ngăn anh lại. Bọn họ không biết dưới cái hố là gì, vì vậy cần hành động một cách khôn ngoan. Chuyện này khiến mẹ James vô cùng tự trách bản thân. Với tư cách là một người chồng, Big Jim lập tức đuổi theo an ủi vợ. Ai ngờ ông lão cắt tóc bỗng xuất hiện từ phía sau, đâm bà một nhát chí mạng. Ông lão cắt tóc cho rằng làm như vậy có thể giúp ông được sống cùng vợ Big Jim mãi mãi trên thiên đường. Nghe vậy, Big Jim 3 máu 6 cơn đấm ông lão thành kẻ có máu mặt. Sau khi nhận được con dao từ tay ông lão, Big Jim liền đâm một nhát đưa ông lão đi chầu Diêm Vương. Ông lão cắt tóc thậm chí còn cảm ơn Big Jim vì đã giúp ông đi gặp tổ tiên sớm hơn một chút. Dale thả một nhành cây xuống muốn thử độ sâu của cái hố, thế nhưng một trận động đất khác bất ngờ xảy ra. Có lẽ mái vòm lại siết lại thêm một chút. Sau khi bình tĩnh lại, mọi người đều thắc mắc không biết cái hố này dẫn tới đâu. Joe cho rằng đây có thể là một đường hầm khác dẫn mọi người ra bên ngoài. Đúng lúc này, Big Jim dìu người vợ đang bị thương nặng của mình tới. Thấy vậy, Sam lập tức chạy tới sơ cứu vết thương cho chị gái để máu tạm ngừng chảy. Dù đang trong tình cảnh ngàn cân treo sợi lông chân, nhưng mẹ James vẫn nhớ nói với mọi người ảo ảnh mình đã thấy. Bà khẳng định Julia là người được mái vòm chọn. Thế nhưng Julia không hề đơn độc mà bên cạnh cô còn có một chàng trai. Tuy bà không nhìn rõ mặt nhưng có lẽ người con trai được chọn chính là Dale. Vì vậy việc dẫn dắt người dân thị trấn Chester S. Mill thoát khỏi mái vòm phụ thuộc cả vào hai người. Lúc này Dale đã đánh xe vào rừng đưa mẹ James tới bệnh viện trước khi quá muộn. Khi Dale định đi lấy sợi dây để điều tra độ sâu của cái hố thì sấm chớp bỗng nổi lên đùng đùng. Gần đó bỗng vang lên tiếng kêu cứu thảm thiết. Khi Julia và Dale tới nơi, hai người liền thấy chân của ông chủ trang trại bị khung sắt ghim chặt. Ngay khi Dale dùng đòn bẩy nâng thanh sắt lên, một tia sét đã đánh thẳng xuống nơi bọn họ đang đứng. Cuối cùng Big Jim cũng đưa được vợ tới trường học để sơ cứu vết thương. Sam cho rằng ông lão cắt tóc đã đâm thủng một trong số lục phủ ngũ tạng của chị gái anh. Mẹ James cần phải tiến hành phẫu thuật để cầm máu, thế nhưng ở đây không có thuốc gây mê cũng như dụng cụ y tế. Joe, và Hunter đã mang máy tính bảng tới bên cái hố, thế nhưng vẫn không có tín hiệu. Vì vậy Joe quyết định dùng dây thừng đi xuống hố tìm hiểu xem thứ gì đã chặn tín hiệu lại. Hơi thở của mẹ James ngày càng yếu dần. Thế nhưng tất cả những gì Sam có thể làm lúc này chỉ là tiêm thuốc giảm đau giúp bà đỡ đau hơn một chút. Vết thương bên trong quá lớn, không thể nào cầm máu mà không phẫu thuật. James định đưa mẹ tới cái hố để tìm một tia hy vọng cuối cùng, thế nhưng đây là điều không thể bởi việc di chuyển mẹ James sẽ mất máu nhanh hơn. Nếu James cố chấp muốn làm vậy thì cần phải có nước muối để giữ mạng mẹ. Nghe vậy Big Jim liền tới bệnh viện để tìm nước muối. Sau khi xuống hố, Joe cùng đồng bọn phát hiện cái hố là một đường hầm khác. Thấy vậy ba người lập tức đi xung quanh xem xét tình hình. Không muốn nhìn thấy mẹ phải chịu đau đớn, James liền đề nghị Rebecca tiêm thêm cho bà một chút thuốc giảm đau. Thế nhưng Rebecca không thể làm điều đó vì nếu dùng quá liều sẽ dẫn đến tử vong. Mẹ James tự biết đời mình đến đây là sắp tàn, vì vậy cũng không muốn con trai cắn rứt lương tâm. Bà viện cớ nhờ James về nhà lấy bút vẽ và vải, sau đó bà nhờ Rebecca giúp mình thoát khỏi cơn đau sớm hơn một chút. Bên này Dale và Julia quyết định chia làm hai hướng đi xử lý vấn đề. Trong khi Julia dẫn đứa trẻ tới trường, Dale sẽ đi lấy đồ đạc rồi quay lại cái hố. Ở dưới đường hầm, nhóm ba người dâu Hunter và Nori đã đi tới một ngã ba đường. Khi ba người đang phân vân không biết đi đường nào, bỗng nhiên một chú bướm xuất hiện chỉ đường dẫn lối cho ba người. Thế nhưng một cơn địa chấn khác lại xảy ra, không còn cách nào khác, cả đám đành co giò bỏ chạy. Sau khi trèo lên mặt đất, cả đám liền báo cho Dale biết những chuyện đã xảy ra dưới đường hầm. Tất cả mọi người đều cho rằng đây là một lối thoát khác. Dale lập tức báo tin cho Julia tập hợp toàn bộ người dân trong thị trấn tới rừng. Julia quyết định dùng xe buýt trong trường để đưa đón mọi người tới rừng nhanh nhất có thể. Trong khi James quay lại xưởng tranh lấy vải và cọ vẽ, anh đã vô tình nhìn thấy bức vẽ cuối cùng của mẹ. Hóa ra mẹ James đã nhìn thấy trước cái chết của mình từ lâu. Số phận đã an bài bọn họ có làm cái gì cũng không thể thay đổi được. Bên này mẹ James đã nhờ Rebecca tiêm thêm cho bà một liều thuốc giảm đau để bà được ra đi một cách nhẹ nhàng không đau đớn. Trời bắt đầu đổ cơn mưa, mọi người cũng bắt đầu di chuyển ra xe bus để tới cái hố. Trời đang mưa như chút nước bỗng tạnh trong chớp mắt. Thời tiết còn thay đổi nhanh hơn cách người yêu cũ lật mặt. Big Jim cũng đã trở lại trường với một túi nước biển trên tay.
Thế nhưng mạch của vợ Big Jim đang giảm dần. Lúc này Big Jim bất ngờ nhìn thấy kim tiêm trên tay Rebecca. Ông tức giận muốn dạy cho Rebecca một bài học, thế nhưng Sam đã cản lại. Tầm này cho dù Sam có là em rể Big Jim thì Big Jim vẫn đánh như thường. Sau khi đánh Sam bất tỉnh nhân sự, Big Jim liền cầm chiếc búa bên cạnh lên tiễn Rebecca đi chầu Diêm Vương. Khi James quay lại trường học thì Rebecca cũng đã ngỏm củ tỏi. Sam cũng nói cho James nghe ngọn nguồn của chuỗi sự việc đau thương này. James tức giận trách Big Jim luôn hành động theo ý mình mà không bao giờ suy nghĩ trước sau. Big Jim như hóa điên ngồi vuốt ve xác vợ trong phòng tranh. Khi nhìn thấy bức tranh cuối cùng của vợ, Big Jim tức giận đập phá đồ đạc rồi lẩm bẩm thỏa thuận với mái vòm như một tên ngốc. Nếu vợ Big Jim có thể hồi sinh thì ông sẽ không sát hại một trong những người được mái vòm chọn. Big Jim cho rằng đây là thỏa thuận có lợi cho cả đôi bên, thế nhưng kỳ tích đã không xảy ra. Sau cùng Big Jim tức giận dùng xăng đốt cháy xưởng vẽ cùng người vợ quá cố của mình. Big Jim đã sẵn sàng cho công cuộc trả thù mái vòm của mình. Bên này Dale đang chia toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill thành từng nhóm nhỏ. Dale và Joe sẽ dẫn mọi người xuống đường hầm, còn Julia và Hunter sẽ ở lại canh chừng để không bỏ sót một ai. Một số người dân bắt đầu đặt ra nghi vấn bởi không có gì có thể khẳng định ở bên dưới an toàn, nhưng họ cũng không còn sự lựa chọn nào khác vì đây là lối thoát duy nhất của họ. Nếu ở lại đây thì mọi người cũng sẽ ngỏm củ tỏi, vì vậy họ cần nhanh chóng hành động. Cứ như vậy từng nhóm nhỏ bắt đầu xuống đường hầm. Vết nứt bên dưới ngày càng lớn, bọn họ không còn quá nhiều thời gian để di chuyển. Bên trên Julia bất ngờ nhận được một cuộc gọi qua bộ đàm. Bà lão cần Julia tới giúp mình ngay lập tức. Khi Julia mang theo cây gậy bóng chày tiến vào nhà bà lão, Big Jim bất ngờ xuất hiện. Big Jim rút súng ra đe dọa bà lão cũng như Julia. Cho tới tận giờ phút này Sam mới cảnh báo Julia về mức độ nguy hiểm hiện tại của Big Jim. Nếu Sam báo sớm hơn một chút thì có lẽ Julia đã không rơi vào hoàn cảnh trớ trêu như vậy. Tất cả những gì Big Jim muốn làm lúc này là phá hỏng kế hoạch của mái vòm. Khi Big Jim vung búa lên tiễn Julia về nơi chín suối, Julia đã dùng chảo đánh trả. Thế nhưng Julia vẫn không thể chạy thoát, cô vẫn bị sự điên cuồng của Big Jim đe dọa. Trước khi Big Jim ra tay, Julia lập tức rút dao ra đâm thẳng vào chân ông. Nhân cơ hội này Julia cũng co giò bỏ chạy thoát thân. Dale quay lại đón Julia nhưng Hunter lại nói Julia không có mặt ở đây. Lúc này Julia đã chạy tới rừng và may mắn gặp được James và Sam. James lập tức rút súng ra quyết sống mái một phen với Big Jim, người đã sinh ra anh. James cũng đã đưa Julia xuống đường hầm. Để ngăn không cho Big Jim làm hại thêm bất kỳ ai, James đã bắn thẳng vào ngực trái của ông. Dưới sự giúp đỡ của Dale, Julia từ từ đi về phía cuối đường hầm. Tất cả mọi người đều đã xuống dưới, chỉ còn lại bố con James vẫn vờn nhau ở bên trên. Dale dễ dàng nhảy qua vết nứt. Khi anh đưa tay ra đỡ Julia nhảy qua thì một trận địa chấn khác lại xảy ra. Vết nứt lớn đến mức Julia không thể nhảy qua được. Vì vậy Julia liền khuyên Dale dẫn mọi người ra khỏi mái vòm trước khi con đường cuối cùng biến mất. Lúc này James cũng đã thành công chạy thoát khỏi sự truy đuổi của Big Jim, nhảy xuống dưới đường hầm. Tới ngã tư đường, Dale quyết định nghe theo sự chỉ dẫn của đàn bướm dẫn mọi người đi về bên phải. Vết nứt quá lớn, Julia và James không thể nhảy qua, chỉ đành ngồi đợi Dale quay lại cứu trợ. Đi sâu vào bên trong, mọi người ngơ ngàng bật ngửa khi thấy một đàn bướm cam phát sáng. Thế nhưng khi đàn bướm bay đi, trước mắt bọn họ lại là một ngõ cụt không có lối ra. Trong cơn tuyệt vọng, Dale đã nhìn thấy một con bướm đậu trên tảng đá. Dale vừa đặt tay lên tảng đá, điều kỳ diệu đã xảy ra. Tảng đá nứt ra từng mảng, trước mặt họ là cô gái lạ mặt. Dưới sự dẫn dắt của cô gái lạ mặt, Dale cùng mọi người bước tới một nơi mây mờ mù mịt che khuất lối đi. Thế nhưng trước mắt Dale chỉ toàn là những mảng trắng, xung quanh anh không có một ai. Trên tay anh còn đọng lại chất nhầy không rõ nguồn gốc. Khi màn xương trắng biến mất, Dale phát hiện anh và mọi người đã ở bên ngoài mái vòm. Mọi người còn chưa kịp rời đi, một âm thanh chói tai đã vang lên, cùng với đó là những ngôi sao hồng xuất hiện trên mái vòm. Một giây tiếp theo, mái vòm vỡ tan. Lúc này Dale không còn quan tâm đây là thật hay mơ mà chạy một mạch về rừng tìm Julia. Trên đường đi, Dale thấy Big Jim bị một cành cây đâm xuyên qua ngực. Đường xuống hang động đã bị bịt kín, Julia cũng đã ra đi mãi mãi. Một vài năm sau khi rời khỏi mái vòm, Dale cũng đã quay lại với công việc làm lính đánh thuê của mình. Hunter làm công tác hậu cần, chịu trách nhiệm theo dõi và báo cáo vị trí của kẻ thù cho Dale. Lần này nhiệm vụ của họ là giải cứu con tin. Dale dày dặn kinh nghiệm cùng với sự hợp tác ăn ý của Hunter đã thành công tiêu diệt hết đám khủng bố, lẻn ra sau bọn khủng bố, tiêu diệt chúng thành công và bắt được một tên. Sau khi bắt sống được một tên, Dale đã dùng đạn giả uy hiếp hắn khai ra tung tích của con tin. Trong băng đạn có 6 viên đạn nhưng 5 viên là giả, chỉ có một viên duy nhất là đạn thật. Như vậy Dale cho hắn 5 cơ hội để khai ra tung tích của con tin. Làm gì có ai không sợ chết, vì vậy tên này đã khai ra tung tích của con tin. Thế nhưng cuối cùng hắn vẫn phải ăn một viên kẹo đồng của Dale. Khi Dale chuẩn bị quay lại doanh trại, anh bỗng nhìn thấy bóng dáng của cô gái lạ mặt. Khi Dale định bước tới xác nhận thì Hunter đã chạy tới cản đường anh. Sau nhiều năm mất đi Julia, có lẽ Dale cũng đã có tình yêu mới. Tình mới của Dale tên Andre, một trong những người thuê Dale làm lính đánh thuê cho chiến dịch của mình. Khi hai người đang tâm sự mỏng, Dale bỗng nhận được tin nhắn của Joe. Joe muốn mời Dale tới tham dự lễ tưởng niệm được tổ chức tại thị trấn Chester S. Mill vào tuần tới, thế nhưng Dale lại không muốn đi. Có lẽ Dale vẫn còn trong cơn mơ và chưa thật sự thoát ra khỏi mái vòm. Máy quay lại chuyển tới Julia, có thể thấy Julia và James vẫn còn sống nhăn răng. Mái vòm lại rung lắc liên hồi. Lo lắng có chuyện chẳng lành xảy ra, Julia quyết định cùng James tìm cách vượt qua vết nứt. Sau đó cô và James cùng trèo lên mặt đất. Lúc này mái vòm đã ngừng rung lắc từng cơn. Hai người quyết định quay lại trường học lấy thang đèn pin và một vài quả pháo sáng. Tại trường học, hai người đã bị Big Jim tóm gọn.
Julia cho rằng Big Jim không hề có ý định tiễn cô và James đi chầu Diêm Vương. Big Jim cũng khẳng định ông sẽ giữ Julia lại với mục đích gia tăng dân số. Khi Big Jim hỏi Julia mục đích của việc lấy cái thang, câu trả lời của cô đã khiến Big Jim không hài lòng. Julia muốn dùng cái thang để vượt qua vết nứt tới gặp Dale cùng những người khác. Julia có niềm tin mãnh liệt rằng mái vòm xuất hiện để bảo vệ tất cả mọi người. Thế nhưng Big Jim lại cho rằng mái vòm mới chính là lý do khiến người dân thị trấn Chester S. Mill ra đi mãi mãi. Có lẽ Dale cùng toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill đều đã bị mái vòm tiêu diệt. Nếu James và Julia vẫn ngu ngốc lao tới đó thì cũng sẽ nhận cái kết đắng như vậy. Thấy Julia vẫn có niềm tin mãnh liệt vào mái vòm, Big Jim đã cắt dây trói cho cô. Sau cùng Big Jim còn bắn James một phát thẳng ngực. Dù có là bố con đi chăng nữa thì ân oán vẫn phải thanh toán như thường mà thôi. Bên này Dale đã lái xe đưa Audrey cùng Hunter quay lại thị trấn Chester S. Mill. Có vẻ như mọi người có mặt tại nhà hàng đều quen biết Dale. Tình cờ Joe cũng đang cùng bạn bè ăn uống tại đây. Hai người vừa trò chuyện được một lúc thì anh bạn thân của Joe đã tới rủ cậu đi chơi. Lúc này Dale lại nhìn thấy bóng dáng của cô gái lạ mặt thêm một lần nữa. Nhưng lần này có lẽ không phải ảo giác bởi anh bạn thân của Joe cũng nhìn thấy cô. Tất cả những chuyện này đều do mái vòm gây nên. Rõ ràng cô gái lạ mặt đang ở một nơi bí ẩn nào đó điều khiển tâm trí của Dale. Dale cho rằng tất cả chỉ là ảo giác, vì vậy anh đã mang hoa tới miệng hố bày tỏ lòng thành kính với cô gái lạ mặt. Anh bạn thân của Joe bỗng chạy tới nói anh cũng đã nhìn thấy cô gái lạ mặt. Anh khẳng định cô gái lạ mặt hiện vẫn còn sống, nhăn răng. Kể từ khi mái vòm biến mất, mọi thứ bỗng thay đổi 180 độ. Máy quay lại chuyển tới Sam. Một năm qua Sam vẫn luôn trong tù tạm giam chờ xét xử. Sau khi vào đại học, Nori cũng tham gia một câu lạc bộ nữ sinh. Thế nhưng mối quan hệ của Nori và Joe hiện ngày càng xa cách. Hugh khuyên Nori nên tới buổi lễ tưởng niệm nói chuyện thẳng thắn với Joe. Joe cũng đã đạt thành tích xuất sắc và được nhận vào ngôi trường đào tạo kỹ sư tốt nhất cả nước. Người phụ nữ đứng trong phòng Joe mặc dù Joe không cho phép chính là Christine, bác sĩ tâm lý của cậu. Cô tới đây để khai thông tư tưởng cho Joe. Joe cần quên đi cái chết của Angel để bắt đầu một cuộc sống mới. James và Julia vẫn đang vật lộn với vết nứt dưới đường hầm. James đi trước dẫn đường cho Julia, thế nhưng mới đi được nửa đường một chú bướm bỗng từ đâu bay tới cắn anh. Thế nhưng điều này không quan trọng là James cần bò qua vết nứt. Đến lượt Julia bò qua vết nứt. Lúc này James bỗng phát hiện một đàn bướm lớn đang đậu bên trên. Julia sợ hãi đánh rơi chiếc đèn pin xuống dưới. Chính vì vậy mà đàn bướm phía dưới sợ hãi bay lên khiến Julia suýt ngã xuống dưới. Cũng may mà sức bền của Julia khá tốt, cô thành công leo lên rồi vội bò sang bờ bên kia. Thế nhưng lúc này Julia phát hiện James đã mất tích. Bên này Christine đã tới trại giam tâm sự dày tâm sự mỏng với Sam. Sam cảm thấy bản thân đáng phải ngồi tù chăn kiến vì đã tiễn Angel đi chầu Diêm Vương. Nếu Joe không tha thứ cho Sam thì Sam cũng không có cách nào tha thứ cho chính bản thân mình. Lúc này Dale đang ngắm nhìn từng cái tên trên đài tưởng niệm. Christine bỗng xuất hiện từ phía sau Dale. Sau khi mái vòm biến mất, chính phủ đã cử Christine tới Chester S. Mill điều trị tâm lý cho mọi người. Thế nhưng Dale lại tỏ rõ thái độ không muốn tiếp chuyện Christine. Lúc này anh bạn thân của Joe lại gửi tin nhắn cho Dale. Anh ta khẳng định bản thân có bằng chứng chứng minh cô gái lạ mặt vẫn còn sống trong điện thoại. Cô gái lạ mặt đứng trong một nơi bí ẩn nào đó, thực lòng không muốn anh bạn thân Joe làm chuyện dại dột như vậy. Bên này Nori không ngừng an ủi Joe vượt qua nỗi đau mất mát Angel. Big Jim cũng đang xem lại từng thước phim của James. Mặc dù trong lòng vẫn rất lo lắng cho James, thế nhưng Big Jim lại phủ nhận sự thật. Ở dưới đường hầm, James đang bị một đàn bướm tấn công không ngừng. James cố tình dùng pháo sáng thu hút sự chú ý của đàn bướm, cuối cùng bị chúng tấn công bất tỉnh nhân sự. Khi Julia chạy tới nơi thì James cũng đã biến mất vào hư vô. Lối đi phía bên phải cũng đã bị đàn bướm bịt kín. Không còn cách nào khác, Julia đành cầm đèn pin đi về phía còn lại. Lúc này Christine đang chủ trì buổi lễ tưởng niệm người dân thị trấn Chester S. Mill. Khi Joe đang đau khổ chia sẻ nỗi đau mất chị, Dale đã đi lên khán đài an ủi cậu bé. Dale cũng lấy hết dũng khí chia sẻ nỗi đau mất đi Julia của mình. Để mà nói thì đây không phải việc mà nói qua là qua. Đúng lúc này bạn thân của Joe đang lao như bay tới buổi lễ tưởng niệm. Thấy vậy cô gái lạ mặt bị nhốt tại một nơi bí ẩn nào đó đã cố gắng làm mọi cách để anh bạn thân của Joe không tiết lộ cho mọi người biết sự thật. Khi anh ta chuẩn bị nói ra sự thật thì bỗng chết bất đắc kỳ tử. Bên này sau khi đi về phía bên trái, Julia đã phát hiện những cái kén siêu to khổng lồ. Có thể những cái kén này chính là nơi người dân thị trấn Chester S. Mill bị giam giữ. Dưới sự dẫn đường của chú bướm, cô gái lạ mặt đã tìm thấy James. Liệu Julia có thể tìm ra sự thật và giải cứu người dân thị trấn Chester S. Mill hay không? Nếu bị mắc kẹt trong cái kén, Dale và mọi người sẽ sống mãi trong ảo tưởng họ tự tạo ra. Khi Julia muốn chạm vào cái kén, không ngờ nó bất ngờ mọc gai tấn công cô. Sau khi nhìn thấy James, cô gái lạ mặt đã đánh thức anh từ cơn mê. James ngơ ngác ngỡ ngàng không dám tin vào mắt mình rằng cô gái lạ mặt vẫn còn sống. Đương nhiên cô gái lạ mặt cũng không hề có ý định tổn thương James. Khi Julia quay lại ngã ba đường, con đường phía bên phải vẫn bị đàn bướm chặn kín lối vào. Julia dùng đá đánh lạc hướng đàn bướm, sau đó nhân cơ hội lén lấy đi bộ đồ nghề. James bỗng thấy có gì đó sai liền muốn quay lại tìm Julia. Thế nhưng cô gái lạ mặt đã ngăn cản James, sau đó dùng nụ hôn của mình đưa James vào ảo ảnh. Cuối cùng James cũng bị nhốt vào một cái kén giống như bao người khác. Sau khi đem túi đồ nghề quay lại nơi chứa những chiếc kén khổng lồ, Julia vốn định dùng dao phá kén giải cứu Dale. Cô gái lạ mặt đột nhiên xuất hiện từ phía sau, không ngừng gọi tên Julia. Julia ngây thơ vô số tội còn nhờ cô gái lạ mặt giúp mình giải cứu Dale. Thấy vậy cô gái lạ mặt bèn dẫn Julia tới bên cái kén mới tạo của James. Cô gái lạ mặt nói dối rằng khi cô bị nhốt bên trong cái kén, James đã tới giải cứu cô.
nhưng cũng vì lẽ đó mà con tắm đã cuốn lấy James khiến anh thành ra nông nỗi này. Cô gái lạ mặt muốn Julia từ bỏ ý định giải cứu Dale nhưng không đâu bé ơi. Người nằm trong đó là Dale, làm sao Julia có thể bỏ mặc anh được. Julia phát hiện dường như tất cả những cái kén xung quanh đều tập trung về một cái kén rất lớn, thế nhưng cô không thể nào nhìn rõ người bên trong là ai. Julia cảm thấy quả trứng mái vòm là những cái kén kỳ lạ này nhất định phải có sự liên kết nào đấy. Nghe vậy cô gái lạ mặt liền hỏi Julia liệu quả trứng có phải chìa khóa phá giải những cái kén bí ẩn này. Bên trên thị trấn Big Jim, một mình lang thang khắp đường phố vắng vẻ. Cảnh lại chuyển tới thế giới ảo của người dân thị trấn Chester S. Mill. Dale cảm thấy có vẻ không ổn liền tới tìm Hunter. Mặc dù đây không phải thời điểm thích hợp để hai người tâm sự thầm kín, thế nhưng Dale không quan tâm. Dale muốn Hunter phá khóa điện thoại của anh chàng bạn thân Joe. Sau khi nhập mật khẩu, Dale đã nhìn thấy video bên trong. Trong video, anh bạn thân của Joe chứng minh từ cảnh sát cho tới người làm vườn hay gã giao hàng của thị trấn Chester S. Mill đều là cùng một người. Điều này chứng tỏ thị trấn Chester S. Mill là không thực. Khi Dale nhờ Hunter phát lại video tập trung khuôn mặt của mọi người thì video bỗng bị lỗi mà không rõ nguyên do. Dale yêu cầu Hunter phải sửa lỗi trong vòng 1 tiếng, sau đó mang tới nhà hàng. Joe phát hiện Nori đã thay đổi thành một con người hoàn toàn khác. Thậm chí Nori còn đã học cách hút thuốc, vì vậy hai người đã cãi nhau om sòm. Nori chỉ muốn Joe dám bước ra khỏi vùng an toàn, dám bắt đầu một cuộc sống mới, thế nhưng Joe không thể. Cả hai không hề hay biết rằng một âm mưu đen tối đang chờ đón họ ở phía trước. Chiếc nhẫn trên tay Christine chứng tỏ cô có liên quan tới quả trứng và những điều kỳ bí đang xảy ra xung quanh thị trấn Chester S. Mill. Audrey đang chuẩn bị thu dọn hành lý thì Dale quay lại thông báo muốn ở lại Chester S. Mill thêm vài hôm để tiện cho việc điều tra. Sam vẫn đang cải tạo trong tù chờ ngày được trả tự do. Có thể nói Sam là một trong những tù nhân gương mẫu. Khi chứng kiến những tù nhân khác luyện võ với nhau, Sam sẽ ra tay ngăn cản trước khi quản ngục xuất hiện. Bên này Hunter đã cố gắng hết sức nhưng vẫn không thể khôi phục video. Dale vừa ra khỏi cửa thì vô tình đụng phải James, người mà Dale nghĩ rằng đã ngỏm củ tỏi từ lâu. James cho biết anh cũng muốn tới dự buổi lễ tưởng niệm, thế nhưng xe của anh lại bị hỏng giữa đường. Hơn nữa James và Dale đã từng gặp nhau ở châu Phi. Thật kỳ lạ, rõ ràng ngày hôm qua Dale còn thấy tên James được khắc trên bia tưởng niệm, vậy mà giờ đây James lại đứng đây khua môi múa mép với anh. Bên này cô gái lạ mặt đang nghe theo Julia dùng bút vẽ lên mái vòm với hy vọng truyền tải thông tin ra thế giới bên ngoài. Julia tin chắc rằng vẫn có người theo dõi bọn họ. Khi bố Dale nhìn thấy cảnh tượng này liền tha thiết đề nghị ban giám đốc để ông đưa quả trứng quay lại Chester S. Mill. Mái vòm cần quả trứng để duy trì năng lượng, thế nhưng điều này là không thể. Đã 25 năm kể từ ngày cơn mưa thiên thạch trút xuống trái đất. Khi đó có rất nhiều mảnh thiên thạch rơi xuống trái đất, thế nhưng đây là quả trứng nguyên vẹn duy nhất. Đương nhiên ban giám đốc sẽ không đồng ý trả lại quả trứng về Chester S. Mill trừ khi nó có liên quan tới lợi ích chung của công ty. Vấn đề là cứ giữ khư quả trứng cũng không có tác dụng. Nếu muốn mở khóa thu hoạch năng lượng của quả trứng và những bí mật nó đang nắm giữ, họ cần mang quả trứng lại mái vòm. Bên này Julia và cô gái lạ mặt vẫn đang ngồi bên hồ chờ bố tới. Thấy Julia có vẻ hơi mệt, cô gái lạ mặt liền thảo mai thảo quả khuyên cô nghỉ ngơi một chút, khi nào bố cô tới cô sẽ đánh thức Julia. Lúc này bố Dale thật sự đang cầm trên tay quả trứng chuẩn bị tiến vào mái vòm. Tuy nhiên ban giám đốc đã cử một đám lính đánh thuê bí mật theo dõi ông để đảm bảo quả trứng được an toàn. Cô gái lạ mặt chuẩn bị đưa Julia tới thế giới ảo thì bố cô bỗng ngoi lên từ mặt nước. Tuy nhiên cô gái lạ mặt lúc này đã không còn là chính mình nữa rồi. Biết bố có mang theo quả trứng, cô gái lạ mặt thẳng tay bóp cổ ông rồi mang quả trứng đi. Tại thế giới ảo, Dale vẫn đang đứng bên bia tưởng niệm suy nghĩ một hồi lâu. Dale cũng bắt đầu thắc mắc bản thân đã gặp gỡ làm quen Audrey như thế nào. Dale cảm thấy Chester S. Mill và tất cả mọi người đều có cái gì đó sai nhưng anh không thể lý giải được. Vừa dứt lời, Dale đã nhìn thấy nhân viên quản lý đô thị của thị trấn Chester S. Mill. Ủa alo, đây không phải tên sát thủ chính tay Dale đã tiễn đi chầu Diêm Vương sao? Audrey thấy vậy còn tưởng Dale vô duyên vô cớ muốn gây sự với người qua đường. Lúc này Christine đang điều trị tâm lý cho Joe. Thế nhưng điều đáng chú ý là hòn đá tím được đặt trên bàn. Có lẽ người phụ nữ này thật sự có liên quan đến quả trứng và mái vòm. Christine không ngừng thuyết phục Joe hãy tha thứ cho Sam và thử một lần bước ra khỏi Chester S. Mill trải nghiệm một cuộc sống mới. Sau đó Christine lại tới tìm gặp James. Biết James không thích bố mình, Christine còn cố nhắc tới Big Jim để gieo rắc sự bất hòa. Dưới mái vòm, Big Jim vừa xây xong hàng rào chắn tự chế thì bất ngờ nghe thấy tiếng chó sủa. Khi Big Jim cầm súng đi tới bờ hồ kiểm tra, ông đã nhìn thấy bố Dale nằm yên bất động. Sau đó Big Jim lại nhìn thấy Julia đang say ngủ bên hồ. Sau khi đánh thức Julia, Big Jim đã đưa cô tới xác nhận thi thể lạ mặt nằm bên hồ. Ai mà có dè, Julia lại lầm tưởng Big Jim đã ra tay tiễn bố Dale đi chầu Diêm Vương. Thậm chí Julia còn nghĩ Big Jim đã sát hại cô gái lạ mặt và giấu quả trứng đi. Nghe vậy Big Jim liền ngơ ngàng bật ngửa vì không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Sau cùng Big Jim vạch trần sự thật, Julia đã bị cô gái lạ mặt thao túng tâm lý sau khi tự tay tiễn bố về trời rồi mang quả trứng tới nơi không ai biết. Julia không những không chấp nhận sự thật mà còn đấm Big Jim thành kẻ có máu mặt rồi bỏ đi. Lúc này cô gái lạ mặt đã mang theo quả trứng xuống dưới mái vòm. Cô đặt quả trứng lên cái kén lớn nhất và người nằm bên trong chính là Christine. Tại thế giới ảo, Nori đã tới tìm gặp Hunter. Hunter vừa mới ra mở cửa, Nori đã trao cho anh một ánh mắt đầy tình ý. Dale thì vẫn đang theo dõi gã giao hàng của thị trấn Chester S. Mill. Khi Dale chuẩn bị bắt sống anh chàng này để điều tra thì Christine bất ngờ gọi điện tới thông báo chuyện Audrey vừa mới nhập viện. Tại bệnh viện, Dale bất ngờ được Christine thông báo bản thân đã lên chức bố. Sau khi đấm Big Jim túi bụi, Julia lại nhảy xuống đường hầm.
Trong khi Big Jim lau súng, chú chó vàng cứ đứng ở cửa nhìn ông. Có lẽ chú chó muốn gửi gắm Big Jim thông điệp gì đó khi nó đứng trên tảng đá in dấu vân tay của ông và James. Big Jim đột nhiên nhớ tới cậu con trai báo James của mình. Cho tới tận lúc này mới biết mọi chuyện xảy ra ở thế giới ảo đều do một tay cô gái lạ mặt chi phối. Nori thật sự đã phải lòng Hunter bởi cô cảm thấy anh hiểu cô hơn bất kỳ ai. Nói cách khác, Joe đã bị cắm sừng mà không hề hay biết. Sau khi biết tin mình được lên chức, Dale quyết định từ bỏ việc điều tra để có được một cuộc sống bình thường. Joe cũng quyết định tới trại giam thăm Sam, đồng thời tha thứ cho lỗi lầm trong quá khứ của Sam. Tuy nhiên cô gái lạ mặt lại hiểu rất rõ câu nói nợ máu trả máu mà cha ông ta đã dạy. Khi Joe chuẩn bị ra về, một tù nhân bỗng lao ra đâm Sam không thương tiếc. James cũng quyết định đốt đi ngôi nhà tâm huyết cả đời của bố mình. Sau khi làm xong tất cả những chuyện bản thân mình muốn, cô gái lạ mặt đặt quả trứng lên cái kén lớn nhất. Lúc này Julia đột nhiên xuất hiện ở phía sau. Lúc này Julia mới biết bản thân đã ăn một cú lừa nhưng đã quá muộn. Quả trứng phát sáng hút hết nguồn năng lượng tím từ những cái kén nhỏ. Khi Julia nói ra hết những nghi ngờ của mình, cô đã bị cô gái lạ mặt tát lệch mặt. May mà Big Jim đã kịp thời xuất hiện cứu Julia một bàn thua trông thấy. Với tư cách là một người cha, Big Jim không thể trơ mắt đứng nhìn cái kén cướp đi mạng sống của con trai mình. Khi mọi người ở thế giới ảo chuẩn bị kết thúc mọi chuyện, khi cô gái lạ mặt chuẩn bị tiễn Julia về nơi chín suối, Big Jim đã thẳng tay đập nát tan quả trứng. Thời gian và không gian ở thế giới ảo bỗng ngừng động. Từ thế giới ảo mộng mơ xinh đẹp, mọi người phải quay lại đối mặt với sự thật tàn khốc bên dưới mái vòm. Mái vòm vẫn còn nguyên đó, tinh thần của mọi người lúc này cũng đã suy sụp. Dale mải mê ngồi kể cho Julia nghe quá trình mọi người đã bước vào thế giới ảo. Trong thế giới đó, Julia đã không còn, vì vậy Dale đã đem lòng yêu một người phụ nữ khác. Sau khi nghe tin cô gái lạ mặt đã tiễn bố mình về nơi chín suối, Dale không dám tin vào tai mình. James ngồi bên mái vòm tức giận đấm vào tấm kính đến nỗi hai tay toàn máu là máu. James cứ tưởng bản thân đã thoát khỏi Big Jim, thế nhưng hiện thực lại và anh một cái thật đau. Sau khi tìm được James, Big Jim cũng hết lời khuyên con trai nên về nhà nghỉ ngơi. Tuy nhiên khi nghe James kể hết mọi tội lỗi của mình, Big Jim lại tát anh quay như trong chóng. Hai bố con nhà này sơ hở là đánh nhau, sơ hở là đấm nhau, thật không hiểu kiểu gì. Christine và Audrey cũng đã chuyển vào thị trấn sinh sống như những người bình thường. Tại thế giới ảo, Audrey đã có một năm sống mà không cần phải lo lắng điều gì. Cô cũng đã từng yêu Dale, từng mang trong mình đứa con của anh. Vậy nên giờ đây nếu có duyên gặp lại, Audrey thật sự không biết phải ứng xử như thế nào. Thậm chí Audrey còn nghi ngờ bản thân thật sự mang thai con của Dale. Từ cuộc đối thoại có thể nhận ra hai người phụ nữ mưu mô này chính là tay trong của công ty năng lượng. Khi Audrey quay người bỏ đi, Christine đã chạy tới bên cửa sổ nhặt mảnh vỡ của quả trứng. Bên này Hunter bất ngờ phát hiện anh đã có thể nhìn rõ mọi vật mà không cần đeo kính. Có lẽ chất nhờn trong tổ kén đã giúp thị lực của Hunter khôi phục hoàn toàn. Lúc này mối quan hệ của Hunter, Nori và Joe cũng vô cùng phức tạp, nó gần giống như một mối tình tay ba. Christine cũng đã tới đường hầm tìm cô gái lạ mặt. Tất cả những gì còn sót lại dưới này là xác bướm khắp mặt đất. Không ngờ Christine và cô gái lạ mặt lại là hai người đầu tiên chạm vào quả trứng. Hai người có nhiệm vụ giúp mái vòm tồn tại và sinh sôi. Thế nhưng việc truyền năng lượng sống cho quả trứng đã bị gián đoạn bởi Big Jim đã đập vỡ quả trứng bởi cô gái lạ mặt không thể bảo vệ nó. Quả trứng đã bị phá hủy, vậy Christine và cô gái lạ mặt còn tranh giành nhau cái kén chúa để làm gì? Liệu hai người còn nhiệm vụ gì tại thị trấn Chester S. Mill này? Christine giao cho cô gái lạ mặt nhiệm vụ phải xử lý Julia ngay khi Julia xuất hiện. Khi Big Jim tới nhà thờ chào mừng mọi người an toàn quay trở lại Chester S. Mill, nhưng những người ở đây lại không chào đón ông. Điều Big Jim muốn làm là tìm ra những ứng cử viên sáng giá đăng ký tham gia nhóm truy lùng cô gái lạ mặt để có được câu trả lời. Đương nhiên Dale không bao giờ cho phép Big Jim làm tổn thương chị gái mình. Ngay khi hai người mặt đối mặt súng đối súng, Audrey đã kịp thời xuất hiện ngăn hai người lại. Julia đứng một bên ngỡ ngàng ngơ ngác khi nhìn thấy Audrey. Khi được hỏi về nguồn gốc xuất xứ, Christine cho biết cô và Audrey chỉ đi ngang qua Chester S. Mill và bị nhốt lại đây. Bởi vì không phải là người Chester S. Mill nên trước đó hai cô gái phải sống chui sống lủi, không dám xuất hiện trước mắt mọi người. Big Jim cảm thấy câu chuyện Christine kể nghe cứ ảo ảo nên cũng không tin cho lắm. Christine còn nói trong thế giới ảo cô từng là một bác sĩ tâm lý. Có lẽ sức ảnh hưởng của cô cũng góp phần nào trong việc giúp mọi người phá kén chui ra ngoài. Sau những chuyện sai trái Big Jim đã làm với mọi người, ông không được tham gia vào buổi họp toàn thị trấn. Mặc dù Big Jim cũng chính là người giúp người dân thị trấn Chester S. Mill thoát khỏi cái kén nguy hiểm kia, thế nhưng những việc làm sai trái ông đã làm thì không thể xóa nhòa. Trước tình trạng thiếu thốn lương thực, Christine đề nghị mọi người đi săn để kiếm sống. Joe có nhiệm vụ thiết kế một số loại bẫy thú rừng. Nori sẽ tới nhà bà lão mập lấy toàn bộ số thức ăn dự trữ còn lại. Với tư cách là em trai ruột, đương nhiên Dale sẽ đi tìm cô gái lạ mặt, đi tìm câu trả lời cho mọi người. Christine tuyên bố cô sẽ thiết lập một văn phòng tại tòa thị chính, ai cần hỗ trợ có thể tới tìm cô mọi lúc. Thậm chí Christine còn đề nghị Sam thành lập một nhóm hỗ trợ cô. Bên này Dale và Julia đã đi tới miệng hố nơi dẫn xuống đường hầm. Julia ghen tuông liên tục hỏi Dale điều này điều kia liên quan đến Audrey. Thế nhưng Dale không muốn nhắc đến chuyện này. Bây giờ anh chỉ muốn nhanh chóng tìm được cô gái lạ mặt để có được câu trả lời. Lúc này James đang quỳ bên hồ dí thẳng khẩu súng lục vào đầu bản thân chuẩn bị đi chầu Diêm Vương. May mà Sam kịp thời xuất hiện khai thông tư tưởng cho cậu cháu dại khờ của mình. Sam còn chúc mừng James đã chạm tới đáy, đã sẵn sàng để thay đổi. Những gì James đã tìm thấy ở thế giới ảo chắc chắn sẽ giúp ích cho anh ở thế giới thực. Joe cũng đã thành công chế tạo được một cái bẫy. Khi Joe và Nori đang vừa tâm sự vừa thử bẫy, Hunter đã chạy tới rủ Nori đi lấy đồ.
Cuối cùng Joe cũng thấy đầu mình ngứa ngứa báo hiệu một chiếc sừng to tổ chảng chuẩn bị mọc. Christine cũng đã mở một văn phòng tư vấn tâm lý cho riêng mình. Có thể thấy Christine và Audrey đang cố gắng che giấu thân phận thật sự của mình. Nhìn đôi mắt Christine có thể thấy cô chính là một con cáo giả. Christine cũng yêu cầu Audrey đi tìm và tiêu hủy những thứ khiến danh tính thật sự của hai người. Big Jim vốn đã nghi ngờ, vì vậy ông đã lén đi theo sau Audrey. Lúc này Dale và Julia đã xuống đường hầm nơi có những cái kén siêu to khổng lồ. Trong lúc hai người nói chuyện, Julia lại nhắc tới mối quan hệ gian gian díu díu mập mờ của Dale và Audrey. Julia cảm thấy Dale vẫn còn yêu Audrey và không yêu cô như thuở ban đầu, vì vậy cô đã nảy lên ý định chia tay. Big Jim đang lén lút quan sát những hành động kỳ lạ của Audrey thì chú chó già bỗng từ đâu chạy tới. Khi Big Jim sắp bị lộ, ông đã ném mẩu thức ăn để đánh lạc hướng chú chó. Chỉ thấy Audrey đào được một chiếc máy ảnh rồi vội vàng bỏ đi. Về tới khách sạn, Audrey liền giấu chiếc máy ảnh vào ngăn kéo tủ rồi đi ra ngoài. Big Jim đi sau lén lấy cắp chiếc máy ảnh, sau đó cũng co giò bỏ chạy. Trong khi phân loại thức ăn tại nhà bà lão, Hunter và Nori vừa nói vừa cười suốt cả buổi. Hunter biết cách khiến Nori cười và Nori cũng bắt đầu rung động trước anh chàng này. Sam dẫn James tới gặp Christine, thế nhưng Christine không có mặt tại văn phòng mà chỉ có một hàng dài khách hàng chờ đợi. Vì vậy Sam quyết định thành lập một nhóm hỗ trợ tâm lý lẫn nhau, cùng nhau tâm sự, cùng nhau vượt qua chướng ngại tâm lý. Vừa ra tới cửa, James đã tình cờ gặp Christine. Nhân đây hai người cũng tiện tâm sự đôi ba câu. Lời nói của Christine cứ như có ma lực thôi thúc James. Cô khuyên anh hãy vượt qua chính mình, hãy bắt đầu làm những gì mình muốn. Nói trắng ra thì Christine đang khuyên James đốt nhà bố mình. Người bình thường chắc chắn không thể đưa ra những lời khuyên táo bạo như vậy được. Lúc này Dale đã tìm thấy thi thể anh tóc dài bạn thân Joe dưới đường hầm. Trên cổ cậu bé còn hằn lên dấu vân tay của cô gái lạ mặt. Dale lập tức lo sợ Julia sẽ gặp nguy hiểm, vội vàng chạy về nơi có những cái kén siêu to khổng lồ. Khi Julia tập trung tìm hiểu mấy cái kén, cô gái lạ mặt định đánh lén cô, thế nhưng Dale đã kịp thời xuất hiện. Không còn cách nào khác, cô gái lạ mặt đành quay đầu bỏ chạy. Sau tất cả, Dale quyết định thú nhận mọi việc với Julia. Thật lòng mà nói, Dale thật sự có tình cảm với Audrey, thế nhưng đó cũng chỉ là chuyện của quá khứ. Nghe xong, Julia không khỏi rơi những giọt nước mắt bất hạnh. Bên này Joe mang hoa tới nhà bà lão mập để tỏ lòng thành kính với bà. Thế nhưng khi tới nơi, Joe phát hiện Hunter và Nori đã bọc thi thể của bà rồi mang ra ngoài cứ như là cỏ rác. Không những vậy, hai người còn vô tư cười nói trong nhà bà. Đây thật sự không phải là điều một người bình thường nên làm. Nori càng cố gắng giải thích, Joe càng không biết nên nói cô như thế nào. Thông qua chiếc máy ảnh vừa mới ăn trộm, Big Jim có thể khẳng định Christine đang nắm giữ bí mật kinh khủng khiếp về quả trứng. Khi Big Jim còn đang mải mê xem từng thước phim thì nhà ông bỗng bốc cháy. Thế nhưng người phóng hỏa lại chính là James, cậu con trai báo của Big Jim. Rõ ràng James đã bị Christine thao túng tâm lý, người cứ ngơ ngơ như thằng tâm thần. Bên trong rừng, Joe đã thả con lợn rừng bị mắc bẫy bởi anh không nỡ sát hại chúng. Ai mà có dè, chỉ một giây sau chú lợn đã bị một mũi tên bắn trúng. Người bắn ra mũi tên này lại chính là Nori. Khi Julia cùng Dale chuẩn bị rời khỏi đường hầm, cô gái lạ mặt bất ngờ tấn công Julia, đồng thời cắt đứt thang khiến Dale không thể lên được. Lúc này cô gái lạ mặt như đã biến thành một con người hoàn toàn khác. Cô chỉ muốn tiễn Julia về trời càng nhanh càng tốt mà thôi. Khi Julia sắp nghẹt thở, cô gái lạ mặt đã bị Christine đâm một nhát. Không ngờ Christine dám sát hại cả đồng đội của mình chỉ vì lợi ích cá nhân. Dale vừa trèo lên đã thấy cảnh tượng kinh hoàng này. Thế nhưng Dale và Julia lại cho rằng Christine là ân nhân cứu mạng của Julia. Sau cùng Dale đã chôn cất bố cùng chị gái mình bên bờ sông. Dale cần một khoảng lặng, vì vậy Julia đã quay về thị trấn một mình. Trên đường về, Julia thấy Big Jim đang chuẩn bị đồ chèo thuyền tới đảo chim rời khỏi thị trấn Chester S. Mill, nơi ông đã từng coi là cả sinh mệnh. Trước khi đi, Big Jim cũng tâm sự với Julia, trút ra hết nỗi lòng của mình. Big Jim cảm thấy sau khi thoát ra khỏi cái kén, James, Sam, Dale và tất cả mọi người như đã trở thành một con người hoàn toàn khác. Tuy nhiên Julia không nghĩ như vậy, cô muốn để thời gian trả lời tất cả. Màn đêm buông xuống, Christine dùng một chiếc máy kỳ lạ phát tín hiệu tới một nơi nào đó. Những người đã từng bị nhốt trong cái kén cùng ra ngoài đường cùng ngắm trăng sáng. Trong vô thức, Dale đã nắm chặt tay Audrey. Big Jim ngồi bơ vơ trên đảo chim suy nghĩ về nội dung đoạn phim trong máy ảnh. Dù đã xem đi xem lại rất nhiều lần nhưng Big Jim vẫn không tài nào hiểu được, vì vậy ông đã giấu máy ảnh vào trong hộp điện. Sau đó Big Jim lại dùng ống nhòm quan sát thị trấn bên kia sông. Big Jim tình cờ nhìn thấy James và Christine đang trò chuyện về một cái gì đó. Thực ra Christine chỉ tới đây để nhờ James giúp mình hoàn thành một dự án quan trọng mà thôi. Đang đứng lẩm bẩm thì ai đó đã tấn công Big Jim từ phía sau. Hai người này chính là lính đánh thuê đã lén đi theo bố Dale tới nơi này. Julia lo lắng vì Dale đã đi biển biệt không về nhà suốt cả đêm mà không hề hay biết đêm qua anh đã đi ngắm trăng cùng Audrey. Trên bàn còn có một tấm phù hiệu đang cháy dở. Julia đã tìm thấy nó trong cái kén lớn nhất nơi cô gái lạ mặt đã đặt quả trứng lên. Julia đoán một trong những người bị nhốt trong kén sẽ có vai trò vô cùng quan trọng. Bên này Audrey cũng phát hiện chiếc máy ảnh của mình đã không cánh mà bay. Cùng lúc đó, Christine đã sử dụng máy ghi âm ghi lại toàn bộ những việc cô đã làm tại thị trấn Chester S. Mill. Christine rất mừng vì toàn bộ người dân đều đã thay đổi theo hướng cô mong muốn, nhưng cô cũng lo lắng về Joe bởi đêm qua cậu đã không đi ngắm trăng cùng mọi người. Christine cũng khẳng Julia chính là vật ngáng đường trong kế hoạch của cô và cô sẽ loại bỏ Julia trong trường hợp cần thiết. Lúc này mối quan hệ giữa Nori và Hunter cũng đã có bước tiến mới. Thế nhưng Joe đã bắt gặp cảnh tượng hai người trao cho nhau nụ hôn nồng cháy. Sau khi phát hiện bản thân bị cắm sừng, Joe đã quyết định chia tay Nori. Việc Christine muốn nhờ James làm chính là phá hủy văn phòng của Big Jim.
Christine nói cô muốn cải tạo căn phòng này thành một chỗ ở chung rộng lớn để mọi người cùng sinh sống. Khi mái vòng cô lại có quá nhiều ngôi nhà bị phá hủy dẫn đến việc nhiều người không còn nhà để ở. Thế nhưng khi James nhìn thấy ảnh mình chụp cùng bố, James đã có chút lấn cấn trong lòng. Sau khi bị Christine mưu mô xảo quyệt thuyết phục, James quyết định phá tan mọi thứ. Cùng lúc đó Big Jim bị bắt nhốt trong một căn phòng bí ẩn. Hai người đàn ông mặc đồ bảo hộ bước vào cưỡng chế Big Jim rồi tiêm một thứ thuốc gì đó vào người ông. Audrey cũng đã báo cho Christine biến chuyện cái máy ảnh đã biến mất vào hư vô. Nghe xong hai người lập tức cãi nhau như chó với mèo, bầu không khí bỗng căng thẳng hơn bao giờ hết. Sam tới tìm Christine để bàn chuyện công việc đã cắt ngang cuộc trò chuyện của hai người. Tại thế giới thực, Sam cũng luôn mong nhận được sự tha thứ của Joe. Thế là Christine liền giúp Sam hẹn Joe tới nhà hàng nói chuyện ba mặt một lời vào 7 giờ tối. Julia và Dale nhìn thấy mọi người cùng chung sống như một gia đình thì có chút lo lắng. Thức ăn đang cạn kiệt dần và khi con người đói thì mọi chuyện sẽ trở nên tồi tệ hơn bao giờ hết. Trên đường đi hai người tình cờ chạm mặt Audrey. Thế nhưng vừa chào hỏi nhau được vài ba câu, một chiếc lều gần đó đã bốc cháy. Thấy vậy Dale và Julia liền chạy tới dập lửa, thành công giải cứu đứa bé trong lều. Một người dân cho rằng khoảng cách giữa các lều quá gần và quá nguy hiểm. Christine liền vội vàng chạy ra ổn định tình hình. Christine cũng nhờ anh chàng này giúp mình xây dựng ký túc xá trong tòa thị chính. Vấn đề nhà ở đã được giải quyết, thế nhưng vấn đề lương thực vẫn còn tồn đọng. Vì vậy Dale và Audrey quyết định lùng sục quanh thị trấn để tìm hạt giống cây trồng. Việc này khiến Julia có chút ghen tị. Đương nhiên rồi, ớt nào mà ớt chẳng cay, gái nào mà gái chẳng hay ghen chồng. Những người lấy máu của Big Jim đều là bác sĩ và lính đánh thuê của công ty năng lượng. Có lẽ Big Jim biết anh da đen, một trong những tay lính đánh thuê có mặt tại đây. Nhân lúc Christine vắng mặt, Julia đã lẻn vào văn phòng cô và tìm thấy chiếc máy ghi âm. Thế nhưng Julia còn chưa kịp phát bản ghi thì Christine đã kịp thời xuất hiện, kiếm bừa một cái cớ để che lấp sự thật. Sau cùng Julia lấy ra tấm danh thiếp cháy dở điều tra nguồn gốc xuất xứ của Christine. Christine nói rằng đây là danh thiếp của cô khi còn là một giảng viên trong một trường đại học. Thế nhưng Julia đâu phải trẻ lên ba đâu dễ mắc lừa như vậy. Thấy Julia không có ý định trả lại tấm phù hiệu, Christine quyết định đánh một đòn tâm lý thật mạnh. Christine vô tình cố ý nói cho Julia biết tin Dale và Audrey đã cùng nhau ngắm trăng suốt cả đêm qua. Phải nói Christine rất giỏi trong việc thao túng tâm lý người khác. Bên này anh da đen bắt đầu điều tra Big Jim về tung tích của quả trứng. Nhìn thái độ của Big Jim có thể thấy ông sẽ không bao giờ nhượng bộ. Thậm chí Big Jim còn đoán được quả trứng có chứa một chất gì đó có thể lây nhiễm. Nếu không, Big Jim đã không bị cách ly cũng như làm đủ các loại xét nghiệm cần thiết. Lúc này Dale và Audrey cũng đã đi tới cánh đồng lúa mì. Cả hai cùng vui vẻ ôn lại những kỷ niệm đẹp đã qua trong vòng 1 năm sống tại thế giới ảo. Audrey đột nhiên nhặt được một bắp ngô có thể đem làm giống. Thế nhưng thời gian sinh trưởng của ngô mất vài tháng, còn người dân thị trấn Chester S. Mill chỉ đủ thức ăn để sống vài ngày nữa. Dale sợ mọi người còn chưa kịp chờ thu hoạch ngô thì đã ngỏm củ tỏi hết cả rồi. Trên đường đi hai người vô tình bắt gặp một vài nhà kho chứa đầy thức ăn gia súc. Thấy vậy Audrey lập tức nở một nụ cười thật tươi. Christine cuối cùng cũng tìm thấy Joe đang trốn trong phòng chứa. Cái miệng của Christine cứ như có phép thuật vậy. Christine không ngừng thuyết phục Joe tới nhà hàng gặp Sam. Cô muốn Joe thử một lần tha thứ cho Sam thứ một lần bước ra khỏi cái bóng của chị gái. Với tư cách là trưởng nhóm hỗ trợ, Sam đã tới nhà cô gái tóc xoăn muốn chia buồn với cô. Thế nhưng khi Sam tới nơi, cô gái tóc xoăn lại đang làm một chuyện hết sức dại dột. May mà Sam đã kịp thời tới nơi giải cứu cũng như khai thông tư tưởng cho cô. Sau khi mất đi con gái vì thói nghiện rượu, cô gái tóc xoăn đã rơi vào trầm cảm. Cô cảm giác bản thân đến quỷ cũng phải bó tay .a còng rồi. Bên này James và anh chàng thợ xây đang cải tạo lại văn phòng làm việc của Big Jim. Anh thợ xây cảm thấy Christine không phải là người đáng để tin tưởng. Anh kính trọng Big Jim hơn nhiều, bởi ít nhất Big Jim cũng sẽ không xui dại ai đốt nhà của mình để rồi người đó không có trốn dung thân. Thấy Big Jim cứng đầu cứng cổ không chịu nói ra tung tích của quả trứng, anh da đen quyết định tra tấn Big Jim tới khi nào ông chịu nói thì thôi. Thấy vậy Big Jim đành giả vờ đồng ý đưa nhóm người này tới đảo chim lấy lại quả trứng. Tuy nhiên ngay khi được cởi trói, Big Jim đã đánh anh da đen xê sẩm mặt mày. Sau khi trình diễn một màn lội ngược dòng hoàn hảo, Big Jim đã kề dao lên cổ anh da đen mà đe dọa. Ai ngờ khi Big Jim cùng anh da đen chuẩn bị rời khỏi nơi quái quỷ này, ông bác sĩ đã quay lại cùng một người khác. Mặc cho Big Jim đe dọa, ông bác sĩ quyết định tiễn anh da đen về chầu trời trước khi Big Jim ra tay. Ông ta sẵn sàng thủ tiêu cả đồng đội của mình trong trường hợp cần thiết. Bởi ta nói đội này mạnh nhưng mà là mạnh ai nấy lo. Biết mấy người này sẽ không dám ra tay với mình, Big Jim nhân cơ hội co giò bỏ chạy. Dale quyết định leo lên nóc kho chứa thức ăn gia súc kiểm tra lượng thức ăn bên trong. Lượng thức ăn bên trong đủ để nuôi sống người dân thị trấn Chester S. Mill cho tới khi thu hoạch ngô. Thế nhưng khi Dale chuẩn bị xuống, anh đã trượt chân ngã xuống dưới. Trước khi Dale rơi thẳng xuống, lưỡi cày Audrey đã kịp thời ra tay cứu anh một mạng. Bên này Julia bắt gặp Joe đang nghiên cứu đống pin năng lượng mặt trời bị kéo ra khỏi nhà mọi người. Julia vô tình phát hiện logo được in trên pin năng lượng mặt trời giống hệt logo trên danh thiếp của Christine. Rõ ràng đây không phải là danh thiếp của một trường đại học nào đó mà chính là danh thiếp của nhân viên công ty năng lượng. Điều này chứng tỏ Christine đang khua môi múa mép lừa gạt tất cả mọi người. Vấn đề lương thực cuối cùng cũng đã được giải quyết. Thế nhưng James và anh thợ xây lại đang cãi nhau về bản vẽ cải tạo căn phòng. Anh thợ xây khẳng định không nên hạ cái cột vì mất đi cái cột toàn bộ căn phòng sẽ đổ sụp xuống, thế nhưng James không chịu nghe. Tuy nhiên trong số những người có mặt tại đây, James chỉ nghe lời khuyên của Christine chứ không nghe một ai khác. Vì vậy James lập tức cầm búa lên đập gãy cái cột, còn căn phòng có ra sao thì cứ để thời gian quyết định. Mối quan hệ của Hunter và Nori cũng phát triển ngày một nhanh.
Để không khí thêm phần lãng mạn, Hunter còn chuẩn bị một thanh sô cô la Nori yêu thích. Thế nhưng Nori chợt nhận ra Hunter hoàn toàn không hiểu cô mà chỉ đang tham lam ham muốn có được cơ thể cô mà thôi. Chính vì vậy Nori đã lấy lại được sự tỉnh táo mà từ chối lời mời gọi của Hunter. Khi Dale quay về phòng nghỉ, Julia đã lấy tấm danh thiếp ra chứng minh Christine chính là người của công ty năng lượng gài vào. Mọi chuyện vẫn bình thường cho tới khi Julia nhắc tới Audrey. Dale lập tức nổi đùng nổi đóa lên, hai người cứ vậy mà cãi nhau om sòm. Sau khi hai người cãi nhau, Dale đã tới tìm Audrey. Không ngờ Dale lại cặn bã như vậy, đúng là đàn ông chỉ đem lại toàn đau thương mà thôi. Lúc này Julia mới cảm thấy hối hận vì đã không nghe lời Big Jim. Vì vậy Julia quyết định một thân một mình chèo thuyền tới đảo chim tìm Big Jim ngay trong đêm. Joe cứ ngồi chờ đợi rồi lại đợi chờ Sam suốt cả một buổi tối nhưng chẳng có ai xuất hiện. Giờ này Sam còn đang bận vui vẻ cùng cô nàng tóc xoăn, làm sao tới gặp Joe được. Trong khi Big Jim đang cố gắng chạy trốn khỏi sự truy lùng của lính đánh thuê thì vô tình bắt gặp Julia. Sau khi nghe Big Jim giải thích, Julia đã bắn gục tên lính đánh thuê giải cứu Big Jim. Sau khi về nhà, Joe phát hiện Nori hình như lại thay đổi suy nghĩ thêm một lần nữa. Nori thậm chí còn phản bác ý kiến của Christine rồi mắng chửi mọi người một cách thậm tệ. Cũng nhờ chuyện này mà hai người bỗng gương vỡ lại lành. Bên này Christine đã đưa James xuống đường hầm tham quan những cái kén. Chỉ thấy Christine bôi chất nhầy trên cái kén lên miệng James, thế là anh mất hết lý trí. Giờ phút này James đã hoàn toàn trở thành người của Christine mất rồi. Sau khi được Julia cứu một bàn thua, trông thấy Big Jim đã dẫn cô tới nhà kho. Big Jim muốn cho Julia biết sự thật kinh hoàng về Christine cũng như sức mạnh tiềm ẩn của quả trứng. Thế nhưng khi hai người tới nơi, chiếc máy ảnh được giấu trong hộp điện đã không cánh mà bay. Big Jim cho rằng người của công ty năng lượng đã và đang lén lút theo dõi ông, nhưng Julia lại tỏ ra nghi ngờ. Rõ ràng người tới nhờ Big Jim giúp đỡ là Julia, vì vậy nếu Julia không tin cô có thể quay về thị trấn ngay lập tức. Bên này Dale cũng bắt đầu dò la thân phận thật sự của Audrey. Thấy Audrey không chịu trả lời, Dale giận dỗi đóng sầm cửa rồi bỏ đi. Bởi vì thiếu thốn lương thực, người dân trong thị trấn Chester S. Mill đã phải ăn thức ăn chăn nuôi. Đương nhiên chúng đã được phân loại, ngâm tẩm và chế biến để dễ ăn hơn. Đang phân phát thức ăn, Hunter bỗng nhờ Nori thay phiên cho mình. Thế nhưng Nori còn bận giúp Joe lấy nguồn điện từ những tấm pin mặt trời theo mệnh lệnh của Christine. Sau một đêm say khướt bên cô nàng tóc xoăn, Sam vội vàng mặc quần áo chuẩn bị đánh bài chuồn. Dù sao Sam vẫn còn việc cần xử lý với Christine và nhóm hỗ trợ, vì vậy không có gì có thể níu kéo bước chân người. Cùng lúc đó, Christine đang vừa ngắm nghía viên thạch anh tím vừa ghi lại mọi chuyện xảy ra ở Chester S. Mill bằng máy ghi âm. Sau khi Big Jim phá hủy quả trứng, nguồn cung cấp năng lượng cho mái vòm cũng giảm đi đáng kể. Điều này dẫn đến việc mái vòm sắp bắt đầu vôi hóa. Christine còn đang lẩm bẩm thì Dale mở tung cánh cửa bước vào. Dale vừa mở miệng hỏi thăm nguồn gốc xuất xứ của Christine thì phòng bên cạnh bỗng có tiếng động mạnh do trần nhà bị sập. Anh thợ xây cho rằng chính Christine là người có lỗi trong chuyện này khi cô để James hạ cái cột xuống. Khi Christine đang phân công Dale kiểm tra trần nhà và sửa chữa mọi thứ để mọi người có thể chuyển vào trong đêm thì anh thợ xây bỗng lên tiếng. Anh thợ xây cho rằng Christine chẳng biết cái quái gì, thứ cô giỏi nhất chỉ là lừa người mà thôi. Anh cũng không ngại chê trách Christine trước mặt tất cả mọi người, khiến mọi thứ càng tệ hơn. Niềm tin trong lòng dân Christine cố gắng xây dựng cũng đã bên bờ vực sụp đổ. Vì vậy Dale quyết định giúp Christine thương lượng với anh thợ xây. Dale hy vọng một người có chuyên môn như anh thợ xây có thể cùng anh xử lý tòa nhà chứ không phải gieo thêm oán giận. Bên này Julia cùng Big Jim đã tạo một vụ nổ lớn thu hút sự chú ý của toàn bộ lính đánh thuê. Đây quả là một chiêu trò dụ hổ rời núi hiệu quả. Ngay khi toàn bộ lính đánh thuê rời khỏi phòng thí nghiệm, hai người lập tức lẻn vào tìm kiếm manh mối. Khi Sam tới tòa thị chính, anh đã thấy đống đổ nát trước mặt và James đang lo lắng về những chuyện tồi tệ bản thân vừa gây ra. Thế nhưng Sam không quan tâm ai đúng ai sai, điều anh quan tâm là những người đang bị thương. Christine cũng đã tới gặp Audrey dò hỏi xem cô đã nói những gì để Dale đem lòng nghi ngờ hai người. Thế nhưng Audrey chẳng nói gì cả, thậm chí Audrey còn thắc mắc vì sao hai người phải che giấu thân phận thật sự. Nghe vậy, Christine đã hẹn Audrey tới hang động để nói cho cô biết sự thật. Trong khi nói chuyện, Dale phát hiện cả anh và anh thợ xây đều từng là lính, chỉ khác là anh thợ xây từng là lính thủy quân còn Dale là lính lục quân. Chính vì vậy anh thợ xây có chuyên môn phá rỡ và xây dựng rất tốt. Bên này Julia đã lẻn vào phòng thí nghiệm tìm thấy chiếc máy ảnh bị đánh cắp. Cô cố gắng kết nối máy ảnh với máy tính để xem video bên trong, thế nhưng file đã bị lỗi. Mặc dù không xem được video nhưng một tập tin trên máy tính đã va phải sự chú ý của Julia. Trong khi Julia đang tải tập tin xuống thì một khẩu súng lục đã chĩa thẳng vào đầu cô. Người dùng súng đe dọa Julia không ai khác ngoài tên bác sĩ ngáo ngáo ngơ ngơ. Cũng may mà Big Jim kịp thời xuất hiện cứu cô một mạng. Dưới sự uy hiếp của Big Jim, tên bác sĩ đã phải mở video trên máy tính. Sau một hồi thương lượng, tay bác sĩ đã phải đồng ý giao kèo với Big Jim và Julia một cách miễn cưỡng nhất có thể. Tay bác sĩ chỉ cần nói ra toàn bộ sự thật và Big Jim sẽ giúp ông ta có được quả trứng. Christine lại bắt đầu sử dụng thuyết âm mưu đổ hết mọi trách nhiệm lên đầu Sam. Thế nhưng Sam đâu phải kẻ ngốc mà dễ dàng lừa như đưa nàng đi ẻ như vậy. Trần nhà sập xuống không phải vì anh vui vẻ trên giường một vài tiếng mà là vì Christine đã kêu James phá cây cột chống đỡ. Có vẻ Sam cũng đang dần tỉnh ngộ và Christine đang dần mất quyền kiểm soát thị trấn. Cùng lúc đó, tên bác sĩ đã thành thật thú nhận toàn bộ mọi chuyện. 25 năm trước, một đội khám nghiệm khảo cổ đã tới Alaska và phát hiện ra những mảnh vỡ của thứ gì đó giống như quả trứng. Khi bọn họ dùng tay chạm vào các mảnh vỡ đã phóng ra điện tích vô cùng mạnh. Sau khi nghiên cứu, bọn họ phát hiện các mảnh vỡ là một dạng năng lượng đặc biệt. Mặc dù nó có năng lượng rất mạnh nhưng lại sạch sẽ và không có chất phóng xạ. Nếu quả trứng nguyên vẹn được sử dụng đúng mục đích, nhân loại sẽ vẫn có điện mà không cần các nhà máy nhiệt điện cũng như các cơ sở hạt nhân.
Khi đó ô nhiễm môi trường cũng được giảm thiểu đáng kể. Thế nhưng chưa vui vẻ được bao lâu nhưng người vô tình chạm tay vào mảnh vỡ lại bị nhiễm một căn bệnh kỳ lạ. Khám nghiệm tử thi cho thấy cơ thể những người này chứa đầy những tế bào lạ chưa từng được tìm thấy trên trái đất. Có thể người dân thị trấn Chester S. Mill cũng đã bị nhiễm căn bệnh kỳ lạ đó sau khi tiếp xúc với quả trứng. Chính vì vậy tất cả mới mù quáng nghe theo những gì người đứng đầu lãnh đạo. Chính vì vậy ba người cần phải tìm được người lãnh đạo người đã chạm vào quả trứng đầu tiên để cứu vãn người dân thị trấn Chester S. Mill. Julia khẳng định người chạm vào quả trứng đầu tiên chính là Christine. Mặc dù trước đó công ty năng lượng đã thuê Christine và Andre đi tìm quả trứng thế nhưng Christine cùng đồng nghiệp đã không mang quả trứng quay lại. Khi Julia và Big Jim định đưa tay bác sĩ tới gặp Christine thì đám lính đánh thuê cũng đã quay lại. Thế nhưng tay bác sĩ đã ngăn những con người manh động này lại. Giờ đây bọn họ đã trở thành đồng minh bởi họ cùng có một mục tiêu là Christine. Lúc này Christine cũng đã tới tìm cô nàng tóc xoăn của Sam. Christine liên tục ra đòn tâm lý khiến cô nàng tóc xoăn cảm thấy tội lỗi về những gì mình gây ra. Sau cùng Christine còn nhẫn tâm đưa cô nàng tóc xoăn một lọ thuốc độc để cô kết thúc chuỗi ngày bất hạnh. Trần đời ai oán, tôi chưa bao giờ thấy một người nào mưu mô xảo quyệt như Christine. Trong quá trình dọn dẹp đống đổ nát, Dale vô tình phát hiện một thanh xà ngang bị cắt. Điều này chứng tỏ sự cố sập sàn này do ai đó cố tình tạo ra. Trong vô thức, Dale đã đánh mắt nhìn về phía anh thợ xây. Cùng lúc đó, Andre đã tới hang động tìm gặp Christine như đã hẹn. Christine nói cho Andre biết thời gian không còn quá nhiều, vì vậy quả trứng đã đặt một nguồn sống bên trong cơ thể Andre. Vì vậy Andre cần phải sinh cho Dale một đứa trẻ, thế nhưng cô lại sống chết bảo vệ anh. Đứa trẻ Andre đang mang trong mình sẽ thay thế Christine dẫn đầu mọi người. Nghe xong Andre không khỏi hoang mang lo sợ. Andre đang định co giò bỏ chạy thì đã bị James tóm gọn. Cứ như vậy Andre bị Christine bôi chất nhầy trong cái kén lên mặt. Đương nhiên Andre cũng đã mất hết lý trí giống như James. Khi James nhìn thấy gương mặt lạ hoắc lạ hơ của mình trên viên thạch anh tím, Christine liền bày tỏ giờ đây hai người đã giống hệt nhau. Christine cũng không quên nhờ James thao túng tâm lý Joe ngây thơ. Hunter cũng đã tìm thấy Nori và Joe đang mải mê nghiên cứu chế tạo những tấm pin năng lượng mặt trời cũ. Hunter cho biết Christine cần phải quay về tòa thị chính ngay lập tức. Nghe vậy Nori lập tức phản bác Christine là cái thá gì mà họ cần răm rắp nghe lời như vậy. Hunter liền đề nghị cùng Nori và Joe nghiên cứu pin năng lượng mặt trời. Thế nhưng khi lên tới nơi, Hunter lại khống chế Nori và Joe quay về tòa thị chính gặp Christine. Trong quá trình co qua kéo lại, Hunter đã vô tình ngã nhào xuống đất. Bên này Dale cũng nói cho Christine biết sự cố sập sàn không phải là tai nạn. Dale cho rằng anh thợ xây đã cố tình cắt đứt một vài cái xà ngang để trần nhà sập xuống để chứng minh bản thân mình đúng. Christine lập tức cho rằng bọn họ cần phải loại anh thợ xây ra khỏi cộng đồng ngay lập tức. Từ hành động và lời nói của Christine có thể thấy chính cô mới là người cắt đứt xà ngang. Christine làm vậy vì cô muốn Dale thay mình xử lý anh thợ xây. Joe và James cũng đã đưa Hunter bị ngã lộn cổ tới tòa thị chính để tìm kiếm sự giúp đỡ. Khi Sam mang rượu tới tìm cô gái tóc xoăn, anh phát hiện cô đã làm chuyện dại dột. Sam lập tức rơi vào trạng thái suy sụp hơn bao giờ hết. Cùng lúc đó, Christine cũng mang theo một túi gan lợn tới tìm anh thợ xây. Christine cố tình tạo ra xung đột giữa anh thợ xây và Dale. Cô cũng không quên cảnh báo anh thợ xây rằng Dale chuẩn bị tiễn anh về nơi chín suối. Trước mặt Dale thì thôi thúc anh xử lý anh thợ xây, trước mặt anh thợ xây lại xúi giục anh hãm hại Dale. Tôi năm nay sắp xuống mồ rồi vẫn chưa thấy ai sống chó như Christine. Christine vừa bước chân ra khỏi lều đã nhìn thấy Julia đang đứng trong văn phòng làm việc của mình. Lần này Julia không muốn nói chuyện tử tế với Christine nữa, vì vậy cô đã dùng súng đe dọa Christine. Sau khi ngã từ trên mái nhà xuống, chân của Hunter đã không còn cảm giác. Dale lập tức nghĩ tới Andre, người đã xử lý khá nhiều trường hợp chấn thương ở thế giới ảo. Không ngờ lúc này Hunter lại nói dối rằng chính Nori là người đã đẩy anh ngã lộn nhào. Ngay lập tức tất cả mọi người ngoại trừ Joe đều nghi ngờ Nori. Mọi người đều cho rằng Nori cần phải chịu hậu quả cho những hành động bản thân đã gây ra và bắt cô tới gặp Christine. Thế nhưng lúc này Christine đã bị Julia đem tới cho đám lính đánh thuê xử lý. Julia đưa Christine tới đảo chim với hy vọng con quỷ trong người Christine sẽ bị trục xuất. Thế nhưng tất cả đã quá muộn màng, Christine đã kịp chuẩn bị kế hoạch dự bị. Đêm đó Andre cũng bắt đầu có những biểu hiện kỳ lạ. Thấy Andre đang lơ thơ lẩn thẩn ngắm trăng, Dale liền kéo cô tới tòa nhà thị chính để cứu chữa đôi chân của Hunter. Thế nhưng trên đường đi hai người đã bị anh thợ xây đánh lén. Hai người lao vào đánh nhau long trời lở đất. Thế nhưng Dale mang theo hào quang của nhân vật chính nên cũng chiếm ưu thế hơn. Thấy anh thợ xây dám động tay động chân với Andre bé nhỏ, Dale lập tức ba máu sáu cơn đánh anh không thấy mặt trời. Sau khi bắt được Christine, tên bác sĩ đã lật mặt nhốt Big Jim vào một căn phòng bí ẩn nơi ông ta gọi là lồng chim. Tên bác sĩ còn dùng con chó già để đe dọa Big Jim phải khai ra tung tích của quả trứng. Thấy vậy Big Jim đành phải khai ra chuyện bản thân đã đập nát tan quả trứng kỳ lạ kia. Thế nhưng tên bác sĩ chỉ trả lại chú chó già chứ không có ý định thả Big Jim ra ngoài. Thay vào đó ông ta quyết định sử dụng Big Jim làm chuột bạch trong nghiên cứu của mình. Sau đó tên bác sĩ cũng cho Big Jim xem toàn bộ quá trình Christine biến đổi thành một thứ gì đó không phải là con người. Sau khi Christine cùng cô trợ lý Andre biết mất vào trong lòng đất, mái vòm cũng xuất hiện trên thị trấn Chester S. Mill. Từ cấp độ tế bào, tên bác sĩ khẳng định Christine không còn là một con người bình thường mà là một thứ gì đó rất xa lạ. Vì vậy tên bác sĩ muốn Big Jim giúp mình điều tra xem rốt cuộc Christine là thứ gì và cô muốn cái gì. Bọn họ chỉ còn một vài giờ để phân tách những đặc tính không phải con người khỏi máu Christine. Vì vậy nếu Big Jim không đồng ý, bọn họ sẽ tiêm những tế bào này vào vật chủ không bị nhiễm bệnh là Big Jim. Khi Dale và Andre đi ngang qua cửa kính ô tô, Andre phát hiện bản thân trong gương đã không còn là con người nữa.
Để chiếm được lòng tin của Dale, Audrey cũng đã kể cho anh nghe toàn bộ sự thật. Công ty năng lượng đã thuê Christine và Audrey tìm kiếm những mảnh vỡ thiên thạch rơi xuống trái đất từ 25 năm trước. Quả trứng cũng là một trong những mảnh thiên thạch hai người cần tìm kiếm và thu phục. Giờ phút này Dale đã đặt tất cả lòng tin vào Audrey. Thế nhưng Dale vẫn còn nghi ngờ Christine và cần nói chuyện nghiêm túc với cô một lần. Lúc này Julia cũng đã đánh xe tới tòa thị chính. Khi Julia bước vào bên trong, cô thấy tất cả mọi người đều ngơ ngơ như những cái xác không hồn chờ mệnh lệnh từ Christine. Nhân lúc không ai chú ý, Julia đã lẻn vào phòng làm việc của Christine. Khi Christine bị ném vào lồng chim, Big Jim lịch sự đưa nước cho cô. Christine bày ra muôn vàn biểu cảm để có được lòng thương hại của Big Jim, thế nhưng Big Jim không phải một người dễ mềm lòng như vậy. Ông tin rằng chú chó già rất giỏi trong việc đánh giá tính cách của người khác, thế nên Christine không cần thảo mai thảo quả trước mặt ông. Bên này Joe và Nori đang bị nhốt trong một căn phòng trống của tòa thị chính. Trong lúc hai đứa trẻ hoảng sợ thì Hugh đã xuất hiện. Thế nhưng Hugh lúc này cũng đã trở thành một người hoàn toàn khác. Hugh tới đây vì muốn nhờ Nori tới bệnh xá lấy máy chụp 10 quang để xem vết thương ở chân Hunter tệ đến mức nào. Hugh cũng khẳng định Nori và Joe phải trả giá cho những hành động bản thân gây ra. Trong khi Julia lục lọi khắp văn phòng của Christine để tìm kiếm máy ghi âm, cô đã vô tình tìm thấy một bản vẽ kỳ lạ. Sau đó Julia cũng tìm thấy máy ghi âm được giấu trên kệ sách. Thế nhưng Julia lại không biết mật khẩu để mở máy là gì. Lúc này bên ngoài bỗng truyền đến tiếng nói chuyện của James và đồng bọn. Thấy vậy Julia liền lo lắng trốn sau cánh cửa. Bởi vì Christine đã không liên lạc với mọi người trong một thời gian khá dài, Dale quyết định lên đường tìm cô. Khi chỉ còn lại James và Audrey, hai người thoải mái nói ra kế hoạch xấu xa của mình. Julia trốn sau cánh cửa cũng đã nghe được toàn bộ câu chuyện của hai người. Cả hai đều cho rằng nếu Hunter bị mất khả năng di chuyển thì anh cũng không còn đem lại lợi ích gì. Sau khi biết kết quả, bọn họ sẽ tiễn Hunter đi chầu Diêm Vương ngay lập tức. Sau một hồi dò hỏi, một người nông dân cho Dale biết Christine đã bị một vài người đàn ông lạ mặt dẫn tới đảo chim. Bên này Big Jim vẫn đang kiên nhẫn thuyết phục Christine. Thế nhưng để so về độ lì thì Christine mà đứng thứ hai thì không ai dám chủ nhật. Khi hai người đang huyên thuyên thì một quả bom khói bỗng được ném vào bên trong. Sam cũng phát hiện một lọ thuốc giảm đau kỳ lạ trong nhà cô nàng tóc xoăn. Cú sốc này cũng khiến Sam thức tỉnh hoàn toàn. Ngoài thị trấn, toàn bộ người dân đều dương mắt ếch nhìn một mình Joe di chuyển đống pin năng lượng mặt trời. Khi Joe vô tình đánh đổ mấy tấm pin năng lượng, James đã định động tay động chân với cậu. Cũng may mà Julia đã kịp thời ngăn James lại. Thế nhưng khi Julia chuẩn bị dẫn Joe rời đi, toàn bộ người dân đã vây kín họ. Julia cũng bị James đấm bất tỉnh nhân sự ngay tại chỗ. Bên này thông qua ống nhòm, Dale đã phát hiện người của công ty năng lượng đang loanh quanh luẩn quẩn trên đảo chim. Dale cũng không hiểu mấy người này đã vào mái vòm bằng cách nào. Để chứng minh bản thân không hề biết đùa, sau khi Big Jim tỉnh lại, tên bác sĩ dự định tiêm cho Big Jim một mũi tinh chất tế bào được lấy từ cơ thể Christine. Thế nhưng Big Jim lại là một người rất giỏi đàm phán. Big Jim khẳng định ông cần thời gian và đòn bẩy để làm thân với Christine. Chỉ có như vậy Christine mới đặt niềm tin vào Big Jim và nói ra kế hoạch của mình. Trong lúc nói chuyện, Big Jim không ngừng mân mê chiếc nắp lon sắt. Nghe Big Jim nói cũng có lý, tên bác sĩ lập tức trao cho ông một cú đấm như trời giáng. Sau tất cả, Big Jim lại một lần nữa được nhốt vào lồng chim. Sau khi bị bắt, Julia không ngừng giải thích cho James biết anh đang nhiễm một căn bệnh kỳ lạ. Không biết Julia đang ngu ngơ thật hay giả vờ ngu ngơ nữa. Giờ phút này chỉ có trời mới có thể cứu được James mà thôi. Sau khi thoát ra khỏi cái kén, người dân thị trấn Chester S. Mill lại có thói quen vừa huýt sáo vừa làm việc. Điều này khiến Sam mới tỉnh dậy từ cơn lúc cảm thấy bất ngờ hơn bao giờ hết. Đúng lúc này Audrey cũng chạy tới nhờ Sam giúp đỡ. Cùng lúc đó Nori cũng đã mang máy chụp 10 quang tới phòng bệnh của Hunter. Joe cũng đã thành công trong việc lắp đặt các tấm pin năng lượng mặt trời. Sẽ không mất quá nhiều thời gian để xác định Hunter có còn khả năng di chuyển bằng đôi chân của mình hay không. Sau đó Joe cũng lén nói cho Nori biết Julia là người duy nhất còn giữ được lý trí. Thế nhưng Julia đã bị James bắt nhốt và việc của hai người là giải cứu cô. Khi Sam thăm khám bệnh cho Hunter, anh đã vô tình phát hiện một lọ thuốc giảm đau kỳ lạ trên gối Hunter. Hỏi thăm mới biết Christine đã yêu cầu mọi người bàn giao lại thuốc của mình để xây dựng một phòng phát thuốc. Đương nhiên Christine là người duy nhất có đủ thẩm quyền phát thuốc cho mọi người. Sam thông báo Hunter đã mất khả năng đi lại do bị gãy cột sống thứ tư. Cho dù Hunter có ở ngoài mái vòm thì cũng không ai có khả năng cứu cậu. Ngay khi Sam ra khỏi cửa, Audrey đã bắt đầu kế hoạch tẩy não Hunter. Để kiềm chế cơn đau của Hunter thì thuốc giảm đau còn lại của thị trấn sẽ hết sạch trong một tuần. Nếu cứ tiếp tục như vậy thì thật sự quá vô trách nhiệm. Sau một hồi suy nghĩ, Hunter quyết định hy sinh thân mình vì tình hình chung của toàn thị trấn. Đương nhiên đây không phải là quyết định của Hunter mà là của những tế bào kỳ lạ trong cơ thể anh. Cuối cùng Dale cũng đã tìm thấy Audrey và James đang đi cùng nhau. Dale cho biết rất có thể Christine đang bị đám người của công ty năng lượng nhốt trên đảo chim. Dale chỉ biết lo lắng cho an nguy của Christine mà không hề hay biết Julia cũng đang bị nhốt trong tòa thị chính. Sau đó Audrey đã đích thân tới khuyên Julia tham gia vào kế hoạch của họ. Nói là khuyên cho sang miệng chứ Audrey đã đe dọa nếu Julia không đồng ý thì cô sẽ tiễn Julia đi chầu Diêm Vương. Sau khi tỉnh lại từ cơn mê, Christine phát hiện trên bụng mình có một vết thương, còn Big Jim cũng bị đánh xê sẩm mặt mày. Điều này khiến Christine nhẹ nhõm hơn phần nào. Thấy Big Jim dùng nắp lon chuẩn bị phá khóa lồng chim, Christine tha thiết cầu xin Big Jim đưa mình đi cùng. Chỉ cần Christine có được sự tự do, cô sẽ giúp Big Jim thoát ra khỏi mái vòm. Thế nhưng Christine không hề hay biết toàn bộ mọi chuyện đều nằm trong kế hoạch của Big Jim và tay bác sĩ. Bên này chỉ với một tiểu phẩm nhỏ, Joe và Nori đã thành công hạ gục tên lính canh giải cứu Julia đang bị nhốt trong phòng. Sau đó Julia tốt bụng không quên nhờ hai đứa trẻ giúp mình đưa Hunter tới nơi an toàn.
bản thân Julia sẽ tới đảo chim ngăn Dale làm những việc khiến anh phải hối hận. Lúc này Dale và James đã lén lút tới đảo chim nơi Christine đang bị giam giữ. Chỉ với một đường quyền cơ bản, Dale đã xử lý gọn một tên lính canh. Khi Big Jim đang thảo luận những điều khoản có lợi cho cả đôi bên cùng Christine thì tên bác sĩ bỗng dưng xuất hiện. Bên ngoài đột nhiên truyền đến một tiếng súng vang trời. Theo thỏa thuận lúc này Big Jim đã có thể rời khỏi lồng chim, thế nhưng tên bác sĩ lại nuốt lời. Thấy vậy Big Jim lập tức dùng chiếc nắp lon giấu trong túi quần tiễn hắn đi chầu Diêm Vương. Sau cùng Big Jim cất bước rời đi mà không thèm ngoảnh lại nhìn Christine lấy một cái. Không lâu sau James và Dale cũng đã tới giải cứu Christine. Trong thị trấn khi Audrey chuẩn bị tiêm một mũi tiêm khiến Hunter chỉ có thể về nhà vào ngày rằm và mùng 1 thì Joe và Nori đã kịp thời ngăn cản. Sau khi đánh ngất Audrey, hai đứa trẻ liền đưa Hunter tới một nơi khác. Trong khi Dale đang thẩm vấn nguồn gốc xuất xứ của Christine thì Julia bỗng xuất hiện với một khẩu súng trên tay. Julia chỉ muốn nói cho Dale biết Christine là một phần tử nguy hiểm và không đáng tin một chút nào. Thấy vậy Dale liền bước tới vỗ về an ủi Julia. Julia cũng buông bỏ lớp phòng thủ mà không hề hay biết Dale đã không còn đáng tin chút nào. Ngay khi nghe Julia nhắc tới tên Audrey, Dale lập tức trở nên kích động hơn bao giờ hết. Dale không muốn nghe Julia giải thích, anh cho rằng người thay đổi chính là Julia chứ không phải anh và người dân thị trấn Chester S. Mill. Nếu Julia không muốn chấp nhận sự thật, cô có thể ở lại đảo chim một mình, đừng bao giờ quay trở lại thị trấn Chester S. Mill. Những lời nói này thật sự mang tính sát thương quá lớn đối với Julia. Trong đêm, Christine khuyên Audrey phải nhanh chóng lừa Dale lên giường. Chỉ có như vậy Dale mới có thể trở thành người bảo vệ của hai người. Khi Christine trở lại văn phòng làm việc, cô vội vàng giấu đi bản vẽ của mình. Đúng lúc này Sam bỗng mở cửa bước vào. Sau khi lấy lại được nhận thức, Sam biết mình cần phải loại trừ Christine ra khỏi thị trấn này. Sam đã đâm cho Christine một nhát để trả thù cho cô gái tóc xoăn và khẳng định bản thân không hề lún sâu vào vũng bùn do Christine tạo ra. Cùng lúc đó Hunter được Joe và Nori đưa tới nhà hàng. Khi Dale đang đứng ngắm trăng thì Audrey đã tới tìm anh. Audrey cho rằng hôm nay quả là một ngày thiên thời địa lợi nhân hòa để có thể tạo ra thế hệ kế tiếp, thế nhưng Dale đã từ chối. Khi James bế Christine tới hang động thì một viên tinh thể tím bỗng phát sáng. Christine cũng dần bị cái kén bao trùm lấy toàn bộ cơ thể. Trước khi bị cái kén bao trùm toàn bộ, Christine cũng không quên dặn James dẫn Sam tới nơi này. Trong lúc Big Jim đi tìm chú chó già, ông vô tình nhìn thấy Julia. Bây giờ toàn bộ người của công ty năng lượng đều đã ngỏm củ tỏi, hai người cần phải tự hành động để cứu lấy thị trấn Chester S. Mill. Trong khi Audrey đi xem xét tình hình, cô bất ngờ nhận ra người dân trong thị trấn có biểu hiện lạ. Thậm chí bọn họ còn xếp hàng ngay ngắn làm chuyện dại dột ngay trong đêm. Dale đang đi dạo trong đêm cũng được tận mắt chứng kiến cảnh tượng kỳ lạ này. Thấy vậy Dale lập tức lao lên tầng ngăn cản không cho mọi người lầm đường lỡ bước. Hỏi mới biết mọi người làm như vậy vì họ đã mất đi người chỉ đường dẫn lối. Bên ngoài mái vòm những ngôi sao hồng bắt đầu rơi xuống như một cơn mưa sao. Nhìn thì cứ tưởng là sao băng, thế nhưng lại không phải. Khi Julia và Big Jim tìm kiếm chú chó già, hai người cũng nhìn thấy những ngôi sao hồng đang rơi. Thế nhưng lần này không phải là những ngôi sao nhỏ mà là những mảnh thiên thạch đang rơi xuống. Cũng may mà mái vòm đã giữ được tuyến phòng thủ cho thị trấn Chester S. Mill. Có lẽ con người sẽ phải đối mặt với vấn đề diệt vong. Đổi lại những ngôi sao hồng đã giữ mọi người bình tĩnh. Audrey và Dale quyết định tới tháp cứu hỏa để quan sát toàn bộ khung cảnh thị trấn. Bằng cách này hai người có thể khảo sát thiệt hại trong vụ va chạm. Lúc này bên ngoài mái vòm đã là biển lửa. Hai người không dám tưởng tượng nếu chuyện này xảy ra ở khắp mọi nơi thì hậu quả sẽ nghiêm trọng như thế nào. Cũng may mà bọn họ còn có mái vòm bảo vệ nên có thể tránh khỏi tai ương. Audrey cho rằng khi những mảnh vụn rơi vào quỹ đạo nó sẽ trút xuống như mưa. Khi đó mặt trời sẽ biến mất đằng sau đám mây bụi, sau đó là bão lửa. Lúc này tình hình đã nghiêm trọng hơn trước rất nhiều. Dale đột nhiên nảy ra ý tưởng đưa những người bên ngoài vào mái vòm thông qua cánh cửa màu đỏ trong sân nhà anh. Điều này có thể giúp giảm bớt thiệt hại về người nhiều nhất có thể. Nghĩ là làm, Dale quyết định tới đảo chim một chuyến. Có lẽ người của công ty năng lượng sẽ có cách liên lạc với thế giới bên ngoài. Thế nhưng chìa khóa cánh cửa sập bỗng không cánh mà bay, Dale cũng không có cách nào để ra ngoài. Audrey đứng bên cạnh bắt đầu công cuộc tẩy não Dale. Nếu Dale gửi tin nhắn ra bên ngoài để mọi người tới đây thông qua cánh cửa đỏ thì mọi thứ sẽ trở nên vô cùng hỗn loạn. Lượng lương thực còn lại của thị trấn Chester S. Mill vốn đã còn rất ít, nếu có thêm người sinh sống bọn họ cũng không biết phải giải quyết vấn đề ăn uống ra sao. Thấy Dale cũng hơi xuôi xuôi, Audrey lại bắt đầu dụ dỗ anh làm chuyện tầm bậy tầm bạ. Nhưng tôi tin chắc đạo diễn sẽ không để chuyện này xảy ra. Khi ván chuẩn bị đóng thuyền, Dale vô tình phát hiện chìa khóa cánh cửa sập rơi trên mặt đất. Dale không hiểu nổi Audrey muốn giấu chìa khóa để làm cái gì. Ba máu sáu cơn, Dale bỏ mặc Audrey một mình chuẩn bị tới đảo chim một chuyến. Trời đã rạng sáng, Nori và Joe cũng đang thảo luận về vụ va chạm thiên thạch bên ngoài với vẻ mặt ngạc nhiên hơn bao giờ hết. Lúc này Hunter cũng đã tỉnh lại từ cơn mê. Thế nhưng Hunter vẫn chưa lấy lại được lý trí, vừa mới tỉnh lại đã nằng nặc đòi bỏ đi. Thấy Hunter không ngừng gào thét, Nori đã dùng khăn bịt miệng anh lại để tránh gây sự chú ý cho người khác. Sau cùng hai người quyết định nhốt Hunter vào bên trong chiếc tủ lạnh đã cũ, bởi đó là nơi cách âm tốt nhất. Một lúc sau vụ va chạm thứ hai xảy ra, Nori và Joe bỗng nhớ tới những lần họ lên cơn co giật, trong miệng không ngừng lẩm bẩm những ngôi sao hồng đang rơi. Có lẽ khi đó họ đã tiên đoán về ngày tận thế. Thế nhưng chính Joe và Nori cũng không thể hiểu nổi câu nói khi đó của họ. Hiện tại đa số những người sống dưới mái vòm đều đã bị thứ gì đó bên trong cái kén kiểm soát. Nori nghĩ sớm muộn gì cô và Joe cũng sẽ mất trí như mọi người. Bên ngoài đột nhiên truyền đến tiếng bước chân, Joe lập tức cầm con dao lên phòng thủ. Thế nhưng người bước vào lại chính là Sam, một trong những người đã thức tỉnh từ cơn u mê.
Sam tới đây cũng chỉ vì muốn chạy trốn Christine và đồng bọn mà thôi. Hunter cũng đã được đẩy ra khỏi tủ lạnh. Lúc này Hunter cũng đã tỉnh táo, không còn lơ ngơ nữa, thế nhưng chấn thương dưới chân khiến Hunter đau không chịu nổi. Chính vì vậy Sam đã lấy lọ thuốc giảm đau trong túi quần ra đưa cho Hunter. Hunter không còn nhớ chuyện gì đã xảy ra. Sau khi bị Andre thao túng tâm lý, Hunter chỉ quan tâm tới cái thứ gọi là mối quan hệ. Lúc đó Hunter cảm thấy nó còn quan trọng hơn cả mạng sống của bản thân. Đúng lúc này bên ngoài lại truyền tới tiếng bước chân. Sam muốn ba đứa trẻ trốn trong tủ lạnh, còn anh sẽ ở bên ngoài bảo vệ chúng. Trời đã sáng, Joe và Nori liền đẩy Hunter ra bên ngoài. Nhưng lúc này Sam đã không còn ở bên ngoài nữa. Lúc này Hunter lại đột nhiên lại phát điên vì không thể làm tròn nghĩa vụ với thứ gọi là mối quan hệ. Cuối cùng Hunter quyết định dùng mảnh kính vỡ tự đi tìm đường xuống suối vàng. Thấy vậy Nori liền cho Hunter lĩnh chọn một cú đấm trời giáng. Thông qua cửa sổ, Joe và Nori nhìn thấy tất cả mọi người đều đang đi về một hướng. Nori cho rằng Hunter hóa điên hóa dại như vậy vì anh đã uống thuốc giảm đau. Khi đau Hunter là một người bình thường, còn khi ngấm thuốc Hunter sẽ mất hết lý trí, chỉ biết nghe theo mệnh lệnh của Christine. Thuốc đã tan, Hunter lại trở thành một người bình thường. Trong cơn hôn mê, Hunter đã nhớ lại vụ va chạm xe hơi của anh và mẹ khi anh mới lên 8. Khi đó Hunter đã tận mắt chứng kiến cảnh tượng mẹ mình ra đi mãi mãi. Kể từ đó trở đi, Hunter rất sợ ngỏm củ tỏi sớm. Sau cú ngã đáng lẽ Hunter phải sợ chết khiếp, thế nhưng anh lại không hề cảm thấy gì bởi vì thuốc giảm đau. Nori cho rằng Christine đã kiểm soát cảm xúc của người dân thị trấn Chester S. Mill để ngăn không cho họ có nhân tính trở lại. Đối với Nori đó là sự tức giận, đối với Hunter đó là nỗi nợ, còn đối với Joe thì lại là nỗi đau mất trị. Bởi vậy Christine mới không ngừng thuyết phục Joe cần tha thứ cho lỗi lầm của Sam. Chỉ khi đó Joe mới có thể đi tiếp và tham gia mối quan hệ. Cuối cùng ba người cũng đã tìm ra cách chống lại mối quan hệ Christine đã tạo ra. Nori quyết định sẽ đi tìm Julia ngay khi bờ hồ an toàn hơn. Bên này Julia đang ôm khư khư cái máy tính chuẩn bị liên lạc với thế giới bên ngoài. Thế nhưng Julia lại không biết mật khẩu mở khóa máy tính. Sau khi nhìn thấy khung cảnh bên ngoài, Big Jim cầm chai rượu lên thuyết phục Julia bỏ cuộc. Bên ngoài mái vòm chỉ còn lại biển lửa, có lẽ nhân loại đã diệt vong. Thay vì lo lắng cho thế giới ngoài kia thì sao không nhâm nhi chút rượu tận hưởng ngày tháng còn lại. Big Jim mở hộp vũ khí ra, quyết định xóa sổ Christine trước khi Christine xóa sổ mọi người. Phe cánh của Christine quá đông, vì vậy Big Jim và Julia chỉ có thể cố gắng tiêu diệt nhiều người nhất có thể. Điều quan trọng nhất là hai người phải thủ tiêu kẻ cầm đầu là Christine. Cuối cùng Julia cũng nhận ra mái vòm xuất hiện không phải vì muốn cứu mọi người. Hai người cứ như vậy vừa uống rượu vừa tâm sự hết cả một đêm. Qua chuyện này Julia cũng biết được Big Jim vẫn còn thương nhớ cậu con trai báo của mình. Big Jim cũng vô cùng hối hận vì đã thúc ép James quá nhiều. Thế nhưng hai người không hề hay biết rằng giờ phút này chỉ có trời mới có thể cứu James mà thôi. Không lâu sau, Big Jim bị đánh thức bởi tiếng chó sủa. Ra khỏi cửa, Big Jim và Julia ngạc nhiên phát hiện mặt trời lại mọc ở hướng tây. Bên ngoài mái vòm vẫn là một bức tường lửa cao vút. Thời gian bỗng quay về đêm hôm trước. James đứng bên cái kén thề rằng sẽ mang Sam tới hang động theo yêu cầu của Christine. Sau khi quay lại thị trấn, James liền hỏi mọi người tung tích của Sam. James vừa dứt lời, tất cả mọi người đều đồng loạt đưa tay chỉ về phía nhà hàng. Nghe thấy tiếng động bên ngoài cửa nhà hàng, Sam cũng nhốt Hunter, Joe và Nori vào trong tủ lạnh để bảo vệ ba đứa trẻ. Mặc dù biết James đang nói dối nhưng không hiểu sao Sam vẫn quyết định xuống hang động cùng James. Lúc này tất cả mọi người đều tập trung xung quanh hang động. Không còn cách nào khác, Sam đành phải nhảy xuống hang động vì mục đích cứu Christine. Trong hang động, Sam rút con dao ra phòng vệ, thế nhưng lúc này James lại tắt đèn pin đi. Trước mắt Sam chỉ còn lại một mảng đen kình kịt, anh không thể thấy những gì đang diễn ra trước mắt. Nhân cơ hội này, James đã đánh chú ruột của mình tối tăm mặt mũi. Ngày còn thơ bé, James luôn bị bố bắt ép sống theo khuôn khổ. Sau khi thoát ra khỏi cái kén, James hết đốt nhà bố lại đánh chú ruột lên bờ xuống ruộng. Chắc hẳn James phải xào ke quá liều chứ người bình thường không ai làm như vậy cả. Bên này Dale đang hớt hải chạy tới đảo chim để liên lạc với thế giới bên ngoài mái vòm. Nhìn những người dân còn sống sót bên ngoài đang không ngừng cầu cứu, Dale bất lực không biết phải làm sao. Andre bỗng xuất hiện khuyên Dale nên từ bỏ vì cho dù Dale có cố gắng như thế nào thì cũng chỉ là vô ích. Không những vậy, Andre còn khuyên Dale nên từ bỏ tất cả để trở thành một phần vĩ đại của thứ gọi là mối quan hệ. Cứ như vậy Dale đã bị Andre tẩy não. Khi Julia đang nói đùa rằng cô và Big Jim là những người cuối cùng còn sống sót trên trái đất thì bên ngoài bỗng truyền đến tiếng động lạ. Hóa ra người đứng ngoài cửa lại là Joe, Nori và Hunter. Nori cũng nói cho Julia biết cách để chống lại cái thứ gọi là mối quan hệ mà Christine đã gây dựng. Cảm xúc là thứ duy nhất giúp họ có thể cứu thị trấn Chester S. Mill. Đã đến lúc Julia và Big Jim đảo ngược tình thế, giành lại lãnh thổ cũng như tiếng nói của mình. Lúc này máy tĩnh bỗng có một cuộc gọi lạ. Thế giới bên ngoài dường như chẳng hề hấn gì cả. Phải chăng những cú va chạm thiên thạch cùng thảm họa diệt vong bên ngoài đều là ảo ảnh do mái vòm tạo ra? Mặc dù biết chỉ cần giúp mọi người lấy lại cảm xúc là có thể giải quyết vấn đề, thế nhưng làm cách nào để thực hiện hóa nó mới là vấn đề lớn nhất. Sau khi ăn uống no say, Julia giao cho Hunter nhiệm vụ bẻ khóa máy ghi âm của Christine. Big Jim chịu trách nhiệm ở lại canh giữ căn cứ cũng như giám sát Hunter. Trong lúc đó, Julia cùng Nori và Joe sẽ tới thị trấn để xem xét tình hình ở đó. Bên này Dale đã hoàn toàn rơi vào bẫy tình yêu của Andre. Cuối cùng Andre cũng đã đạt được mục đích của mình. Cùng lúc đó, Christine đã sống lại nhờ có sự giúp sức của James. Christine chỉ cần búng tay một cái là Sam sẽ đi chầu Diêm Vương ngay, thế nhưng cô không muốn Sam ra đi dễ dàng như vậy. Sau khi trao cho Sam một nụ hôn, Christine liền ra hiệu để James đánh ngất chú mình. Lúc này những viên đá tím bên trong hang động bắt đầu tắt ngấm dần. Christine vẫn chưa được chữa lành hoàn toàn.
Thế nhưng Christine đã sử dụng phần lớn năng lượng và chất nhầy để phục hồi lại. Dale vẫn không hề hay biết Andre đã không còn là một người bình thường nữa. Bên ngoài mái vòm chợt lóe sáng, thấy vậy Dale cùng Andre lập tức chạy ra bên ngoài xem xét tình hình. Hóa ra cơn mưa thiên thạch chỉ là ảo ảnh do mái vòm tạo ra. Trên thực tế thế giới bên ngoài vẫn bình an vô sự không hề hấn gì. Sở dĩ ảo ảnh cứ mất rồi lại có vì năng lượng của những viên đá tím đang dần cạn kiệt. Đột nhiên Julia và hai đứa trẻ nhìn thấy người dân đang đi vào sâu bên trong rừng trong vô thức. Thế là ba người liền lặng lẽ đi theo đám người này. Thấy Christine vẫn còn sống nhen răng, cả ba không dám tin vào mắt mình. Sau khi bước lên miệng hố, Christine lại bắt đầu thao túng tâm lý mọi người. Christine cũng cho mọi người biết sự hủy diệt họ chứng kiến bên ngoài mái vòm chỉ là ảo ảnh. Sau cùng Christine yêu cầu mọi người đưa toàn bộ thạch anh tím dưới hang động lên trên mặt đất. Nhân cơ hội này Julia quyết định để Joe và Nori lẻn vào văn phòng của Christine ăn cắp lực đồ về những viên đá. Julia cho rằng lực đồ đó có thể là chìa khóa cho toàn bộ kế hoạch của Christine. Trong khi đó Julia sẽ ở lại tiếp tục để mắt tới chiến dịch đào mỏ để khai thác thêm thông tin. Christine cũng nói cho Dale nghe tầm quan trọng của những viên thạch anh tím đối với mái vòm. Trên thực tế những viên thạch anh tím này như những cục sạc dự phòng cung cấp năng lượng cho mái vòm. Quả trứng chính là nguồn cung cấp năng lượng cho thạch anh tím, thế nhưng lúc này quả trứng đã bị phá hủy. Chính vì vậy Christine muốn đưa thạch anh tím lên trên mặt đất để tìm cách nạp năng lượng cho chúng. Nếu không có năng lượng mái vòm sẽ bị vôi hóa, tất cả những người bên trong sẽ ngỏm củ tỏi vì ngạt thở. Nghe vậy Dale liền đồng ý dẫn đầu chiến dịch đào mỏ khai thác thạch anh tím. Khi Christine nhìn thấy Dale đã thay đổi một cách choáng ngợp, cô lập tức cho rằng Andre đã thành công trong việc biến đổi Dale. Bên này Hunter đã mở khóa máy tính thành công liên lạc với thế giới bên ngoài mái vòm. Cô gái ở bên kia mái vòm đang nói chuyện cùng Hunter là Lily, một trong những nhân viên ưu tú của công ty năng lượng. Sau khi Hunter vào mái vòm, Lily đã được thăng chức tiếp quản chức vụ của Hunter. Lily cho biết đêm hôm trước toàn bộ mái vòm bỗng chuyển sang màu đen khiến vệ tinh không thể quan sát bên trong mái vòm. Lily không hề hay biết chuyện cơn mưa thiên thạch rơi xuống trái đất mà Hunter nhắc đến. Khi Lily nhắc đến tên bác sĩ Big Jim liền bày ra vẻ mặt sợ hãi. Thế nhưng Big Jim vẫn cứng mồm nói dối rằng tên bác sĩ đã bị Christine cùng đồng bọn bắt đi. Big Jim cho biết hiện tại ông đang cùng đồng bọn hình thành một cuộc kháng chiến giải cứu tên bác sĩ. Thế nhưng ông cần công ty năng lượng cung cấp cho ông một lượng vũ khí lớn. Bên này Dale đang cố gắng hoàn thành nhiệm vụ của mình thì bất ngờ nhìn thấy Julia đang lén la lén lút. Dale lập tức đuổi theo Julia và nhặt được bộ đàm ở bụi cây trong rừng. Julia cố tình để bộ đàm lại vì cô muốn nói cho Dale nghe hết tất cả sự thật. Tuy nhiên Dale lại cho rằng Julia đang ghen tuông mù quáng cho nên cô cố bày ra giả thuyết đánh lừa anh. Sam đã được đưa tới hầm trú ẩn nơi James từng bắt nhốt Angel. Sau đó Christine đã dùng kim tiêm hút máu của Sam. Không một ai có thể giải thích Christine đang làm trò con bò gì. Sau một thời gian khá dài, cuối cùng Lily cũng đã thành công thuyết phục sếp vận chuyển hàng nóng vào bên trong mái vòm. Nghe được tin này, Big Jim lập tức thông báo cho Julia. Big Jim quyết định tập hợp mọi người tới trường học để chuẩn bị cho một chiến dịch dài phía trước. Nori và Joe cũng đã tới văn phòng làm việc của Christine. Sau một hồi tìm kiếm, hai đứa trẻ đã thành công lấy được lực đồ đá quý. Khi hai người chuẩn bị rời đi, Nori lại muốn gặp riêng Hugh để thuyết phục bà thay đổi. Bên này Big Jim và Julia đang bàn bạc về chiến dịch giải cứu người dân thị trấn Chester S. Mill. Big Jim quyết định dùng bom xử lý Christine cùng đống thạch anh tím. Cùng lúc đó Dale đã thành công chế tạo cần cẩu nhằm khai thác thạch anh tím dưới hang động. Tại tòa thị chính, mặc cho Nori nói đến khan cả tiếng, Hugh vẫn không có dấu hiệu thức tỉnh ý thức. Thậm chí Hugh còn huýt sáo gọi những người khác tới tóm gọn Nori và Joe. Sau cùng Hugh ra lệnh để đám người vô hồn xung quanh kéo hai đứa trẻ xuống hang động để hai đứa phải làm việc. Lúc này Christine bắt đầu truyền máu của mình cho Sam. Điều này chứng tỏ Christine đang muốn biến Sam thành người của mình, thành một phần quan trọng của mối quan hệ. Sau khi bị đẩy xuống hang động, Nori và Joe bắt đầu làm việc chăm chỉ. Dưới sự giám sát của Hugh, không một ai được phép nghỉ ngơi. Mọi người cũng đã đào được một khối thạch anh tím lớn, được phép nghỉ ngơi đi ăn trưa. Chỉ còn lại duy nhất ba người đàn ông đứng canh miệng hố. Đây là cơ hội hoàn hảo dành cho Big Jim và Julia. Christine vẫn không ngừng cố gắng tẩy não Sam. Trước những lời mời gọi của Christine, suy nghĩ của Sam cũng bắt đầu lay động. Bên trong rừng, Julia sử dụng một quả bom khói thu hút sự chú ý của hai tên lính gác. Sau khi tiễn tên lính gác còn lại về nơi chín suối, Big Jim lập tức xuống dưới hang động bắt đầu lắp đặt bom hẹn giờ ở khắp mọi nơi. James và Dale đang lấy thức ăn thì thấy khói bốc lên từ trong cánh rừng. Ngay khi quay lại hang động kiểm tra, Dale lập tức phát hiện bản thân đã rơi vào bẫy của Julia. Dale lập tức xuống dưới hang động kiểm tra tình hình. Big Jim thấy có người cũng vội trốn vào một góc. Thế nhưng khi Big Jim leo lên, ông lại một lần nữa chạm trán cậu con trai báo đời James. Hai bố con nhà này cứ như kẻ thù, hễ gặp nhau là đánh là đấm nhau. Big Jim muốn thử một lần đánh thức lý trí của James, thế nhưng tất cả cố gắng của Big Jim cũng chỉ là vô ích. Nhận thấy James giờ đây đã vô phương cứu chữa, Big Jim liền dùng một cú đấm trời giáng hạ gục cậu con trai quý tử. Bên này Julia đang dùng bộ đàm dò hỏi tình hình của Nori và Joe. Chuẩn bị rời đi thì Julia lại vô tình bắt gặp Andre. Tình địch gặp lại nhau lập tức rút súng ra chĩa về phía đối phương. Sau khi kéo James tới khu vực an toàn, Big Jim lập tức co giò bỏ chạy khỏi rừng. Bên dưới hang động, Dale cũng phát hiện trên 20 quả bom hẹn giờ đã được đặt sẵn. Cho dù có 3 Dale thì cũng không thể gỡ hết số bom này. Vì vậy Dale quyết định la hét ầm ĩ để mọi người biết tin mà rời khỏi hang động nhanh nhất có thể. Nghe thấy tiếng hét thất thanh của Dale, Hugh cùng tất cả những người có mặt dưới hang động đều vứt bỏ búa mà chạy thoát thân. Julia và Andre vẫn chưa kết thúc trận đấu mõm để tranh giành Dale. Ngay khi Dale leo lên miệng hố, tất cả những quả bom đồng loạt phát nổ. Thế nhưng Hugh cùng Nori và Joe lại không may mắn như vậy.
Mặc dù đã nhanh hết mức có thể thế nhưng ba người vẫn không kịp trốn thoát. Nhân lúc Andre không chú ý, Julia cũng đã bỏ chạy vào sâu bên trong rừng. Cuối cùng Hugh cũng đã lấy lại được lý trí, thế nhưng đã quá muộn rồi. Trước khi đường hầm sập xuống, Nori không còn cách nào khác ngoài việc bỏ lại mẹ mình mà chạy trốn cùng Joe. Bên kia Hunter vẫn đang mải mê buôn dưa lê bán dưa chuột với Lily. Đột nhiên tiếng chuông báo động reo vang. Sau khi gửi cho Hunter một số tập tin quan trọng, Lily lập tức rời đi cùng với một khẩu súng. Sau khi chạy tới đường lớn, Nori bỗng ngồi sụp xuống bật khóc nức nở. Trải qua nỗi đau mất đi hai người mẹ, Nori không thể cố gắng mạnh mẽ được thêm nữa. Mặc dù Joe rất đồng cảm với Nori, thế nhưng mọi người đã đuổi gần tới nơi hai người không còn nhiều thời gian để đau buồn. May mắn mà Big Jim cùng Julia đã kịp thời đánh xe tới đón hai đứa trẻ đáng thương. Nghe tin Nori đã thành công đưa Hugh quay về với con người thật của mình, Julia tin rằng mình cũng có thể đánh thức lý trí bên trong Dale. Biết tin chính Big Jim và Julia là người đã đặt bom dưới hang động, Joe giận dỗi vứt lược đồ đá quý xuống đất. Thế nhưng Joe cũng không thể trách Julia vì cô đâu biết vẫn còn ở dưới hang động. Big Jim cũng khẳng định trong chiến tranh không được có đau thương. Sau khi mất đi nguồn năng lượng từ thạch anh tím, mái vòm cũng dần vôi hóa. Vì vậy Christine đã đưa ra quyết định đánh trả nhóm người Big Jim. Đương nhiên Christine sẽ giao cho James và Dale phụ trách chiến dịch lần này. Một lúc sau chỉ thấy Dale dẫn đầu một nhóm người cầm súng tiền về phía căn cứ của Julia. Bên trong, Julia cùng đồng bọn đang bàn bạc về lược đồ đá quý của Christine. Bên ngoài nguy hiểm đang rình rập. Khi Dale đạp tung cánh cửa ra, bên trong không một bóng người. Người ta thường nói nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất, vì vậy Julia và đồng bọn đã chuyển tới nhà tang lễ bên trong thị trấn trước khi bị tóm. Julia cũng yêu cầu Hunter cần phải nhanh chóng phá khóa máy ghi âm của Christine trước khi bọn họ bị phát hiện. Trong cơn tức giận, Dale đã cho người thiêu rụi căn cứ bí mật của đối phương. Big Jim trốn ở một góc thấy vậy lập tức báo tin cho Julia. Đã đến lúc Julia cùng đồng bọn phải chuẩn bị cho kế hoạch tiếp theo. Sau khi nghe tin Dale không bắt được Julia cùng đồng bọn, Christine tức giận đến nỗi khiến vết thương cũ tái phát. Thế nhưng sự xuất hiện của Andre lại khiến viên thạch anh trong tay Christine lóe sáng. Điều này chứng tỏ Andre đã có thai, cô đã mang trong mình đứa con người ngoài hành tinh thuần chủng. Bên này Nori đang rất buồn vì nỗi đau mất mẹ. Thấy vậy Julia liền tới an ủi Nori giúp cô bé sớm vượt qua nỗi đau. Julia cũng không quên xin lỗi Nori, thế nhưng Nori khẳng định trăm sai vạn sai đều là Christine sai. Nori thề rằng bản thân sẽ cho Christine biết thế nào là lễ hội. Nori cũng hy vọng Julia nắm bắt thời cơ đưa Dale trở lại. Chính Andre cũng không thể tin chuyện bản thân đang mang thai. Andre và Dale mới chỉ ngủ với nhau ngày hôm qua mà hôm nay đã có thai thì chẳng phải quá khó tin sao? Thế nhưng đây không phải là cái thai bình thường. Trong bụng Andre là nữ hoàng mới của mái vòm chứ không phải con của Dale. Nghe Andre báo tin vui, Dale cũng không hề mảy may suy nghĩ về việc bản thân có bị cắm sừng hay không. Dale thấy mừng vì bản thân đã có người nối dõi, còn tôi chỉ thấy hai cái sừng dài ngoằng trên đầu anh. Sợ Dale nghi ngờ, Andre còn giải thích rằng cô đã mang thai kể từ khi hai người còn ở thế giới ảo. Hunter cũng đã thành công phá khóa máy ghi âm của Christine. Cuối cùng 5 người cũng đã biết được toàn bộ kế hoạch của Christine. Đúng vậy, Christine chỉ muốn lợi dụng Dale và Andre để tạo ra nữ hoàng mới của mái vòm mà thôi. James và Christine vừa đứng bên cửa sổ nhìn mọi người vận chuyển khối thạch anh vừa tán phét với nhau. James thề rằng bản thân sẽ tìm ra quân kháng chiến rồi tự tay tiễn họ về nơi chín suối. Thế nhưng Christine đã dặn dò James có thể sát hại tất cả mọi người trừ Joe. Mặc dù Joe cũng có tội như tất cả mọi người, thế nhưng Christine cần sự giúp đỡ của Joe. Bọn họ chỉ còn lại duy nhất một khối thạch anh tím và chỉ có Joe mới có khả năng giúp Christine điều chỉnh năng lượng của nó. Vết thương trên bụng Christine lại nhói đau, cô lập tức có linh cảm mái vòm đang có biến. Cùng lúc đó Big Jim cũng đã đề nghị Nori và Joe tới thư viện nơi được lấp đầy bởi những thứ được gọi là sách để tìm hiểu về lược đồ đá quý. Big Jim cho rằng bọn họ chỉ cần đi trước Christine một bước là có thể hạ mái vòm xuống. Sau đó Big Jim lại tới tìm Julia thảo luận về vấn đề trừ khử Dale và Andre. Thế nhưng cho dù Big Jim có nói đến rát cổ mỏi miệng thì Julia vẫn muốn cho Dale thêm một cơ hội quay đầu. Đúng lúc này bộ đàm của Julia bỗng vang lên, người ở đầu dây bên kia chính là Dale. Dale bày tỏ thành ý muốn gặp Julia bởi vì anh nhận ra bản thân đã sai. Dale cũng cho biết Andre đã đảo lộn cuộc sống của anh. Thế nhưng Dale xuống nước như vậy cũng chỉ vì muốn dụ Julia tới nơi nguy hiểm. Sau khi hai người gặp lại, Dale đã vứt súng xuống đất để bày tỏ thành ý của bản thân. Ngoài miệng, Dale không ngừng xin lỗi Julia vì đã không tin tưởng cô và không nhận ra sự xấu xa của Christine sớm hơn. Thế nhưng tay Dale lại định cướp súng của Julia. Thế nhưng Julia cũng không phải đậu vừa răng dạng vừa đâu. Dale còn chưa kịp cướp súng của Julia thì cô đã tiêm cho anh một mũi thuốc mê. Bên này James đã đưa Christine tới bên mái vòm. Bề mặt mái vòm đang vôi hóa, chẳng bao lâu nữa sinh vật bên trong mái vòm sẽ chết vì ngạt thở. Nếu không muốn chuyện này xảy ra, Christine phải có sự giúp sức của Joe để hạ mái vòm xuống. Khi Christine đang nói luyên tha luyên thuyên thì vết thương trên bụng cô lại nhói đau. Thấy vậy James lập tức đưa Christine quay về tòa nhà thị chính. Cùng lúc đó Dale đã được Julia đưa tới căn nhà gỗ sâu bên trong rừng nơi Dale đã tiễn chồng cũ Julia về nơi chín suối. Vì muốn Dale tìm lại chính mình, Big Jim đã đặc biệt chuẩn bị liệu pháp sốc điện. Thế nhưng Dale lại không muốn tìm lại chính mình, anh muốn mãi mãi u mê mù quáng như vậy. Big Jim cũng không phải người thích ồn ào, vì vậy ông đã trực tiếp hành động mà không để Dale hé răng thêm nửa lời. Nhìn Dale đau đớn, Julia lại có chút mùi lòng. Thế nhưng việc Julia đối xử tốt với Dale chỉ đổi lại những lời xúc phạm của anh. Sau khi bị Dale sỉ nhục, Big Jim liền đấm anh thành kẻ có máu mặt rồi bỏ đi. Big Jim cũng để lại chú chó già hỗ trợ Julia nhận ra Dale có thể lấy lại lý trí hay không.
Khi Joe và Nori tới thư viện tìm sách, hai người đã vô tình bị người dân phát hiện. Hai người đang định bỏ chạy thì lại gặp Sam. Sau khi Christine và James làm chuyện chỉ có người lớn mới được làm thì vết thương của Christine bỗng hồi phục một cách thần kỳ. Từ nhỏ tới lớn đây là lần đầu tiên tôi gặp trường hợp vô lý đến khó tin như vậy. Mặc dù Joe không biết Sam hiện đang là bạn hay là thù nhưng anh vẫn chọn cách nghe theo Sam. Có lẽ đây là một âm mưu của Sam để hãm hại Joe và Nori. Sau một hồi thuyết phục, Dale vẫn không chịu nhượng bộ, vì vậy Julia đã kích điện anh. Mặc cho Julia có nói rát cổ thì Dale vẫn không chịu thay đổi suy nghĩ. Không những vậy, Julia còn bị Dale sỉ nhục không thương tiếc. Julia tức ói máu nhưng không thể làm gì ngoài việc chạy ra ngoài bật khóc nức nở. Chính Julia cũng không hiểu vì sao cô phải tự chuốc lấy đau thương như vậy. Bên này Christine đang tìm ra 12 cô gái trẻ có sức khỏe tốt, mạnh mẽ và trưởng thành. Có lẽ Christine đang muốn tìm nữ hộ sinh cho Audrey và những người chăm sóc đứa trẻ sắp chào đời. Joe cũng đã đưa Sam tới nhà tang lễ. Sau khi nghiên cứu tệp tin, Lily đã gửi Hunter phát hiện ông chủ thật sự của công ty năng lượng không phải là bố của Dale mà là Maen. Hunter cũng nghi ngờ chính phủ đã nhúng tay vào chuyện này, còn Maen chỉ là con rối của chính phủ mà thôi. Khi Julia còn đang do dự có nên cho Dale ăn kẹo đồng hay không thì chú chó trong nhà không ngừng sủa. Julia vừa mở cửa ra đã bị Dale tấn công. Súng rơi khỏi tay đồng nghĩa với việc Julia đang đứng trên bờ vực của cái chết. Cũng may nhờ sự giúp đỡ của chú chó già, Julia thành công nhặt lại khẩu súng rồi co giò bỏ chạy. Đương nhiên Dale sẽ không để Julia dễ dàng trốn thoát như vậy. Thấy Dale đi đã lâu mà vẫn chưa quay lại, Audrey cũng bắt đầu lo lắng cho anh. Christine bỗng bước tới thông báo đứa trẻ trong bụng Audrey sắp chào đời. Giờ đây việc Audrey cần làm là gói ghém đồ đạc để di chuyển tới nơi đứa trẻ nhận được sự chăm sóc đặc biệt. Sau khi nhận được sự tin tưởng của Joe và đồng bọn, Sam cũng bắt đầu triển khai kế hoạch của mình. Nhân lúc chỉ có một mình Joe ở trong phòng, Sam đã cầm cái chày lên dự định hạ gục Joe. Cùng lúc đó Julia dùng hết sức bình sinh để chạy trốn khỏi sự truy đuổi của Dale. Cuối cùng Julia cũng thoát được sự truy đuổi của Dale. Tôi thật sự không hiểu vì sao một người có súng lại phải sợ một người chỉ có dao. Có lẽ Julia không dám xuống tay với người mình yêu cho nên cô mới phải chạy trốn như vậy. Sau một hồi tâm sự dày tâm sự mỏng, Hunter và Nori liền nghĩ tới Joe. Khi hai người xuống lầu xem Joe và Sam đã tìm hiểu được ngọn nguồn của lực đồ chưa thì mới phát hiện Joe đã bị Sam bắt cóc. Sam cũng đã lấy trộm lực đồ và máy ghi âm của Christine. Bên này Big Jim đã lẻn vào tòa thị chính hạ gục hai tên lính canh gác. Audrey bỗng xuất hiện từ phía sau tấn công Big Jim. Đương nhiên Audrey không phải là đối thủ của Big Jim. Chỉ với một cái vật tay Big Jim đã khiến cô ngã lăn quay ra đất. Nhận thấy Christine cùng những người khác đang chạy tới, Big Jim lập tức co giò bỏ chạy. Audrey nhanh nhẹn hơn, mạnh mẽ hơn trước cũng vì đứa bé trong bụng cô. Dale cũng đã đuổi Julia chạy tới bên mái vòm. Liệu đây có phải là ngõ cụt của cuộc đời Julia hay không? Audrey cũng đã được Christine đưa tới nơi cô sẽ hạ sinh đứa trẻ trong bụng. Khi Big Jim quay lại căn nhà gỗ bên trong rừng, ông ngạc nhiên phát hiện Julia và chú chó già của ông đã không còn ở đó. Khi Big Jim quay lại nhà tang lễ, Hunter và Nori lại báo cho ông biết tin Joe đã bị Sam bắt cóc. Căn cứ bí mật đã bị lộ, ba người cần rời khỏi đây ngay lập tức để bảo toàn mạng sống. Sam vác theo Joe quay về tòa thị chính và báo cho mọi người biết tin nhóm người của Big Jim đang trốn tại nhà tang lễ. Không lâu sau, Big Jim cùng Hunter và Nori cũng đã bị mọi người bao vây. Bên này Dale đã cướp được súng của Julia và chĩa súng về phía cô. Julia không hề hối hận bởi lúc này cô vẫn yêu Dale rất nhiều. Sau khi Julia trao cho Dale một nụ hôn nồng cháy, Dale đã tìm lại được chính mình. Phải chăng đây chính là sức mạnh tình yêu mà thiên hạ vẫn đồn đại hay sao? Sau khi Dale tìm lại được chính mình, hai người không đi cứu đồng đội luôn mà còn đứng đó ôn lại kỷ niệm xưa. Người dân thị trấn Chester S. Mill đã phát động một cuộc tổng tấn công bao vây Big Jim và đồng bọn. Ngay cả Nori chân yếu tay mềm cũng phải cầm súng ra trận, đúng là giặc đến nhà đàn bà cũng đánh. Khi có người muốn ném đuốc vào nhà tang lễ nhằm thiêu cháy đám người Big Jim thì một nhóm người lạ mặt đã xuất hiện giải cứu bọn họ. Người đến không ai khác chính là Maen và lính đánh thuê của công ty năng lượng. Dưới sự yểm trợ của Maen, nhóm người Big Jim thành công chạy trốn tới nơi an toàn. Ngày hôm sau, Dale cùng Julia thong dong quay trở về thị trấn. Đi qua nhà tang lễ, hai người liền nhận ra đêm qua đã có một trận chiến cam go tại đây. Sau khi bị bắt tới tòa thị chính, Joe bị James đánh đập dã man, buộc anh phải giúp họ tìm cách phá hủy mái vòm. Bên này Big Jim cùng đồng bọn đã biến mất không một dấu vết. Dale cho rằng có thể mọi người đã tẩu thoát hoặc không may bị bắt. Cho dù mọi người có trốn thoát thì cũng chẳng chạy trốn được lâu. Mối quan hệ vẫn cho rằng Dale là một phần quan trọng của nó, vì vậy Dale quyết định tiến thẳng vào tòa thị chính tìm kiếm manh mối. Julia lo sợ Dale sẽ lại bị Audrey dụ dỗ thêm một lần nữa, thế nhưng Dale đã tỉnh táo, điều duy nhất anh cảm nhận được lúc này là sự tức giận. Sau đó chú chó già xuất hiện dẫn Julia đi tìm Big Jim cùng đồng bọn. Lúc này Big Jim, Maen, Nori, Hunter cùng những người khác đã tới nơi trú ẩn mới. Ngồi còn chưa ấm mông, Maen đã tra hỏi Big Jim về nơi tên bác sĩ đang bị nhốt. Điều này chứng tỏ Maen đích thân tới đây là có mục đích riêng. Dale lẻn vào tòa thị chính tìm gặp Christine, thế nhưng không thấy Christine đâu mà chỉ có James ngồi ngắm nghía viên thạch anh tím. Hỏi mới biết Christine đã đưa Audrey tới nông trại để hoàn thành sứ mệnh của một người mẹ. James cũng không quên hỏi Dale đã xử lý Julia chưa. Nếu Dale đã xử lý Julia rồi thì anh đã chôn xác cô ở nơi nào? Sống phải thấy người, chết phải thấy cái xác khô chứ. Dale thản nhiên nói anh đã chôn xác của Julia bên cạnh căn nhà gỗ, rồi chuyển chủ đề nói chuyện. Thấy tay James còn hằn đỏ, Dale cũng đoán được chuyện gì đã xảy ra. Dale liền đề nghị James đưa mình tới nơi giam giữ quân kháng chiến, thế nhưng họ chỉ bắt được một mình Joe mà thôi. Dưới sự hướng dẫn của anh, lính đánh thuê Nori cũng đã học được cách sử dụng súng. Cuối cùng Hunter cũng có cơ hội được gặp Lily bằng da bằng thịt.
Trước đó Lily đã gửi cho Hunter vô số tệp tin về mái vòm từ những ngày đầu tiên. Mặc dù những tệp tin đó đã bị mã hóa nhưng đối với Hunter chuyện đó chỉ là mũi đốt cột điện. Lúc này Big Jim đã đưa Ma tới đảo chim. Đứng trước căn nhà đã bị ngọn lửa thiêu rụi, Big Jim mạnh dạn tuyên bố tên bác sĩ đã ngòm củ tỏi trong biển lửa. Nghe Big Jim nói như vậy, Ma liền cảm thán mọi chuyện đã kết thúc, uổng công ông tới đây vô ích. Ma lại kể về một người đồng nghiệp cũ của mình. Khi đó một người đồng nghiệp của ông đã thành công khiến quả trứng lành lặn trở lại. Ma tưởng rằng bản thân sẽ có nguồn năng lực vô hạn và một mớ tiền tiêu không hết. Thế nhưng Ma còn chưa kịp ăn mừng thì một sức mạnh bí ẩn nào đó đã lôi kéo đồng nghiệp của anh chạm vào quả trứng. Đồng nghiệp của Ma đã thật sự cởi quần áo bảo hộ rồi dùng tay khâu chạm vào quả trứng. Điều đó đồng nghĩa với việc ông ta đã bị nhiễm tế bào kỳ lạ. Chính vì vậy Ma đã thuê tên bác sĩ tới đây để tìm thuốc chữa. Không có tên bác sĩ, không có mẫu ADN ông ta đã thu thập được từ Christine thì mọi chuyện cũng đổ sông đổ bể. Không những người dân của thị trấn Chester S. Mill mà cả nhân loại đang đối mặt với mối nguy hiểm lớn. Nói xong Ma liền rút súng dự định tiễn Big Jim đi chầu Diêm Vương. Thế nhưng Ma vẫn còn quá non và xanh. Ma phải nhớ điều Big Jim giỏi nhất chính là đàm phán thương lượng. Nếu Big Jim ngỏm củ tỏi thì Ma chắc chắn sẽ không bao giờ có được thứ mình muốn. Thành thật mà nói, Big Jim mặc dù không có gì trong tay nhưng tự tin lại có thừa. Bên này James đã đưa Dale tới gặp Joe đáng thương. Khi James chuẩn bị cho Joe ăn no đòn thì Dale đã ngăn lại. Thậm chí Dale còn mạnh dạn đuổi James ra ngoài. Dale khẳng định Joe sẽ không bao giờ nghe lời James, vì vậy chuyện này hãy để anh xử lý. James vừa đi khỏi, Dale lập tức giải thích cho Joe biết anh đã hoàn toàn bình thường. Dale tới đây để đưa Joe đi, thế nhưng Joe lại muốn ở lại nghiên cứu thiết bị phá hủy mái vòm. Mái vòm đang dần vôi hóa, nếu Joe không chế tạo ra thiết bị phá hủy mái vòm thì người dân thị trấn Chester S. Mill sẽ chết ngạt hết với nhau. Nhưng Dale lại cho rằng một khi Joe hết giá trị lợi dụng, Christine sẽ xử tử cậu ngay lập tức. Tuy nhiên Joe đã lựa chọn hy sinh thân mình để cứu tất cả mọi người. James cũng bắt đầu hoài nghi nhân sinh về Dale. Thế nhưng trong mối quan hệ rõ ràng Dale có cấp bậc cao hơn hẳn James. Bên này Ma đã cho Big Jim xem mẫu thuốc có thể giúp người dân thị trấn Chester S. Mill trở lại bình thường. Mẫu thuốc vẫn còn ở dạng thuần khiết và cần được kết hợp với ADN của Christine. Thế nhưng để lấy được ADN của Christine thì Big Jim cần phải mạo hiểm tính mạng vượt qua muôn vàn khó khăn thách thức. Ma khẳng định Big Jim sẽ thấy sự mạo hiểm của mình là xứng đáng sau khi biết những việc có thể xảy ra với những người bị nhiễm bệnh. Big Jim phải biết rằng Ma đã phải bỏ tiền ra thuê đội nghiên cứu thuốc giỏi nhất để cứu đồng nghiệp của mình. Điều này chứng tỏ hậu quả những người nhiễm bệnh sẽ gặp phải vô cùng nghiêm trọng. Không ngờ Lily lại chính là con gái của anh đồng nghiệp đáng thương của Ma. Ma đã thử dùng Lily để khống chế cảm xúc của đồng nghiệp, thế nhưng tất cả cũng chỉ là vô nghĩa. Thời gian tìm ra thuốc giải càng lâu thì tình trạng của thị trấn Chester S. Mill sẽ càng tồi tệ. Lúc này chú chó già đã dẫn Julia tới căn cứ mới của Big Jim. Thầy lính đánh thuê chĩa súng về phía Julia, Big Jim liền bảo họ bỏ súng xuống vì cô là người cùng phe ông. Nghe Julia báo tin Dale đã thành công tìm lại chính mình, Ma lập tức phủ nhận. Việc Dale tìm lại được chính mình là không thể, vì một khi tế bào lây nhiễm ở trong người thì nó sẽ ở đó mãi mãi. Có thể nói Dale chỉ đang tạm ngừng và có thể tái phát bệnh bất cứ lúc nào. Thế nhưng Julia lại cố chấp không muốn tin những gì Ma nói. Julia rất thông minh nhưng cô cũng rất tâm linh. Nói cách khác, cô là một người thiên về cảm xúc hơn khoa học. Sau đó Julia đã tới gặp Dale bên bờ sông. Julia cũng đã biết tin Joe đã chọn cách ở lại chế tạo thiết bị phá vỡ mái vòm cho Christine. Dale cũng muốn tới nông trại chào đón đứa bé trong bụng Audrey. Khi Dale quay người rời đi, Julia cũng lén lút đi theo sau anh. Audrey bị giam giữ trong nhà kho của nông trại cũng bắt đầu lo lắng về Dale. Bà đỡ bên cạnh không ngừng khuyên Audrey không cần phải lo vì cô đang mang trong mình nữ hoàng. Dale nhất định sẽ quay trở về bên cô. Lúc này một cô gái trẻ bước vào nhà kho nơi Audrey đang ở. Đứa trẻ trong bụng Audrey cũng bắt đầu hấp thu năng lượng của cô gái. Sau khi nhìn thấy Nori lén lút tới tìm gặp mình, Joe đã dùng sóng âm để đuổi Sam, người đang trông chừng cậu, đi chỗ khác. Nori cho rằng Joe đã đánh mất bản ngã của mình. Thế nhưng Joe khẳng định cậu ở lại đây chỉ vì muốn cứu người dân thị trấn Chester S. Mill trước khi mái vòm bị vôi hóa. Hơn nữa Joe cũng đã có Dale bảo vệ, vì vậy Nori không cần lo lắng. Sau khi nghe Big Jim báo tin Christine đang lên kế hoạch hạ mái vòm xuống, sắc mặt Ma lập tức thay đổi. Thấy vậy Big Jim liền bắt đầu đàm phán. Big Jim khẳng định ông sẽ lấy mẫu ADN Ma cần để hoàn thành công thức, nhưng Ma phải chữa trị cho thị trấn. Đợi tới ngày mái vòm hạ xuống, cả hai đều sẽ trở thành anh hùng trong lòng mọi người. Đây rõ ràng là thỏa thuận có lợi cho cả đôi bên, cho nên Ma lập tức đồng ý. Khi Dale tới nhà kho, lính canh gác bên ngoài đã ngăn anh lại. Thấy bên trong phát ra ánh sáng tím kỳ lạ, Dale lập tức lao vào. Đập vào mắt Dale là cảnh tượng thi thể những cô gái bị mang đi và bụng của Audrey đã to lên trông thấy. Trong khi những người phải mang thai 9 tháng 10 ngày thì Audrey chỉ cần 2 ngày. Bất ngờ chưa bà già, Dale lại có những hành động thân mật với Audrey như chưa có chuyện gì xảy ra. Thật không thể hiểu nổi Dale ở phe cánh của ai nữa. James cũng bắt đầu nghi ngờ Dale, vì vậy anh đã cho người tới căn nhà gỗ bên trong rừng tìm xác của Julia. Tìm kiếm cả một ngày vẫn không thấy xác của Julia, vì vậy James quyết định sẽ báo cáo chuyện này với Christine. Cùng lúc đó Joe đang ngắm nghía viên thạch anh tím và suy nghĩ về ý nghĩa của nó. Sam ở bên ngoài bỗng nhiên huýt sáo, viên thạch anh tím cũng theo đó mà sáng rực lên. Thấy vậy Joe lập tức hiểu ra vấn đề. Bên này Hunter cũng đã bắt tay vào việc phá khóa tệp dữ liệu chứa thông tin nội bộ của công ty năng lượng. Nhờ đó Hunter có thể thấy dáng hình thật sự của bố Lily sau khi bị tế bào kỳ lạ xâm nhập. Điều này chứng tỏ bố Lily vẫn chưa ngỏm củ tỏi và Ma đang nói dối Lily cùng mọi người.
Qua cuộc trò chuyện của Lily và Maen có thể thấy hai người không hề mong muốn chuyện mái vòm được hạ xuống. Trước khi bước vào mái vòm, Maen đã chuẩn bị đầy đủ đồ tiếp tế. Hơn nữa ông cũng đã cho nổ mái vòm để phía quân đội không thể bám đuôi. Có lẽ họ tới nơi này cũng chỉ vì muốn trốn chạy sự truy lùng của một thế lực nào đó. Bên này Julia lén lút đi theo sau Dale tới nhà kho bên trong nông trại. Julia ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi nhìn thấy những cô gái đáng thương bị hút cạn máu rồi ném xuống hố. Còn chưa hết bàng hoàng thì bà đỡ đã xuất hiện phía sau Julia. Bất ngờ một viên đạn từ đâu bay trúng đầu bà đỡ. Người làm ra việc này không ai khác chính là Nori. Cũng may mà Nori đã sử dụng thiết bị giảm thanh mới không khiến người khác phát hiện. Thấy có động tĩnh, hai cô cháu lập tức trốn vào một góc. Cũng nhờ vậy mà Nori và Julia đã nhìn thấy cảnh tượng Audrey trao cho Dale một nụ hôn nồng cháy. Nếu nói Julia không tin thì là nói phét. Lúc này Julia cũng bắt đầu tin vào những điều Maen đã từng nói. Julia lập tức quay về báo cho Big Jim biết tin Audrey chuẩn bị hạ sinh đứa trẻ được họ gọi là nữ hoàng mới. Hơn nữa Audrey đã hút khô máu 12 cô gái để có được thai kỳ ngắn nhất quả đất. Big Jim cho rằng bọn họ cần phải xử tử Audrey trước khi quá muộn. Trước đây Julia đã ngầu lòi tuyên bố Maen không đáng tin, thế nhưng bây giờ cô lại xuống nước hỏi ông về phương thuốc ông đang nghiên cứu. Thế nhưng Maen cần mẫu ADN của Christine và một vật thử nghiệm để kiểm tra. Hunter ở bên cạnh lập tức xung phong làm chuột bạch. Mặc dù lòng dũng cảm của Hunter rất đáng khen ngợi, thế nhưng vật thử nghiệm phải là người bị nhiễm hoàn toàn. Nori thắc mắc nếu Joe tìm ra cách hạ mái vòm xuống trước khi Maen làm cho thuốc có tác dụng thì sẽ có chuyện gì xảy ra. Big Jim cho rằng khi đó trái đất sẽ có một đống tên quái dị đến sởn gai ốc bởi những người nhiễm bệnh có khả năng sinh sôi giống loài rất nhanh. Chính vì vậy Big Jim cần lấy được ADN của Christine trước khi đứa trẻ trong bụng Audrey chào đời. Christine cũng báo cho Dale biết tin đứa trẻ trong bụng Audrey sẽ chào đời trong ngày hôm nay. Thậm chí không cần siêu âm, Christine cũng biết đứa bé là con gái. Cùng lúc đó Hunter cũng cho Nori xem thông tin nội bộ của công ty năng lượng. Có thể bên ngoài mái vòm cũng có người ngoài hành tinh và Maen đang che giấu một bí mật nào đó. Lúc này Joe cũng đã phát hiện những viên thạch anh tím có phản hồi khi mọi người huýt sáo. Thế nhưng Dale lại yêu cầu Joe cần phải kéo dài thời gian càng lâu càng tốt bởi vì Julia và mọi người đang nghiên cứu thuốc giải độc. Bọn họ cần chờ xem thuốc có tác dụng không trước khi mái vòm được hạ xuống. Dale cũng muốn thử một lần thức tỉnh lý trí của Audrey. Bên này Julia cùng Big Jim đang lục lọi nhà kho để tìm được ADN của Christine. Cuối cùng Julia cũng tìm thấy tóc của Christine. Mái vòm đang dần vôi hóa, bọn họ cần nghiên cứu ra thuốc giải nhanh nhất có thể bởi thời gian không chờ một ai. Đột nhiên James xuất hiện cùng một vài người khác. Thế nhưng James cũng chỉ là mũi đối với lính đánh thuê mà thôi. Big Jim quyết định bắt James về căn cứ làm vật thử nghiệm cho mẫu thuốc giải. Trong khi nhà nghiên cứu khoa học tách ADN từ tóc của Christine để hoàn thành thuốc giải thì James bị trói chặt trên giường. Thế nhưng James vẫn kiên quyết cho rằng chỉ khi có mối quan hệ thì thế giới mới tồn tại. Nghe James nói vậy, Big Jim cũng có chút hoang mang. Để kéo dài thời gian, Joe không ngừng đắm chìm vào niềm vui ca hát. Thế nhưng Joe đã bị Christine bắt quả tang tại trận. Christine cũng không trách mắng hay trừng phạt Joe. Joe cho biết chỉ có âm nhạc mới có thể chữa lành tâm hồn anh. Theo dự tính ban đầu họ cần có 7 viên thạch anh tím để nạp năng lượng cho mái vòm, thế nhưng bây giờ lại không đủ. Chính vì vậy Christine đã thay đổi kế hoạch. Sau cùng Christine dẫn Joe tới xem một thứ gì đó. Bên này Dale không ngừng thao túng tâm lý giúp Audrey tìm lại chính mình nhưng không có tác dụng. Julia cũng đã thấy bí mật nội bộ của công ty năng lượng. Trong video là bố của Lily và đoạn video này được quay từ 4 ngày trước. Điều này chứng tỏ Maen đã lừa dối mọi người. Julia tức giận tới tìm Maen ba mặt một lời. Nhờ có Julia mà Lily mới biết bố mình vẫn còn sống, nhăn răng. Julia vẫn chứng nào tật nấy, hơi tí là sồn sồn lên. Maen muốn giữ bí mật vì không muốn tổn thương Lily. Trên thực tế bố của Lily vẫn còn sống, thế nhưng ông đã biến đổi thành một thứ gì đó chứ không phải con người. Chính vì vậy Maen mới hết lòng nghiên cứu thuốc giải để cứu đồng nghiệp. Thuốc giải mặc dù có tác dụng nhưng cũng có rủi ro đi kèm. Thế nhưng nếu không thử một lần chơi lớn thì không bao giờ biết được có thành công hay không. Christine cũng đã dẫn Joe tới bên mái vòm. Christine chỉ muốn cho Joe thấy tình hình hiện tại của thị trấn. Trong không gian bao la, một sinh vật kỳ bí đang tiến tới trái đất. Sinh vật kỳ bí này không chỉ đe dọa tới việc sinh tồn của mối quan hệ mà còn ảnh hưởng tới sự sinh tồn của loài người. Có lẽ Christine cố tình nói như vậy cũng chỉ vì muốn tạo áp lực cho Joe mà thôi. Cho tới hiện tại Lily và Maen vẫn còn một bí mật chưa nói với mọi người. Hai người tới mái vòm cũng chỉ vì chạy trốn sự truy đuổi của phía quân đội. Chính vì vậy bọn họ chưa bao giờ nghĩ tới việc hạ mái vòm xuống. Sau khi tiêm thuốc giải, James lập tức sốt cao, cả người nóng như trong lò luyện đan. Bên này Maen cũng không ngừng an ủi động viên Lily. Maen khẳng định tất cả những việc ông làm đều vì lợi ích của Lily. Nếu sự thật về sinh vật bên ngoài trái đất bị tuồn ra ngoài thì chính phủ chắc chắn sẽ không để họ sống yên. Lily hy vọng thuốc giải sẽ có tác dụng và Maen sẽ cứu tất cả những người nhiễm bệnh. Lily cũng mong khi mái vòm bị hạ xuống, Maen sẽ rời khỏi nơi này như một người hùng. Chỉ có như vậy thì chính phủ mới không thể chạm vào Maen mà thôi. Trong khi nói chuyện, Audrey chợt nhận ra Dale đã không còn giống như bọn họ nữa. Thế nhưng Dale cũng đã có sự chuẩn bị từ trước. Dale đã bỏ thuốc ngủ vào cốc trà mà Audrey uống. Sau khi hạ gục lính canh, Dale trực tiếp mang Audrey rời đi. Christine cũng đã thao túng tâm lý Joe thành công. Joe quyết định đẩy nhanh quá trình nghiên cứu thiết bị giúp mái vòm sập xuống. Cùng lúc đó James cũng đã hết sốt, dường như James đã tìm lại được chính mình. Thấy James như vậy, Big Jim rất mừng. Thế nhưng tôi lại có cảm giác James chỉ đang giả vờ để đánh lừa Big Jim mà thôi. Joe cũng đã bắt tay vào việc nghiên cứu cách tách khối thạch anh tím ra làm 7 viên nhỏ. Sam cũng bắt đầu lo lắng vì suốt cả ngày hôm nay không thấy James đâu.
Lúc này Sam cũng đã hay tin James không tìm thấy thi thể của Julia sau khi lục tung căn nhà gỗ nhỏ. Nghe vậy Sam lập tức báo tin cho Christine. Sau khi đưa Audrey tới nơi an toàn, Dale đã dùng bộ đàm để liên lạc với Julia. Julia đang định nói cho Dale biết căn cứ bí mật thì đã bị Big Jim ngăn lại. Big Jim lo lắng Dale sẽ phản bội bọn họ giống như Sam. Không còn cách nào khác, Julia đành kêu Dale đưa Audrey tới khách sạn trống trước khi Audrey vượt cạn. Sau khi biết tin Audrey cùng đứa trẻ đã biến mất, Christine hoảng loạn gào thét ầm lên. Thậm chí Christine còn phát lệnh cho tất cả mọi người tản ra tìm Audrey. Khi Julia và Dale gặp nhau ở khách sạn cũng là lúc Audrey sắp sinh đứa trẻ ra đời. Julia không muốn đứa trẻ ra đời vì mái vòm sẽ không bao giờ dừng lại cho tới khi có nữ hoàng mới. Thế nhưng nói gì đi nữa thì Dale cũng là bố của đứa trẻ, anh không thể nào từ bỏ nó. Big Jim rất mừng vì James đã tìm lại được chính mình. Mặc dù James đã hồi phục và có nhiều dấu hiệu tốt nhưng Maen vẫn cần theo dõi James thêm một thời gian nữa. Dưới sự thúc ép của Julia và Dale, cuối cùng Audrey cũng vượt cạn thành công. Tôi thật sự ngưỡng mộ trí tưởng tượng của biên kịch bộ phim này. Đây là lần đầu tiên trong đời tôi thấy một người chỉ mang nặng đẻ đau trong vòng 3 ngày. Joe cũng đã thành công chia khối thạch anh tím thành 7 viên nhỏ. Điều này đồng nghĩa với việc mái vòm sẽ sớm bị hạ xuống. Big Jim không thể tiếp tục đứng nhìn con trai mình bị trói như một con thú nên đã dùng dao cắt đứt dây trói của James. Sau khi được cởi trói, James mới bắt đầu lộ ra bản chất thật của mình. Lúc này Big Jim có hối hận thì cũng đã quá muộn rồi. Chỉ thấy James nhẹ nhàng tiễn một anh lính đánh thuê về nơi chín suối rồi co giò bỏ chạy. Audrey cũng đã thành công cướp đứa trẻ khỏi tay Dale với lý do cho con bú. Trên thực tế Audrey không hề cho con bú mà đang truyền năng lượng cho đứa trẻ. Thậm chí Audrey chỉ dùng một cú đấm đã khiến Dale bay xa vài mét. Toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill đã đuổi tới khách sạn. Dale và Julia chỉ có thể co giò bỏ chạy nếu không muốn bị bắt. Thuốc giải không thành công, nhóm người Big Jim cũng không còn quá nhiều thời gian. Maen cho rằng giải pháp duy nhất lúc này chính là giết hết thảy những người bị nhiễm bệnh. Christine cũng đã dẫn theo người dân tới khách sạn nơi Audrey vừa hạ sinh nữ hoàng. Christine rất mừng khi nhìn thấy đứa trẻ an toàn. Thế nhưng Audrey dường như đã tìm lại được chính mình. Điều này đồng nghĩa với việc Audrey đã không còn là một phần của mối quan hệ nữa. Thấy vậy, Christine lập tức dắt cô đi chầu Diêm Vương. Trong lúc Julia và Dale chạy trốn sự truy đuổi của người dân, hai người cũng đi qua James đang núp lùm ở một bụi cây. Dale đang mắc kẹt trong vòng lặp vô tận, có nên cứu đứa trẻ hay không? Julia cho rằng không cần thiết vì mái vòm và toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill sẽ bảo vệ đứa bé. Phải biết đứa trẻ chính là nữ hoàng mới của mối quan hệ. Nó được thai nghén và sinh ra chỉ trong 3 ngày, bởi vậy nó không phải là một đứa trẻ bình thường. Việc James trốn thoát cũng đồng nghĩa với việc căn cứ bí mật đã bị lộ. Chính vì vậy cả nhóm lại phải di chuyển tới nhà máy xi măng. Lily thật sự muốn biết liệu bọn họ có tàn sát toàn bộ những người bị nhiễm bệnh như những gì Maen nói hay không. Nghe vậy Big Jim lập tức kéo Lily sang một góc khuyên cô không được ăn nói xà lơ. Lily tin rằng Big Jim không muốn làm chuyện này và Maen cũng thế. Maen chỉ đang tuyệt vọng vì thuốc chữa thất bại mà thôi. Mặc dù quyền quyết định nằm trong tay Maen, thế nhưng Lily vẫn mong Big Jim có thể khuyên ngăn ông chú da đen của mình. Big Jim đồng ý giúp Lily nếu cô chịu xóa sạch bằng chứng giết người của ông. Những đoạn video đó có thể ngáng đường Big Jim khi mái vòm hạ xuống. Sau khi nhận được lời nhắn của Nori, Julia và Dale lập tức lái xe tới tầng hầm của nhà máy xi măng. Lúc này hai người mới biết tin thuốc giải không những không có tác dụng mà còn khiến James trở nên hung bạo hơn. Nghe tin nữ hoàng mới đã chào đời, nhà nghiên cứu thuốc liền hỏi đứa trẻ có dây rốn không. Các tế bào cuống rốn chứa dạng thuần thiết nhất của virus có thể giúp họ trong quá trình điều chế thuốc. Vậy còn chần chừ gì nữa mà không bắt tay vào hành động ngay thôi. Một bên chịu trách nhiệm tìm cuống rốn của nữ hoàng mới, bên còn lại sẽ dùng máy bay do thám để tìm tung tích của Christine. Bên này Christine đang cố gắng rút cạn phần năng lượng còn lại của mái vòm vào đứa trẻ. Điều này sẽ đẩy nhanh quá trình vôi hóa, thế nhưng Christine không còn sự lựa chọn nào khác. Maen cho rằng phải mất một vài tháng để nghiên cứu thuốc giải. Tới lúc thuốc giải được điều chế thì cũng đã quá muộn rồi. Chính vì vậy Maen đã nghĩ tới việc đầu độc vào thức ăn của đối thủ. Thế nhưng mái vòm đang bị vôi hóa và họ cần phá vỡ mái vòm nếu không muốn chết ngạt. Nghe Big Jim nói vậy, Maen đành phải đổ bỏ số thuốc độc vào thùng rác. Cả hai không hề hay biết rằng toàn bộ cuộc trò chuyện của hai người đã bị nhà nghiên cứu thuốc nghe lén. James sau khi tẩu thoát đã chạy về tòa thị chính. Thấy Sam và Christine thân thiết hơn xưa, James liền có chút ghen tị. Lúc này vết thương trên bụng của Christine cũng ngày càng nghiêm trọng. Bên ngoài rất nhiều người già cảm thấy khó thở vì thiếu oxy. Chính vì vậy Christine muốn Joe đẩy nhanh tiến độ hơn nữa. Bọn họ chỉ còn 24 giờ trước khi mái vòm hóa đá phủ kín toàn bộ thị trấn. Nhưng những khối năng lượng này chỉ có tác dụng khi Joe tìm ra một vật có thể thay thế quả trứng, một thứ đủ mạnh để khuếch đại âm thanh giúp mái vòm nhận được năng lượng. Khi nhìn ra ngoài cửa sổ, Joe bỗng nảy ra một ý tưởng. Dale và Julia chịu trách nhiệm đi tìm dây rốn, vì vậy hai người buộc phải quay về khách sạn. Tại đây cả hai phát hiện Audrey đã đi chầu Diêm Vương. Không cần đoán cũng biết chính Christine là người đã làm ra chuyện này. Bên này Lily cùng Hunter và Nori đang sử dụng vệ tinh để quan sát toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill. Hunter bỗng phát hiện mái vòm đã bị vôi hóa nhanh hơn tưởng tượng. Vì lý do này Nori quyết định ra ngoài điều tra chuyện gì đã xảy ra. Christine cũng đã tới chỗ của Sam và James. Christine quyết định đưa toàn bộ người già yếu ra hồ làm việc cần làm để cắt giảm nguồn oxy có hạn. Bọn họ cần đảm bảo những người trẻ khỏe sống sót để đảm bảo việc sinh sản bên ngoài mái vòm. Trước khi vòng đời kết thúc, Christine đã giao nhiệm vụ cuối cùng cho Sam và James. Ai hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ sẽ được nữ hoàng mới chọn làm hầu cận. Nori cũng đã lẻn vào phòng nghiên cứu của Joe và hay tin Joe đã tìm ra cách
Joe quyết định sử dụng thiết bị truyền tin của đài phát thanh để khuếch đại âm thanh cho thiết bị. Như vậy phần mái vòm sẽ nhận được năng lượng và không một ai phải hy sinh. Bên này Christine đang sử dụng máy ghi âm lại những việc nữ hoàng mới cần làm sau khi mái vòm bị hạ xuống. Sau khi Big Jim thành công thuyết phục Maen thì Lily cũng giữ đúng lời hứa xóa sạch bằng chứng phạm tội của ông. Lúc này Nori bỗng chạy về thông báo tin mái vòm sẽ vôi hóa hoàn toàn trong vòng 24 giờ. Bọn họ cần giữ bình tĩnh để giảm thiểu việc tiêu thụ oxy cho tới khi Joe hoàn thành thiết bị. Lily đột nhiên phát hiện Christine dẫn theo một đám người tới nhà máy giấy. Nori lập tức báo tin cho Julia và Dale, hai người cần tới nhà máy kiểm tra tình hình, còn chuyện dây rốn cứ để Big Jim lo. Dưới sự hướng dẫn của James và Sam, toàn bộ người già trong thị trấn đi theo hàng gieo mình xuống dòng nước lạnh. Khi Big Jim tới lấy dây rốn từ chỗ Julia và Dale, ông cũng thông báo cho hai người chuyện mái vòm sẽ vôi hóa trong vòng 24 giờ. Nếu Joe không hoàn thành thiết bị sớm thì nước mắt tuôn rơi, trò chơi kết thúc. Dale và Julia vừa quay người rời đi, Big Jim đã thẳng tay vứt bỏ đoạn dây rốn họ vất vả lắm mới có được. Big Jim làm vậy vì ông biết rằng không một loại thuốc nào có thể cứu những người đã nhiễm bệnh. Nếu thuốc được nghiên cứu thành công thì họ cũng cần có mẫu thử nghiệm. Big Jim cho rằng việc này quá cồng kềnh không cần thiết. Lúc này tại nhà máy giấy, Christine bắt đầu truyền toàn bộ năng lượng của mình cho nữ hoàng mới đang nằm trong kén. Có chết, Christine cũng không ngờ rằng Dale và Julia đã hạ gục toàn bộ lính canh ở bên ngoài. Cuộc tấn công bất ngờ khiến quá trình truyền năng lượng bị gián đoạn. Cũng chính vì vậy mà cái kén đã nổ tung. Từ trong cái kén một bóng người chạy ra ngoài với tốc độ còn nhanh hơn The Flash. Thấy vậy Dale lập tức cầm súng đuổi theo. Vết thương trên bụng của Christine cũng đã lành lặn một cách khó tin. Đồng thời Christine cũng đã tìm lại được chính bản thân mình. Dale biết sức mình có hạn, không thể đuổi theo đứa trẻ vừa phá kén, vì vậy đã quay lại đối phó với Christine. Thế nhưng Dale không ngờ con gái anh chính là người vừa mới phá kén chạy ra ngoài. Tất nhiên điều đáng ngạc nhiên hơn còn chờ chúng ta ở phía sau. Bên này nữ khoa học đang tra hỏi Maen về những bí mật ông đang nắm giữ. Phụ nữ biết nhiều quá cũng không tốt, vì vậy Maen đã tiễn cô nàng về nơi Tây Phương Cực Lạc. Người duy nhất có thể nghiên cứu thuốc giải cũng đã ngỏm củ tỏi. Khi Maen đang thu dọn bãi chiến trường thì vô tình bị Lily bắt gặp. Điều Maen muốn làm không phải sát hại cả thị trấn. Mục tiêu duy nhất của ông chỉ là Joe mà thôi. Chỉ cần Joe đi chầu Diêm Vương thì mái vòm sẽ không bị hạ xuống. Khi đó thế giới sẽ được an toàn. Tất cả chuyện này đều là nghiệp chướng cho Maen gây ra, vì vậy ông cần sửa chữa lỗi lầm của mình. Bên này Christine đột nhiên nhớ ra chuyện cô đã yêu cầu Sam và James xử lý toàn bộ người già trong thị trấn. Thế nhưng đã quá muộn, hai ông lão cuối cùng của thị trấn cũng đã gieo mình xuống dòng nước lạnh. James độc ác còn dẫn những mầm non tương lai của đất nước tới bên hồ. Hunter cũng đã tìm thấy Lily bị trói chặt bên máy trộn bột. Sau khi được cởi trói, Lily liền nói cho Nori và Hunter nghe kế hoạch điên rồ của Maen. Cùng lúc đó Big Jim đang nhét một đống tiền ông đã giấu vào một cái bị. Suy cho cùng sau khi mái vòm đổ xuống, Big Jim cũng cần số tiền này để bắt đầu một cuộc sống mới. Đúng lúc này Lily gọi điện cho Big Jim báo tin Maen chuẩn bị thủ tiêu Joe. Nếu Big Jim muốn mái vòm được hạ xuống thì ông cần ngăn Maen lại trước khi quá muộn. Sau khi tới đài phát thanh, Joe bất ngờ phát hiện thiết bị truyền tin. Khi Dale đưa Christine và Julia tới hồ, đập vào mắt họ là cảnh tượng James đang thao túng tâm lý một đám trẻ con London. Thấy Dale định dùng vũ lực để giải quyết Christine, lập tức ngăn anh lại. Suy cho cùng chỉ có Dale và Julia biết chuyện Christine đã tìm lại được chính mình. Christine sẽ đích thân giải quyết hậu quả do bà gây ra. Không còn cách nào khác, Dale và Julia chỉ có thể nghe theo. Đúng lúc này một đứa trẻ vô thức đi xuống dòng nước lạnh. Thấy vậy Christine lập tức chạy xuống ngăn cản đứa trẻ. Cũng chính vì chuyện này mà James đã nhận ra Christine không còn là nữ hoàng của bọn họ. Khi James chuẩn bị ra tay tiễn Christine đi chầu Diêm Vương thì Dale đã kịp thời xuất hiện. Thế nhưng James đã không còn là người bình thường, nếu so về thể lực thì Dale không đủ tuổi để đấu với James. Cuối cùng James đã gục ngã trước cây xà beng trên tay Julia. Sau khi tìm thấy thiết bị truyền tin, Joe dự định mang nó về tòa thị chính. Không ngờ người của công ty năng lượng tới thì thấy mình đang gặp nguy hiểm. Nhưng Joe còn chưa kịp rời đi thì người của công ty năng lượng đã đuổi tới. Cũng may mà Nori đã kịp thời xuất hiện xử lý tên lính đánh thuê thành công, giải cứu Joe bé nhỏ. Còn chưa kịp ăn mừng thì hai đứa trẻ đã bị Maen chặn đầu. Ai mà có dè, Big Jim từ đâu xuất hiện bắn thẳng bụng Maen. Big Jim quả thật là một người đàn ông tàn nhẫn nhất mà tôi từng biết. Christine cũng đã được Dale và Julia đưa về căn cứ bí mật. Christine còn chưa kịp nghỉ ngơi thì một bóng đen bỗng chạy vụt qua chỗ cô nằm. Người xuất hiện không ai khác chính là con gái của Dale và Audrey. Nói cách khác, cô chính là nữ hoàng mới của mối quan hệ. Cô nàng không chút khách khí kéo Christine tới mái vòm, hút cạn nguồn năng lượng còn lại rồi để Christine biến mất mãi mãi vào hư vô. Nữ hoàng mới tuyên bố với tất cả mọi người vương triều Christine đã kết thúc và sự tự do của bọn họ đang chờ đợi bên ngoài mái vòm. Cô ở đây để lãnh đạo mọi người vượt ra ngoài mái vòm để ngăn không cho giống loài của bọn họ tuyệt chủng. Thế nhưng trước hết họ cần ngăn chặn mối đe dọa nguy hiểm ở ngay bên cạnh bọn họ. Sau khi được Big Jim cứu một mạng, Joe tiếp tục hoàn thành bản thiết kế vĩ đại của mình. Nori bồn chồn lo lắng bọn họ sẽ phải sống như thế nào sau khi bước ra ngoài mái vòm. Thế nhưng không để cô bé lo lắng quá lâu, toàn bộ người dân thị trấn Chester S. Mill đã bao vây nơi này. Lúc này bậc thầy đào bới Dale đang cùng Julia chôn cất thi thể của nữ nghiên cứu viên. Không hiểu sao đang trong tình thế ngàn cân treo sợi lông chân như vậy mà hai người vẫn có thời gian làm việc này. Đúng lúc này nữ hoàng mới cùng Sam và đồng bọn cũng đã bao vây hai người. Đương nhiên hai người không thể tránh khỏi cái kết bị bắt giam. James bị đánh ngất bên hồ cũng đã tỉnh lại từ trong cơn mê. Trên thực tế người ngoài hành tinh không còn quá nhiều thời gian và con người cũng vậy. Nhưng những cá thể con người ít ỏi còn sống sót tại thị trấn Chester S. Mill lại đang bị giam cầm.
Big Jim cho rằng Dawn, nữ hoàng mới của mối quan hệ, chỉ đang giữ mạng họ để uy hiếp Joe làm những gì cô ta muốn. Joe cũng yêu cầu Dawn phải thả đồng bọn của anh ra nếu Dawn không muốn vương triều của mình kết thúc ngắn ngủi. Vì vậy Dawn chỉ có thể đồng ý thả mọi người trừ Big Jim và Julia. Suy cho cùng hai người cũng là con người thuần chủng nên không đáng để tin tưởng. Bên dưới nhà giam, Dale và Julia đang ủ mưu tính kế cách ngăn chặn Dawn trước khi mái vòm hạ xuống. Julia cho rằng cách tốt nhất là tiễn Dawn đi gặp tổ tiên trước khi cô có cơ hội trốn thoát. Nghe xong Dale kịch liệt phản đối. Dale khẳng định Dawn chắc chắn có một phần nào đó giống anh và bọn họ vẫn có thể dùng lý lẽ để thương lượng với Dawn. Tỉnh táo lên người anh em ơi, đâu ai mù quáng mãi như thế được. Big Jim đứng một chỗ không có việc gì làm bèn trêu chó nhầm trêu anh lính gác cửa. Đúng lúc này Dawn cùng Joe đột nhiên xuất hiện. Dawn làm đúng lời hứa thả đồng bọn của Joe ngoại trừ Julia và Big Jim. Big Jim biết bản thân sẽ không bao giờ được sống yên ổn, thế nhưng ông cần chú chó già của mình. Cho tới khi bị lôi đi, Dale vẫn khẳng định bản thân có thể dùng lý lẽ để thuyết phục Dawn. Nếu Dale không thể khiến Dawn hồi tâm chuyển ý thì anh sẽ tự tay tiễn con gái mình đi chầu Diêm Vương. Khi James quay lại tòa thị chính, mọi thứ đã thay đổi nhanh đến chóng mặt. Lúc này mối quan hệ đã không còn là vương triều của Christine nữa rồi. Suy cho cùng Christine cũng chỉ là tấm thảm lót đường cho Dawn mà thôi. Dawn đang trong văn phòng làm việc nghe đoạn ghi âm Christine để biết chuyện gì đã xảy ra và cô sẽ phải đối mặt với những thử thách nào khi mái vòm hạ xuống. Ngày hôm nay Sam báo cho Dawn biết tin Chester Esmill đang bị bao vây bởi quân đội. Khi mái vòm hạ xuống là Dawn sẽ bị bắt để làm thí nghiệm giống như Christine. Sam đề nghị khi mái vòm hạ xuống hai người sẽ trốn ra ngoài bằng đường hầm dưới nhà máy xi măng. Thế nhưng toàn bộ cuộc trò chuyện của hai người đã bị James đứng bên ngoài nghe lén được. Cuối cùng người canh gác cũng mang chú chó già tới cho Big Jim. Không ngờ chìa khóa phòng giam lại được treo trên vòng cổ của chú chó. Không ai tắm 2 lần trên một dòng sông, thế nhưng Big Jim dùng mãi một trò con bò vẫn có hiệu quả. Sau đó Julia hợp tác cùng Big Jim diễn một vở kịch dụ tên lính canh đi chỗ khác. Big Jim dùng chìa khóa nhẹ nhàng mở cánh cửa phòng giam giúp hai người thành công trốn thoát. Bên này Joe cùng đồng bọn đang sử dụng pin năng lượng mặt trời để sạc điện cho máy thu tín hiệu. Máy thu tín hiệu tự chế rất dễ nóng, vì vậy bọn họ cần làm đủ mọi cách để giữ cho nó mát nếu không muốn cái máy phát nổ. Hóa ra bọn họ được thả ra là để lao động khổ sai cho Dawn. Dale cùng mọi người vận chuyển thạch anh tím đến toát cả mồ hôi mẹ mồ hôi con. Mặc dù bọn họ đều đã kiệt sức, thế nhưng Dawn không cho phép họ nghỉ ngơi. Đến Dale cũng phải cảm thán Dawn không phải nhà lãnh đạo mà là một kẻ sát nhân. Suy cho cùng cũng là cha nào con nấy mà thôi. Dưới đường hầm của nhà máy xi măng, Sam và James đang đấu đá lẫn nhau chỉ vì tranh giành cái chức cận thần của nữ hoàng. Trong cơn tức giận, James đã dùng cây gậy sắt tiễn chú mình đi chầu trời. Sau khi trốn thoát khỏi tay mắt của kẻ địch, Big Jim đã dẫn Julia tới hầm trú ẩn lấy vũ khí. Thế nhưng hai người còn chưa kịp thở thì tay lính canh gác đã đuổi tới nơi. Big Jim bình tĩnh thao túng tâm lý kẻ địch, sau đó nhân lúc anh ta phân tâm, Big Jim đã lao vào đánh cho anh ta ngừng thở thì thôi. Lúc này Joe cũng đang gấp rút hoàn thành những bước cuối cùng để hạ mái vòm xuống. Mọi thứ đã chuẩn bị đâu vào đó cho nên Dawn cũng buông tay để Dale đi. Đây coi như là một món quà cuối cùng của con gái dành cho bố mình. Dawn yên tâm rằng Sam sẽ xử lý mọi việc liên quan đến phía quân đội ổn thỏa mà không hề hay biết Sam đã đi chầu Diêm Vương từ bao giờ. James cũng đã báo cho Dawn biết tin anh đã tiễn Sam đi chầu Diêm Vương, nhưng đẹp trai thì không bao giờ sai. Sau đó Dawn bắt đầu huýt sáo, những viên thạch anh tím cũng theo đó mà sáng lên. Trong góc khuất, Big Jim đang dùng súng nhắm thẳng đầu Dawn. Bọn họ không có nhiều thời gian, vì vậy Julia đã hối thúc Big Jim bóp cò trước khi quá muộn. Đáng tiếc là James đã nghe thấy tiếng kêu của chú chó già. Thấy vậy James lẳng lặng bỏ đi về phía tiếng chó sủa. Bản nhạc của mối quan hệ có 8 nốt, thế nhưng lại chỉ có 7 miếng thạch anh. Nốt nhạc còn lại chính là Nori, người đã được mái vòm chọn từ trước. Một khi Nori hoàn thành nhiệm vụ của mình, cô bé lại điên điên khùng khùng như những người ở đây. Lúc này Hunter bỗng thông báo thiết bị truyền tin sắp phát nổ. Không còn nhiều thời gian, Joe lập tức chạy vào vòng liên kết trở thành nốt nhạc cuối cùng. Những viên thạch anh tím bỗng phát ra thứ ánh sáng rực rỡ hơn bao giờ hết. Tôi không hiểu Big Jim còn đang chờ đợi điều gì mà không cho Dawn ăn một viên kẹo đồng. Khi James chạy tới chỗ Big Jim cũng là lúc mái vòm biến mất. Dưới tần số sóng mạnh mẽ của mái vòm, tất cả mọi người đều ngất lịm đi. Ngay khi tỉnh lại, Big Jim lập tức cầm súng lên định tiễn Dawn về nơi chín suối, thế nhưng James đã ngăn ông lại. Dawn nghe thấy tiếng động lạ lập tức co giò bỏ chạy. Những người khác bao gồm cả Nori đều đã bị phía quân đội tóm gọn. Trong khi đó bố con nhà Big Jim vẫn đang đánh nhau thừa sống thiếu chết. Big Jim đẻ được thằng con trai đúng mắt lòng mát dạ luôn. Cuối cùng Big Jim không còn cách nào khác ngoài việc tự tay kết liễu cuộc đời của cậu ấm nhà mình. Dawn cũng đã chạy tới đường hầm của nhà máy xi măng. Khi cô chuẩn bị bước qua vết nứt, Dale bỗng xuất hiện thù lù một đống. Dale quyết định sẽ tiễn con gái mình về nơi chín suối để cứu nhân loại khỏi con quái thai này. Julia gào khóc đau khổ nhìn Dale cùng cô con gái rơi xuống vực sâu, thế nhưng chỉ một giây sau đã thấy Dale bò lên. Phải công nhận Dale thông minh số 2 thì không ai dám chủ nhật. Dale và Julia vừa đi ra khỏi nhà máy xi măng, quân đội đã bao vây hai người. Người có số phận thảm thương nhất có lẽ là Big Jim. Sau khi tự tay tiễn cậu con trai báo về nơi chín suối, nước mắt người đàn ông đã rơi. Sau đó phía quân đội đã thẩm vấn những người còn tỉnh táo để biết toàn bộ những chuyện đã xảy ra bên trong mái vòm. Nếu muốn tự do, bọn họ cần phải ký vào bản cam kết không được tiết lộ chuyện người ngoài hành tinh xuất hiện chiếm đoạt cơ thể con người. Đồng thời họ phải thừa nhận việc mái vòm xuất hiện là một thí nghiệm thất bại của công ty năng lượng. Nghiên cứu khoa học của công ty năng lượng không những không có hiệu quả mà còn mang lại tai ương đến cho con người. Bi kịch thay, khi mái vòm được hạ xuống thì đại đa số người dân thị trấn Chester Esmill đã không còn tỉnh táo. Phía quân đội đã thay đổi hoàn toàn câu chuyện thị trấn Chester Esmill gặp phải vì lợi ích của quốc gia.
Những người mất đi nhận thức sẽ được giam giữ an toàn cho tới khi chính phủ điều chế được thuốc giải. Nhân cơ hội Big Jim cũng tranh thủ đưa ra thỏa thuận để nhận được đền bù xứng đáng. Một năm sau khi mái vòm được hạ xuống, Hunter và Lily cũng chính thức trở thành một cặp trời sinh. Không những vậy, Hunter còn được làm việc cho cơ quan an ninh quốc gia Mỹ. Nori cũng đã nhập ngũ, Julia và Dale cũng đang tận hưởng quãng thời gian ngọt ngào bên nhau. Khi Dale đang cầu hôn Julia thì một vài chiếc xe hơi kỳ lạ bỗng bao quanh bọn họ. Hai người còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra thì Big Jim cùng chú chó già đã bước xuống xe. Big Jim đưa mọi người tới văn phòng của mình để thông báo chuyện Don vẫn còn sống nhăn răng. Nori đồng ý tham gia vào quân đội cũng chỉ vì mong muốn giải cứu Joe đang bị giam giữ trong phòng cách ly. Thế nhưng hiện tại Joe có còn tỉnh táo hay không thì không một ai có thể khẳng định. Chỉ biết Nori nhất định sẽ không bao giờ bỏ rơi Joe một mình. Lúc này Don cũng đang ủ mưu tính kế chờ thời cơ chín muồi để phát triển giống loài của mình. Chỉ thấy một quả trứng bí ẩn lại xuất hiện. Có lẽ Don và vương triều của mình đang bắt đầu cho một mối quan hệ mới. Bộ phim tới đây là kết thúc. Cảm ơn cả nhà yêu đã đón xem. Mọi người yêu thích bộ phim nào khác thì hãy để lại tên ở dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.